Lăng Vãn, một kẻ làm công ăn lương cày cuốc, đã trước ngay tại bàn làm việc. Trước mặt cô là chiếc lò sưởi bốc hỏa hầm hập. Trước mắt là thông báo đếm ngược bắt đầu xuyên về thập niên 60. Trở thành một nhân viên bưu tá xuyên không gian, cô dứt khoát chọn xuyên không để được hồi sinh tại chỗ. Nhân lúc cái xác vừa sống dậy còn đang nóng, cô vẫn nộ kiện lão xét gian ác và nhận bồi thường 5 triệu, mang theo lượng vật tư khổng lồ xuyên không về thập niên 60. Trở thành một thành viên trong gia đình phá hôi cực phẩm, người mẹ ruột đanh đá, người cha dượng lụy tình, đứa em trai hống hách, những anh chị dâu cực phẩm. Còn có cô em kế Bạch Liên Hoa, người phụ nữ tốt hy sinh cả đời, người phụ nữ xấu tận hưởng cả đời. Lăng Vãn sắn tay áo lên quyết tâm vừa tranh vừa đoạt, không tranh đàn ông mà tranh lấy khẩu khí này. Họ Trương kia, hôm nay bà đây để lại lời này ở đây. Hôn sự của Quách Húc Dương nhất định phải là của Vãn Vãn nhà tôi. Nếu không bà đây sẽ ly hôn với ông. Bà đây đã nuôi Trương Cần suốt 7-8 năm trời. Ăn của bà, mặc của bà. Bây giờ bà đây chỉ muốn nói nhường đối tượng cho Vãn Vãn. Mà các người đã không hài lòng rồi sao? Đúng là một lũ sói mắt trắng vô ơn. Bây giờ Vãn Vãn nhà tôi không sao thì còn dễ nói. Nếu Vãn Vãn nhà tôi mà có mệnh hệ gì, cẩn thận bà đây cho một gói thuốc chuột vào đấy. Cả nhà các người đừng hòng mà sống yên ổn. Tiếng ồn ào ngoài cửa và ký ức của nguyên chủ cũng điên cuồng tràn vào bộ não đang đau như sắp nổ tung của cô. Cô xuyên thư rồi, lại còn là một nữ phụ độc ác có kết cục thê thảm. Cái hệ thống khốn khiếp không nói sớm. Mặc dù bản thân cô thực ra cũng khá phù hợp với thiết lập nhân vật nữ phụ độc ác, nhưng cô không muốn chất thảm hại và mất mặt như thế đâu. Nghe động tĩnh thì hiện tại chính là lúc nguyên chủ đang làm mình làm mẩy đòi đâm đầu vào tường để tranh đoạt đối tượng của chị kế Trương Cần. Đây là thời điểm mấu chốt của nam chính Quách Húc Dương. Lúc này đang có đợt vận động hai cô con gái nhà họ Trương xuống nông thôn. Nam chính Quách Húc Dương vốn muốn cưới Trương Cần, đưa cô ấy đi theo quân để tránh tai họa. Nguyên chủ lại vì ghét bộ dạng Bạch Liên Hoa của Trương Cần mà khăng khăng muốn phá đám. Kiếp trước nhà họ Trương vì thế mà tan cửa nát nhà. Trương Cần sau khi xuống nông thôn đã bị nhục mạ rồi chết thảm. Hai mẹ con nguyên chủ hạ thuốc để ép hôn, ngược lại khiến Quách Húc Dương trong quá trình chạy trốn bị nữ chính Từ Huệ hốt được món hời. Mọi người nhà họ Trương vì những hành xáo xấu xa của bản thân mà bị Quách Húc Dương mượn lực báo thù, cả nhà đều nhận cái kết thê thảm. Đúng là kiểu mở đầu cấp độ địa ngục mà. Anh ấy thật sự quá khổ rồi trời ạ. Mình cũng phải chót sao? Lăng Vãn bước ra khỏi phòng, liền thấy Trương Hồng Cường mới 7-8 tuổi đang kéo vạt áo Hoàng Quế Hương hỏi: ai bảo con họ Trương? Muốn giặt thì giặt cùng nhau. Bị mẹ ruột kéo ra cậu nhóc cũng không giận, chỉ là vô tư hừ một tiếng. Quay đầu lại thì nhìn thấy Lăng Vãn. Chị tỉnh rồi. Chị có đói không? Mẹ đang hấp trứng cho chị đấy. Để em bưng qua cho chị nhé. Ôi trời ơi, tổ tông của tôi ơi. Bác sĩ nói con bị chấn động não nên phải nằm giường tĩnh dưỡng. Mau về phòng nằm đi. Ra ngoài làm gì? Hừ, đứng ngay ra đó làm gì? Con không mau đi bưng trứng hấp cho chị con đi. Đến được ạ. Vãn Vãn à, con đừng có ngốc nghếch nữa. Chị con biết lỗi rồi. Nó đã đồng ý nhường đối tượng cho con rồi. Mê mơn, con mau xin lỗi Vãn Vãn đi. Chẳng qua chỉ là một người đàn ông thôi, mất rồi thì tìm người khác là được. Lẽ nào con thật sự muốn quấy cho cái nhà này tan nát thì mới vui lòng sao? Sao tôi lại đẻ ra cái đồ ăn cháo đá bát như cô cơ chứ? Nói xong, Trương Học Minh còn nhìn Hoàng Quế Hương một cái đầy lấy lòng. Ông ta thật sự rất quý mến Hoàng Quế Hương. Hồi bố của Lăng Vãn còn chưa mất, ông ta đã thầm thương trộm nhớ bà ấy, cứ ngỡ là tình cảm đơn phương của mình cuối cùng sẽ cùng thi thể mình chôn vùi dưới đất. Không ngờ chồng bà ấy lại chót để có thể cưới được Hoàng Quế Hương. Trương Học Minh không ngại làm kẻ lụy tình không giới hạn, từ trước khi cưới cho đến sau khi cưới. Chị xin lỗi, chị sẽ đi xuống nông thôn. Chị nhường Húc Dương cho em. Ha ha ha, không cần chị nhường đâu. Tôi đổi ý rồi. Cái tảng băng trôi Quách Húc Dương đó chỉ có cô mới coi là báu vật thôi. Tôi không hiếm lạ gì nữa. Gả cho anh ta còn phải đi theo quân đội, cái nơi khỉ ho có gáy đó. Ai thích đi thì đi, dù sao tôi cũng không đi. Sống như vậy là quá đủ rồi. Muốn ly hôn cũng chẳng dễ dàng gì. Trong phòng không có ai tin lời của Lăng Vãn. Chuyện lật lọng cháo chở Lăng Vãn làm nhiều rồi. Con đứng ngay ra đó làm gì? Phòng ốc bừa bộn thế này mà cũng không biết dọn dẹp. Đợi bà già này ra tay à? Khóc khóc khóc, suốt ngày chỉ biết khóc khóc khóc. Phúc khí tốt đẹp đều bị cô khóc cho bay sạch rồi. Ồn ào quá, ông ấy vội vàng kéo Hoàng Quế Hương vào trong phòng. Chị, món trứng hấp này chị ăn đi. Chị ăn không trôi. Thằng bé vội vàng tọng vào miệng. Chỉ sợ Lăng Vãn sẽ đổi ý trong cái việc lật lọng này. Chị ấy đúng là chuyên gia rồi, hi hi hi. Quế Hương, không sao đâu, tôi đi làm đây. Nghỉ phép lâu quá là bị trừ lương đấy. Mẹ, con không cần đối tượng của Trương Cần đâu. Lần này tuyệt đối không đổi ý. Những lời con nói với Trương Cần đều là thật.
Con không muốn đi theo quân đội. Theo quân rồi sẽ không được gặp mẹ nữa. Không biết vì sao, kể từ khoảnh khắc nhìn thấy Hoàng Quế Hương, cô không hề thấy chút cảm giác xa lạ nào. Ngược lại còn có một sự xúc động như người thân lâu ngày gặp lại. Giống như Hoàng Quế Hương vốn dĩ là mẹ ruột của cô vậy. Sống cô độc gần 30 năm, bỗng nhiên lại có mẹ. Lăng Vãn muốn khóc. Dù cho người mẹ này là nhân vật pháo hôi ác độc trong sách, thì đã làm sao chứ? Con đi theo quân thì mẹ làm hành lý của con. Con cứ mang mẹ theo là được mà. Vãn Vãn à, mẹ nói cho con nghe. Mẹ đã nhắm Quách Húc Dương từ lâu rồi. 12-14 tuổi đã là phó tiểu đoàn trưởng rồi. Tiền đồ sau này vô cùng rộng mở. Quách Húc Dương mới có 24 tuổi. Vẫn còn nhiều cơ hội tiến thân mà. Chưa kể gia cảnh của Quách Húc Dương lại rất tốt. Ba mẹ đều là cán bộ. Anh em thì công việc của ai cũng giỏi giang. Tiền cậu ta làm ra hiện giờ chỉ một mình cậu ta tiêu. Sau này con gả cho cậu ta. Của cậu ta cũng là của con. Con muốn tiêu thế nào thì tiêu. Điều kiện tốt thế này đúng là có đốt đuốc cũng tìm không ra. Con đừng có mà hồ đồ đấy. Nhưng anh ấy đâu có thích con. Cho dù Trương Cần có bằng lòng nhường anh ấy cho con, anh ấy không đồng ý thì chúng ta cũng chẳng có cách nào. Anh ấy là quân nhân mà, không phải chúng ta muốn ép là ép được đâu. Chuyện này con cứ yên tâm. Mẹ đã tính kỹ cả rồi. Lát nữa mẹ sẽ lấy danh nghĩa của con bé Trương Cần, gọi cậu ta đến nhà, rồi cho cậu ta uống chút trà có bỏ thuốc, chờ hai đứa gạo nấu thành cơm. Cậu ta mà muốn quỵt, bà già này sẽ kiện cậu ta tội cưỡng bức phụ nữ. Trừ phi cậu ta không cần tiền đồ, không cần mạng nữa. Nếu không thì phải ngoan ngoãn mà cưới con thôi. Mẹ nói cho con nghe này, phụ nữ yêu bằng não, đàn ông thì yêu bằng nửa thân dưới. Chỉ cần ở trên giường lăn lộn một trận rồi thì tình với trà cảm. Toàn là chuyện tào lao hết. Mẹ con năm đó cũng dùng cách này để hạ gục ba con đấy. Đây là ép mình phải đi theo cốt truyện chính rồi. Mẹ, con có mục tiêu tốt hơn rồi. Là một vị đoàn trưởng, để thuyết phục Hoàng Quế Hương. Lăng Vãn không còn cách nào khác, đành phải vắt óc suy nghĩ, tìm ra một người như thế từ trong cốt truyện. Tạm thời lừa mẹ ruột cho qua chuyện. Còn chưa đợi Lăng Vãn đem mình bánh vẽ này kể cho Hoàng Quế Hương nghe, đột nhiên có hai giọng nói vang lên, gói quà tân thủ đã được phát. Mời ký chủ kiểm tra. Mẹ, chị ơi, không xong rồi. Người của ủy ban phường đến rồi. Đến bắt chị đi xuống nông thôn đấy. Lăng Vãn sau khi đột chớp thì liên kết với hệ thống bưu cục không gian. Vừa mở mắt đã trở thành nữ phụ độc ác. Mẹ, chị ơi, người của ủy ban phường đến bắt chị đi xuống nông thôn kìa. Hồng Cường đấy à, bà đừng nghe nó là lối om sòm. Chúng tôi chỉ đến để thông báo một chút thôi. Về thời hạn đăng ký xuống nông thôn của hai cô con gái nhà bà, chỉ còn lại 1 tuần nữa thôi. Cái gì mà Hồng Cường chứ? Mẹ ơi, mẹ con không có tên à? Sao thế hả? Giá trị của mẹ con chỉ là sinh ra một Trương Hồng Cường thôi sao? Lời này vừa nói ra, sắc mặt của hai bà cô đều tái mét rồi kìa. Nhà họ Trương đúng là một lũ kỳ quặc. Lão Trương thì nhu nhược, Hoàng Quế Hương thì đanh đá chua ngoa, vô lý hết sức. Lăng Vãn thì vừa xấu vừa ác lại còn hay tranh giành. Mở miệng ra là muốn hại chúng tôi mất việc, bị đem ra đầu tố. Loại người này nên mau chóng xuống nông thôn đi. Đừng có ở lại khu phố này báo hại người ta nữa. Chẳng phải chỉ là gọi thuận miệng thôi sao? Mọi người xung quanh ai mà chẳng gọi như vậy. Người khác là quần chúng nhân dân. Giác ngộ không đủ thì tôi có thể hiểu được. Nhưng các bà là cán bộ ban quản lý khu phố đấy, là người phục vụ nhân dân. Các bà phục vụ nhân dân như thế này đấy à? Hư, đừng tưởng là tôi không thấy. Sự chán ghét hiện rõ mồn một trong mắt họ. Cái miệng chất tiệt này, còn cai lý với nó làm gì cho móc ra chứ? Đồng chí Hoàng Quế Hương, về chuyện xuống nông thôn, chúng tôi vẫn hy vọng bà có thể hưởng ứng chính sách của nhà nước. Sau 1 tuần nữa nếu họ vẫn chưa có việc làm, thì tên của họ sẽ bị trực tiếp báo cáo lên trên. Theo tôi thấy thì các người nên chủ động đi đăng ký sớm đi. Chủ động đăng ký, còn có thể nghĩ cách để được phân đến nơi nào gần một chút, tốt một chút. Nếu không thì trên đó sắp xếp thế nào? Các người muốn đổi cũng không đổi được đâu. Hoàng Quế Hương trong lòng chẳng thèm để tâm. Bất kể là Quách Húc Dương hay là vị đoàn trưởng mà con gái bà vừa nói, dù sao con gái bà cũng định sẵn là người nhà quân nhân rồi. Bà còn sợ cái quái gì nữa? Chuyện của người khác tôi không quản được. Nhưng con gái của Hoàng Quế Hương tôi tuyệt đối không có chuyện xuống nông thôn. Nó sắp sửa gả cho quân quan rồi, trở thành người nhà quân nhân vẻ vang. Chúng tôi đây là ủng hộ quân đội, cũng là hưởng ứng chính sách nhà nước. Không phải chứ, đồng chí Hoàng Quế Hương sao cái miệng lại chẳng biết giữ cái gì thế? Con bé là đang lừa bà ấy mà. Con bé lấy đâu ra một vị trung đoàn trưởng cơ chứ? Nghe vậy, sắc mặt của hai bà hàng xóm bỗng khựng lại. Họ miễn cưỡng khen Lăng Vãn vài câu rồi bỏ đi. Đợi đến khi mọi người đã tản ra hết, Hoàng Quế Hương kéo Lăng Vãn vào trong nhà. Con nói rõ cho mẹ nghe về chuyện vị trung đoàn trưởng đó đi.
Hai đứa quen nhau như thế nào? Con dẫn cậu ấy về đây cho mẹ xem mặt, xem điều kiện gia đình cậu ấy thế nào. Nếu gia đình có quá nhiều gánh nặng, một mình phải lo cho cả một gia đình lớn, thì dù cậu ta có là trung đoàn trưởng cũng không được. Nếu thực sự không ổn thì vẫn phải cân nhắc đến Quách Húc Dương thôi. Chuyện kết hôn phải khẩn trương lên thôi. Mấy người ở ủy ban khu phố cứ giục giã suốt như đòi mạng vậy. Giục dữ vậy sao? Sao họ không xuống dưới kia mà làm hắc bạch vô thường luôn đi? Hoàng Quế Hương lo lắng vô cùng. Bây giờ công việc ở thành phố không dễ tìm. Bà đã nhờ vả bao nhiêu mối quan hệ mà vẫn không mua được. Thậm chí vì quá nôn nóng mà bị lừa khi định mua việc làm cho Lăng Vãn. Hiện giờ chỉ còn con đường lấy chồng này thôi. Được rồi, hôm nay con nghỉ ngơi một ngày đã. Ngày mai con sẽ đi tìm anh ấy, rồi dẫn anh ấy về gặp mẹ. Lăng Vãn trả lời qua loa vài câu, nhưng Hoàng Quế Hương không chịu bỏ qua cho cô, cứ bám lấy hỏi cho bằng được về tình hình cụ thể của vị trung đoàn trưởng đó. Anh ấy tên là Hoắc Tiêu, gia đình ở trong đại viện quân đội. Cha là lãnh đạo lớn, mẹ là bác sĩ. Mấy anh em đều ở trong quân đội. Anh cả ở lục quân, anh hai ở hải quân, còn anh ấy ở không quân. Nam chính nguyên tác Quách Húc Dương có Bạch Nguyệt Quang, Trương Cần và nữ chính Từ Huệ cũng có Bạch Nguyệt Quang. Đó chính là Hoắc Tiêu. Bạch Nguyệt Quang này phần lớn thời gian đều ở trong quân đội, chẳng có chút liên quan gì tới họ cả. Dùng để đối phó với Hoàng Quế Hương là hợp nhất. Ngoài anh ấy ra, nhất thời cô cũng không nghĩ ra ai khác có điều kiện tốt hơn Quách Húc Dương. Huống hộ trong giới quân nhân, cô chỉ quen mỗi anh chàng không quân đi câu cá kia. Ha ha ha. Chúng con vừa gặp đã yêu. Anh ấy không phải con thì nhất quyết không cưới. Con không phải anh ấy thì không gả. Bây giờ anh ấy đang đi làm nhiệm vụ rồi. Chờ anh ấy quay lại, anh ấy sẽ đến tìm mẹ. Giờ mẹ có muốn gặp cũng không gặp được đâu. Cứ chờ đi nhé. Mà mẹ, đầu con hơi khó chịu, con muốn ngủ một lát, mẹ ra ngoài trước đi. Hoàng Quế Hương vừa nghe đến ra thế này, liền vui vẻ vừa ngân nga hát vừa đi ra ngoài. Lăng Vãn mới dám xem gói quà tân thủ hệ thống tặng. Nhấn mở gói qua, một bản kế hoạch tuyển dụng của hệ thống bưu cục tỉnh này bay vào tay cô. Thời gian hết hạn đăng ký là 5 giờ chiều ngày 28 tháng 8 năm 1968. Đậu xanh, chẳng phải là hôm nay sao? Mẹ, con có chút việc phải ra ngoài một chuyến. Cái con bé này, đầu óc vẫn còn đang choáng váng mà. Chạy nhanh thế không biết. Cô gái, cô tỷ Mai, có việc gì thế? Hi hi, chú ơi, đây là thuốc lá có đầu lọc nội bộ ạ. Sao gì con lại bảo với con là bưu cục các chú đang tuyển người nhỉ? Con đến để đăng ký ạ. Ông bảo vệ cầm đồ của cô nên cũng xui hớn hở dẫn cô đến phòng nhân sự. Dịch vụ hỗ trợ cực kỳ chu đáo. Cứ ngỡ là do lãnh đạo nào dặn dò dẫn đến. Dù sao thì tin tức tuyển dụng đều đã được giải quyết nội bộ rồi. Cô bé, ai bảo cháu đến đây vậy? Dì cháu bảo cứ để cháu dựa vào bản lĩnh mà thi. Phải công bằng công chính. Không cho cháu nhắc đến gì ấy. Chủ yếu là cháu cũng không thuộc hệ thống bưu cục mình. Thật sự không thể gây thêm rắc rối cho dì cháu được. Cũng chẳng phiền phức gì đâu. Dì cháu, em gái ruột của Hoàng Quế Hương đang nuôi lợn dưới quê kìa. Ồ, Lăng Vãn điền xong tờ đơn đăng ký, liền lấy kẹo sữa đại bạch thỏ chia cho mọi người. Mọi người lập tức trở nên xôn xao hẳn lên. Người ta phát kẹo mà chân mày chẳng thèm nhíu một cái. Đúng chuẩn dáng vẻ của người có tiền. Chị ơi, cái đó, khoa trưởng của chúng ta có ở đây không ạ? Chị Cao lập tức nhiệt tình dẫn cô đi tìm khoa trưởng phòng nhân sự. Đường khoa trưởng, đây là Tiểu Lăng mới đến đăng ký ạ. Đợi chị Cao đi ra ngoài, Lăng Vãn lấy một cây thuốc lá từ trong túi đeo quân dụng ra. Đường khoa trưởng, đây là quà gì cháu bảo mang đến cho chú ạ? Dì cháu nói khi nào có cơ hội sẽ mời chú và mấy vị cục trưởng, mời chủ nhiệm cùng đi dùng bữa một bữa ạ. Vì là chen ngang đột xuất, hơn nữa dì cháu lại không cùng hệ thống với ông ấy, nên ông ấy cảm thấy khá ngại. À cái này, đây là thuốc lá có đầu lọc cung cấp nội bộ. Dì cháu bảo cháu mang biếu ông. Khoa trưởng Đường, cháu không làm phiền nữa. Cháu xin phép đi đây ạ. Này cô bé, cô phải nói xem gì cô là ai đã chứ? Người trẻ đúng là hấp tấp, thật điềm đạm, đợi ông ấy bóc bao thuốc ra. Xác định đúng là hàng nội bộ không sai đi đâu được. Người kiếm được loại thuốc này năng lực không hề nhỏ, địa vị chắc chắn không thấp đâu. Tiểu Cao à, cô mang tờ đơn đăng ký của cô gái vừa nãy lại đây. Để tôi xem nào. Lăng Vãn vừa ra khỏi tòa nhà bưu điện đi được vài bước thì gặp phải người quen, đúng kiểu oan gia ngõ hẹp. Anh đừng có qua đây nha. Tiến thêm bước nữa xem tôi có nằm vật ra đất ăn vạ cho anh chết luôn không? Ha ha ha. Đừng có qua đây. Tiến thêm bước nữa xem tôi có nằm vật ra đất ăn vạ anh không? Quách Húc Dương tức đến bật cười trước sự vô lại của Lăng Vãn. Anh ta vừa bước lên một bước đã bị Trương Cần túm lấy tay áo. Anh tuyệt đối đừng để chị ta ăn vạ đấy. Trương Cần, cô ta cướp đối tượng của em nói nhường là nhường sao? Em coi anh là cái gì hả? Bây giờ em còn nói giúp cho cô ta nữa. Anh thật sự nhìn lầm em rồi. Quách Húc Dương, anh đúng là đồ mắt mù. Anh cũng xứng gọi là đàn ông sao?
Đến người phụ nữ của mình cũng không bảo vệ được. Còn trách cô ấy không bảo vệ tình cảm của hai người. Anh đâu phải không biết địa vị của cô ấy ở nhà. Cô ấy hiền lành như của hồng mềm, phản kháng được sao? Còn anh thì sao? Không cứu được cô ấy thoát khỏi hố lửa mà chỉ biết nổi nóng vô cớ. Tôi phỉ nhổ vào, đồ hèn. May mà bà đây đổi ý không thèm cướp nữa. Nếu không thì dù có cướp được cũng phải đem vứt vào thùng rác thôi. Mình đã mắng đến mức này rồi, coi như là bày tỏ rõ thái độ của mình rồi nhỉ. Nhanh cái chân lên, mau cút đi đăng ký kết hôn đi. Chỉ cần họ kết hôn ngay lập tức thì đồng chí Hoàng Quế Hương cũng chẳng có cách nào ép buộc nữa. Chương Cần có thể tránh khỏi việc xuống nông thôn, thoát khỏi số phận bị chà đạp đến chót. Như vậy vận mệnh bi thảm của cả gia đình tôi có thể hoàn toàn thay đổi rồi. Nghĩ đến đây, Lăng Vãn lập tức tràn đầy ý chí chiến đấu. Cô ta lại muốn giở trò gì nữa đây? Cô ta làm vậy chắc chắn chỉ là để chia rẽ mình và anh Húc Dương. Nhưng tại sao mình lại thấy cô ta nói đúng nhỉ? Lăng Vãn, cô đừng có vừa ăn cướp vừa la làng. Rõ ràng mẹ con cô mới là người bắt nạt Chương Cần. Mẹ cô đúng là một bà mẹ kế độc ác. Trong nhà việc gì cũng giao cho Chương Cần làm. Hở một chút là mắng chửi cô ấy, còn giúp cô cướp đầu của cô ấy nữa. Mắng đồng chí Hoàng Quế Hương là không được đâu nhé. Đó là người mẹ mà tôi có được sau khi xuyên không đấy. Không được chỉ tay vào tôi. Anh mở to đôi mắt chó của mình ra mà xem. Con gái nhà ai mà không phải làm việc, riêng gì cô ta, Chương Cần là ngoại lệ. Anh Quách Húc Dương sao có thể nói như vậy chứ? Em chỉ là lúc tủi thân thì than vãn với anh chút thôi. Sao anh có thể đem chuyện đó nói trước mặt Lăng Vãn chứ? Thật không dám tưởng tượng, đợi Lăng Vãn về mách lại với mẹ Hoàng Quế Hương thì ở nhà họ sẽ đối xử với mình thế nào đây? Chương Cần không phải ngoại lệ. Cô cũng là con gái của cái nhà đó. Tại sao cô chẳng làm việc gì hết? Tôi không làm là vì mẹ tôi thương tôi. Chương Cần không muốn làm thì cũng có thể tìm bố đẻ chống lưng mà. Năm đó khi mẹ tôi chưa gả sang đây, mọi việc trong nhà này đều do một tay cô ta báo hết. Cấp 2 còn bị ép nghỉ học là sau khi mẹ tôi gả sang, mới bảo anh chị của cô ta tự lo việc nhà, tự trông con, thì cô ta mới có thể tiếp tục đi học được chứ. Mẹ tôi không hề bạc đãi cô ta, không chỉ giúp cô ta giảm bớt một nửa công việc để học hết cấp 3, mà còn không dùng cô ta đổi xính lễ làm của hồi môn cho tôi. Mẹ tôi đã đánh bại 90% các bà mẹ kế trên cả nước rồi. Còn về chuyện cướp đồ, tôi đòi mà cô ta dám không đưa sao? Là bố đẻ cô ta cứ nhất quyết bắt cô ta lấy lòng mẹ tôi. Người bắt nạt cô ta là bố đẻ chứ không phải mẹ tôi. Tôi có mẹ bảo vệ thì không có gì sai. Cô ta không được bố thương cũng không thể đổ lỗi lên đầu chúng tôi. Quách Húc Dương, anh đúng là đồ nhu nhược. Anh biết rõ Chương Cần khó khăn thì nên lấy chị ấy mới đúng. Đưa chị ấy rời khỏi gia đình đó. Đằng này lại quay sang trách chị ấy đã nhường anh cho tôi. Anh là con người bằng xương bằng thịt, chị ấy có thể ép anh lấy tôi được sao? Chị ấy chẳng qua chỉ là thuận theo lời nói để bớt bị mắng. Anh không thương xót chị ấy thì thôi lại còn sắt muối vào vết thương của người ta. Chương Cần, chị cũng chẳng phải hạng tốt lành gì. Chị yếu đuối thì chị có lý chắc, cứ phải xoay quanh chị mới được sao? Chị không sinh cũng chẳng nuôi Quách Húc Dương. Lấy tư cách gì mà coi anh ta như món đồ nhường qua nhường lại? Đã coi tôi như thú dữ rồi, mà còn đẩy tôi cho anh ta. Rõ ràng là vì bản thân mình mà hại anh ta cả đời. Lăng Vãn mắng một trận, chủ yếu là chia đều cho mỗi người một ít, không thiên vị ai hết. Đã quá, ha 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 ha. Ha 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 ha. Trời ơi Hoắc Đồn, cô gái đó ghê gớm thật đấy. Ai mà lấy phải cô vợ như thế thì đúng là xui xẻo. Trời đất, cô ta nói chuyện cướp đối tượng của người khác mà cứ như đúng rồi vậy. Phí hoài một gương mặt xinh đẹp, không ngờ lại độc địa như thế. Phó đoàn trưởng Tiêu đời rồi. Sao tôi lại thấy cô ấy nói có lý nhỉ? Trên chiếc xe buýt bên lề đường cách đó không xa, cảnh vệ kiêm lái xe Đỗ Quốc Cường đã chứng kiến toàn bộ. Cứ lải nhải không ngừng. Tới rồi, cô ấy đi tới kìa. Trời a Hoắc Đồn, nữ đồng chí này trông xinh như tiên nữ vậy. Không được bàn tán về nữ đồng chí. Nhưng ngay khoảnh khắc sau, một cô gái vừa ngân nga hát, vừa tung tăng chạy ngang qua trước đầu xe buýt. Ánh mắt của Hoắc Tiêu theo bản năng đã dõi theo bóng hình vui vẻ đó. Nhìn cô ấy chen lên xe buýt. Hệ thống, ra đây đi, tôi báo danh xong rồi. Ngươi đưa đề thi và đáp án cho tôi đi. 2 ngày nữa là thi rồi. Không có đề thi thì tôi thi cái vẹo gì chứ? Đồng chí Lăng Vãn, để đổi đề thi và đáp án cần 100 điểm tích lũy. Nhưng hiện tại điểm tích lũy của chị là 0. Cho nợ đi chứ, cái hệ thống này sao mà keo kiệt thế? Một chút điểm ban đầu cũng không cho. Hay là người đã biển thủ điểm ban đầu của tôi rồi? Cô quên lúc cô sắp bị thiêu ở lò hỏa táng rồi sao? Đã chọn dùng hết điểm tích lũy ban đầu để đổi phục sinh tại chỗ và tăng thêm 10 ngày dương thọ. Cô nên cảm thấy may mắn mới đúng. Khiến cho điểm tích lũy ban đầu chỉ còn 100 điểm, nhưng để bảo vệ mạng sống và xuyên không thì cần tới hàng chục tỷ điểm. Hệ thống chính đã phát hiện ra lỗi.
nên đã cập nhật bản và lỗi rồi. Chức năng dùng toàn bộ điểm tích lũy để đổi lấy quyền lợi nào đó cũng đã bị hủy bỏ. Đó là một chức năng xa xỉ. Sao toàn là lỗi tại nó hết vậy? Cái đồ thùng thùng thối tha. Vậy thì phải kiếm điểm bằng cách nào? Thùng thùng tiện tay ném cho cô một bản hướng dẫn tân thủ. Sau đó hậm hực ẩn thân rồi thoát mạng. Lăng Vãn sau khi xem xong bản hướng dẫn liền mua ngay 100 cái phong bì từ hệ thống và 100 con tem, tổng cộng tốn hết 5 đồng. Đợi khi về tới khu tập thể, cô gọi hết lũ trẻ còn lại. Mỗi đứa được phát một viên kẹo hoa quả, rồi dụ dỗ chúng viết thư cho nhau. Cứ viết qua viết lại liên tục. Viết không chót thì cứ viết cho tới chót luôn đi. Lúc này, ở cửa tụ tập mấy bà thím hàng xóm, cứ ló đầu vào dòm ngó. Ái cha, Hồng Cường, Hoàng Quế Hương, cái con Lăng Vãn nhà bà đang làm gì thế này? Đang chơi đồ hàng với một lũ nhóc tì à? Tôi nói này Quế Hương, bà chiều chuộng con Lăng Vãn nhà bà quá mức rồi đấy. Chơi đồ hàng thì cũng không được lấy đồ thật ra phá hoại như thế chứ. Làm vậy tốn bao nhiêu tiền rồi? Phong bì với tem thứ tốt như thế mà lại đem đi phí phạm. Con Lăng Vãn nhà bà không phải bị đập đầu đến hỏng não rồi chứ? Con Lăng Vãn nhà bà nếu mà bị điên thì có phải là không cần phải súng nông thôn nữa không? Thế thì chắc chắn là không được rồi. Đây là thanh niên súng nông thôn để hỗ trợ xây dựng, chứ không phải đi để phát điên hay phá hoại đâu. Ánh mắt mọi người nhìn Lăng Vãn lập tức thay đổi. Bà thím họ Tô nghe vậy liền lập tức lén lút chuồn ra ngoài. Bà ta định đi báo cáo đấy. Hóa ra con cái mình đang tính chuyện giả điên sao? Cũng đúng, giấy chứng nhận kết hôn mà chưa lấy được thì vẫn chưa yên tâm. Nhất định phải chuẩn bị sẵn cả hai phương án. Con cái mình đúng là thông minh. Liên quan gì đến mấy người? Đúng là ăn cơm nhà bác tù và hàng tổng. Con cái tôi thích chơi thế nào thì chơi. Ông Trương nhà tôi nuôi nổi. Các người có đỏ mắt ghen tị cũng vô ích. Đi đi đi, đừng có vây quanh nhà tôi. Đừng mà, mọi người vào chơi đi. Lại đây viết thư, viết 5 bước. Con sẽ cho một viên kẹo hoa quả. Mẹ cũng viết đi. Mẹ viết cho bố con đi. Viết cho vợ chồng Trương Hồng Kỳ và Trương Hồng Bân. Đây là bà Tần và bà Dương, đang hớt hải chạy đến. Bất kể các người giở trò quỷ gì, đến giờ là đều phải về nông thôn hết. Dám giả điên để trốn tránh thì ông Trương nhà các bà đừng hòng mơ tới danh hiệu tích cực nữa. Chờ đó mà đi dọn nhà vệ sinh đi. Lăng Vãn một mực kéo hai bà vào nhà để viết thư. Hai bác à, chỉ cần mỗi người viết 5 bức thư, con đảm bảo một tuần sau nếu không có việc làm, không kết hôn, nhất định con sẽ nhanh chóng đi về nông thôn. Cô ta rốt cuộc có phải đang giả điên không? Người bình thường nào lại đi phá phách phong bì và tem thư như thế chứ? Thế là Lăng Vãn lôi hết mọi thứ ra phá một lượt. Ngay cả Trương Cần lúc về cũng bị đè đầu ra bắt viết. Kết cục là Lăng Vãn thu hoạch được 338 điểm tích lũy. Hệ thống cũng phải cạn lời trước thao tác này của cô, rồi lặn mất tâm để khẩn cấp nâng cấp sửa lỗi. Lăng Vãn nhanh chóng đổi lấy bộ đề thi có sẵn đáp án. Lăng Vãn khá là hài lòng. Kết quả là nhìn thấy bữa tối trên bàn, còn người suýt chút nữa là rớt ra ngoài luôn. Một chậu cháo khoai lang, nước cháo trong veo như nước lã. Cô từng nghĩ thập niên 60 sẽ thiếu ăn thiếu mặc, nhưng không ngờ lại thiếu đến mức này. Lúc này hệ thống bỗng nhiên hiện ra nhắc nhở thân thiện. Hoàng Quế Hương vì muốn giữ cô lại không phải về nông thôn, đã tiêu sạch tiền tiết kiệm của nhà họ Trương để tìm cách mua việc làm cho cô, nhưng lại bị người ta lừa hết sạch tiền rồi. Hố cũ chưa lấp, hố mới lại tới. Nếu cô mà không tích trữ hàng trước khi xuyên tới thì cái hố này biết lấp làm sao đây? Người cuồng con cái như Hoàng Quế Hương vì muốn mua việc cho cô mà bị lừa sạch tiền trong nhà. Từ đó món chính trên bàn ăn đã đổi thành khoai lang. Vốn dĩ tiền lương hàng tháng của chúng tôi đều nộp cho gia đình. Dù thế nào cũng không thể bữa nào cũng cho chúng con ăn cái này chứ. Anh cả, Hồng Quân và cả ba còn phải đi làm nữa mà. Cứ ăn cái này mãi sao mà chịu nổi. Còn mấy đứa trẻ trong nhà nữa, chúng đói đến mức nào rồi? Lương thực ở trạm không xếp hàng mua được, hay là đi chợ đen mua ít lương thực giá cao đi. Hừ, cô nhường công việc của cô cho Vãn Vãn đi, thì bà già này sẽ đi mua lương thực giá cao. Nếu không, tiền này phải để dành mua việc làm cho Hồng Cường. Hồng Cường là con trai út của nhà họ Trương. Tôi tuyệt đối sẽ không để nó phải xuống nông thôn đâu. Lăng Vãn nhìn Trương Hồng Cường với ánh mắt thương cảm. Cứ mới 8 tuổi, liệu có gánh nổi cái tội nợ lớn thế này không? Họ đang thay đổi chiêu trò, ép mình phải nhường anh Húc Dương. Phần lớn tiền lương đều nộp cho gia đình, nhưng bữa nào cũng không được ăn no. Ai mà chịu cho thấu, anh chị dâu chắc chắn sẽ thay nhau đến khuyên mình nhường đối tượng ra thôi. Nhưng Lăng Vãn có một câu nói đúng. Mình không có tư cách coi anh Húc Dương như một món đồ. Nhường qua nhường lại, nước tương hết rồi. Em đi mua nước tương đây. Thấy cô ấy chạy đi, chị dâu cả Bao Yến và chị dâu hai Trọng Hồng Mai vội vàng đuổi theo, chặn cô ấy lại ở cổng đại viện. Cần, em hãy nhường Quách Húc Dương cho Lăng Vãn đi.
Nếu không, cái nhà này thật sự sẽ bị mẹ con họ quậy cho tan nát mất. Bố mỗi tháng lương chỉ có mấy chục đồng. Trong nhà thì bao nhiêu miệng ăn. Con cái em ngày nào cũng kêu đói không yên. Vậy mà cô ta lại coi tiền như rác. Bây giờ mẹ cô ta còn quá đáng hơn, trực tiếp không cho cơm ăn, chỉ có mấy củ khoai lang. Em không sót anh trai em thì ít nhất cũng phải sót cho mấy đứa cháu này chứ. Chúng đều do một tay em chăm bẵm lớn lên, đều thân thiết với em nhất mà. Đúng, Cần em là người hiểu chuyện nhất. Em cũng không nỡ nhìn cái nhà này, vì em mà tan đàn xẻ nghé chứ. Đàn ông trong thiên hạ đâu chỉ có mỗi Quách Húc Dương. Em nhường người cho cô ta đi, các chị sẽ tìm cho em một mối khác tốt hơn. Sẽ không để em phải xuống nông thôn đâu. Lăng Vãn đuổi theo ra thấy cảnh này, thật là hù vía. Chưa bị tức chết hả? Có xong chưa vậy? Bi thư và tem cũng là đối tượng của tôi mua cho tôi chơi đấy. Trong nhà hết lương thực rồi. Lương thực ở trạm lương thực không dễ tranh mua đâu. Nhà nào mà chẳng như vậy. Dựa vào cái gì mà trách mẹ tôi? Hơn nữa tôi chẳng hiếm lạ gì Quách Húc Dương. Đừng có ép cả cho tôi. Tất nhiên nếu chị dâu cả, chị dâu hai có nhìn chúng thì mau dứt khoát ly hôn với anh cả, anh hai đi, rồi cải giá cho anh ta. Nhưng bây giờ là xã hội mới rồi, không được phép nạp thiết đâu. Hai người ai muốn gả thì cứ đánh nhau một trận đi. Cái miệng độc địa chẳng chút nề tình. Mặt Bao Yến và Trọng Hồng Mai xanh mét cả rồi, nhưng bọn họ chỉ có thể nhịn. Nếu không đứa nhỏ về mách lèo thì ông già có thể lập tức đuổi cả hai nhà bọn họ ra khỏi cửa ngay. Cha chồng đối với Hoàng Quế Hương giống như bị yểm bùa vậy, đối với bà ta luôn nghe lời giám giáp. Hoàng Quế Hương, cái đồ hồ ly tinh già này, cùng với con hồ ly tinh nhỏ bà ta mang tới đều chẳng phải hạng tốt lành gì. Hi hi, em út đừng có nói bừa. Bọn chị sao có thể nhìn chúng Quách Húc Dương được chứ? Mà này, em có đối tượng rồi à? Đối tượng của em là ai thế? Làm việc ở đâu? Trong nhà gồm những ai? Là Cảnh Hướng Dương ở tiệm cơm Quốc Doanh, hay là Bùi Dũng Quân ở Bách Hóa Tổng Hợp, hay là Nguyễn Học Vụ ở xưởng Liên Hợp Thịt, hay là Tôn Trí ở xưởng dệt bông? Hi hi, đối tượng của em tên là Hoắc Tiêu, đoàn trưởng không quân, đỉnh hơn Quách Húc Dương nhiều. Cao hơn anh ta, đẹp trai hơn anh ta, giỏi giang hơn anh ta, lại còn giàu hơn anh ta nữa. Nói phép thôi, đợi công việc vào tay rồi tính. Sau này dù gia đình đằng ấy có đánh chớt không đồng ý thì bọn họ cũng đã chia tay rồi, có gì to tát đâu chứ. Việc cấp bách lúc này là không được để Trương Cần tiếp tục hiểu lầm, làm ảnh hưởng đến việc chị ta kết hôn với Quách Húc Dương. Ngay trong lúc Lăng Vãn đang bốc phét thì một mỹ nam tử từ trên xe xe buýt bước xuống. Mẹ ơi, người đàn ông này cực phẩm quá. Khoảnh khắc đối mắt với anh ta, nhịp tim của Lăng Vãn liền loạn nhịp. Cô khẩn trương lục tìm trong ký ức của nguyên chủ, vô cùng chắc chắn người này không phải là bất kỳ con cá nào trong ao cá của nguyên chủ. Đồng chí Lăng Vãn, chúng ta nói chuyện chút đi. Vãn, đồng chí này là ai vậy? Hoắc Tiêu. Cô ấy lấy người ta làm bia đỡ đạn, kết quả lại để chính chủ nghe thấy rồi. Không phải chứ, sao Hoắc Tiêu lại ở Hoa Thành? Anh ta cùng đơn vị với Quách Húc Dương mà. Quách Húc Dương là về nghỉ phép thăm thân, nhà của Hoắc Tiêu ở Kinh Thị. Anh ta dù có thăm thân thì cũng nên về Kinh Thị chứ. Nếu không tôi cũng chẳng dám nói xằng nói bậy như thế này. Đồng chí Lăng Vãn. Nói, đổi chỗ khác nói. Cô ấy kéo cửa xe, nhanh chóng leo lên xe. Ôi mẹ ơi, ha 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 ha. Thống, cậu bày cách cho tôi với. Tôi phải làm sao đây? Nhưng Thống chẳng thèm sủi bọt lấy một cái. Lại không phải phạm 6 nghiệp vụ của nó chỉ là một hệ thống, cũng không phải giấy vệ sinh để có thể đi chùi mông cho người ta. Đồng chí Lăng Vãn, chúng ta vốn không quen biết, vậy mà cô lại nắm rõ tình hình của tôi như vậy. Cô có biết tính chất của việc này là gì không? Để tôi nhắc nhở cô một chút. Tôi là sĩ quan không quân đương nhiệm đấy. Đụng trúng tấm sắt rồi. Nói đi, sao cô biết về tôi? Tôi nói là tôi bịa ra. Anh có tin không? Hoắc Tiêu không nói gì, trong đôi mắt tưởng như hờ hững lại ẩn chứa sự sắc bén. Anh tin hay không thì tôi cũng là bịa ra thôi. Anh còn chưa từng gặp tôi, sao có thể yêu tôi từ cái nhìn đầu tiên được, rồi đòi cưới tôi cho bằng được. Nhưng tình hình của anh là một lần tôi đi đến ngõ Nham Thạch, nghe một cô gái tên là Từ Huệ nói. Lúc đó cô ấy nói với một đồng chí nam đang đeo bám mình rằng người cô ấy thích là anh là sĩ quan. Bảo đồng chí nam kia tự soi gương lại mình đi, không bằng anh thì đừng có đến trước mặt cô ấy làm xấu mặt. Chuyện này trong sách có viết, cho nên Lăng Vãn căn bản không sợ bị điều tra. Từ Huệ và Quách Húc Dương lăn giường cũng là vì đồng chí nam đã đeo bám cô ấy đó, đã nảy sinh ý đồ xấu với cô ấy. Quách Húc Dương đang trúng thuốc xuất hiện, cứu cô ấy. Từ Huệ thấy Quách Húc Dương đang khó chịu, để báo đáp ơn cứu mạng của anh ấy nên đã lên giường với Quách Húc Dương. Mục đích chính là dùng anh làm bia đỡ đạn. Nếu không mẹ tôi cứ tưởng tôi thích Quách Húc Dương. Người bình thường thì nên biết rằng có một đối tượng như anh thì không thể nào còn để mắt tới Quách Húc Dương được nữa. Những gì cô vừa nói hãy viết thành một bản tường trình, ngày mai đưa cho tôi sẽ đi xác minh
Nhưng trước khi điều tra rõ ràng, mỗi tuần cô phải viết cho tôi một bức thư, báo cáo tình hình gần đây và bản báo cáo tư tưởng của cô. Địa chỉ ngày mai tôi sẽ đưa cho cô. Không phải chứ, cô ấy lại gặp phải bên anh rồi, đồng chí Hoắc Tiêu à. Chúng ta nói lý lẽ chút được không? Tôi đã nói hết với anh rồi mà. Nếu cô không đồng ý, tôi sẽ đưa cô đến cục an ninh để điều tra ngay bây giờ. Cô ấy không thể đến cục an ninh được, không phải sợ bị điều tra, chỉ sợ bị tạm giam vài ngày. Thế thì cơ hội việc làm của cô ấy sẽ mất tiêu. Ra ngoài là phải xuống nông thôn ngay. Cô ấy không chịu nổi cái khổ của việc làm ruộng đâu. Được rồi, tôi đồng ý với anh, chỉ là bên anh thôi mà. Cô ấy dư sức đối phó. Cuối cùng Hoắc Tiêu đã đưa cô ấy về nhà. Đám bà tám hàng xóm lập tức vây quanh Lăng Vãn. Đó là đối tượng của cháu hả? Ồ, còn lái cả xe hơi nữa kìa. Anh ta là tài xế của đơn vị nào vậy? Lái xe cho vị lãnh đạo nào thế? Cháu giỏi thật đấy. Đối tượng của cháu tìm được việc làm cho cháu rồi phải không? Cái đó, bảo đối tượng của cháu giới thiệu cho con Thúy Hoa nhà bác một người luôn đi. Tránh ra hết đi, anh nghèo đến mức không có cơm ăn à? Đến giờ cơm rồi mà còn chặn đường người ta, chuyện nhà các bà à? Đến lượt các bà hỏi sao? Có gì mà đắc ý chứ? Có giỏi thì tìm một vị lãnh đạo đi. Tìm được một tên tài xế mà cũng tinh tướng. Mê mừng, mẹ nghe chị dâu cả và chị dâu hai của con nói. Đối tượng của con, Hoắc Tiêu, cao giáo và đẹp trai lắm đúng không? Lăng Vãn gật đầu. Đúng là rất đẹp trai. Sắp làm con mê mẩn đến lú lẫn luôn rồi. Nhưng một anh chàng đẹp trai thế này mà đến tìm rắc rối, thì rắc rối đó sẽ tăng lên gấp bội đấy. Vãn, mẹ nói cho con nghe. Tìm đàn ông điều quan trọng hàng đầu chính là phải tìm người vừa cao vừa đẹp. Như vậy sau này sinh con ra mới xinh đẹp được. Bố con ngày xưa cũng đẹp trai lắm. Con nhìn xem con xinh đẹp nhường nào. Đàn ông ấy mà, chỉ là công cụ sinh con thôi. Gương mặt và vóc dáng là quan trọng nhất. Nhưng chú Trương cũng đâu có tính là ưa nhìn đâu mẹ. Đó là vì hồi đó mẹ không có sự lựa chọn nào khác. Lúc đó cả gia đình bà nội con muốn ăn tươi nuốt sống gia sản của mẹ con mình. Một mình mẹ không đấu lại nổi họ. Cả nhà họ đuổi con và mẹ ra ngoài. Chú Trương lúc đó lại muốn kết hôn với mẹ. Ông ấy là người dễ kiểm soát nhất trong đám đàn ông. Mẹ cái giá mang theo con là để con được sống tốt, chứ không phải đến nhà người ta để hầu hạ cả một gia đình, lại còn khiến con phải chịu ủy khuất. Lăng Vãn nghe xong trong lòng thấy xót xa. Cô cảm thấy mọi thứ trong ký ức giống như chính bản thân mình đã từng trải qua vậy. Thật là kỳ lạ. Đồng, ra đây nói xem nào. Tại sao tôi lại thấy cuộc sống trước kia của nguyên chủ lại vô cùng quen thuộc, giống như là cuộc đời của chính mình vậy? Bởi vì đó là cô ở thế giới song song mà. Nếu không linh hồn và thể xác không tương hợp thì căn bản không thể xuyên không được. Tôi là sản phẩm của thế giới công nghệ, không phải thế giới huyền huyễn, nên không hiểu về việc đặc xá đâu. Vậy nên mẹ đúng là mẹ ruột rồi. Vất vả cho con rồi. Ra là tôi cũng có tình yêu của mẹ. Người là mẹ cũng không hoàn toàn chỉ vì cô đâu. Cho dù không có cô, mẹ cô cũng sẽ chọn chủ trương để tái hôn thôi. Đặc biệt là phụ nữ góa chồng, thật sự rất khó để đi bước nữa. Chỉ có chú Trương là người ích kỷ và lạnh nhạt, không mang đến con cái trong nhà. Mẹ nói sao là ông ấy nghe vậy? Thôi không nói chuyện của mẹ nữa. Mẹ con không có ngốc đâu, kiểu gì cũng có thể sống tốt thôi. Nào, con kể kỹ cho mẹ nghe về Hoắc Tiêu đi. Lăng Vãn biết chuyện này không tránh được. Trước đây chính chủ Hoắc Tiêu chưa xuất hiện, cô tự nhiên là muốn bốc phét thế nào thì cứ bốc phét thế ấy, hận không thể thổi phồng Hoắc Tiêu thành Ngọc Hoàng Đại Đế. Nhưng giờ thì phải khiêm tốn thôi. Mẹ, Hoắc Tiêu là phi công át chủ bài đó. Thân phận của anh ấy cao quý lắm. Tuổi trẻ tài cao đã là phó đoàn trưởng rồi. Không được rêu rao đâu ạ. Nếu không bị kẻ xấu vì ghen ghét mà phá đám thì biết làm sao. Còn nữa, bị anh cả chị dâu, anh hai chị dâu lợi dụng thì biết làm sao. Dù Hoắc Tiêu chắc chắn không giúp họ, nhưng họ có thể mượn danh nghĩa của anh ấy để ra ngoài kia diễu võ dương oai. Đến lúc đó họ đắc ý, người bị hại lại chính là con đây. Đều tại con nhất thời đắc ý mà khoe khoang với mấy chị dâu. Sợ gì chứ, yên tâm đi. Có mẹ ở đây, ai cũng đừng hòng lên mặt. Hi, đợi khi ra khỏi phòng, Lăng Vãn liền lấy bánh bao và gà quay từ trong không gian ra, đặt lên bàn. Đây là do đối tượng của con gửi đến đấy. Trời nóng không để lâu được, mọi người chia nhau ăn đi. Khoảnh khắc nhìn thấy những thứ này, cơn giận của mọi người đối với Hoàng Quế Hương đã tan biến đi một nửa. Hoàng Quế Hương đứng bên cạnh thì xót của vô cùng. Cái con bé này chẳng thèm hỏi mẹ lấy một tiếng, đã mang đồ ăn quý giá như vậy ra rồi. Đáng lẽ phải đóng cửa lại rồi lén ăn một mình chứ. Bánh bao với gà quay này là đối tượng của Vãn Vãn gửi tới đấy. Vãn Vãn vốn dĩ có thể ăn một mình, nhưng con bé vẫn nhớ đến gia đình nên mới nhịn ăn.
Nhất định mang về đây cho mọi người cùng hưởng lộc. Hừ, hôm nay đã được ăn thịt rồi. Ít nhất cũng cầm cự được 3 ngày. 3 ngày tới nấu cơm thì bớt cho 2 củ khoai lang vào. Cho thêm nhiều nước chút. Như vậy thì khoai lang trong nhà mới cầm cự được thêm vài ngày. Gắng gượng đến lúc ông Trương phát lương. Lương rồi, hắc hắc hắc. Vãn Vãn thật lương thiện. Tuy con đó, ôi Vãn Vãn à. Chú Trương được thơm lây nhờ con rồi. Đây là lần đầu tiên trong đời chú Trương được hưởng phúc từ phận con cháu đấy. Anh cả, anh hai rồi cả chị cả của con nữa. Chưa bao giờ biết nghĩ đến chuyện hiếu kính cho người làm cha này. Chút đồ ăn ngon nào mang về. Vãn Vãn tìm được đối tượng cực kỳ giỏi giang. Là một tài xế đấy à? Cái gì mà là tài xế? Chẳng phải Vãn Vãn nói là một đoàn trưởng sao? Con là đoàn trưởng không quân nữa. Mấy người chắc chắn là nghe nhầm rồi. Vãn Vãn nói đối tượng của con bé là tài xế lái xe cho đoàn trưởng thôi. Nhầm cái nỗi gì? Rõ ràng là chính miệng Lăng Vãn nói mà. Đáng lẽ phải biết từ sớm. Cái miệng của con bé này chẳng có câu nào là thật cả. Coi tài xế thành đoàn trưởng, đúng là biết khoác lác thật đấy. Lòng hư vinh này cũng lớn quá rồi. Lái xe con làm sao so được với lái máy bay chứ? Được rồi, chuyện đại sự còn chưa thành. Không ai được ra ngoài nói lung tung hết. Nếu ai mà nói hưu nói vượn, làm hỏng chuyện hôn sự tốt này của Vãn Vãn, xem tôi xử lý các người thế nào. Nếu Vãn Vãn phải xuống nông thôn, thì sau này tiền lương và phiếu lương của bố các anh mỗi tháng phải gửi cho con bé một nửa. Nếu Vãn Vãn xuống nông thôn, hãy gửi phần lớn tiền lương của tôi cho con bé. Ngày tháng ở nông thôn không dễ dàng gì. Chúng ta ở thành phố thế nào cũng được. Thằng cả thằng hai cũng đi làm bao nhiêu năm rồi. Cũng đến lúc nên phụng dưỡng tôi rồi. Con trai và con dâu nhà họ Trương sợ đến hồn siêu phách lạc, vội vàng bày tỏ thái độ ngay. Nhất định sẽ không ra ngoài nói bậy, kiên quyết bảo vệ lợi ích của Lăng Vãn. Tuyệt đối không để con bé phải xuống nông thôn. Vãn Vãn tìm được đối tượng rồi. Đối tượng lại còn là một mối rể quý nữa. Những ngày tháng sau này sẽ không tệ đâu. Phen này, hai đứa con gái nhà họ Trương tôi đều không phải xuống nông thôn nữa rồi. Đúng là một chuyện đại hỷ. Con cũng có một chuyện vui nữa. Cũng được coi là song hỷ lâm môn rồi. Chuyện vui gì vậy? Bố, xưởng trưởng Đào của bọn con đã đưa cháu trai của vợ ông ấy cho con làm đồ đệ. Hứa rằng chỉ cần con đối đãi tốt với cậu ta, năm sau sẽ cho con thi thợ bậc 8. Thợ bậc 8 sao? Chuyện này đúng là một tin còn tốt hơn cả việc Lăng Vãn tìm được đối tượng. Chỉ có Lăng Vãn là ngẩn người, xong đời rồi. Đây đâu phải là chuyện tốt. Rõ ràng là một cái hố cực lớn. Ăn cơm xong, Lăng Vãn về phòng suy nghĩ về tình tiết trong sách. Lâm Tiền Tiến thực chất là một tên lưu manh hay tán tỉnh con gái trong phân xưởng, khiến bản thân và một đồng chí nữ bị cuốn vào máy móc. Cả hai người đều chót rồi. Xưởng trưởng đổ hết tội lỗi lên đầu Trương Ái Minh, bị giáng xuống làm người dọn nhà vệ sinh. Tình hình kinh tế nhà họ Trương lập tức rơi xuống đáy vực. Sau này để con đủ tiền lo việc làm cho nguyên chủ, bị người ta xúi giục, đã cùng người khác trộm linh kiện phế thải của xưởng một lần. Chuyện này sau đó bị Quách Húc Dương tra ra. Trương Ái Minh chỉ trộm đúng một lần đó thôi. Kết quả là nhận hộp cơm rồi bay màu. Đồng Đồng à, ngươi nói đây là thế giới song song. Nói thật nhé, ở thế giới song song tôi tệ hại đến thế sao? Đọc nguyên tắc tiểu thuyết mà tôi muốn tự giết chính mình luôn. Tiểu thuyết đã qua gia công nghệ thuật rồi, bắt nguồn từ cuộc sống nhưng cao hơn cuộc sống. Hợp lý, cô ấy có thể hiểu được. Đồng Đồng, 3 phút. Tôi muốn toàn bộ thông tin về tên Lương Tiền Tiến này. Trương Ái Minh chính là túi tiền của mẹ tôi. Không được để xảy ra chuyện mỗi lần tra cứu trừ 500 điểm tích lũy. Điểm hiện tại của ký chủ không đủ. Mời ký chủ nỗ lực làm việc, thu gom càng nhiều bưu phẩm, điểm càng nhiều. Đồng Đồng, 3 phút. Tôi muốn toàn bộ thông tin về tên Lương Tiền Tiến này. Trương Ái Minh là túi tiền của đồng chí Hoàng Quế Hương. Không thể để xảy ra chuyện mỗi lần tra cứu trừ 500 điểm tích lũy. Điểm hiện tại của ký chủ không đủ. Mời ký chủ nỗ lực làm việc, thu thập càng nhiều thư, điểm tích lũy càng cao. Giúp người khác nhận gửi thư một lần được cộng điểm chính nghĩa. Tra cứu một người một lần trừ 500 điểm. Đi cướp cũng chẳng nhanh đến thế. Được thôi, vậy ta không đi thi tuyển dụng nữa. Cứ buông xuôi thôi, ta đoán là ngươi cần ta làm nhiệm vụ để tích điểm. Nhiệm vụ này có liên quan đến việc thu thập và truyền phát thư từ. Nếu ta cứ mặc kệ buông xuôi thì ngươi sẽ thế nào? Ta buông xuôi thì ngươi có năng lượng để duy trì không? Người chót thì hồn bay phách tán. Hệ thống chót thì chỉ là một đống mã loạn rồi tan thành mây khói thôi. Ngươi đừng có lấy mấy cái trò kiểu không hoàn thành nhiệm vụ thì bị điện giật, hay bị xóa sổ mạng sống ra để lừa bịp ta.
Để xem giữa hai chúng ta, ai mới là người dám đánh cược. Nó vừa rồi thực sự định đưa ra một thông báo khẩn cấp để hù dọa Lăng Vãn một chút. Lăng Vãn là ký chủ thứ tư mà nó liên kết. Nó đen đổi ngay từ lúc mới ra mắt. 3 đời ký chủ trước toàn là kẻ lụy tình, suốt ngày chỉ biết giam mình trong mấy cái trò yêu đương ngược luyến, không làm lấy một nhiệm vụ nào khiến nó từ bưu điện vượt không gian phải ra tới cái thời không năng lượng thấp này. Nếu nó vẫn không hoàn thành được nhiệm vụ cơ bản thì sẽ biến thành mã loạn, biến mất 50 điểm tích lũy. Hệ thống đã thỏa hiệp, đành phải đưa ra mức giá sàn. Lăng Vãn đột nhiên nhanh trí nghĩ đến một khả năng. Thông tin tuyển dụng lúc trước, chẳng lẽ người cũng tăng giá gấp 10 lần để lừa ta sao? Xin ký chủ hãy mau chóng làm nhiệm vụ tích lũy điểm. Khi có nhiều điểm rồi thì càng mở khóa được nhiều chức năng hệ thống hơn. Nó hoàn toàn không trả lời thẳng vào câu hỏi của cô. Lăng Vãn tức đến mức hận không thể cào nát mặt nó. Lời vừa dứt, trong đầu Lăng Vãn liền hiện ra một lựa chọn. Có tiêu tốn 50 điểm tích lũy để đổi lấy toàn bộ tư liệu về lương tiền tiến không? 10 điểm thôi, trả giá thì phải chém một nhát tới đấy chứ. Thế nhưng tiểu nhân hệ thống dứt khoát biến mất, chỉ còn lại giao diện lựa chọn đang đếm ngược 10 giây. Lăng Vãn xót xa nhấn vào nút có, ví tiền lập tức hụt mất 50 điểm, chỉ còn lại 188 điểm. Lăng Vãn bất lực xem tài liệu về lương tiền cảnh. Trời đất ơi, tên này không chỉ cấu kết với đám bạn xấu, trộm sắt vụn của xưởng cơ khí, mà còn cùng bọn chúng xâm hại phụ nữ. Lăng Vãn quyết định tố cáo băng nhóm lương tiền tiến, nhưng cô không thể làm lộ tình cảnh của các nữ đồng chí bị hại. Cô chỉ tổng hợp lại các chi tiết cụ thể, rồi thông qua hệ thống gửi trực tiếp cho cơ quan chức năng. Gửi thư qua hệ thống, thứ tiêu tốn là tiền, thứ kiếm được là điểm tích lũy. Cô gửi đi 3 bản, tốn 1 hào 5 xu, thu về được 3 điểm tích lũy. Đang chuẩn bị đi ngủ, bỗng nhớ ra vẫn còn một Hoắc Tiều nữa, còn phải viết bản giải thích tình hình cho anh ta. Xuyên không rồi mà vẫn phải hầu hạ ba bên anh. Mình đã đắc tội với ai chứ? Không còn kiếp trâu ngựa, Lăng Vãn ngủ đến khi tự tỉnh. Tỉnh dậy thấy Trương Cần đang lục lọi đồ đạc ở nhà chính. Cô đang tìm sổ hộ khẩu à? Sổ hộ khẩu ở chỗ tôi, muốn lấy thì đưa tôi 20 đồng. Sổ hộ khẩu là Lăng Vãn đã xin Hoàng Quế Hương từ tối hôm trước, chính là sợ Hoàng Quế Hương không nỡ từ chối mà để Trương Cần lấy đi đăng ký kết hôn. Vậy thì 50 đồng cộng thêm 10 cân phiếu lương thực với 4 thước phiếu vải nữa. Muốn lấy thì cứ tiền trao cháo múc. Trương Cần đương nhiên là muốn, nhưng cô ta không có tiền. Lăng Vãn rõ ràng biết mình không lấy ra được mà vẫn cứ đòi. Cô ta là muốn xem trò cười của mình, muốn mình phải nhìn rõ hiện thực. Cô không có tiền thì đòi Quách Khúc Dương đi. Không có tiền thì anh ta cưới vợ làm gì? Lấy chồng để lo cơm ăn áo mặc. Chút tiền này anh ta còn chẳng muốn bỏ ra. Mọi rủi ro trách nhiệm đều để cô gánh chịu. Cô gả cái nỗi gì? Cứ để anh ta làm kẻ độc thân cả đời đi, đừng làm lỡ giờ thanh xuân của những cô gái khác nữa. Nói xong, cô liền nắm lấy tay Trương Cần đi xuống lầu. Quả nhiên, vừa ra khỏi khu tập thể đã thấy Quách Húc Dương xuất hiện. Lăng Vãn, cô làm gì vậy? Lại bắt nạt Trương Cần sao? Thật sự tưởng tôi không trị nổi cô chắc? Cho tôi 100 tệ, 20 cân phiếu lương thực, 1 mét phiếu vải, số hộ khẩu đưa cho anh. Không phải cô nói là 50 tệ sao? Đó là giá trước đây rồi. Nhưng bây giờ anh lại hung dữ với tôi phải thu thêm phí tổn thất tinh thần. Tốt nhất cô đừng có giở trò. Chúng ta cùng đến cục dân chính, làm xong giấy đăng ký kết hôn tôi sẽ đưa tiền cho cô. Quách Húc Dương nghi ngờ sổ hộ khẩu trong tay Lăng Vãn là giả. Lăng Vãn không nói hai lời, liền đi theo hai người họ bắt xe buýt đến cục dân chính. Không để ý phía ngoài khu nhà đang đỗ chiếc xe buýt của Hoắc Tiêu, chứng kiến toàn bộ, Đỗ Quốc Cường nghệch mặt ra. Trời đất ơi, sao lại có nữ đồng chí đáng ghét như vậy chứ? Người thì xinh đẹp thật đấy, nhưng lòng dạ thì đen tối quá. Tìm đối tượng vẫn nên tìm người tốt tính. Mặt mũi ra sao thì tắt đèn đi cũng như nhau cả thôi. Anh Hoắc, tìm đối tượng phải mở to mắt ra nhìn đấy. Tự tìm chỗ mà làm 100 kẻ đứng lên ngồi xuống, 100 kẻ chống đẩy, chạy năm 2000 mét. Buổi tối nộp 1 bản kiểm điểm. Nếu thoi xấu nói xấu nữ đồng chí không sửa được, lần sau hình phạt sẽ tăng gấp đôi. Sao cái miệng này lại không giữ được thế không biết. Từ cục dân chính đi ra, Lăng Vãn liền đưa tay đòi tiền và phiếu từ Quách Húc Dương. Cảm ơn anh nhé, anh rể. Chúc chị và anh rể tân hôn vui vẻ. 100 tệ lận đó, tương đương với 3 tháng lương của công nhân bình thường. Sướng rơn cả người, ha ha ha. Cô quay người bước đi, không mảy may do dự. Ký chủ, có người đang theo dõi cô. Mấy người? Xem ra là nhận tiền giữa đường nên bị nhắm tới rồi. 300 điểm tích lũy. Biết rồi, có 3 tên, hừ. Bày mưu dụ địch. Thế là Lăng Vãn dắt mũi bọn chúng, đi tới một con hẻm nhỏ vắng vẻ. Trong tay vẫn còn cầm một chiếc dùi cui điện lấy ra từ không gian. Các người muốn làm gì? Tôi sẽ hét lên đấy, cứu mạng với.
Các người làm cái gì thế? Bắt nạt phụ nữ thì tính là đàn ông gì chứ? Đồng chí, đừng sợ. Tôi bảo vệ cô. Tiếc là vẻ mặt chính nghĩa chưa duy trì được quá 3 giây. Động kinh, cậu ta bị lên cơn động kinh rồi. Mau cạy miệng nó ra. Nếu không nó sẽ tự cắn lưỡi mà chết đấy. Cả hai người đều ngẩn ra. Theo bản năng liền lao đến cứu người. Lăng Vãn nhân cơ hội mỗi người tặng cho một dùi cùi điện. Ha ha, đợi bọn chúng ngã xuống hết. Lăng Vãn lấy cuốn sổ ra viết một bản tường trình tình hình. Sau đó dùng dao nhỏ rạch ngón tay bọn chúng, lần lượt ấn dấu vân tay. Sau đó lột sạch quần áo của bọn chúng, chỉ còn lại cái quần đùi. Trói tay chân bọn chúng lại, tát 2 cái thật mạnh để đánh thức kẻ nằm trên cùng dậy. Anh! Người bị 3 tên côn đồ chặn đường trong ngõ nhỏ. Không những không làm gì được, cuối cùng còn bị Na Cha bắt ký vào bản nhận tội. Cô nãi nãi à, tha thứ cho chúng con đi ạ. Chỉ cần cô bằng lòng bỏ qua cho chúng con sẽ bồi thường hết vốn liếng cho cô. Không cần tiền của các người. Có biết lương tiền tiến không? Kẻ có dượng là xưởng trưởng xưởng cơ khí Hồng Tinh ấy. 3 người nhìn nhau, kẻ này nhìn kẻ kia, lắc đầu như chống bỏi. Không biết ạ. Vậy thì đáng tiếc quá. Ở đây đợi các chú cảnh sát đến đi. Cô nãi nãi, tụi con không biết, nhưng có nghe danh hắn ta. Cô muốn tụi con giúp. Làm gì thì cứ nói rõ à, đừng đưa tụi con đến đồn cảnh sát mà. Nếu các người đã nghe nói về hắn, thì chắc cũng biết hắn đã làm những chuyện xấu xa gì. Trong vòng 1 tuần, lần này hắn không vào tù, thì các người sẽ vào tù. Chỉ có thời gian 1 tuần thôi đấy. Mặc kệ bọn chúng có quen biết hay không, mấy tên trộm muốn điều tra một tên trộm khác. Hơn nữa lại là tên trộm đã có thông tin rõ ràng, có khi còn dễ dàng hơn cả các chú cảnh sát ra tay. Cô cứ thế mà tha cho bọn chúng sao? Tôi hứa lần này tha cho bọn họ, nhưng chưa hề hứa lần sau sẽ tha. Tôi đã nói rồi mà, trái tim của người phụ nữ này đen tối tận cùng rồi. Đôi tay quý giá của anh ta nặng ngàn cân, không thể giơ cao lên được. Lăng Vãn vừa ra khỏi con hẻm, nụ cười trên mặt liền đông cứng lại. Lên xe đi, ha ha. Là anh à, cái đó thật là trùng hợp. Không trùng hợp đâu, tôi từ khu tập thể nhà máy cơ khí đến đây mà. Người phụ nữ này mỗi lần gặp anh đều có bất ngờ. Cái này, cái kia, tôi có thể giải thích mà. Mê mơ. Lăng Vãn bị anh ta nhìn chằm chằm đến mức nghẹn lời, cảm giác bất cứ lúc nào cũng có thể bị anh ta nhìn thấu dễ dàng. Thôi, không giải thích nữa. Dù sao mình cũng là nữ phụ độc ác rồi. Làm chút chuyện độc ác thì đã sao chứ. Bản giải trình tình hình viết xong rồi. Lăng Vãn không nghe lời lên xe ngay, mà mượn sự che chắn của chiếc túi, từ trong không gian hệ thống lấy ra 2 tờ giấy vở bài tập đã gấp gọn, đưa cho Hoắc Tiêu. Hoắc Tiêu nhận lấy, mở ra xem, thấy chữ viết đẹp đến bất ngờ, nhưng không giống con gái viết, vô cùng sắc sảo. Có thể thấy được, nét bút rất mạnh, giữa các dòng chữ có một nỗi oán hận không thể che giấu được. Cái đó, đồ đưa cho anh rồi đấy. Tôi đi đây nha, lên xe, đến thăm nhà. Có nhầm không vậy? Anh ta coi mình là chủ nhiệm giáo dục hay sao mà còn đến thăm nhà chứ? Không cần thiết đâu nhỉ. Tôi chỉ khoe khoang với mẹ anh là đối tượng của tôi thôi. Anh định đi nhà tôi thật à? Chuyện này biết thu xếp làm sao đây? Liên quan gì đến tôi? Đồ đàn ông vô tình thật đấy. Lăng Vãn đành phải lên xe. Thông Thông, có thể quay lại từ đầu không? Tôi hối hận rồi. Không nên vì để lừa người ta mà lôi Hoắc Tiêu ra làm lá chắn. Không được đâu, hừ. Hệ thống còn lạnh lùng vô tình hơn cả Hoắc Tiêu. Lăng Vãn chỉ đành dùng lý lẽ. Các anh làm việc thì cũng phải cân nhắc cho quần chúng nhân dân chứ. Đi tay không đến nhà sao? Làm vậy thì hàng xóm sẽ nhìn tôi thế nào đây? Sẽ nhìn nhà chúng tôi thế nào đây? Hơn nữa sau này anh không đến nhà tôi nữa, mọi người sẽ tưởng là anh không cần tôi nữa. Tôi sẽ trở thành trò cười cho cả nhà máy cơ khí mất. Hoắc Tiêu coi như không nghe thấy, tập trung lái xe. Đối với những lời phàn nàn và lầm bầm của cô, anh vẫn dửng dưng. Chuyện này hôm nay hãy bổ sung một bản tường trình chi tiết. Còn nữa, Quách Húc Dương là quân nhân, cô nên tránh xa anh ta ra. Tôi là đòi tiền từ Trương Cần, không có đòi tiền Quách Húc Dương. Anh ta đâu có ngốc. Tống tiền quân nhân là phải đi bóc lịch đấy. Đòi tiền Trương Cần thì lại khác. Đó là chuyện của người trong nhà. Người đàn ông này thật sự có bản lĩnh. Chỉ một câu nói đã khiến người đang mê mẩn nhan sắc của anh đến mức không thể thoát ra được, bỗng chốc trở nên thanh tịnh ngay lập tức. Đến khu tập thể người nhà, Hoắc Tiêu lấy từ trên xe xuống mấy món đồ. Anh, cho dù có đến nhà bố vợ thật, cũng không có ai ra tay hào phóng như vậy đâu. Chúng tôi làm việc sẽ cân nhắc cho quần chúng nhân dân trước. Phải đáp trả lại anh ta mới được. Nhưng mà cân nhắc cho quần chúng nhân dân mà dùng đến mao đài và thuốc lá Trung Hoa sao? Cứ thấy có gì đó sai sai, nếu đổi lại là người đàn ông khác, tôi đều sẽ nghĩ là người đó có ý với mình. Hoắc Tiêu, thôi bỏ đi, chắc là anh ấy tiện tay lấy từ nhà đi thôi. Làm việc công mà còn dùng đồ nhà bù vào. Xem giác ngộ này kìa, ôi trời.
Giá mà người bị để mắt tới không phải là tôi thì tốt rồi. Lăng Vãn, cháu dẫn đối tượng về nhà à? Đối tượng này của cháu thật khôi ngô quá, rất xứng với cháu đó. Ái cha, đây là Mao Đài phải không? Đối tượng của cháu hào phóng quá nhỉ. Này chàng trai, nhà cậu làm nghề gì thế? Hoàng Quế Hương, đối tượng nhà Vãn Vãn nhà bà mang Mao Đài đến thăm kìa. Tránh ra nào. Là Tiểu Hoắc đến rồi. Mau dẫn vào nhà đi. Còn cả bà mẹ vợ nữa, mau ra mở cửa đi. Càng nhìn càng thấy ưng ý. Không hổ là con gái của mình. Ánh mắt nhìn đàn ông cũng y hệt mình vậy. Nhưng trong nhà không có cơm canh gì để tiếp đãi cả. Ngày nào cả nhà cũng phải ăn khoai lang mà. Chao ơi, chỉ đành sang tìm lão ngũ nhà bên mượn ít tiền, tem lương thực với tem thịt thôi. Lão Trương phải mau chóng phát lương đi chứ. Tiểu Hoắc, đây là lần đầu cháu tới nhà. Chú uống với cháu một ly. Cháu xin lỗi chú ạ, đơn vị của cháu có quy định không được uống rượu. Ái chà, xem cái đầu óc của tôi này. Cháu lái xe cho lãnh đạo thì đúng là không được uống rượu thật. Vậy thì hút điều thuốc đi. Quy định của đơn vị là cả thuốc và rượu đều không được đụng vào, đúng không? Anh ấy lái xe cho lãnh đạo. Tài xế thì trên người không được có mùi thuốc hay mùi rượu. Hơn nữa uống rượu rồi lái xe rất dễ xảy ra chuyện. Đơn vị của họ quản lý nghiêm lắm. Nói xong cô còn nhìn Hoắc Tiêu mỉm cười nháy mắt. Trái tim Hoắc Tiêu không dưng lại run lên một cái. Nếu đây thực sự là mỹ nhân kế của đặc vụ, thì nếu đổi lại là một người có ý chí không kiên định, chắc chắn sẽ trúng kế ngay lập tức. Đúng thế à, hi hi hi, bố. Hôm nay nhà mình có đại hỷ. Con uống với bố. Đây là rượu Mao Đài đấy. Đợi Hoắc Tiêu đi rồi, mấy thứ đồ này đều sẽ bị Hoàng Quế Hương thu lại rồi khóa kỹ cho mà xem. Mọi người cứ uống đi. Nếu uống say thì xin nghỉ phép. Con rể lần đầu tới nhà, dù sao cũng phải thể hiện sự hào phóng một chút. Dì Hoàng, dì cũng uống một chút đi. Mọi người cùng uống đi nào. Hóa ra là đang đợi ở chỗ này. Mao Đài mặt, ai mà chẳng muốn uống chứ. Uống quá chén rồi thì chuyện gì mà chẳng tuôn sạch ra ngoài. Tâm cơ của người đàn ông này ít nhất cũng phải có 1.800.000 cái. Tôi không uống, Hoắc Tiêu cũng không ép tôi. Anh dùng trà thay rượu kính chú Trương và dì Hoàng. Chỉ trong thời gian một bữa cơm, tổ tông 18 đời của nhà họ Trương, tổ tông 18 đời của Lăng Vãn, toàn bộ đều bị Hoắc Tiêu hỏi ra bằng sạch. Nhưng về thông tin của bản thân Hoắc Tiêu, cũng chỉ có tên của một đơn vị, một địa chỉ ở Kim Thị. Chức vụ của cha mẹ cũng rất mập mờ. Sau đó Lăng Vãn, Hoàng Quế Hương bèn nhắc đến chuyện Hoắc Tiêu và Lăng Vãn đi đăng ký kết hôn. Đáng lẽ ra cha mẹ hai bên nên gặp mặt trước. Nhưng Lăng Vãn nhà chúng ta lại đang đối mặt với chuyện xuống nông thôn. Việc gấp nên phải linh hoạt. Dì à, cháu hiểu mà. Cháu cũng muốn sớm giải quyết vấn đề cá nhân với Lăng Vãn. Báo cáo kết hôn đã được nộp lên rồi. Chỉ 1-2 ngày nữa là có kết quả. Dù có chậm vài ngày, phía hội thanh niên trí thức Bắc cũng đừng lo. Cháu sẽ giải quyết ổn thỏa. Ha ha ha, mẹ. Giờ thì mẹ yên tâm rồi chứ. À, con có chút chuyện muốn nói với Hoắc Tiêu. Con về phòng đây. Lăng Vãn vội vàng đưa Hoắc Tiêu vào phòng mình. Hoắc Tiêu vừa mới ngồi xuống, Hoàng Quế Hương đã bưng một bát trứng luộc đường đỏ. Đi vào, Tiểu Hoắc à. Ở quê bác có quy định, con rể mới đến nhà đều phải đãi món trứng đường đỏ này. Lúc nãy bác bận quá nên hồ đồ, quên khuấy mất, con mau ăn lúc còn nóng đi. Vãn Vãn, bảo Tiểu Hoắc nhất định phải ăn nhé. Trước khi đi còn nháy mắt ra hiệu với Lăng Vãn. Vừa nãy trên bàn cơm cô ấy không ăn được mấy, chỉ lo nhìn chằm chằm Hoắc Tiêu vì sợ anh nói hớ. Lúc này bụng đang kêu ù ngục. Hoắc Tiêu đẩy cái bát đến trước mặt Lăng Vãn. Có cồn nên anh không ăn được đâu. Mẹ ruột ơi, mẹ đúng là biết cách báo hại con gái mà. Anh đi trước đi. Anh, mau đi đi. Hoắc Tiêu thấy mặt Lăng Vãn đỏ bừng, liền biết cô đã trúng phải xuân dược rồi. Anh đưa em đi bệnh viện. Mạo phạm rồi. Nói xong anh liền đánh ngất Lăng Vãn bằng một cú chặt tay. Đến khi Hoàng Quế Hương thấy Lăng Vãn ngất xỉu trong lòng Hoắc Tiêu, bà liền ngây người. Dì à, đồng chí Lăng Vãn ngất rồi, cần phải đưa cô ấy đến bệnh viện. Hoàng Quế Hương vội vàng đi theo. Bác sĩ, con bé ăn phải nấm độc rồi. Bà không thể nói đó là thuốc kích dục. Nếu truyền ra ngoài, danh dự của Lăng Vãn sẽ tiêu tan hết. Bác sĩ vừa nghe thấy thế, lập tức rửa dạ dày cho Lăng Vãn, rồi truyền dịch cho cô. Sau một hồi lăn lộn, Lăng Vãn được đưa vào phòng bệnh truyền dịch rồi tỉnh lại. Vãn Vãn, con tỉnh rồi à? Con thấy trong người thế nào? Lăng Vãn yếu ớt đưa mắt nhìn quanh một lượt. Trong phòng bệnh chỉ có hai mẹ con. Trong lòng cô thầm thở phào nhẹ nhõm.
Mẹ, Hoắc Tiêu đâu rồi? Anh ấy đi nộp viện phí rồi. Bác sĩ bảo con truyền dịch xong là có thể về nhà rồi đấy. Mà con làm sao thế hả? Sao con lại ăn bát trứng đường đỏ đó chứ? Hoắc Tiêu rốt cuộc là có ý gì? Cậu ta có phải là không muốn lo liệu nữa không? Hay là chúng ta vẫn nên tìm Quách Húc Dương đi? Ôi trời, chuyện này thật là... Mẹ, chỉ còn 2 ngày nữa là đến hạn con phải về nông thôn rồi. Con cũng không thèm nói với mẹ một tiếng. Con đâu có biết bát trứng đường đỏ đó có vấn đề gì đâu. Hoắc Tiêu không uống được rượu, cũng không thể ăn đồ có chứa cồn. Mẹ nấu ngon quá nên con không kìm lòng được mà. Đồng chí Hoàng Quế Hương vì quá sợ con gái phải về nông thôn, cảm thấy quá bất an, vì thế mới liên tục đưa ra những quyết định sai lầm. Nhưng Lăng Vãn lại nói, mẹ à, con chỉ thích Hoắc Tiêu thôi. Anh ấy cũng thích con. Chuyện kết hôn của tụi con sẽ không hỏng đâu. Mẹ cứ yên tâm kê cao gối mà ngủ đi. Ngày mai tụi con sẽ đi đăng ký kết hôn. Đồng chí Hoàng Quế Hương, để Lăng Vãn và Hoắc Tiêu bồi dưỡng tình cảm. Chị ở lại bệnh viện một lúc rồi đi về. Lăng Vãn truyền dịch xong thì xuất viện về nhà. Việc đầu tiên cô làm chính là lấy mấy túi mì sợi từ trong không gian ra, đưa cho Hoàng Quế Hương, tiện tay đưa cho bà 100 tệ và 100 cân phiếu lương thực. Nói là do Hoắc Tiêu đưa. Hoàng Quế Hương cười hớn hở không khép được miệng. Vãn Vãn à, tìm đàn ông là phải tìm người như Hoắc Tiêu, sẵn lòng chi tiền cho đối tượng của mình. Chưa cưới xin gì mà đã hào phóng như vậy. Chàng trai này rất có tiền đồ đấy. Vãn Vãn, lẽ ra mẹ không nên lấy tiền của con. Nhưng hiện tại mẹ đang kẹt tiền quá. Số tiền này coi như mẹ mượn đi. Sau này mẹ sẽ từ từ trả lại cho con nha. Đều tại mẹ quá ngốc. Vừa nghe thấy có người bán công việc là đã cuống quýt lên. Kết quả là bị lừa mất 800 tệ. Toàn bộ gia sản của nhà họ Trương đấy. Đừng để mẹ tìm thấy. Cái tên lừa đảo đáng chót đó mà để mẹ tìm thấy, mẹ nhất định sẽ xé xác hắn ra mới thôi. Vẫn là Vãn Vãn của mẹ có phúc khí tốt, lại còn chu đáo mang mọi thứ về cho người mẹ ruột này, giúp mẹ giải quyết nỗi lo trước mắt. Có tiền, có phiếu, có mì sợi. Cuộc khủng hoảng lương thực mấy tháng này coi như đã vượt qua rồi. Hoàng Quế Hương vui mừng chưa từng thấy. Còn Lăng Vãn lúc này vốn dĩ định đến để lấp hố cho đồng chí Hoàng Quế Hương. Mẹ yêu thương che chở con đến lúc trưởng thành. Bây giờ đến lượt con hiếu kính với mẹ rồi. Mẹ đừng có nói mượn hay không mượn nữa. Làm như con là người ngoài vậy. Nói nữa là con sẽ giận đấy. Hoàng Quế Hương bị Lăng Vãn dỗ dành đến mức cười tè tét. Được, mẹ không nói nữa. Mẹ đi giặt quần áo cho con mau nghỉ ngơi đi. Hoàng Quế Hương đi ra ngoài. Lăng Vãn vội vàng lấy giấy bút ra viết bản trình bày tình hình. Viết xong cô ấy liền lấy đáp án ra học thuộc. Buổi tối sau khi ngủ thiếp đi, Lăng Vãn đã mơ cả đêm về những chuyện màu sắc liên quan đến Hoắc Tiêu. Giây trước cô ấy vừa lột quần của Hoắc Tiêu, giây sau Hoắc Tiêu liền rút súng bắn chết cô ấy. Xuân mộng biến thành ác mộng. Ôi mẹ ơi, ha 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 ha. Lăng Vãn với bàn tay vàng của mình chỉ tốn nửa tiếng đồng hồ là đã làm xong bài thi, trở thành người nộp bài đầu tiên. Điều đáng tiếc duy nhất là gặp phải nữ chính nguyên tác Từ Huệ. Không ngờ lại gặp nhau ở đây. Tôi còn đang muốn tránh xa nam nữ chính nguyên tác ra đây này. Ôi cái cảm giác định mệnh chót tiệt này. Lúc này cục trưởng Triệu đang dẫn đội đi tuần tra. Vừa vặn gặp lúc Lăng Vãn nộp bài. Ồ, có người nộp bài rồi kìa. Chắc là không biết làm nên mới bỏ cuộc đây mà. Đúng vậy, đề thi lần này hơi khó. Ngay cả các đồng chí tốt nghiệp chuyên ngành bưu chính viễn thông của Đại học Công Nông Binh cũng thấy khó. Thái độ của cô gái này không đúng rồi. Dẫu không biết làm cũng không nên từ bỏ cơ hội chứ. Mới có 30 phút thôi mà. Vẫn còn 60 phút nữa để cô ấy suy nghĩ. Vậy mà cô ta vẫn bỏ cuộc. Hạng người này không dùng được. Sắc mặt cục trưởng Triệu không được tốt cho lắm. Ông bước vào phòng thi, tìm Cao đại tỷ để lấy bài thi của Lăng Vãn, rồi bắt đầu xem. Hóa ra lại đúng hết. Trong cục có ngân hàng đề thi. Đề thi lần này là do 3 bộ phận cùng nhau chọn lọc. Sáng nay đều đã gửi đến cho tôi. Sau đó đích thân tôi ra thêm 3 câu hỏi tạm thời để tạo thành một đề thi hoàn chỉnh, rồi mới giao cho cấp dưới in ra. Thế nên căn bản là không có cơ hội bị dò gì đâu. Người này không đơn giản đâu. Cho đến khi buổi thi kết thúc, Từ Huệ chán ghét liếc nhìn Lăng Vãn một cái, rồi đi tìm chú ba của mình. Chú ba, có một thí sinh tên là Lăng Vãn. Cháu ghét cô ta. Chú đừng để cô ta được tuyển nhé. Cái người nộp bài đầu tiên đó hả? Chú biết rồi. Vậy thì tốt quá. Cháu chỉ lo cô ta là con ông cháu cha của ai đó thôi. Nhìn thấy 2 chữ Lăng Vãn này, cô ta liền cảm thấy chán ghét tột cùng. Từ Huệ cũng cảm thấy lạ.
Nhưng cô ta quyết định đi theo tiếng gọi con tim. Chẳng ai muốn phải làm việc chung với một người khiến mình thấy buồn nôn cả. Chú cứ yên tâm đi, cô ta không được chọn đâu. Cục trưởng Triệu nhìn bài thi của hắn, sắc mặt khó coi vô cùng. Chắc chắn là làm bài cực kỳ tệ. Đợi đến khi có kết quả, chắc chắn cả người hắn sẽ không ổn đâu. Lăng Vãn 100 điểm, hạng nhất Từ Huệ 78 điểm. Hạng nhì và hạng 3 là Tô Hồng Vệ 69 điểm. Lăng Vãn thi được 100 điểm sao? 30 phút đã làm xong mà còn được 100 điểm. Cô ta không phải là biết trước đáp án đấy chứ? Đúng thế, có khi nào là gian lận không? Gian lận quá lố rồi đó. Đề khó như vậy, sao có thể đúng hết toàn bộ được chứ? Mọi người đừng có đoán mò nữa. Đồng chí Lăng Vãn thi được số điểm cao như thế, nhất định là không sợ mọi người nghi ngờ đâu. Nghe lời này xem, suýt chút nữa là nói thẳng Lăng Vãn biết trước đáp án rồi. Lăng Vãn chẳng hề để tâm chút nào. Dù sao thì cô ấy cũng biết đáp án thật. Đồng chí Lăng Vãn, cô đừng giận. Tất cả chúng ta đều là con em trong ngành bưu điện, đều biết đề này khó đến mức nào, cho nên việc có chút nghi ngờ với cô cũng là điều khó tránh. Nhưng mà đồng chí Lăng Vãn này, cô có thể chứng minh một chút với mọi người không? Để mọi người xóa bỏ hiểu lầm về cô. Hừ, cô là ai chứ? Dựa vào cái gì mà bắt tôi phải chứng minh? Các người nghi ngờ tôi gian lận thì đưa bằng chứng ra đây. Ai khẳng định thì người đó phải đưa chứng cứ, nếu không tôi sẽ đi kiện các người tội vu khống. Quả nhiên ghét một người không phải là không có lý do. Đồng chí Lăng Vãn, chúng tôi cũng có nói gì đâu. Ngược lại là cô cuống quá hóa giận rồi đó. Tại sao mọi người mới nghi ngờ mà cô đã cuống lên thế? Đúng là không làm việc khuất tất thì không sợ giải thích. Không dám giải thích nghĩa là có gì mờ ám rồi. Còn đòi kiện chúng tôi vu khống nữa, đây chính là biểu hiện của sự chột dạ. Vậy các người nên đi báo cảnh sát đi. Tiết lộ đề thi cũng là phạm tội đấy. Cứ để công an đến điều tra. Tra ra được thì bắt tất cả chúng ta đi luôn. Cho đi bóc lịch hết. Ở đây phí lời làm cái gì? Còn cô nữa, cô tên Từ Huệ phải không? Bản thân cô nhìn tôi không thuận mắt. Cô cứ trực tiếp đến mà đối đầu với tôi này. Cứ xúi giục người khác làm bia đỡ đạn cho mình. Cô thấy thú vị lắm sao? Xúi giục bọn họ kích động đến mức lỡ lời. Để rồi sau đó tôi báo công an kiện tội phỉ báng. Thì lúc đó chắc là chẳng liên quan gì đến cô nữa nhỉ? Chật chật, đúng là biết cách phủi sạch trách nhiệm thật đấy. Tâm địa thật đen tối, Từ Huệ này có ác cảm rất lớn với cô ấy. Đã vậy thì tôi cũng chẳng cần khách sáo nữa. Sau này mọi người rất có thể sẽ trở thành đồng nghiệp. Cô ấy sẽ không để cho Từ Huệ có cơ hội kéo bè kết phái, hay tạo cơ hội cho cô ta đâu. Cãi có cái gì mà cãi. Đề thi lần này là do 3 bộ phận công đoàn, văn phòng và nhân sự, khoa phối hợp. Mỗi bên lấy từ trong 3 bộ đề thi của riêng mình, chọn ra ngẫu nhiên một phần câu hỏi. Sáng nay lúc 6 giờ rưỡi được gửi đến cho tôi tổng hợp. Tôi còn thêm vào 3 câu hỏi không có trong bộ đề vào đó, cho nên nếu mọi người nghi ngờ đồng chí đạt điểm 100 này biết trước đề thi, vậy thì chỉ có tôi mới có cơ hội làm lộ đề thôi. Vì vậy để xóa tan sự nghi ngờ của mọi người, tổ lãnh đạo sẽ tiến hành một buổi phỏng vấn đối với những đồng chí nằm trong danh sách đứng đầu, dựa trên những câu họ đã làm đúng để đặt câu hỏi. Câu hỏi phải mang tính mở rộng, không chỉ biết đáp án, mà còn phải hiểu rõ tại sao lại như vậy. Vừa dứt lời, mấy thí sinh được nhắm trước trong tắp đầu đều ngẩn người ra. Bắt đầu đặt câu hỏi từ người xếp thứ 10. Ai phỏng vấn không đạt sẽ bị loại bỏ ngay. Những người xếp sau sẽ đôn lên để tiếp tục phỏng vấn. Để lọt vào top 10, nếu không phải bản thân có năng lực, thì cũng là gia đình có thực lực. Có một số chuyện mọi người đều tự hiểu ngầm với nhau, cho nên tổ lãnh đạo đã cố gắng đặt câu hỏi đơn giản nhất. Thế nhưng cậu thanh niên xếp thứ 10 mồ hôi vã ra như tắm, không trả lời được một câu nào. Người xếp thứ 10 bị lại. Người xếp thứ 11 đôn lên, phỏng vấn người thứ 11 là một cô gái tên là La Gia Hối. Câu nào cô ấy cũng trả lời được. Cục trưởng Triệu trực tiếp bảo phòng nhân sự ghi tên cô ấy vào danh sách trúng tuyển. Ngay sau đó là hạng 9, hạng 8 và hạng 7 đều bị lại. Từ Huệ trả lời được 6 phần 10 câu hỏi. Gượng ép là mới được giữ lại. Lăng Vãn chẳng hề thấy lo lắng chút nào. Ngay lúc này khi những người khác đang trả lời câu hỏi, cô đã mặc cả xong xuôi với hệ thống rồi. 20 điểm tích lũy cho mỗi câu trả lời. Nếu cô gặp phải câu hỏi nào không trả lời được, thì sẽ dùng điểm tích lũy để mua từ hệ thống. Trong lúc đi đưa thư, nếu bạn gặp một cuộc họp phê bình quần chúng, bạn sẽ đi đưa thư trước hay là tham gia đấu tranh? Chắc chắn là đi đưa thư rồi. Chuyện này còn phải nói sao nữa? Trong đề thi có một câu về việc phục vụ nhân dân như thế nào. Chủ nhiệm Từ chắc chắn là đang hỏi xoáy vào câu này rồi. Đây đúng là câu tặng điểm mà, chứ còn gì nữa. Hỏi bọn tôi khó thế, sao hỏi cô ta lại dễ như vậy? Lũ người các người thì hiểu cái gì chứ? Nhưng thấy mọi người phản ứng như vậy là tôi yên tâm rồi.
Câu này chính là một cái bẫy. Lăng Vãn mà nhảy vào cái bẫy này là coi như xong. Những câu khác cũng không cần thiết phải hỏi thêm nữa. Lập tức dừng xe để tham gia đấu tranh. Thư từ thì giao cho các tiểu chiến binh tại hiện trường trông coi giúp. Sau khi tham gia xong mới tiếp tục đi đưa thư. Chủ nhiệm Từ, đáp án này ông thấy có hài lòng không? Đào bẫy cho cô ta mà cô ta nhất quyết không dẫm vào. He he, mặt chủ nhiệm Từ tối sầm lại vì tức nghẹn. Cục trưởng Triệu nở nụ cười hài lòng với cô. Đồng khoa trưởng, người tự cho là đã biết rõ chân tướng, với dáng vẻ người đời đều say, riêng ta tỉnh táo. Nhìn đám người đó đang gây khó dễ cho Lăng Vãn. Đối với các đồng chí gây cản trở, trong lòng thầm đắc ý, chỉ có mỗi ông ấy là không làm khó Lăng Vãn. Ông ấy khẳng định chắc chắn Lăng Vãn là người của cục trưởng Triệu. Ha ha ha. Buổi phỏng vấn kết thúc, danh sách trúng tuyển được công bố ngay tại chỗ. Sau khi Từ Huệ khơi mào gây ra chuyện này, trong 6 người được nội định đã bị loại mất 4 người. Cảm ơn cô, đồng chí Lăng Vãn. Dừng lại đi, đồng chí La Gia Huệ. Người cô nên cảm ơn là đồng chí Từ Huệ mới đúng. Nếu không phải, đồng chí Từ Huệ nhất định phải truy cứu đến cùng, để mọi người chứng minh tính xác thực của kỳ thi. Thì cục trưởng Triệu sẽ không vì áp lực từ cô ta mà tổ chức phỏng vấn đâu. Nếu không thì cục trưởng Triệu dù có mọc miệng khắp người, cũng không thể giải thích rõ ràng được. Cho nên là các cô nhất định phải cảm ơn đồng chí Từ Huệ cho thật tốt. Nếu không thì các cô đã chẳng có cơ hội phỏng vấn, cũng chẳng thể thay thế vào được. Chỉ có nước phải về nông thôn, để những cánh đồng rộng lớn ở thôn quê mà đổ mồ hôi xô nước mắt, cống hiến hết mình thôi. Hừ, muốn hãm hại bà đây sao? Quách Khúc Dương và Trương Cần đều đã kết hôn rồi. Trương Cần sẽ không phải về nông thôn nữa. Quách Khúc Dương cũng chẳng còn lý do gì để báo thù tôi và nhà họ Trương. Nên tôi còn sợ cái bố gì nữa chứ. Cho dù có sợ sự thù địch vô lý này của Tư Huệ, thì tôi có nhượng bộ cũng đâu có xong chuyện. Chị đây cứ sắn tay áo lên là chiến thôi. Chiến không chót thì cứ chiến tới bến. La Gia Huệ đúng là người thật thà. Cô ấy vội vàng nắm lấy tay Tư Huệ cảm ơn nồng nhiệt. Cảm ơn cô, đồng chí Tư Huệ. Để tôi mời cô đi ăn nhé. Thật sự cảm ơn cô rất nhiều. Đồng chí Lăng Vãn nói không sai. Nếu không nhờ cô trượng nghĩa lên tiếng, thì tôi thật sự phải về nông thôn rồi. Mấy người khác cũng lần lượt đến xin lỗi Tư Huệ. Còn 4 người bị loại kia thì hận không thể xử đẹp Tư Huệ. Quan trọng là 4 người này đều là người thân của lãnh đạo. Tư Huệ lo chuyện bao đồng, còn làm liên lụy đến chú ba của mình, đắc tội với lãnh đạo. Cuối cùng Lăng Vãn cầm tờ chứng nhận do đơn vị cấp, vui vẻ rời khỏi bưu cục. Còn Tư Huệ thì bị chủ nhiệm Từ mắng cho một trận vứt mặt không kịp. Đáng lẽ tôi không nên quản việc Lăng Vãn có thể thi đỗ hạng nhất hay không. Đó là người mà cô có thể kiếm chuyện được sao? Cô ta là người của đơn vị ngoài, vừa vào đã thi đứng nhất đấy. Cô không nghĩ xem đằng sau chuyện này đại diện cho cái gì à? Cứ cho là cô thông minh đi, cô nhìn ra được thì cứ để trong lòng đi. Việc gì cứ phải kiếm chuyện với cô ta làm chi? Ăn no dỗi mỡ quá rồi sao? Ta đang hỏi cô đấy, cô quậy đủ chưa? Cô ta được giữ lại rồi, cô cũng được giữ lại. Nhưng cháu trai của phó cục trưởng Tô lại bị loại rồi. Còn có khoa trưởng Khương của khoa tổng vụ, cô trưởng Hoàng của tổ viễn thông nữa. Từ Huệ ướt ức phát khóc. Cô ta cũng không ngờ Lăng Vãn lại làm chuyện này ầm ĩ đến thế. Cô cảm thấy bản thân như bị chúng tà vậy. Hãy nhìn thấy Lăng Vãn là thấy khó chịu. Cô ta đắc tội gì cô à? Hay là hai người vốn đã quen nhau từ trước? Cháu không quen cô ta. Cút, cút mau, cô cút về nói với bố cô ấy. Chuẩn bị 4 phần quà. Tối nay đi cùng ta đến từng nhà mà xin lỗi người ta. Còn nữa, cô chuẩn bị tinh thần nhường công việc này cho Tô Hồng Uy đi. Công việc cháu tự thi đậu, tại sao phải nhường cho người khác? Cô còn dám trừng mắt với ta à? Cục diện hiện tại chẳng lẽ không phải do tự cô gây ra sao? Cô có biết Tô Hồng Uy là ai không? Nó là cháu ruột của phó cục trưởng Tô đấy. Con trai của anh ruột phó cục trưởng Tô đấy. Từ Huệ vừa khóc vừa chạy đi, chạy một mạch đến ngõ Nham Thạch. Chú ba quá đáng lắm rồi. Trong lòng chú ấy chỉ có chức vị của mình thôi, lúc nào cũng chỉ nghĩ đến việc nịnh bợ. Đến cả tiền đồ của mình cũng bị chú ấy đem đi nịnh bợ người ta. Cũng chẳng thèm nghĩ xem nếu nhường công việc này đi rồi, mình sẽ phải xuống nông thôn mất. Ơ kìa, Huệ Huệ, sao em lại khóc thế này? Nói với anh xem ai bắt nạt em nào. Anh sẽ giúp em chút giận nhé. Anh buông tôi ra. Hay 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 hay. Trước sau không có ai, tên ác ôn liền nổi máu ta. Huệ Huệ, em nói xem em cũng thật là cứ thích thả thính anh mãi. Định dắt môi anh như thằng ngốc chắc. Chi bằng chúng ta gạo nấu thành cơm đi. Nấu chín rồi thì đi đăng ký kết hôn. Có giấy đăng ký rồi tôi sẽ không phải xuống nông thôn nữa. Sau này em chuyển công tác cho tôi, để tôi đi làm chịu khổ. Em ở nhà hưởng phúc. La Vĩnh càng nói càng phấn khích.
Động tác trên tay cũng ngày càng thô bạo. Ngay lúc đó, báo cảnh sát sao Lăng Vãn? Cô mà tốt bụng cứu tôi sao? Cô và La Vĩnh là cùng một ruột. Các người thông đồng với nhau. Đừng tưởng cô làm vậy là tôi có thể tha thứ cho cô. Cô báo đi. Cô không báo thì tôi báo. Vừa dứt lời, một bóng dáng hiên ngang bước tới. Trạng thái này của Quách Húc Dương nhìn là biết bị trúng thuốc rồi. Đúng là để mình đoán trúng rồi. Thế giới này cứ liên tục cướp đi tình tiết chuyện. May mà mình đủ cẩn thận, kịp thời đến để vá lại lỗ hổng. Lăng Vãn, cô hạ độc tôi. Tôi đã bảo là Lăng Vãn tại sao lại đưa sổ hộ khẩu một cách sảng khoái như vậy? Chương Cần, hóa ra là muốn làm chúng ta lơ là cảnh giác. Đợi tôi ở đây, nếu không phải vì bị trúng thuốc bẩn, không dám chạm vào đàn bà, tôi nhất định sẽ lao tới bóp chết cái đứa này. Câm miệng đi, Quách Húc Dương bị trúng thuốc nên phản ứng rất chậm. Có thể tỉnh táo chạy đến đây đã là nỗ lực cuối cùng rồi. Thế là dưới ánh mắt kinh hoàng của Tư Huệ, túm lấy cổ chân Quách Húc Dương rồi kéo anh ta ra khỏi con hẻm. Tư Huệ cảm thấy có thứ gì đó rất quan trọng đang rời xa mình. Tim rất hoảng loạn, cũng rất đau đớn. Cô ấy muốn đuổi theo, nhưng lại bị Lăng Vãn ngoảnh đầu lại, dùng ánh mắt hung dữ định trụ lại. Lăng Vãn kéo Quách Húc Dương ra khỏi hẻm, thì thấy chiếc xe Jeep của Hoắc Tiêu đang đỗ bên đường. Hoắc Tiêu theo dõi mình sao? Cũng đúng thôi, Hoắc Tiêu nghi ngờ mình là đặc vụ mà. Theo dõi mình cũng là chuyện thường. Còn Hoắc Tiêu đang đứng tựa vào xe, nhìn thấy Lăng Vãn đang hì hục kéo Quách Húc Dương ra. Vẻ mặt bỗng chốc cứng đờ trong giây lát. Bây giờ tôi chẳng cần phải xác nhận nữa. Lăng Vãn đối với Quách Húc Dương tuyệt đối không có lấy nửa phần yêu thích. Nếu không cũng chẳng thể coi anh ta như con chó chớt mà lôi ra ngoài được. Mau lại giúp một tay đi, đưa anh ta đến bệnh viện. Hình như anh ta trúng thuốc bẩn rồi. Chờ sau khi lên xe, Lăng Vãn cũng chẳng đợi Hoắc Tiêu hỏi, liền trực tiếp giải thích, hôm nay em đến bưu cục thi tuyển. Tư Huệ cũng đi. Cô ta cứ như bị tâm thần, điên cuồng gây rắc rối cho em, muốn phá hỏng công việc của em. Việc đó khác gì muốn rớt cha mẹ em đâu. Nên em mới bám theo cô ta, định trùng bao tải rồi tẩn cho một trận. Kết quả là gặp cảnh cô ta bị lũ lưu manh quấy rối. Em đánh ngất lũ lưu manh, thì Quách Húc Dương lại từ bên tường thấp leo qua. Em thấy trạng thái của anh ta có vẻ không ổn, nên đã gõ cho một gậy ngất luôn. Lăng Vãn nói thật giả lẫn lộn. Vốn dĩ cô đã định trùm bao tải Tư Huệ, thế nên dù có nói dối trước mặt Hoắc Tiêu, cô vẫn rất hùng hồn, không hề thấy chột dạ chút nào. Hoắc Tiêu nhìn con đường phía trước, khẽ nhếch môi cười. Đến bệnh viện, bác sĩ là người quen, chính là người đã rửa ruột cho Lăng Vãn đấy. Anh ta cũng ăn nhầm nấm độc sao? Vâng, là chỗ nấm còn sót lại ở nhà. Thật không ngờ Hoắc Tiêu cũng có một mặt thâm hiểm như vậy. Sau khi nộp viện phí xong, Lăng Vãn liền nói với Hoắc Tiêu, em đi tìm vợ anh ta đến chăm sóc. Anh đưa em đi nhé. Quách Húc Dương rửa ruột vẫn cần thêm một lúc nữa. Em bắt xe buýt thì chậm lắm, đến khi tìm được người tới thì Quách Húc Dương cũng có thể xuất viện rồi. Anh Cần, sao em lại ở đây? Anh tỉnh rồi à? Là Lăng Vãn và đối tượng của cô ấy đưa anh đến bệnh viện đấy. Cũng là họ về nhà đón em đến để chăm sóc anh. Nói xong, cô vội vàng đưa hóa đơn viện phí cho Quách Húc Dương. Húc Dương, đây là tiền thuốc men cô ấy nộp cho anh. Em không có tiền trả cho cô ấy. Em quên đưa tiền cho anh. Vừa nói anh vừa lấy tiền từ trong túi ra, đưa hết cho Trương Cần. Đợi khi về đến đơn vị, anh sẽ đưa hết sổ tiết kiệm cho em. Lần này ra ngoài mang theo tiền không nhiều, vẫn còn một phần ở nhà. Ngày mai anh lấy cho em nhé. Không cần đâu, chúng ta đã là vợ chồng rồi. Của anh cũng chính là của em. Trong một gia đình vốn dĩ là nữ chủ nhân quản tiền mà. Trương Cần cảm động đến nước mắt giàn giụa, trong lòng tràn ngập sự ngọt ngào, ấm áp. Chưa từng có ai đối tốt với cô như vậy. Cảm ơn anh, Húc Dương. Em muốn mua một món quà cho Vãn Vãn, để cảm ơn cô ấy một chút. Cần, em đừng để Lăng Vãn lừa. Cô ta không phải là người tốt đâu. Em có biết anh đã bị làm sao không? Anh bị người ta bỏ thuốc bẩn. Người bỏ thuốc anh là Kim Thúy Thúy. Cô ta nói là do Lăng Vãn bày mưu cho mình. Anh đã chạy thoát nhưng Lăng Vãn lại chặn anh ở trong ngõ. Cô ta vẫn không từ bỏ ý đồ xấu. Anh nghĩ sở dĩ cô ta có thể đưa anh đến bệnh viện, chắc chắn là vì bị người khác phát hiện, hoặc là cái người gọi là đối tượng của cô ta đã tìm tới. Kim Thúy Thúy là bạn của Lăng Vãn. Lăng Vãn cô ta vẫn còn tơ tưởng đến Húc Dương. Cần, lát nữa xuất viện anh sẽ đi cùng em. Nói rõ chuyện của chúng ta đi. Việc chúng ta kết hôn phải công khai rõ ràng. Sau này nếu cô ta còn có hành động dư thừa nào nữa, anh có thể kiện cô ta tội phá hoại hôn nhân quân đội và hành sáu lưu manh. Bên này, Hoắc Tiêu mời Lăng Vãn ăn cơm xong thì đưa Lăng Vãn về khu tập thể người nhà. Đang chuẩn bị xuống xe thì bị Hoắc Tiêu ngăn lại.
Đồng chí Lăng Vãn, chúng ta nói chuyện một chút. Mê mông, tin đồn em tung ra về việc muốn kết hôn với tôi. Em định kết thúc thế nào đây? Đồng chí Lăng Vãn, tin đồn cô lan truyền về việc sẽ kết hôn với tôi. Định giải quyết thế nào đây? Tôi đã thi đỗ vào làm việc ở bưu cục Hoa Thành rồi. Có công việc rồi thì không cần phải về nông thôn nữa. Lát nữa tôi sẽ nói với mẹ và mọi người. Cứ bảo là chúng ta không hợp nhau. Nên chia tay rồi, cứ yên tâm đi. Sẽ không làm lỡ giờ anh đâu. Đồng chí Lăng Vãn, chia tay cũng cần phải có lý do. Tôi là sĩ quan đường chức. Vấn đề tác phong rất quan trọng. Nếu bị người ta bắt cóc việc hủy hôn không lý do, rồi tố cáo tôi quan hệ nam nữ bất chính, lừa dối tình cảm của cô suốt 7 năm trời, thì tiền đồ của tôi coi như tiêu tan. Lăng Vãn thực sự không ngờ lần này. Xin lỗi mà. Lúc đó tôi lỡ miệng. Không cần nhắc nhiều đến thế. Đã gây phiền phức cho anh rồi. Hay là thế này, lý do chia tay cứ đùn hết sang cho tôi đi. Cứ nói là tôi thấy hai đứa mình không hợp, nên nhất quyết đòi hủy hôn. Điều kiện của tôi dành ra đó. Lý do cô đòi chia tay là gì? Cho dù cô có đưa ra lý do đường hoàng đến mức nào, thì cũng không thể đứng vững được. Bởi vì đối tượng tìm hiểu mà không hướng tới kết hôn thì chính là hành xáo lưu manh. Khi đó những lý do mà người ngoài suy đoán ra sẽ đủ để hủy hoại hoàn toàn danh tiếng của cô. Như vậy, không chỉ công việc vừa thi đỗ không giữ được, mà thậm chí nếu có kẻ thêm mắm dặm muối tố cáo cô còn có nguy cơ bị lôi đi bêu díu ngoài phố đấy. Trời đất, cô ấy thực sự chưa nghĩ sâu xa đến vậy. Chẳng nói đâu xa, mấy bà thím trong khu tập thể sẽ bàn tán. Điều kiện như Hoắc Tiêu mà cô ta còn đòi chia tay, chắc chắn là do cô ta đã làm chuyện gì đó mờ ám không thể cho ai biết rồi. Lăng Vãn chỉ muốn tự vả vào cái miệng mình một cái. Sao cứ thích nói linh tinh thế không biết? Vậy chúng ta có thể kết hôn, rồi sau đó ly hôn không? Như thế thì sẽ làm mâu thuẫn gia đình, tình cảm rạn nứt. Sẽ không ai có thể nói ra nói vào, cũng không ai nắm thóp được mình nữa. Hừ. Hoắc Tiêu khẽ hừ một tiếng, ánh mắt rời đi, nhìn về phía trước. Thực sự xin lỗi anh. Tôi thật sự không ngờ lỡ lời lại gây ra rắc rối cho anh. Tôi biết mình sai rồi. Sau này tôi sẽ sửa đổi, khiến anh từ một thanh niên độc thân biến thành người từng có một đời vợ. Là lỗi của tôi. Tôi bù đắp cho anh về mặt kinh tế có được không? Đợi sau khi tôi đi làm, tôi sẽ đưa hết tiền lương của mình cho anh. Đưa liên tục cho anh trong 3 năm thấy sao? Tôi đã tìm hiểu qua chỗ chị Cao rồi. Nhân viên bưu tá thời gian thực tập mỗi tháng được 26 tệ. Sau khi chính thức là 35 tệ. Thời gian thực tập tổng cộng là 2 năm. Cộng lại 3 năm cũng gần hơn 1.000 tệ rồi. 1.000 tệ đối với thời đại này mà nói là một món tiền khổng lồ. Nhưng dùng để mua đời vợ đầu của Hoắc Tiêu, Hình như vẫn là Hoắc Tiêu chịu thiệt nhỉ. Thấy Hoắc Tiêu không nói lời nào, Lăng Vãn càng thêm rụt rè. Cô ấy chậm rãi giơ thêm một ngón tay nữa. Hay là 4 năm? Nhìn Lăng Vãn với gương mặt đầy đau xót, lòng Hoắc Tiêu bỗng nhiên rối bời. Tôi đồng ý kết hôn, nhưng mấy năm nay là giai đoạn quan trọng trong sự nghiệp của tôi. Không thể ly hôn. Ký một bản ước hẹn 3 năm đi. Trong vòng 3 năm sau khi kết hôn không được ly hôn vì bất kỳ lý do gì. Và phải phối hợp lẫn nhau, hoàn thành trách nhiệm xã hội và gia đình mà vợ chồng nên có. Phía bố mẹ tôi, yêu cầu đối với nửa kia của tôi khá cao. Bố tôi nghe lời mẹ tôi. Sau khi kết hôn với tôi, bà ấy có thể vì việc tôi tự ý kết hôn mà gây khó dễ cho cô và gia đình cô. Nếu gặp phải tình huống đó, cô và gia đình cô không cần phải khách sáo với bà ấy. Tất nhiên nếu cô không chấp nhận được, không kết hôn cũng được. Nhưng mà, đồng chí Lăng Vãn, tốt nhất là cô có thể nghĩ ra một giải pháp tốt hơn. Lăng Vãn tỏ ý chẳng nghĩ ra được gì cả. Hoắc Tiêu nói như vậy, thì mẹ của anh ấy nhất định là một người vô cùng khó nhằn. Thật sự không cần khách sáo sao? Dù sao bà ấy cũng là mẹ ruột của anh, không cần khách sáo. Đầu óc mình có phải bị hỏng rồi không nhỉ? Không ngờ trong mắt anh ấy lại thấy một tia mong chờ thoáng qua. Cái quái gì vậy? Chắc chắn là mình nhìn nhầm rồi. Tôi lớn lên bên cạnh ông bà nội. Ngoại trừ ông bà nội ra, những người khác cô đều không cần phải kiêng dè, không cần khách sáo. Đương nhiên, những việc khó xử cứ đẩy sang cho tôi sẽ giải quyết. Tôi hiểu, trước mặt người khác thì yêu thương, sau lưng thì việc ai người nấy lo. Hai người đã bàn bạc xong, Lăng Vãn lấy sổ tay ra bắt đầu viết thỏa thuận kết hôn. Cuối cùng Hoắc Tiêu thu luôn cả bản của Lăng Vãn lại. Tôi nói rồi đấy, thứ này nếu như bị lộ ra ngoài, tôi biết nếu lộ ra sẽ ảnh hưởng cực kỳ lớn đến tiền đồ của anh. Mà cái đó, chẳng phải anh đang điều tra tôi sao? Anh kết hôn với tôi, không nghi ngờ tôi là đặc vụ hay phần tử xấu nữa à? Kết hôn với tôi,
Không lẽ anh định dùng cái thả dây dài câu cá lớn đấy chứ? Thế thì chẳng câu được gì đâu. Nhưng cô ấy không muốn bị người khác theo dõi. Bị theo dõi thì sao mà lấy vật tư ra đổi thành tiền được? Ha ha ha, tổ chức đã điều tra rõ tình hình của cô rồi. Lúc xuống xe, cô ấy bỗng nhiên nghĩ ra điều gì đó. Tôi không đi theo quân đội đâu nhé. Công việc vừa mới có được, phải cày nát điểm tích lũy chứ. Còn về chuyện đổi bản đồ nữa. Để tra cứu động tĩnh của Tư Huệ và La Vĩnh. Điểm tích lũy của tôi đã bị hệ thống hồ đến mức sắp cạn kiệt rồi. Hoắc Tiêu xuống xe, đưa túi lưới đựng hộp cơm cho cô ấy. Được, chiều nay cô đến ủy ban khu phố xin giấy chứng nhận kết hôn. Sáng mai tôi sẽ đến đón cô đi đăng ký. Chưa được ạ. La la la, Tiểu Vãn về rồi đây. Ái cha, vui vẻ thế kia à? Nhiều hộp cơm thế này, đây là gặp được chuyện gì tốt lành sao? Con thi đỗ việc làm rồi. Công việc ở bưu cục. Trời đất ơi, đứa đi học toàn thi được chứng vịt mà cũng đỗ được vào bưu cục sao? Lăng Vãn vượt qua vòng vây, gọi Trương Hồng Cường đang chơi đùa đằng xa lại. Mau cầm lấy rồi về nhà đi. Hồng Cường, chị của cháu thi đỗ vào bưu cục rồi đấy. Số cháu đúng là sướng thật. Sau này lớn lên bảo chị cháu nhường công việc lại cho cháu. Như vậy cháu sẽ không phải xuống nông thôn nữa. Lòng bà Tô tràn ngập sự đố kỵ. Vừa mở miệng đã là những lời chia rẽ. Lăng Vãn ích kỷ thế nào? Mọi người trong đại viện đều thấy rõ một một. Cô ta làm sao mà nỡ nhường công việc cho em trai chứ? Nhưng nếu Trương Hồng Cường để tâm đến chuyện này, thì sau này nhà họ Trương chắc chắn sẽ có chuyện để làm loạn rồi. Dù sao Trương Hồng Cường cũng là con trai. Lăng Vãn chẳng qua cũng chỉ là một đứa con gái. Ông Trương chắc chắn sẽ giúp con trai mình thôi. Đúng đấy Hồng Cường à. Mau nói mấy câu tốt đẹp với chị cháu đi, để sau này chị ấy không từ chối nhường công việc cho cháu. Từng người một ăn no, rồi dối việc quá nên kiếm chuyện đúng không? Sao các bà không bảo con gái mình nhường việc cho con trai đi? Việc nhà tôi không đến lượt các người quản. Đúng thế, cháu mới không thèm công việc của chị cháu đâu. Cháu nhất định sẽ xuống nông thôn, xuống đó trồng rau cho chị cháu ăn, nuôi gà mái đẻ trứng để dành cho chị cháu, kiếm điểm công ích để đổi lấy lương thực cho chị cháu. Không biết xấu hổ sao? Đám gia cối các người làm gì có em trai cung phụng cho như thế. Hoàng Quế Hương lúc này chẳng còn tâm trí đâu mà đôi co với hàng xóm nữa. Bà vội vàng kéo Lăng Vãn về nhà. Con thật sự thi đỗ vào bưu cục rồi sao? Chị thực sự trúng tuyển vào bưu điện rồi sao? Lăng Vãn gật đầu, đưa hồ sơ trúng tuyển và giấy chứng nhận chuyển hộ khẩu đưa cho Hoàng Quế Hương. Hoàng Quế Hương lật đi lật lại xem mấy lần, vành mắt đỏ hoe. Cái đứa trẻ này, ngay cả mẹ mà con cũng giấu. Chuyện từ lúc nào thế hả? Con nói kỹ cho mẹ nghe xem nào. Hôm đó con đi nhà vệ sinh công cộng, nghe thấy người ở phòng bên cạnh nói là bưu điện đang tuyển người. Vừa hay hôm đó là ngày cuối cùng đăng ký. Con đã nhờ vả được người trong nội bộ giới thiệu cho vào đăng ký. Vì lại trà trộn vào để đăng ký, nên con cũng không biết người ta có giữ mình lại không, nên con mới không nói với mẹ, sợ ngộ nhỡ không được, mẹ lại phải thất vọng buồn bã theo con. Hi hi hi. Ai mà biết được con gái mẹ lại may mắn thế. Không chỉ đứng nhất kỳ thi, mà còn đúng lúc bưu điện có cục trưởng mới nhậm chức. Ông ấy đến phòng thi tuần tra, thấy con làm bài tốt nên đã trực tiếp tuyển dụng luôn. Nói là bất kể người trong ngành hay ngoài ngành, ai có thành tích tốt thì dùng người đó. Ha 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 ha. Không hổ danh là con gái của Hoàng Quế Hương ta. Giỏi thật đấy. Con gái Hoàng Quế Hương ta đúng là số hưởng mà. Kể bọn họ mắt mù đi. Con trai thì có tích sự gì chứ? 100 đứa vô dụng cộng lại cũng không bằng một đứa con gái có ích. Ái cha, hèn gì mẹ cứ thắc mắc, sao tự dưng con lại mua nhiều phong bì với tem thế? Hóa ra không phải để chơi, mà là để chuẩn bị tìm việc làm. Ha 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 ha. Mấy cái hũ dưa chua kia, đứa nào đứa nấy đều giễu cợt con bị điên. Trong đầu chúng nó toàn là bã đậu thôi. Làm sao biết được chí hướng của con gái ta? Vì chuyện này mà Hoàng Quế Hương đã cãi nhau với người ta mấy trận. Lần này bà ấy được nở mày nở mặt rồi. Mẹ, con phải ra khu phố chuyển hộ khẩu và xin giấy xác nhận. Con phải xin giấy chứng nhận kết hôn nữa. Con bảo Hồng Cường đi cùng con nhé. Đúng rồi, Hoắc Tiêu có mua khá nhiều thức ăn ở tiệm cơm quốc doanh. Con để trên bàn rồi. Sao lại mua nhiều thế này chứ? Lại để cho người nhà họ Trương được hưởng lây rồi. Con nói với Tiểu Hoắc, sau này đừng mua nữa. Hai đứa kết hôn rồi thì tiền của cậu ấy là của con, mà tiền của con vẫn là của con.
Tiêu xài hoang phí như vậy, đúng là đang làm hao hụt tài sản của con, có hiểu không? Có hiểu không? Hiểu. Lăng Vãn gật đầu lìa lịa, nhưng chân thì không hề chậm, dắt Trương Hồng Cường chạy vụt ra ngoài. Trước tiên đến văn phòng đường phố làm chứng nhận chuyển hộ khẩu, đợi đến khi hai bà đại mụ xác nhận tin tức là chính xác. Biểu cảm đúng là khó tả vô cùng. Sao cái đứa ngang bướng như Lăng Vãn lại thi đỗ vào bưu cục được nhỉ? Lãnh đạo bưu cục có phải bị mù rồi không? Hai bà sau này đừng đến nhà cháu vận động đi xuống nông thôn nữa. Cháu giờ đã có việc làm rồi. Làm xong tất cả giấy tờ, Lăng Vãn liền dắt Trương Hồng Cường đi chợ đen. Thực ra dắt Trương Hồng Cường theo là để che mắt mọi người thôi, để cô có thể tuồn một ít lương thực từ trong không gian ra ngoài. Đến chợ đen, Lăng Vãn bảo Trương Hồng Cường đợi mình ở đầu ngõ, tìm một nơi không có người. Cô chuyển rất nhiều vật tư từ không gian ra. Nói chung là cái gì cũng có, hi hi. Đợi đến khi về nhà, Hoàng Quế Hương vừa đón lấy chiếc gùi trên lưng Lăng Vãn. Ái chà, cái con bé này, sao lại mua nhiều đồ thế này? Hết bao nhiêu tiền? Mẹ đưa cho, con làm sao biết hết bao nhiêu tiền chứ? Ở chợ đen mà chỉ hỏi giá chứ không mua đồ, thì sẽ bị người ở đó để mắt tới đấy. Hết 20 đồng, cứ ghi nợ đó đi, để dành sau này đưa con. Chứ tiền ở tay con loáng cái là hết sạch. Chỗ đồ này ước chừng có thể bán được 10 đồng. Cô ấy hết giá gấp đôi lên luôn. Vậy được, mẹ đưa con 30 đồng. Ai chịu thiệt chứ con cái bà thì không thể chịu thiệt được. Đợi Hoàng Quế Hương thu dọn đồ đạc xong xuôi, cái gì cần giấu thì giấu, cái gì cần khóa thì khóa, rồi bà nhét trái cây vào tủ của Lăng Vãn. Con tự giấu đi mà ăn, đừng để mấy người kia hưởng lợi. Lăng Vãn cũng không từ chối. Mục tiêu chính là nghe lời mẹ nói. Dù sao để trong phòng cũng không cản trở việc con bồi bổ cho hai người. Hoàng Quế Hương nhân lúc người nhà họ Trương đều không có mặt, ba người bắt đầu ăn riêng. Quả táo này thật giòn và ngọt, ngon hơn nhiều so với táo nhà máy phát. Tất nhiên là ngon hơn táo ở nhà máy rồi. Loại con lấy ra là táo Phu Ghi đỏ. Năm 80 mới bắt đầu nhập về ghép cành đấy. Ông cụ bán táo mỗi tháng đến một lần. Mẹ, sau này mỗi tháng con đều mua cho mẹ ăn. Thế không được. Bây giờ con có việc làm rồi, không được đi chợ đen nữa. Bị bắt là tiêu đời đấy, công việc cũng mất luôn. Nói xong bà còn nhìn chằm chằm Trương Hồng Cường. Con cũng vậy, không được lén lút đi. Chuyện ngày hôm nay phải giữ kín trong lòng cho mẹ. Sau này chị con sẽ là một nhân viên bưu điện vinh quang rồi. Con là em trai của nhân viên bưu điện. Ở bên ngoài không được gây chuyện thị phi làm xấu mặt chị con. Mẹ yên tâm đi. Sau này con nhất định không chơi bời lêu lổng nữa. Phải học tập thật tốt, ngày ngày tiến bộ, phấn đấu sau này được đề cử vào Đại học Công nông binh. Đến lúc đó học đại học xong, ra ngoài làm việc văn phòng, làm lãnh đạo, chống lưng cho chị. Chẳng phải tốt hơn nhiều so với việc em xuống nông thôn trồng trọt, cho gà cho lợn ăn sao? Nếu em mà xuống nông thôn, có ai bắt nạt chị, em cũng chẳng thể xuất hiện ngay lập tức để bảo vệ chị. Chị yên tâm, em nhất định sẽ học tập thật tốt. Nhưng mà chị ơi, nhưng thầy cô ở trường có mấy khi lên lớp đâu ạ? Em đừng quan tâm chuyện đó. Sách giáo khoa thì lúc nào chẳng có. Tự mình xem đi, chỗ nào không hiểu thì tìm chị giảng cho. Được rồi, việc học bắt đầu từ bây giờ. Em đi tìm sách của em ra đây. Tập chép từ mới trước đi. Đúng lúc này, Tiểu Vãn có nhà không? Ồ, là bạn học của cô ấy. Ma Tố Anh bình thường vốn chẳng mấy hòa hợp với cô. Lúc này nhìn thấy cô ấy lại cực kỳ niềm nở. Tìm tôi có việc gì? Ha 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 ha, chúng ta vào phòng cậu nói chuyện đi. Hừ, cậu tránh xa tôi ra một chút, đừng có lây chế sang cho tôi. Ma Tố Anh không vui, nhưng khi nghĩ đến mục đích của mình, cô ta đành nén sự khó chịu xuống. Có chuyện thì nói đi, chúng ta chẳng có giao tình gì đâu. Lúc đi học, Ma Tố Anh đi khắp nơi nói xấu nguyên chủ. Nguyên chủ cũng chẳng vừa khi chê cô ta ở bẩn. Đối xử với cô ta rất không khách sáo. Tôi chỉ là muốn hỏi chút, sao cậu biết bưu điện sắp tuyển người thế? Mày nằm mơ đi. Vãn Vãn nhà tao nói cho mày thì mày làm được gì? Chuyện thi cử cũng xong cả rồi. Được rồi. Không có việc gì khác thì mày mau đi đi. Đừng có lởn vởn ở nhà tao chờ trực cơm. Gì à, con không có ý đó. Ý con là mọi người đều là bạn học, có thông tin tuyển dụng. Lăng Vãn cũng không nói với mọi người một tiếng. Phi, cái thứ gì không biết. Nhà ai biết tin tuyển dụng mà lại đi rêu rao ra ngoài chứ? Mày tìm cho bà xem nào. Ăn không được nho thì bảo nho xanh. Cũng không tự soi gương xem bản thân mình thế nào. Suốt ngày chỉ toàn mơ mộng hão huyền à.
Mùa đông còn chưa đến mà mày đã mơ giữa ban ngày rồi. Hoàng Quế Hương mắng cũng không sai. Nhà ai biết chuyện tuyển dụng mà không giấu nhẹm đi chứ. Rêu rao ra ngoài làm gì? Tự tìm đối thủ cạnh tranh cho mình đúng là bị dở hơi. Con bây giờ sắp là nhân viên bưu điện rồi. Vinh dự lắm đấy. Sau này đối phó với hạng mặt dày này con đừng có lên tiếng. Cứ để mẹ lo, nếu mẹ không có nhà. Hồng Cường, con cứ trực tiếp đuổi người ta ra ngoài. Con vẫn còn là một đứa trẻ. Ai mà thèm chấp con. Ai lại bảo con không hiểu chuyện. Mẹ yên tâm đi. Con nhất định sẽ bảo vệ tốt cho chị. Lăng Vãn cảm thấy ấm lòng. Được người khác thiên vị vô điều kiện. Cảm giác được bảo bọc thực sự rất tuyệt. Mẹ ơi, mẹ thật tốt. Con yêu mẹ lắm. Chị cũng tốt lắm. Chị cũng rất thích em. Khóe môi của Hoàng Quế Hương không sao nén nổi nụ cười. Đi cả buổi trời còn mua bao nhiêu đồ về thế này. Mau vào phòng nghỉ ngơi một lát đi. Đến giờ cơm tối mẹ sẽ gọi con. Đúng rồi, con có muốn mua một đôi giày da nhỏ không? Không mua đâu ạ, để xem đơn vị có phát đồ bảo hộ lao động không đã. Cũng đúng, là mẹ quên mất chuyện đó. Nhân viên bưu điện đều có đồng phục công tác cả. Đúng rồi mẹ, có chuyện này con muốn nói với mẹ. Vừa nói, Lăng Vãn vừa kéo tay Hoàng Quế Hương vào phòng, đem 100 tệ cùng số phiếu đòi được từ chỗ Trương Cần ra. Mọi chuyện giữa Hoàng Quế Hương, Trương Cần và Quách Húc Dương đã được giải quyết ổn thỏa. Tối nay, để Hoàng Quế Hương không bị bất ngờ đến mức không kịp trở tay, cô đã đem chuyện bắt cặp Trương Cần lén lấy sổ hộ khẩu và việc chính tay mình đã bán cuốn sổ đó được 100 tệ. Kể cho Hoàng Quế Hương biết, đúng là đồ ăn cháo đá bát, lén lén lút lút đi đăng ký kết hôn với đàn ông. Nhà trai không thèm đến nhà dạm ngõ. Xính lê cũng chẳng có gì. Tự mình làm rẻ rúng bản thân. Vãn Vãn à, mẹ nói con nghe. Đàn bà con gái ấy à, trước hết phải biết tự coi trọng chính mình, thì người khác mới coi trọng con được. Bằng không, ngay cả bản thân mình cũng không coi ra gì, thì sao người khác coi trọng con cho được. Lăng Vãn gật đầu vô cùng tán đồng. Về điểm này thì phải khen ngợi đồng chí Hoắc Tiêu một chút. Dù là giả vờ với anh ấy, nhưng lễ vật mang đến nhà có thể nói là độc nhất vô nhị trong cả khu tập thể này. Việc đó đã giữ đủ thể diện cho cô và mẹ Hoàng Quế Hương. Đợi đến tối, cả nhà nhìn thấy các món thịt trên bàn đều kinh ngạc. Hôm nay là ngày gì vậy? Vừa mới ăn thịt xong lại được ăn tiệc tiếp. Định ăn sạch tiền trong nhà hay sao? Sau này không định sống tiếp nữa hay sao vậy hả? Quế Hương à, tôi nghe nói Vãn Vãn nhà mình thi đỗ vào bưu điện rồi. Bao Yến và Trọng Hồng Mai ngưỡng mộ vô cùng. Hai người họ tuy có công việc, nhưng chỉ là nhân viên tạm thời, lương cả đời cũng chẳng lên nổi 30 tệ. Thật sự là ghen tị đến phát điên. Đúng là Vãn Vãn đã thi đỗ vào bưu điện rồi. Bàn thức ăn tối nay đều là do Tiểu Hoắc mua ở tiệm cơm quốc doanh về đấy. Để chúc mừng Vãn Vãn có công việc mới. 2 ngày nay các người đều được hưởng sái từ Vãn Vãn, nên mới được ăn thịt đấy. Đúng là hời cho cái lũ ăn cháo đá bát này. Nếu không phải vì trời nắng nóng thức ăn không để lâu được, mẹ mới không thèm mang ra chia sẻ đâu. Để mấy mẹ con mình ăn mảnh không phải tốt hơn sao? Cùng lắm là cho thêm lão Trường nữa. Đây đúng là đại hỷ sự. Quế Hương à, hỷ sự lớn như thế này, có phải nên mở một chai Mao Đài ra chúc mừng không? Bà xem thức ăn ngon thế này cơ mà. Trong nhà có rượu ngon là ông lại tơ tưởng ngay. Chẳng biết giữ lại chút nào cả. Mao Đài cái gì chứ, rượu lão Bạch Can lần trước mua vẫn chưa uống hết đâu. Cứ uống cái đó đi. Rượu ngon thuốc quý đều phải để dành cho Vãn Vãn. Sau này con bé đi làm có thể mang đi biếu lãnh đạo, hoặc là khi kết hôn với Tiểu Hoắc, đôi trẻ kiểu gì cũng có lúc phải mời khách. Lúc đó mang ra để giữ thể diện cũng được. Mấy ông thì đang uống cái gì? Cha con Trương Học Minh có chút thất vọng, nhưng nỗi thất vọng cũng chỉ thoáng qua. Có rượu uống có thịt ăn, cứ như là đang ăn Tết vậy. Còn gì mà không hài lòng nữa chứ. Vãn Vãn, em thực sự quá giỏi luôn. Em chính là niềm tự hào của anh cả. Các cháu trai cháu gái đều nên học tập em. Trương Hồng Kỳ của thực là thành tâm thành ý. Lăng Vãn tính tình không tốt, nhưng thực sự là có bản lĩnh. Thấy rõ là sắp phải về nông thôn rồi. Kết quả không chỉ nhanh chóng tìm được đối tượng tốt, mà công việc cũng để con bé kiếm được rồi. 1 đồng cũng không tốn. Ngược lại Trương Cần chẳng giúp được tích sự gì. Trương Hồng Bân ở bên cạnh cũng vội vàng phụ họa. Lúc Trương Cần dẫn Quách Húc Dương bước vào cửa, nhìn thấy cảnh tượng này, cô ấy cảm thấy mình như không phải người nhà này. Lăng Vãn mới đúng là hốc mắt cô ấy bỗng chốc đỏ hoe.
Yên tâm, có anh đây. Sau này anh sẽ đối tốt với em. Cái nơi không có hơi ấm này, cái gia đình mà mọi người đều mù quáng này, em không cần phải luyến tiếc. Lăng Vãn ngẩng đầu liền chạm phải ánh mắt của hai người họ. Nhìn cái bộ dạng đáng ghét đó của họ, tâm trạng đang vui vẻ bỗng chốc trở nên u ám. Cần về rồi à? Còn dẫn cả đối tượng về nữa. Mau ngồi đi, Hồng Cường. Con dẫn mấy đứa nhỏ lấy thêm chút thức ăn rồi ra góc kia ăn đi. Mẹ, ngồi chen một chút là được mà. Dù sao cũng chỉ thêm một người, thêm một đôi đũa thôi. Đã nhận tiền để người ta kết hôn rồi, cần gì phải nói ra nói vào làm gì cho không vui. Đây chẳng phải là tự tìm rắc rối sao? Không cần đâu, hai mẹ con kẻ tung người hứng. Coi tôi và Trương Cần là gì chứ? Là kẻ ăn mày sao? Rõ ràng Trương Cần mới là con gái ruột của cái nhà này. Hai kẻ chiếm chỗ người khác này lại nghiễm nhiên coi mình là chủ rồi. Anh ta đặt chai rượu lên bàn. Nói thẳng, tôi và Trương Cần đã đăng ký kết hôn rồi. Tôi dự định sẽ đưa cô ấy đi theo quân đội. Đến đây là để thông báo với mọi người một tiếng. Ý gì đây? Đăng ký rồi sao? Tiểu Quách. Thứ nhất, cậu chưa sắp xếp cho trưởng bối hai bên gặp mặt. Thứ hai, chưa có trưởng bối nào đến dạm ngõ. Thứ ba, chưa đưa xính lễ. Dựa vào cái gì mà rước em gái tôi đi? Trương Cần à? Em nói năng sao mà dễ dúng thế hả? Đàn ông không đưa cho em cái gì mà em cũng đòi đi theo sao? Hắn ta phải coi thường em thế nào mới không đưa cho em thứ gì chứ? Nước mắt của Trương Cần lập tức rơi xuống. Đúng là một đóa hoa sen trắng lay động trước gió mà. Hoàng Quế Hương đang định thêm dầu vào lửa nói vài câu thì bị Lăng Vãn kéo tay áo. Mẹ ra ngoài với con một lát. Hồng Cường, em cũng ra đây nữa. Ba mẹ con đi theo Lăng Vãn ra ngoài. Vãn Vãn, con gọi mẹ và Hồng Cường ra đây làm gì? Đó là chuyện của nhà họ Trương, chúng ta đừng có xen vào. Nói giúp bên nào thì chúng ta cũng chẳng được ích gì. Hoắc Tiêu đã đưa tiền và phiếu cho con. Anh ấy bảo con đưa mọi người đến tiệm ăn nhà nước ăn một bữa ngon. Trương Hồng Cường vừa định gieo hò thì bị bịt miệng lại. Ăn mảnh thì phải lén lút mà đi, không được để người trong nhà biết. Nhỏ tiếng thôi. Ăn tiệm nhà nước gì chứ? Cơm canh trong nhà đâu có kém gì tiệm ăn nhà nước. Tiền và phiếu con cứ tự mình giữ lấy. Ăn chẳng bao nhiêu, mặc chẳng bao nhiêu, không biết tính toán mới chịu nghèo. Mẹ, con thi đỗ vào bưu điện rồi. Vốn dĩ con muốn chúc mừng một chút, nhưng trong nhà đông người quá, khó khăn lắm mới có được cơ hội này. Ba chúng ta lẻn đi sẽ không ai chú ý đâu. Mẹ đừng có làm con mất hứng. Tiền phụ cấp mỗi tháng của con rẻ mẹ hơn 100 đồng lận. Con gái mẹ chẳng lẽ lại không được muốn ăn gì thì ăn sao? Thế thì lấy anh ta làm gì? Chẳng thà tìm người mỗi tháng chỉ kiếm được 20-30 đồng. Hoàng Quế Hương đã bị lý lẽ của cô thuyết phục. Thế là Lăng Vãn dẫn theo hai mẹ con đến tiệm ăn quốc doanh đánh một bữa thật ngon. Trương Hồng Cường ăn đến mức cuối cùng hận không thể vịn tường mà đi. Chị mình tốt thật đấy. Mẹ nói đúng rồi. Trước kia chị tranh đồ ăn của mình chỉ là vì để bản thân mau lớn thôi. Lớn rồi kiếm được tiền sẽ mua thịt mua kẹo cho mình ăn. Chị dâu cả chị dâu hai toàn nói chị không tốt, ích kỷ lợi mình, chỉ biết lo cho bản thân, còn tranh cả đồ ăn của mình nữa. Hừ, bọn họ đúng là ghen tị. Bọn họ đúng là có tâm địa xấu xa, chỉ muốn thấy mình và chị không hòa thuận. May mà mình không mắc bẫy. Chị ơi, sau này nếu có trứng gà ăn, phần của em đều cho chị hết. Em sẽ giúp chị tranh món thịt. Thịt của em cũng cho chị ăn hết. Anh rể mà đối xử không tốt với chị thì chị cứ nói với em. Em sẽ dạy dỗ anh ta. Chị cảm ơn em nhé, em trai ngoan của chị. Đi vệ sinh không? Chị muốn đi một lát. Em không đi, em đứng đây đợi mọi người. Sau khi Lăng Vãn đi ra, liền nghe Trương Hồng Cường ở nhà vệ sinh nam bên cạnh gọi. Chị ơi, em đang đi ngoài, chị cứ ra trước đi. Lăng Vãn vừa rẽ ra thì nghe thấy có người nói chuyện. Sư phụ cứu mạng với. Đám cưới của con bên nhà gái muốn mời thêm mấy bàn. Mỗi bàn đều phải có gà, có vịt, có cá. Con đào đâu ra nhiều gà vịt cá thế này? Cút cút cút, tiệm ăn quốc doanh có phải do ta mở đâu. Không có phiếu ta cũng chịu thôi. Ngươi đến chợ đen mà xem thử đi. Sư phụ ơi, con đi chợ đen rồi. Kết quả gặp phải đội tuần tra. Vừa đưa một đồng tiền ra đã bị người ta cuỗm mất thì không nói. Con còn suýt chút nữa bị bọn họ bắt được đấy. Đây không phải là khách hàng tự tìm đến cửa sao? Nhưng bán cho anh ta thế nào mới là vấn đề. Cô nấp ở góc tường không nhúc nhích, tiếp tục nghe lén. Đợi đến khi cả hai người rời đi cô mới bước ra.
Quay lại phải nghe ngóng xem bọn họ tên là gì. Nhà ở đâu? Mình cảm thấy mình sắp phát tài đến nơi rồi. Ha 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 ha. Chị cười cái gì thế? Tránh xa chị ra một chút. Cái thằng bé này đi vệ sinh lâu quá nên người ám mùi rồi. Em đi vệ sinh có mang theo giấy không? Không ạ, lúc vào em có bẻ cái que rồi. Quác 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 quác. Thằng em thối này đúng là không chịu nổi mà ha ha ha. Sau khi Lăng Vãn rời khỏi chỗ cậu em trai đáng ghét, liền thấy cậu học việc vừa nãy đang đứng một mình. Trong lòng bỗng nảy ra một kế. Chào đồng chí Cảnh Hướng Dương. Thím Tiền bảo tôi đến tìm anh giúp bà ấy lấy ít đồ. Cảnh Hướng Dương là một con cá trong cái ao của nữ chính nguyên tác. À không, là một người bạn đồng chí. Tôi không phải là Cảnh Hướng Dương. Tôi tên là Trương Quân. Xin lỗi nhé. Tôi nhận nhầm người rồi, cũng nhớ nhầm chỗ luôn. Anh ấy ở tiệm cơm quốc doanh trên phố Quế Hoa cơ. Xem cái đầu óc của tôi này. Biết tên rồi nên chuồn thôi, hi hi hi. Trên đường về, Lăng Vãn cố ý đi lề mề. Kết quả là khi đến cổng khu tập thể, vẫn bắt gặp Quách Húc Dương. Và Trương Cần đang mang theo hành lý. Trương Cần theo bản năng liền nép sau lưng Quách Húc Dương. Ai không biết, cứ tưởng tôi với mẹ tôi là thú dữ gì không bằng. Ngược đáy cô ta lâu ngày chắc. Cần đừng sợ, em và cái nhà này đã không còn nửa xu quan hệ nào nữa rồi. Nói xong anh ta kéo Trương Cần sải bước rời đi. Trương Cần có lẽ không chú ý, bị anh ta kéo loạng choạng đâm sầm vào người. Nơi công cộng mà ôm ấp ấp. Tác phong của hai người kiểu gì thế hả? Coi chừng bà đây đi báo cáo hai người đấy. Quách Húc Dương hoàn toàn không thèm để ý đến Hoàng Quế Hương. Xác nhận Trương Cần không bị thương, liền đưa cô ta đi. Mẹ, về thôi. Chúng ta đừng dây dưa với đôi kỳ cục này làm gì. Hai người này ấy mà là kiểu người chỉ sống trong thế giới của riêng mình thôi. Bất kể mẹ nói gì hay làm gì, họ đều có cái logic riêng của họ. Nói giảm nói tránh thì là tự cao tự đại, nói thẳng ra là mắt mù tâm quáng. Con nhìn xem, con nhìn họ xem. Dù sao ta cũng là bậc trưởng bối của họ cơ mà. Mẹ, cô ta tính là cái hậu bối gì của mẹ chứ? Con mới là con gái của mẹ này. Được rồi, đừng vì những người không liên quan mà tức giận. Tức giận đến sinh bệnh thì chẳng ai thay được đâu. Mẹ cứ nghĩ đến con nhiều vào là thấy tâm trạng tốt hơn ngay. Ha ha ha. Hoàng Quế Hương bị Lăng Vãn dỗ dành vài câu là vui vẻ ngay. Vừa về đến nhà, không khí trong nhà vô cùng ngột ngạt. Bàn ăn đã được dọn dẹp sạch sẽ. Trên bàn đặt 500 tệ cùng một tờ giấy cắt đứt quan hệ đã ký với nhà họ Trương. Hành chi lúc ở dưới lầu gặp Trương Cần và đối tượng của cô ta, nhìn con bằng nửa con mắt, gương mặt thì hầm hầm khinh khỉnh. Hóa ra là có chỗ dựa rồi, nên mới cắt đứt quan hệ với gia đình. Thật không ngờ Trương Cần trông yếu đuối như vậy mà lại dám cắt đứt quan hệ. Cô ta không có công việc, giờ lại cắt đứt với nhà đẻ. Sau này chỉ có thể là một kẻ phụ thuộc, sống tầm gửi vào Quách Húc Dương thôi. Trương Cần bất chấp tất cả như vậy. Đường lui của cô ta sau này ở đâu chứ? Hy vọng cô ta thông minh một chút. Quay đầu lại bảo Quách Húc Dương nghĩ cách tìm cho cô ta một công việc. Tôi coi như không có đứa con gái này. Quế Hương à, bà xem số tiền này tính sao đây? Tính sao hả? Đương nhiên là tôi thu lại rồi. Chứ còn sao nữa? Hoàng Quế Hương theo thói quen định vơ lấy số tiền trên bàn, nhưng bị Lăng Vãn cản lại. Mẹ, chuyện này cứ để Trương Thúc cùng anh cả và anh hai quyết định đi. Nếu không nói ra ngoài, mẹ là mẹ kế mà lấy tiền cắt đứt của con riêng, danh tiếng sẽ bị hủy hoại đấy. Trước đây Hồng Cường cũng chẳng được giữ mấy đồng. Dẫu cho có muốn chia, thì phần của Trương Hồng Cường cũng chẳng đáng là bao. Ngược lại còn rước họa vào thân. Đi thôi Hồng Cường, vào phòng chị mà tập viết chữ. Mẹ cũng vào phòng con đi nhé. Phải rồi, Văn Vãn bây giờ là một nhân viên bưu điện vẻ vang. Đối tượng lại là phó trung đoàn trưởng. Bây giờ nhất định phải coi trọng danh tiếng. Mình không thể làm vướng chân Vãn Vãn được. Đúng vậy, số tiền này ông Trương, cha con các ông tự bàn bạc xem sắp xếp thế nào. Đừng hỏi tôi, dù ông có chia hết cho anh cả anh hai cũng được. Cái lũ ngốc đó, mẹ cũng chẳng thèm hỏi đến. Họ muốn tiền, nhưng không muốn làm kẻ ngốc đâu, ha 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 ha. Ồ, tiền này ông cứ tự giữ lấy. Lát nữa vào chăn rồi đưa cho vợ sau. Hừ, chia cái gì mà chia? Đã tách hộ đâu. Hơn nữa tôi là bố nó. Trong giấy cắt đứt quan hệ cũng viết rõ rồi. 500 tệ này nó dùng để mua đứt nghĩa vụ dưỡng già cho lão tử. Đây là tiền dưỡng già của lão tử. Mẹ, tách hộ đi.
Mẹ ruột mà nắm hết quyền hành tài chính, con cái còn thấy ấm ức. Huống chi mẹ còn là mẹ kế. Mẹ xem Trương Cần kìa, vừa kết hôn là cắt đứt quan hệ với gia đình ngay. Chú Trương còn là bố ruột của chị ta đấy. Cứ tách hộ trước đã, rồi tính cách mua cho Hoàng Quế Hương một công việc. Bà ấy bây giờ có tiền có vật tư. Hoàng Quế Hương sẽ không cần vắt óc suy nghĩ, tìm cách móc tiền nhà họ Trương để trợ cấp cho bản thân nữa. Chỉ là không biết đồng chí Hoàng Quế Hương có đồng ý hay không. Kết quả là đồng chí Hoàng Quế Hương đồng ý ngay tắp lự. Trước đây bà không muốn tách hộ là vì dùng tiền nhà họ Trương để nuôi con cái mình, nên đương nhiên là không tách. Số tiền kiếm được nhiều hơn, nhưng bây giờ đã khác xưa rồi. Không thể để nhà anh cả, anh hai chiếm hời được, phải tách hộ. Chỉ tiếc cho tiền lương của 4 người kia quá. Dự tính ban đầu của mẹ là cứ nắm chặt tiền lương của cả nhà, để dành thêm cho Vãn Vãn một ít tiền. Đợi con bé kết hôn thì bù đắp và giúp đỡ nó nhiều hơn. Nhưng ai bảo Vãn Vãn nhà mình giỏi giang, tìm được một đối tượng là trung đoàn trưởng chứ. Vậy thì không thể tham cái nhỏ mà bỏ cái lớn. Nếu làm hỏng danh tiếng thì thăng tiến sao được, Tiểu Hoắc trẻ tuổi như vậy. Không gian thăng tiến còn rất rộng mở. Là mẹ như tôi không thể chặn đứng con đường làm phu nhân, thủ trưởng của con cái mình được. Hoàng Quế Hương dù hay tham chút lợi nhỏ, nhưng trong chuyện đại sự vẫn rất có tầm nhìn, phân biệt rõ lợi hại trước sau. Chỉ là đang nghĩ đến việc sau này thu nhập sẽ hụt đi một phần thôi. Ông ấy đang đau lòng đấy. Chuyện đó, tách hộ thì phải chia tiền. Mẹ, nếu mẹ thiếu tiền thì cứ bảo con sẽ tìm Hoắc Tiêu để xoay sở, gặp mặt tặng quà Hoắc Tiêu. Nhưng chẳng phải vẫn chưa gặp mặt sao? Hi hi, mà không nói thì thôi. Cái công cụ Hoắc Tiêu này đúng là dùng tốt thật đấy. Hơn nữa, may mà trước khi xuyên không mình đã mua một ít tiền và phiếu của những năm 60. Nếu không xuyên qua xong cần tiền gấp, lại phải mạo hiểm ra chợ đen bán đồ. Trong tay có tiền, lòng không hoảng, con mới có thể vững như bàn thạch. Không cần đâu, lão Trường vẫn chưa chết mà. Chia tiền cái gì mà chia tiền? Nhưng không chia tiền thì họ có chịu không? Không chịu thì làm gì được? Sau khi tách hộ bọn họ không cần nộp lương nữa, cứ lén mà mừng thầm đi. Và lại lão Trương chẳng phải vẫn còn sống đó sao? Mẹ, nghe con nói này. Mẹ cứ bàn bạc kỹ với chú Trương xem chia thế nào cho hợp lý. Bàn bạc xong xuôi thì để chú Trương ra mặt. Mẹ đừng ra mặt. Rồi đợi công việc của con ổn định rồi hãy nhắc tới. Thực ra Lăng Vãn muốn đợi chuyện của Lương Tiền Tiến ngã ngũ rồi mới tính tiếp. Như vậy khả năng cao là chú Trương sẽ không có tư cách thăng lên thợ bậc 8. Đến lúc đó sẽ dễ chia hơn. Được rồi, mẹ đều nghe theo con. Trước kia bà là góa phụ một mình nuôi con, cái gì cũng phải vứt bỏ thể diện mà tranh mà cướp. Đối với bà trước đây, danh tiếng hoàn toàn không quan trọng bằng việc cho con gái được ăn no mặc ấm. Bây giờ bà đã là mẹ vợ của thủ trưởng tương lai rồi, nên phải giữ lấy danh tiếng. Con thấy tâm trạng chú Trương không được tốt. Mẹ hãy khuyên nhủ chú ấy đi. Con cái ruột thịt cũng phải xem cái duyên nữa. Mặc kệ Trương Học Minh có lơ là đứa con gái ruột Trương cần đến thế nào, thì ông ấy đối với Hoàng Quế Hương và cô vẫn tốt vô cùng. Lăng Vãn người này cũng khá là bên người nhà. Đợi Trương Hồng Cường viết chữ xong, cùng Hoàng Quế Hương đi ra khỏi phòng, Lăng Vãn lập tức ở trong không gian lấy ra một ít đồ khô phương Bắc, sau đó lấy đơn gửi hàng từ hệ thống, viết tên Hoàng Quế Hương lên đó và địa chỉ của nhà họ Trương. Giá cả của hệ thống đồng bộ với bưu điện Hóa Thành. Vào những năm thập niên 60 mà nói, cái giá này thật sự rất đắt. Phí bưu điện đắt như vậy thì việc cô định bán hàng qua bưu điện là không thực tế. Hệ thống. Để mở rộng nghiệp vụ bưu điện, tôi dự định phát triển sự nghiệp bán hàng qua bưu điện. Tổ chức hoạt động dù chỉ một xu cũng bao phí vận chuyển, nhưng giá ông đưa ra đắt quá, tôi gánh không nổi. Ông nên biết rõ, ở thời đại của chúng tôi, nghiệp vụ chuyển phát nhanh chọn gói rất rẻ. Hay là chúng ta tính theo từng kiện đi. Tôi trả số tiền trong tay này có được không? Không được thì thôi vậy. Nói thật, trong tay tôi có tiền có vật tư. Thật sự không cần phải kiếm tiền. Nếu không phải vì nghĩ cho ông, thì tôi việc gì phải lao tâm khổ từ thế này. Được, nhưng một tháng không được ít hơn 100 kiện. Ký chủ cần ký hợp đồng với ta. Nếu không đạt tiêu chuẩn, cần phải bù vào, chênh lệch 10 kiện. Không thể nhiều hơn nữa. Đây là thập niên 60 đó. Đầu cơ trục lợi là bị đưa đi ăn kẹo đồng rồi chất đó. Được thì làm, không được thì thôi. Tôi còn được thảnh thơi. Đúng rồi, ông còn phải cung cấp một địa chỉ nhận tiền chuyển khoản hoàn toàn an toàn. Địa chỉ nào mà không bị tra ra mà tôi vẫn nhận được tiền ấy. Rất nhanh, một bản hợp đồng hiện ra trước mắt Lăng Vãn.
Cô mở ra xem nội dung. Các điều khoản chính là điều kiện cô đã đưa ra. Còn có một địa chỉ hòm thư. Hòm thư số 88. Số này may mắn đấy. Lăng Vãn hài lòng ký tên mình vào. Tiểu nhân hệ thống. Sau khi thu nhận bưu kiện cô gửi cho Hoàng Quế Hương thì hậm hực ngoại tuyến. Một giây cũng không muốn tiếp chuyện Lăng Vãn nữa. Cùng lúc đó, hai vợ chồng nhà anh cả và anh hai đều đang thảo luận về Trương Cần. Thảo luận về 500 tệ đó. Con em gái này của anh đúng là đồ sói mắt trắng. Có nhà ai mà em chồng không ở nhà giúp làm việc nhà. Chăm con chứ. Cái tên Quách Húc Dương đó nói cứ như thể chúng ta ngược đãi nó vậy. Ra ngoài mà nghe ngóng xem. Những nhà thật sự ngược đãi con gái thì càng không mua gì cho mang theo. Còn phải bán đi để đổi lấy xính lễ nữa kìa. Tôi để xem sau này nó ở nhà chồng có thể sống những ngày tốt đẹp thế nào. Không có nhà ngoại chống lưng. Những ngày sau này còn khối lúc để nó phải khóc. Nó treo cao rồi không nhận chúng ta nữa. Sau này cũng đừng quay lại cầu xin chúng ta. Hừ. Tôi thật sự không hiểu nổi. Trương Cần rốt cuộc đã nói gì với Quách Húc Dương, làm cho người làm anh cả như tôi trông như một tên ác bá vậy. Hồi nhỏ nó bị bắt nạt ở bên ngoài. Vẫn là tôi dẫn theo thằng hai đi đánh nhau giúp nó đấy. Anh nói xem Quách Húc Dương gọi bố vào phòng. Rốt cuộc là đã nói những gì? Bố vừa ra ngoài là mặt mũi xa sầm đồng ý từ mặt. Có phải bố có thóc gì rơi vào tay cậu ta rồi không? Tôi làm sao mà biết được. Ngủ đi, vợ chồng Trương Hồng Binh ở vách bên cạnh trông chắn chắc cũng đang nói về những chuyện này. Có điều mức độ thảo luận của hai vợ chồng họ thì sâu sắc hơn nhiều. Bỏ đi, Trương Cần là đồ sói mắt trắng. Sau này chúng ta chắc chắn không trông cậy gì được nữa. Bà nói xem Lăng Vãn này chúng ta có trông cậy được không? Có Hoàng Quế Hương ở phía trước che chắn. Những gì chúng ta có thể trông chờ cũng có hạn thôi. Bà ta không vặt sạch lông trên người chúng ta để trợ cấp cho Lăng Vãn thì chúng ta đã phải thắp nhang tạ ơn rồi. Bà đừng có vì ăn của nó 2 bữa thịt mà nghĩ rằng hai mẹ con nhà đó là hạng tốt lành. Vẫn phải làm cho rõ mới được. Rốt cuộc là có cái thóp gì bị Quách Húc Dương nắm giữ. Chúng ta mà biết được cái thóp này thì có thể vòi vĩnh lợi lộc từ bố. Như thế này, bà đi thăm dò chị dâu xem. Chị ơi, ai gửi bưu kiện cho chị vậy? Đúng đó, chị gả vào đây bao nhiêu năm rồi. Đây là lần đầu tiên thấy chị nhận bưu kiện đấy. Nhà mẹ đẻ của chị ngay ở ngoại ông, cũng không xa lắm. Có đồ gì thì cứ mang sang là được rồi. Việc gì phải tốn tiền gửi bưu kiện chứ? Hoàng Quế Hương định mở miệng mắng người, nhưng lập tức nghĩ đến con gái và con rể nhà mình, nên đành nuốt ngược những lời khó nghe vào trong. Chắc là cô ruột của Vãn Vãn gửi đấy. Cô ấy đang ở dưới nông thôn tại tỉnh Hắc. Chẳng phải Vãn Vãn đã tìm được đối tượng rồi sao? Tôi có gửi điện báo cho cô ấy, nhờ tìm giúp ít đồ ra trò một chút, để Vãn Vãn mang sang nhà đối tượng. Hoàng Quế Hương mở miệng là nói dối không chớp mắt. Ba cảm thấy bưu kiện này rất có thể là do bạn nối khố của ông Lâm gửi tới. Tuyệt đối không thể là cô em Quý Hóa Lâm Quế Chân kia được. Mối quan hệ giữa bà và cô em chồng chẳng ra sao cả. Và lại khi ông Lâm còn sống, bạn nối khố của ông ấy vẫn thường xuyên gửi đặc sản tới. Hoàng Quế Hương tự suy luận một cách logic, vô cùng hợp lý. Đợi khi về đến nhà, bà mang thẳng vào phòng Lăng Vãn để mở ra. Vãn Vãn, mấy thứ này con bảo Tiểu Hoắc gửi về nhà cho gia đình cậu ấy, coi như là chút quà cáp của con. Cái ông chú Ôn này cũng thật là không để lại địa chỉ cụ thể gì cả. Làm mẹ muốn gửi quà đáp lễ cũng chẳng biết gửi đi đâu. Hoàng Quế Hương vô cùng vui mừng. Mấy thứ này cứ như là nhặt được không công vậy. Địa chỉ cũng không để lại. Thật là biết ý quá đi mà. Đỡ cho bà một khoản tiền lớn. Nhắc mới nhớ, trước đây chú ấy về thăm quê rồi uống rượu với bố con. Uống say rồi còn định hôn ước từ bé cho con với thằng nhóc mập Ôn Kiến Hòa đó nữa. Sau đó bố con về bị mẹ mắng cho một trận tơi bời. Bố con bảo lời lúc say rượu thì không tính. Chắc là chú Ôn của con tỉnh rượu xong cũng quên mất rồi. Sau này có dịp thì gửi cho chú Ôn sau vậy mẹ. Con lấy một nửa cho Hoắc Tiêu là được rồi. Số còn lại mẹ cứ giữ lấy, để sau này chúng ta tự ăn. Hoàng Quế Hương nghĩ một hồi cũng không phản đối, chỉ là bảo Lăng Vãn đem đồ cất vào phòng mình trước, đợi sau này tách hộ rồi mới mang ra ăn. Lăng Vãn không có ý kiến gì. Sau khi ăn bữa sáng tình yêu mà Hoàng Quế Hương nấu cho mình, thì đeo túi chéo lên vai đi ra ngoài. Vừa mới đi ngang qua một đầu ngõ thì bị một người kéo mạnh vào bên trong, rồi hất thẳng người vào tường. Lăng Vãn, tôi cảnh cáo cô, sau này cô còn dám giở trò, tôi sẽ không vì cần mà bỏ qua cho cô nữa đâu. Quách Húc Dương, anh bị điên rồi à? Có bệnh thì đi mà chữa, cứ bám lấy tôi làm cái gì? Anh còn nói là không tha cho tôi.
Tôi sẽ đi báo cáo anh tội sàm sỡ bây giờ. Mẹ kiếp, tôi đã rớt sạch cả nhà anh hay sao? Mà anh cứ bám giết không buông như thế. Cô sai Kim Thủy Thúy bỏ thuốc tôi. Nếu không phải vì cần cầu xin tôi, liệu tôi có tha cho cô không? Lăng Vãn, cô đã chạm tới giới hạn của tôi rồi. Lăng Vãn muốn dùng gậy điện. Nhưng đây là Quách Húc Dương, cô không dám để lộ bí mật trước mặt anh ta. Nam chính nguyên tắc, ít nhiều gì cũng có mấy cái hào quang kỳ lạ trên người. Quách Húc Dương, anh là đồ ngốc à? Kim Thủy Thúy nói gì anh cũng tin hết à? Thời gian, địa điểm, nhân vật, anh đã hỏi kỹ cô ta chưa? Anh đã đi điều tra thực hư chưa? Anh làm cán bộ lãnh đạo kiểu gì thế? Chỉ nghe gió đã bảo có mưa. Người như anh mà dẫn dắt đội ngũ, sớm muộn gì cũng đưa cả đoàn xuống mương thôi. Đúng lúc này, đồng chí Lăng Vãn, tên lưu manh kia, mau buông đồng chí Lăng Vãn ra. Anh, Tôn Chí. Người này là một trong những con cá của cô. Là Tôn Chí ở nhà máy dệt. Tôn Chí, mau đi gọi chú công an đi. Nghe thấy vậy, sắc mặt Quách Húc Dương lập tức thay đổi. Anh ta lao nhanh tới một bước, đè chặt Tôn Chí đang định bò dậy, rồi lấy chứng minh ra. Đồng chí, tôi là quân nhân tại ngũ. Vừa rồi anh có ý đồ hành hung tôi. Nếu tôi truy cứu, anh chỉ có nước ngồi tù thôi. Đồng chí Lăng Vãn thật có lỗi với tôi. Tôi, Lăng Vãn lập tức hiểu ra. Nhưng anh ấy có thể hiểu được. Anh mau đến bệnh viện khám xem. Sau này tốn bao nhiêu tiền thuốc men, tôi sẽ thanh toán cho anh. Tôn Chí vội vàng lắc đầu, nhìn Lăng Vãn với vẻ không yên tâm. Lăng Vãn, cô có chắc là chuyện tôi tìm cô phải nói ngay trước mặt anh ta không? Quách Húc Dương, nếu không phải tôi cứu anh thì anh đã sớm bị người ta hại chót rồi. Bây giờ lại còn lấy ăn báo oán. Anh tưởng mình là ai chứ? Nhà Thanh mất từ lâu rồi, không còn hoàng đế nữa đâu. Bà đây không cần trương cần xin tha. Báo án thì cứ theo quy trình điều tra bình thường thôi. Tôi có tội thì tôi nhận, tôi không có tội thì anh cứ đợi bị lột ra đi. Quách Húc Dương lúc này tâm trạng vô cùng phức tạp. Anh ta không biết Lăng Vãn đang làm bộ làm tịch để dọa mình, hay là cô ấy thực sự không làm nên mới không sợ hãi gì. Anh ta thực sự không ngờ Lăng Vãn lại khó đối phó như vậy. Lăng Vãn ba chân bốn cẳng chạy ngay ra đường, còn muốn báo án kiện Quách Húc Dương hành sáu lưu manh, kiện Kim Thủy Thúy âm mưu xâm hại nam đồng chí bất thành, để các chú công an trả lại sự trong sạch cho mình. Đồng Đồng, mau lên, ngay lập tức. Tôi muốn tất cả tài liệu về Quách Húc Dương, cũng như các mối quan hệ xã hội của nhà anh ta. Có đồng ý khấu trừ 100 điểm tích lũy để xem tất cả các mối quan hệ xã hội của Quách Húc Dương không? Lăng Vãn theo bản năng nhấn đồng ý. Sau khi trừ điểm mới phát hiện ra hệ thống chết tiệt đã thu thêm của cô 50 điểm. Hệ thống này đúng là biết cách đổ thêm dầu vào lửa mà. Ngươi thừa nước đục thả câu à? Quách Húc Dương là nam chính, điểm tra cứu sẽ bị nhân đôi. Phiền chất đi được. Được rồi, cô chịu thua. Lập tức xem tài liệu mà hệ thống cung cấp cho mình. Vừa xem cô đã muốn lật bàn. Dượng của tên khốn đó là chủ nhiệm ủy ban cách mạng, chú rể là đội trưởng đội điều tra hình sự, còn có một người anh họ nội, một người anh họ ngoại ở đội trật tự trị an. Như bị một gáo nước lạnh dội thẳng vào đầu. Khoảnh khắc đó khiến Lăng Vãn sực tỉnh táo lại. Nếu như đám người này không nói đạo lý mà thiên vị Quách Húc Dương, thì việc mình đi báo án, nếu bị đối phương cắn ngược lại một cái thì mình xong đời rồi, sẽ bị đầu tố rồi đi cải tạo trọn gói luôn. Thế là Lăng Vãn rẽ ngang ngay trước cổng đồn cảnh sát, bắt xe buýt đến cục dân chính tìm viện binh. Hóa ra là anh ta đi theo Quách Húc Dương vốn dĩ thấy cô đã lao đến tận cổng đồn cảnh sát rồi, làm tim anh ta thắt lại, đang chuẩn bị tiến lên ngăn cản cô. Kết quả là cô lại không vào. Người đàn bà đáng ghét này của nhiên là đang diễn kịch. Cô ta chột dạ, căn bản là không dám báo án. Mình không nên tin bất cứ lời nào người đàn bà này nói. Xin lỗi, tôi đến muộn. Tôi không cố ý đâu. Mặt của cô bị làm sao thế này? Tôi không sao, trên đường không, lỡ chân vấp ngã một cái thôi. Lăng Vãn tỏ vẻ hoảng hốt, cố tình để lộ vết bầm tím trên cổ tay. Lúc này mà không dùng chiêu trà xanh thì còn đợi đến khi nào? Bị bắt nạt mà đấu không lại thì phải biết nhờ cậy người ta. Nhưng trước tiên phải cầm được giấy chứng nhận kết hôn đã. Quân hàm của Hoắc Tiêu hoàn toàn áp đảo Quách Húc Dương. Chúng ta đi đăng ký trước đi, đừng để lỡ thời gian của anh. Hoắc Tiêu không hỏi thêm gì nữa, đợi đến khi hai tờ giấy kết hôn trông như bằng khen ra lò. Lăng Vãn còn chưa kịp nhìn kỹ đã bị Hoắc Tiêu cắt đi rồi. Giấy kết hôn cứ để chỗ tôi. Lăng Vãn nghĩ thầm, chắc anh chàng này sợ chưa hết hạn 3 năm mà cô đã giấu giấy kết hôn đi để trì hoãn việc ly hôn. Dù sao người ta cũng là bị ép buộc kết hôn với mình. Lăng Vãn sẽ không tính toán những chuyện vặt vãnh này với anh ta. Cái đó, nếu anh có việc thì cứ đi bận đi, tôi không làm phiền anh nữa đâu. Lên xe đi, đến không cần đâu. Tôi không dám làm phiền anh.
Tôi đi xe buýt là được rồi. Đồng chí Lăng Vãn, chúng ta đã là vợ chồng rồi. Em phải nói thật với anh. Anh hy vọng em có thể hiểu. Thế nào là vợ chồng cùng chung gánh vác? Anh là chồng hợp pháp của em. Ai bắt nạt em thì em phải nói cho anh biết. Trừ phi em xem thường anh, cảm thấy anh không phải là một người đàn ông, đến mức ngay cả vợ mình cũng không bảo vệ nổi. Người đàn ông này trông thì lạnh lùng, nhưng tinh thần trách nhiệm cũng cao đấy chứ. Chỉ là không biết anh chồng hợp pháp này có cho mình ngủ cùng không thôi. Dừng lại, không được cuống. Sẽ ảnh hưởng đến việc diễn cảnh đáng thương của mình. Thật sự là do em không cẩn thận nên bị ngã thôi. Nhưng chúng ta không phải vợ chồng thật. Em sợ làm phiền anh. Em còn sợ anh không quan tâm đến em nữa. Em, trong mắt anh, điểm của em là con số âm. Em còn sợ anh không tin em. Khóc một hồi, những cảm xúc thật sự trong lòng lại trào dâng. Từ thút thít chuyển thành tiếng khóc nức nở. Cô vốn dĩ muốn giống như nữ chính trong phim truyền hình, khóc sao cho đẹp một chút. Nhưng giờ cô không thể khống chế nổi mình nữa rồi. Trời mới biết khi Quách Húc Dương lôi cô vào con hẻm đó, cô đã sợ hãi đến nhường nào. Muốn phản kháng, muốn đánh cho Quách Húc Dương một trận. Nhưng cuối cùng người bị thương lại chỉ có chính mình. Đồng chí Lăng Vãn, giấy chứng nhận kết hôn của chúng ta là thật, được pháp luật bảo vệ. Đừng khóc nữa, nói cho anh biết là ai đã bắt nạt em. Cô gái này vốn là người kiên cường. Nếu không phải bị ức hiếp quá đáng, cô ấy sẽ không khóc đến mức này. Kẻ bắt nạt cô ấy chắc hẳn có bối cảnh không tầm thường. Nếu không cô ấy đã không giấu giếm như vậy. Chẳng lẽ lại là chuyện đó? Trái tim bất chợt khẽ run lên. Lăng Vãn vì muốn ôm đùi mà dùng chiêu trà xanh tỏ ra đáng thương. Kết quả là khiến người đàn ông đối diện nghĩ ngợi quá nhiều. Kết hợp với những dấu vết trên người Lăng Vãn, con gái chỉ trong một trường hợp duy nhất mới âm thầm chịu đựng nỗi đau và uất ức một mình, không dám hé răng nửa lời, đó chính là bị xâm hại. Vừa nghĩ đến khả năng này, cơn thịnh nộ ngút trời liền cuộn trào trong lòng ngực Hoắc Tiêu. Đừng sợ, có anh ở đây rồi. Trải qua những chuyện đáng sợ như thế, cô gái nhỏ này đã ở bên bờ vực suy sụp, mong manh đến mức chỉ cần chạm nhẹ là vỡ vụn, không thể làm cô ấy sợ hãi được. Lăng Vãn hoàn toàn ngẩn người. Cô ngay người nhìn anh. Mẹ ơi, đúng là muốn lấy mạng mình mà. Sao anh ấy lại giỏi quyến rũ thế chứ? Mình không chịu nổi nữa rồi. Nếu đây là Mỹ Nam kế thì tôi xin đầu hàng ngay lập tức. Chậm một giây thôi cũng là không tôn trọng bản tính mê trai của mình. Anh thật sự sẵn lòng giúp tôi sao? Mê mơ, đừng sợ. Lăng Vãn lấy khăn tay của anh lau mặt bừa bãi, rồi bắt đầu kể tội Quách Húc Dương. Anh nói xem có phải anh ta bị tâm thần không? Ngày hôm đó anh ta bị trúng thuốc. Rõ ràng là tôi đã cứu anh ta. Vậy mà anh ta lại lấy oán báo ân, chỉ dựa vào lời nói một phía của Kim Thúy Thúy mà định tội tôi. Anh ta hoàn toàn không nghe tôi giải thích, cũng không thèm điều tra hay đưa ra chứng cứ gì. Với cái phong cách làm việc như thế, sao mà làm lãnh đạo được chứ? Đừng để đến lúc ra chiến trường, vì sự độc đoán chuyên quyền của mình mà làm mất bao nhiêu đồng đội và người dân. Vị đồng chí đi ngang qua giúp đỡ tôi, anh ta không những đá bay người ta đi, mà khi tôi nhờ vị đồng chí nhiệt tình đó báo án giúp, anh ta lại đi đe dọa người ta là dám tấn công anh ta. Anh bảo xem, loại người này mà ở trong quân ngũ chẳng phải là con sâu làm dầu nồi canh sao? Hoắc Tiêu nghe xong những lời tố cáo đầy uất ức của cô, anh liền im lặng. Chỉ có bấy nhiêu thôi sao? Ý anh là sao? Thế này còn chưa đủ à? Hay là anh muốn bao che cho anh ta? Anh không có ý bao che cho cậu ta, anh chỉ muốn xác nhận lại những gì cậu ta đã làm với cô thôi. Bỏ đi, bây giờ cô muốn làm thế nào? Tôi muốn báo án, nhưng lại sợ thế lực nhà Quách Húc Dương quá lớn, sợ bị bọn họ vu khống ngược lại. Vì vậy tôi mới muốn nhanh chóng kết hôn với anh. Kết hôn với anh rồi tôi cũng là người nhà quân nhân. Nếu anh không bao che cho anh ta, tôi sẽ có đủ dũng khí để đi kiện anh ta. Hoắc Tiêu không nói gì. Chút tâm tư nhỏ bé hèn mọn này của Lăng Vãn, đối với anh mà nói thì cũng chẳng sao. Giống như việc anh dùng cô làm lá chắn để đối phó với gia đình. Bản thân Hoắc Tiêu cũng chẳng trong sạch gì. Anh đối với Lăng Vãn cũng mang theo tâm tư lợi dụng. Nếu không sao lại đề nghị kết hôn hợp đồng với cô. Nhưng những lời anh nói với Lăng Vãn đều là lời từ đáy lòng. Họ là vợ chồng, anh sẽ bảo vệ cô. Thế là anh lái xe thẳng đến bệnh viện để giám định vết thương cho Lăng Vãn trước. Ngay sau đó bảo Lăng Vãn đưa anh đến nhà máy dệt tìm Tôn Trí. Cùng lúc đó, Tôn Trí với vẻ mặt ủ rũ ôm cốc trà ngồi trong văn phòng, ánh mắt vô thần, không còn thiết sống nữa. Mình thật là vô dụng. Mình là kẻ hèn nhát, là một tên nhu nhược. Nhưng đồng chí Lăng Vãn lại lương thiện không thèm chấp mình, còn thấu hiểu cho mình. Sau này mình chẳng còn mặt mũi nào mà đến trước mặt đồng chí Lăng Vãn nữa. Tôn Trí,
Ngoài cổng nhà máy có một nữ đồng chí tên Lăng Vãn đến tìm cậu đấy. Đồng chí Lăng Vãn, sao cô lại đến đây? Đồng chí Lăng Vãn, đây là anh trai cô à? Mình biết Lăng Vãn có 2 người anh em, còn có 4 người anh họ nữa. Cô ấy dẫn anh trai đến là để xem mặt người sao? Có phải đại diện cho việc đồng chí Lăng Vãn muốn tìm hiểu đối tượng với mình không? Nghĩ đến khả năng này, lòng Tôn Chí bỗng chốc rạng rỡ như ánh mặt trời. Đồng chí Tôn Chí, tôi giới thiệu với anh một chút. Đây là đối tượng của tôi. Đối tượng cái gì chứ? Tôi là của đồng chí Lăng Vãn. Cái quái gì vậy? Đối tượng nỗi gì? Không đời nào. Ánh mắt Hoắc Tiêu thoáng dao động. Người đàn ông này thích Lăng Vãn. Sau khi anh đưa chứng minh thư quân đội ra, lại lấy giấy chứng nhận kết hôn ra cho anh ta xem. Chào anh, tôi là Hoắc Tiêu, chồng của đồng chí Lăng Vãn. Cảm ơn anh hôm nay đã không quản hiểm nguy giúp đỡ vợ tôi. Hành động của anh là làm việc nghĩa hăng hái. Tôi cũng sẽ giúp anh xin phần thưởng vì hành động dũng cảm này. Vợ tôi là người nhà quân nhân, Quách Húc Dương đã làm hại vợ tôi. Anh ta là bên có lỗi. Anh không có lỗi gì cả. Tôi hy vọng khi nhân viên điều tra của các bộ phận liên quan tìm đến anh để tìm hiểu tình hình, anh có thể tường thuật đúng sự thật. Cảm ơn anh. Lăng Vãn bị vẻ đẹp trai của anh làm cho mê mẩn, rời khỏi nhà máy dệt bông. Hoắc Tiêu liền lái xe đưa Lăng Vãn đến đồn cảnh sát nơi xảy ra vụ việc. Trên xe, Lăng Vãn không nhịn được hỏi anh, nếu Tôn Chí không nói thật thì sao? Con cá này, thì người bạn bình thường này xem ra đã bị tổn thương sâu sắc rồi. Anh ta liệu có vì yêu sinh hận không? Không chịu nói thật lòng. Anh ta chính là làm việc nghĩa hăng hái. Có được giải thưởng này, cuối năm anh ta có thể dựa vào danh hiệu ưu tú sẽ rất giúp ích cho việc thăng tiến trong công việc. Lăng Vãn thầm khen ngợi Hoắc Tiêu trong lòng. Người đàn ông này làm việc thật sấm rền gió cuốn. Tính điều phối và logic cực kỳ mạnh mẽ. Anh ấy nói môn báo án, mỗi bước anh ấy đều sắp xếp vô cùng thỏa đáng, không bỏ sót một chi tiết nhỏ nào. Cái miệng này nếu không dùng để nói chuyện, mà chỉ dùng để hôn, thì chắc chắn là tuyệt lắm. Hi hi, ôi trời đất ơi, ha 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 ha. Đến đồn cảnh sát, Hoắc Tiêu lấy giấy tờ ra trước, sau đó tìm trưởng đồn, rồi mới để Lăng Vãn tường thuật lại quá trình vụ việc. Trưởng đồn họ Dương nghe xong mà đầu to ra như cái đấu. Thật nan giải. Ngay sau đó, Hoắc Tiêu mượn điện thoại của đồn cảnh sát gọi cho quân đội, báo cáo chuyện của Quách Húc Dương lên cấp trên, yêu cầu quân đội cử người đến điều tra. Cùng lúc đó, Quách Húc Dương đang dẫn theo Trương Cần, chờ ở phòng chờ ga xe lửa để lên tàu. Anh ta rời khỏi Hóa Thành mà không hề nói với người nhà một tiếng. Vì cuộc hôn sự với Trương Cần này mà bố mẹ đều không đồng ý. Hai người đơn giản chỉ có 2 chiếc túi là tất cả hành trang. Đợi đến khi chuyển xe ở Hải Thành, chúng ta sẽ đến Bách Hóa tổng hợp Hải Thành để mua đồ. Bách Hóa bên đó có nhiều đồ hơn. Sẽ mua cho em 2 bộ sơ mi và quần mới từ trong ra ngoài. Áo len áo về xi len còn có khăn choàng nữa. Đồng hồ ở Bách Hóa Hải Thành cũng rất nhiều. Trong tay anh đang có một phiếu mua đồng hồ. Đến lúc đó sẽ mua cho em một chiếc đồng hồ nữ, để xem thời gian cho tiện. Xin lỗi Cần, đã không thể tổ chức một hôn lễ cho em ở Hóa Thành. Chúng ta đến đơn vị sẽ tổ chức bù, để em phải chịu thiệt thòi rồi. Không cần đâu. Chúng ta đến đơn vị rồi mua cũng như nhau thôi. Bách Hóa tổng hợp ở Hải Thành chắc chắn là đắt lắm. Mẹ đã dạy em, phụ nữ phải biết hiền thục quán xuyến việc nhà, cần kiệm tiết kiệm. Có như vậy mới chăm lo tốt được cho gia đình. Chồng và bố mẹ chồng mới hài lòng. Kiểu phá gia chi tử như Lăng Vãn là không được. Những người kết hôn với cô ta chỉ vì nhan sắc, chẳng bao lâu sau sẽ hối hận thôi. Không có mấy người đàn ông chịu đựng nổi một người phụ nữ phá gia đâu. Nghe anh, đến Hải Thành mà mua. Hợp tác xã ở đơn vị không có đồ gì tốt đâu. Hơn nữa em mặc đồ đẹp, dùng đồ tốt, cũng chính là thể diện của người đàn ông như anh. Anh có thể để ai thiệt thòi chứ tuyệt đối không để vợ mình phải chịu thiệt. He he he, ngay lúc này, xin hỏi, có phải là đồng chí Quách Húc Dương, phó trung đoàn trưởng không? Đúng vậy, cho đồng chí phó trung đoàn trưởng. Hiện tại có một vụ án cần anh phối hợp điều tra. Mời anh đi cùng chúng tôi một chuyến đến đồn. Đúng rồi, phía đơn vị của anh đã ủy thác cho các đồng chí ở ban chỉ huy quân sự đến để hỗ trợ điều tra. Mọi người đều đang đợi anh. Câu nói cuối cùng này đã chặn đứng những lời từ chối của Quách Húc Dương ở ngay cổ họng. Tôi có thể hỏi là đã xảy ra chuyện gì không? Anh em bên đồn ở Hóa Thành chỉ thị, gọi điện yêu cầu chúng tôi hỗ trợ đưa anh về đó. Họ vẫn chưa nói là vì chuyện gì. Vừa nhìn thấy Lăng Vãn, sắc mặt Quách Húc Dương lập tức xa sầm lại. Lăng Vãn, cô cứ phải bám giết không buông đúng không? Cô làm thế này có gì thú vị chứ? Tôi và Cần đã kết hôn rồi. Cô có biết hành xáo của mình là phá hoại hôn nhân quân đội không? Vãn Vãn, em thực sự chưa từng làm chuyện gì có lỗi với chị. Tại sao chị không thể buông tha cho em và anh Húc Dương chứ? Vì để nhường nhịn chị, em đã rời khỏi nhà họ Trương rồi. Em cầu xin chị đấy, được không? Xin chị hãy buông tha cho chúng em đi. Cần, em đừng, không cần cầu xin cô ta đang tự tìm đường chết. Em đã nhân chính nghĩa tận rồi. Tôi sẽ kiện cô ta.
Phá hoại hôn nhân quân đội là phạm tội. Người như cô ta căn bản không thể dung túng. Càng dung túng cô ta càng làm tới. Phải bắt cô ta trả giá. Thì cô ta mới biết điều được. Lăng Vãn đảo mắt khinh bỉ, không thèm để ý đến hai kẻ đang sống trong thế giới riêng của mình này. Quách Húc Dương có một câu nói đúng. Con người phải trả giá cho những việc mình đã làm. Nếu không sẽ chẳng bao giờ biết điều. Dương sở trưởng đi tới mời Quách Húc Dương vào phòng lấy lời khai, rồi kể lại đầu đuôi sự việc cho anh ta nghe. Là đồng chí Lăng Vãn bảo án nói Kim Thúy Thúy hạ thuốc anh. Phía bệnh viện, đồng chí của chúng tôi đã đi xác thực rồi, chứng minh những gì đồng chí Lăng Vãn nói là sự thật. Chú Dương, Lăng Vãn đúng là đã đưa cháu đến bệnh viện. Nhưng việc này là do cô ta sai Kim Thúy Thúy làm. Cô ta mới là người phải chịu trách nhiệm chính trong chuyện này. Dương sở trưởng đưa biên bản thẩm vấn Kim Thúy Thúy cho Quách Húc Dương xem. Tiểu Quách, anh đừng vội. Mọi việc đều phải có bằng chứng. Thời gian, địa điểm đồng chí Lăng Vãn xúi giục cô ta có nhân chứng hay không, cũng như nguồn gốc của thuốc tất cả đều không được thiếu. Chúng tôi cũng đã thẩm vấn Kim Thúy Thúy rồi. Ở đây có ghi lời khai của cô ta về thời gian và địa điểm Lăng Vãn tìm gặp cô ta. Chúng tôi đã đối soát với đồng chí Lăng Vãn. Đồng chí Lăng Vãn nói đợi anh đến rồi mới nói. Cô ấy bảo vào thời điểm đó, anh và Trương cần biết rõ cô ấy đang ở đâu. Ánh mắt Quách Húc Dương rơi vào biên bản thẩm vấn. Trên đó viết, chiều ngày 28 tháng 8 tại công viên ven hồ. Những gì hai người gặp mặt đã nói, anh ấy hồi tưởng lại một chút. Chiều ngày 28 tháng 8, anh ta đã thấy người đó ở gần bưu cục thành phố, còn tranh cãi với người đó vài câu. Chuyện này quá mức cố tình rồi. Người phụ nữ Lăng Vãn này, để có được tôi, đúng là không từ thủ đoạn nào. Chú Dương, anh ta và Kim Thúy Thúy là cùng một hội. Lời khai chắc chắn là do bọn họ đã bàn bạc trước rồi. Tiểu Quách à, sao cậu lại ngoan cố như vậy chứ? Đồng chí của chúng tôi đã điều tra qua rồi. Đối với đồng chí Lăng Vãn và đồng chí Kim Thúy Thúy, tất cả lịch trình sau ngày 28 tháng 8, họ chưa từng gặp mặt nhau. Thậm chí, thời gian hai người gặp nhau phải lùi lại 2 tháng trước. 2 tháng trước cậu có biết là mình sẽ về thăm thân không? Quách Húc Dương im lặng. Việc về thăm thân là kỳ nghỉ anh ấy xin được từ 1 tháng trước. Nhưng anh ấy không tin Lăng Vãn. Lăng Vãn thật sự quá giỏi diễn kịch, cũng quá giỏi tính toán. Cô ta chính là kẻ độc ác xảo quyệt, hạng người không có chút giới hạn đạo đức nào. Chú Dương, cháu muốn đối chất với Kim Thúy Thúy. Gọi cả Lăng Vãn đến nữa, đối chất 3 bên. Khi sở trưởng Dương cho người mời Lăng Vãn đến phòng thẩm vấn, vừa nghe ông ấy nói xong, Lăng Vãn lập tức từ chối. Tôi không đồng ý đối chất, tôi báo án. Các anh điều tra phá án cứ theo đúng trình tự và bằng chứng mà làm. Tôi tôn trọng pháp luật, cứ theo quy định mà xử lý. Nể mặt hắn quá rồi nên hắn muốn làm gì thì làm chắc. Thật là phiền quá đi. Tôi thấy cô chính là không dám đối chất. Cô đang chột dạ chứ gì? Cô và Kim Thúy Thúy là bạn bè. Lời khai của cô ta chắc chắn là do cô và cô ta đã bàn bạc trước với nhau rồi. Quách Húc Dương, anh nghĩ anh là cái thá gì chứ? Đồn công an này là do anh mở chắc. Những bằng chứng mà các đồng chí công an điều tra được, trong mắt anh lại là đồ bỏ đi sao? Anh xem họ là cái gì vậy? Hay là tất cả mọi người đều phải nghe theo lời anh? Anh nói Kim Thúy Thúy đã bàn bạc trước với tôi à? Cô ấy bàn với tôi cách để hãm hại tôi sao? Tôi là kẻ ngốc chắc. Sở trưởng Dương, những gì Quách Húc Dương vừa nói, chắc hẳn ông đã nghe rõ rồi. Bây giờ tôi còn muốn kiện anh ta nữa. Vu khống, ai đưa ra cáo buộc thì người đó phải đưa ra bằng chứng. Đồng chí Quách Húc Dương, anh nhất quyết khẳng định người xấu phạm pháp chính là tôi. Vậy thì mời anh đưa ra bằng chứng xác thực đi. Còn những việc anh đã làm với tôi có nhân chứng đấy. Quách Húc Dương nghiến chặt răng hàm. Sao nào, đồng chí Quách Húc Dương muốn nói gì đây? Nói đồng chí Tôn Chí và tôi đã bàn bạc để bôi nhọ anh sao? Không sao, tôi vẫn chưa rửa mặt, chưa thay quần áo. Tôi tin là các đồng chí công an có đầy đủ biện pháp để thu thập dấu vân tay trên người tôi, cũng có cách để thu thập dấu chân trong con hẻm đó. Anh đã làm thì chắc chắn sẽ để lại dấu vết. Ai bảo tôi dám làm mà không dám nhận. Hôm nay nếu không phải do cô làm việc quá đáng thì tôi cũng chẳng rảnh mà chặn đường cảnh cáo cô đâu. Sở trưởng Dương, nếu không còn việc gì khác, tôi xin phép đi trước. Khi nào cần tôi phối hợp điều tra, các anh cứ tìm tôi. Với kẻ không hiểu tiếng người thì nói thêm cũng vô ích. Cô đứng lại, thấy Lăng Vãn định rời đi. Quách Húc Dương theo bản năng định kéo cô lại. Lăng Vãn vung tay tát một cái thật mạnh. Quách Húc Dương, anh quá đáng rồi đấy. Đây vẫn còn đang ở đồn công an đấy nhé, mà đã dám động tay động chân với đồng chí nữ rồi. Sở trưởng Dương cạn lời luôn rồi. Nếu không phải hiện tại đang gắt gao bài trừ mê tín phong kiến, ông ấy đã nghĩ rằng Quách Húc Dương bị thứ dơ bẩn nào đó nhập vào rồi. Rõ ràng là một chàng trai khá tinh danh, cũng không phải hạng người không nghe lời khuyên. Sao lúc này lại bướng bỉnh, cứng đầu như vậy chứ? Ông ấy cũng muốn tát cho anh ta 2 cái, tát cho anh ta tỉnh ra. Nhưng lúc này sở trưởng Dương cũng chỉ đành kéo Quách Húc Dương đang sắp bùng nổ đi chỗ khác. Tôi phải đi thẩm vấn Kim Thúy Thúy. Cậu có muốn dự thính không? Còn bên này Lăng Vãn vừa đi tới sân đồn công an, lại gặp Trương Cần đang vội vàng chạy tới.
Lăng Vãn, cô rốt cuộc muốn thế nào mới chịu buông tha cho tôi và Húc Dương? Cô không thể để yên một chút sao? Tôi đã nể mặt bố và dì Hoàng. Quách Húc Dương không tính toán với câu chuyện của Kim Thủy Thúy nữa rồi. Sao cô vẫn cứ bám lấy không buông như vậy chứ? Cô ta khựng lại một chút, giọng nói kiên định. Lăng Vãn, cho dù cô có quậy phá thế nào, tôi cũng sẽ không nhường nhịn như trước đây nữa. Trước đây tôi luôn nhường cô, nhưng bây giờ tôi sẽ không nhường nữa. Tôi sẽ không nhường chồng mình cho cô đâu. Cút đi, phiền chết đi được. Cô chẳng muốn nói nửa lời với đôi vợ chồng này. Vừa rồi tôi đã đi nói chuyện với các đồng chí ở ban vũ trang, cũng đã xem qua bằng chứng. Giám sát họ gửi toàn bộ bằng chứng về đơn vị quân đội. Bây giờ đã biết kết quả. Chắc là ngày mai hoặc ngày kia sẽ có thông báo thôi. Cảm ơn anh. Hoắc Tiêu liếc nhìn cô, cân nhắc một lát mới lại lên tiếng. Cuối cùng, nếu định tội cho Quách Húc Dương là tội lưu manh, anh ta sẽ phải đối mặt với cảnh tù tội. Nhà nước sẽ không bỏ mặc chuyện này đâu. Anh ta chắc chắn sẽ đến tìm cô. Cô có dự định thế nào? Là kiên quyết để anh ta ngồi tù, hay là muốn bồi thường rồi chọn cách hòa giải? Nếu cô có thể bãi nại, nhà họ Quách có khả năng khiến đồn cảnh sát xóa án. Lăng Vãn hất nước vào Quách Húc Dương, lại còn tát anh ta một cái. Sau khi nói vài câu với Hoắc Tiêu, cơn giận trong lòng đã vơi đi nhiều. Quách Húc Dương đối với cô không phải là giở trò lưu manh, nên cô cũng sẽ không tàn nhẫn đến mức cứ khăng khăng buộc tội lưu manh, nhất quyết dồn anh ta vào đường chết. Dù sao thì Lăng Vãn vẫn có chút kiêng dè hào quang nam chính trên người Quách Húc Dương. Đối với nam nữ chính, cô phải giữ vững nguyên tắc tuyệt đối không chủ động làm điều xấu. Cùng lắm là bật phản sát thương, để chuyện xấu họ làm tự phản tác dụng lên chính họ, chứ chẳng liên quan gì đến Lăng Vãn này đâu nhé. Quân đội sẽ xử lý anh ta thế nào? Hoắc Tiêu không trực tiếp trả lời, chỉ hỏi Lăng Vãn, em muốn kết quả thế nào? Chuyển ngành, nghe ba chữ này cho Lăng Vãn một ảo giác. Cứ như thế Hoắc Tiêu có thể quyết định vậy, nhưng đó là chuyện không thể nào. Việc này đa phần chỉ là phê bình thông báo thôi. Cô không có mặt mũi lớn đến thế để can thiệp vào quyết định của quân đội. Cách xử lý của địa phương và quân đội là khác nhau. Em muốn giải quyết thế nào thì trong lòng nên có tính toán, nhưng không cần phải sợ bị đe dọa. Vừa nói, Hoắc Tiêu vừa dừng xe trước cửa Bách Hóa tổng hợp. Đã kết hôn thì cần phải làm theo đúng quy trình kết hôn. Tam chuyển nhất hưởng, sắm luôn cả bộ nội thất 72 chân nữa. Còn cả quà cho nhà ngoại của em cũng phải chuẩn bị. Không còn nhiều thời gian đâu, Bách Hóa tổng hợp sắp đến giờ đóng cửa rồi. Chúng ta nhanh chân lên nào. Không cần đâu, mối quan hệ của hai chúng ta, con cháu nhà họ Hoắc kết hôn không được để vợ chịu thiệt thòi. Nếu không sẽ không qua được cửa của người lớn trong nhà đâu. Đồng chí Lăng Vãn, chúng ta đã nhận giấy chứng nhận rồi. Hy vọng em hãy nghiêm túc nhìn nhận mối quan hệ của chúng ta. Đã là hợp tác thì càng nên thận trọng hơn. Lúc bên nhà anh tổ chức tiệc cưới cũng vậy, em cũng phải chuẩn bị quà cho gia đình anh nữa. Nhưng tiền và phiếu thì không cần lo đâu, anh có ở đây rồi. Quà cho bên nhà em cứ để anh chuẩn bị. Bộ đồ gỗ 72 chân thì cứ khoan đã, mua rồi cũng chẳng có chỗ để. Bây giờ cũng không kịp nữa rồi. Được, nghe theo anh. Vậy anh sẽ quy đổi nó thành tiền sính lễ. Em xem con số 666 tệ 6 hoặc 6 xu này thấy thế nào? Thế này thì nhiều quá rồi. Làm gì có nhà ai đưa sính lễ cao như vậy chứ? Nhà máy cơ khí Hồng Tinh là nhà máy lớn, điều kiện ở Hóa Thành cũng thuộc hàng nhất nhì rồi. Công nhân trong nhà máy đó cưới vợ sính lễ tầm 100-200 tệ đã được coi là sính lễ cao lắm rồi. Chẳng lẽ lại ít quá sao? Vậy thêm 1000 tệ nữa được không? Đủ rồi. Không thì em là nhiều quá rồi. Sính lễ đưa 160 tệ là được rồi. Anh cả và anh hai em kết hôn cũng đều theo tiêu chuẩn này cả. Lăng Vãn không nói gì nữa, trong lòng lại thấy ngọt ngào vô cùng. Tâm trạng tồi tệ bỗng chốc tan biến. Nếu sau này thật sự ly hôn với Hoắc Tiêu, đến lúc đó sẽ trả lại hết tiền và đồ đạc cho anh ấy. Nhưng kết hôn theo hợp đồng mà anh ấy lại coi trọng như vậy, có thể thấy tinh thần trách nhiệm của người này rất cao. Hashi tự nhiên thấy hơi không nỡ ly hôn với anh ấy rồi. Hai người tiến vào tòa Bách Hóa, mục đích đi mua đồ rất rõ ràng. Dù sao thì cũng đã mua rất nhiều đồ, ai cũng có phần. Mua cho Lăng Vãn là nhiều nhất. Lăng Vãn còn chọn một chiếc đồng hồ đeo tay và một chiếc xe đạp nữ hiệu Vĩnh Cửu dòng 26. Đợi đến khi tôi làm nhân viên bưu tá là có xe đạp để đi rồi. Chiếc mới mua này có thể để cho mẹ đi. Lúc đi xem radio thì cũng hết hàng rồi. Chuyến này đi cũng đã tiêu hết gần 1000 tệ rồi. Hết hàng thì tạm thời không mua nữa. Thời gian cũng hòm hòm rồi, chúng ta về thôi. Sau khi lên xe, Hoắc Tiêu đưa cho cô một chiếc phong bì dày cộm. Số tiền và phiếu này là ngân sách cho 3 thứ sai, một thứ kiêu và bộ đồ gỗ 72 chân. 2 ngày nữa anh phải về đơn vị rồi. Những thứ còn thiếu em hãy tự đi mua nhé. Nếu tiền không đủ thì đánh điện báo cho anh.
Lăng Vãn mở phong bì ra xem qua. Trời à, nhiều tờ quá. Đến số tờ đại đoàn kết. Còn lại tận 783,25 tệ. Tem phiếu công nghiệp còn một xấp nhỏ. Các loại phiếu khác cũng còn rất nhiều. Anh không sợ em tiêu hết sạch tiền của anh sao? Đây là một khoản tiền khổng lồ đấy. Đồng chí Lăng Vãn, anh đã nhắc nhở em nhiều lần rồi. Chúng ta hiện tại là vợ chồng hợp pháp. Thu nhập của cả hai vợ chồng đều thuộc về tài sản chung của vợ chồng. Cho dù trước đó chúng ta có thỏa thuận về thời gian ly hôn, nhưng hiện tại chúng ta đã có giấy đăng ký kết hôn rồi. Cô hiểu ý của Hoắc Tiêu. Vợ chồng hợp pháp. Của anh là của em. Của em là của anh. Cái miệng của Lăng Vãn còn nhanh hơn cả não. Vậy còn thân thể thì sao? Lời này hơi bạo gan, nhưng anh vẫn giữ vẻ mặt bình thản, cũng không đáp lại lời Lăng Vãn. Còn Lăng Vãn vừa nói xong đã thấy hối hận. Cái miệng hại cái thân, xem mình vừa nói gì kìa, ha ha ha. Chị, anh rể, hai người về rồi. Mẹ hôm nay nấu hẳn một chậu cá lớn. Chỉ đợi hai người về ăn cơm thôi. Nấu xong từ buổi trưa rồi. Kết quả là không thấy người về. Mẹ đã gọi điện cho phòng bảo vệ, nhờ thông báo giúp một tiếng. Bác ở phòng bảo vệ dùng loa phát thanh thông báo. Thế là cả khu tập thể đều biết. Con gái và con rể bà Hoàng Quế Hương trưa nay không đến được. Phải buổi tối mới đến. Mọi người trong viện thấy Hoắc Tiêu xách túi lớn túi nhỏ. Mắt ai nấy đều nhìn chằm chằm. Xe đạp hiệu Vĩnh Cửu kìa. Loại xe nữ cỡ 26 đấy. Ôi trời ơi, tôi đã xem ở Bách Hóa rồi. Cái này tận 156 tệ đấy. Loại xe nam chỉ đắt hơn 12 tệ. Thà mua loại xe nam còn hơn. Như thế anh em trong nhà đều có thể đi được. Lại còn là hàng nội địa nữa. Mụ già họ Tôi nhìn thấy những thứ này thì đỏ hết cả mắt. Đây chắc là xính lễ nhỉ. Tam chuyển nhất hưởng. Đây mới có 2 chuyển thôi. Còn thiếu 1 chuyển 1 hưởng nữa. Ngay cả bóng dáng của 36 cái chân cũng chẳng thấy đâu. Bà già họ Tô kia, bà cút càng xa càng tốt cho tôi. Con rể bà có cho con gái bà thứ say hay thứ kêu nào không? Chỉ thấy bà đánh giám là kêu thôi. Còn xoay thì chắc là con quay mà cháu trai bà đang chơi đấy. Còn về 36 tên nhân tình của bà nữa. Mỗi người góp một cái chăn là đủ làm bà phiền chớt đi được. Ái cha, bà đại nương họ Tô chạy rồi. Lăng Vãn cố ý đưa tay trái ra một cách cường điệu. Bà Tô ơi, bà đi chậm thôi chứ. À, là đồng hồ hiệu Thượng Hải kìa. Ái cha, cái trung tâm thương mại ở chỗ chúng ta đúng là không thể so bì với Thượng Hải và Kinh Thị được. Loại tốt nhất cũng chỉ có hiệu Thượng Hải này thôi. Chồng tôi nói là đợi sau này có cơ hội đi Thượng Hải hay Kinh Thị sẽ mua cho tôi loại tốt hơn nữa. Cô nhất định phải khoe khoang một chút. Đây chính là khoảnh khắc tỏa sáng mà đồng chí Hoàng Quế Hương đã mong đợi từ lâu. Hơn nữa còn nhân cơ hội này xây dựng hình tượng không thiếu tiền và phiếu cho đồng chí Hoắc Tiêu. Để sau này anh ấy có lấy đồ tốt ra thì cũng có lý do chính đáng. Quả nhiên, lời cô vừa dứt, Hoàng Quế Hương và Trương Hồng Cường đều lộ rõ vẻ tự hào ý như nhau. Lăng Vãn lén quan sát Hoắc Tiêu, thấy Hoắc Tiêu đang mỉm cười. Nụ cười trên mặt anh ấy cũng bất giác trở nên rạng rỡ hơn đôi chút. Tôi và đồng chí Lăng Vãn kết hôn hơi vội vàng. Có nhiều thứ vẫn chưa kịp chuẩn bị, nhưng sau này tôi sẽ bổ sung đầy đủ. Tam chuyển nhất hưởng và 72 cái chân là bổn phận của tôi. Tiền và phiếu để mua những thứ này tôi đã giao cho Vãn Vãn rồi. Đợi khi tôi quay lại đơn vị, cô ấy sẽ thong thả sắm sửa. Trương thúc, anh cả, chị dâu, anh hai, chị dâu hai. Đến lúc đó phải làm phiền mọi người giúp Vãn Vãn lo liệu một chút rồi. Những người nhà họ Trương được gọi tên, mọi người đều vui mừng gật đầu lia lịa. Tấm lưng của Hoàng Quế Hương ưỡn thẳng tắp luôn. Bà, Hoàng Quế Hương, là một góa phụ mang theo con cả vào khu tập thể này. Bà ấy đã phải nghe bao nhiêu lời ra tiếng vào. Họ bàn tán bà là một người mẹ kế độc ác. Bàn tán rằng con gái bà đã bị bà nuôi hỏng rồi, sau này cũng chỉ có thể xuống nông thôn, đi lại con đường cũ của bà, gả cho một người đàn ông quá vợ để làm mẹ kế cho người ta. Vì những lời đàm tiếu này, bà đã từng tranh cãi với không biết bao nhiêu người, từng đánh nhau, giờ đây cuối cùng cũng có thể ngẩng cao đầu hãnh diện rồi. Thử hỏi khắp cả khu tập thể này, liệu có con rể nhà ai tốt được như con rể bà? Con gái nhà ai có phúc đức được như con gái bà chứ? Con gái bà ấy vốn dĩ sinh ra đã có số hưởng phước rồi. Mẹ, đây là tiền xính lễ cho Vãn Vãn, 1666 đồng 6 hào 6 xu. Ý nghĩa là cả đời suôn sẻ như ý. Không phải anh nói lúc anh cả và anh hai kết hôn là đưa 666 đồng 6 hào 6 xu sao? Anh đưa cho em cũng bấy nhiêu thôi mà. Mê mâng, nhà anh đưa chừng đó. Còn 1.000 đồng nữa là anh bỏ thêm vào. Anh ấy thấy Lăng Vãn khoe đồng hồ, thấy Lăng Vãn dung túng để mẹ mình khoe khoang, liền thừa lúc họ không chú ý, vào trong phong bì nhét thêm một tờ phiếu gửi tiết kiệm vô danh trị giá 1.000 đồng. Cuộc hôn nhân với Lăng Vãn là do anh tính toán mà có. Anh đã lợi dụng cô ấy. Về những phương diện khác anh không thể bù đắp được gì, chỉ có thể dùng tiền để bù đắp cho cô ấy thôi. Hoàng Quế Hương xúc động vô cùng.
Con gái nói Hoắc Tiêu vừa gặp đã yêu nó. Yêu đến mức không thể tự thoát ra được, nhưng Hoàng Quế Hương cảm thấy bà nhìn thế nào cũng không giống kiểu đàn ông sẽ yêu một người, yêu đến mức sống đi chớt lại. Ngược lại là người khác yêu anh ấy, yêu đến sống đi chớt lại thì nghe còn hợp lý hơn. Hoàng Quế Hương cảm thấy con gái đang nói khoác. Chỉ là làm mẹ nên bà không vạch trần nó mà thôi. Nhưng giờ sự thật đã bày ra trước mắt. Tiền ở đâu? Tình yêu ở đó. Tiền có bao nhiêu? Tình yêu có bấy nhiêu. Hoắc Tiêu bên ngoài trông có vẻ lạnh lùng, nhưng lại sẵn lòng đưa cho Vãn Vãn 1.666 đồng xính lễ. Còn mua cho cả nhà chúng ta những món quà đắt giá, giúp Vãn Vãn nở mày nở mặt. Sao hôm nay ai còn có thể ở sau lưng xìa xói tôi? Nói Vãn Vãn là đứa con riêng ăn bám đây. Quách Húc Dương nhìn thì có vẻ cưng chiều Trương Cần đến tận xương tủy. Còn vì cô ta mà đòi lại công bằng, giận dữ mắng cha ruột dùng tiền mua đất tình thân, nhưng thực tế lại giúp Trương Cần chặt đứt mọi đường lui. Thể diện không có, thực tế cũng chẳng được gì. Nghĩ đến đây, Hoàng Quế Hương muốn khóc, muốn đốt giấy tiền cho ông Lăng rồi. Hoàng Quế Hương đưa tiền cho Lăng Vãn. Vãn Vãn, tiền xính lễ này mẹ không giữ lấy một xu nào đâu. Sau này mẹ sẽ sắm sửa của hồi môn cho con. Bố con đã tích góp cho con từ khi con mới chào đời rồi. Ôi, ông Lâm của thực là luôn tích góp. Chỉ là những món đồ gia bảo đó đều giấu ở nhà họ Lăng. Mẹ và Vãn Vãn bị đuổi ra ngoài, nhưng thứ đó cũng không có cơ hội lấy lại. Ôi, phải nghĩ cách đi, chờ ăn cơm xong đã. Hoắc Tiêu bàn bạc với Hoàng Quế Hương về vấn đề mời khách. Người nhà họ Lăng thì Hoàng Quế Hương một người cũng chẳng muốn mời. Nhà họ Trương thì chỉ có mấy người trong nhà này thôi. Còn về hàng xóm, ông ấy định chỉ mời nhà lão Ngũ bên cạnh là được. Tính ra chắc 3 bàn là đủ. Quyết định vào ngày mốt nhé. Sáng sớm mai tôi sẽ về quê mời người. Vãn Vãn, con có muốn mời bạn học không? Không mời đâu, hôn nhân tháng 7 này chẳng biết lúc nào thì tàn vỡ. Thôi đừng làm phiền họ. Vậy được, vậy mẹ sẽ đặt ở tiệm cơm quốc doanh gần đây. Được, bà cứ sắp xếp đi. Tiệm cơm quốc doanh, rượu trắng. Thật là, ha ha ha, bàn bạc với con gái. Tiểu Hoắc, khuôn mặt này đúng là đã giữ đủ thể diện cho hai mẹ con họ rồi. Thời gian không còn sớm nữa. Cả nhà ơi, dẫn Tiểu Hoắc đi tắm rửa đi. Tiểu Hoắc tối nay cứ ở lại đây. Trương Học Minh mở lời theo ý của Hoàng Quế Hương. Trương Hồng Kỳ ngồi bên cạnh theo bản năng đứng dậy. Trọng Hồng Mai nói nhỏ vào tai Bao Yến. Làm gì có chuyện em chồng với đối tượng lại ở lại trong nhà như thế này chứ? Thế này chẳng phải sẽ đen đủi sao? Ôi, Hồng Binh nhà chúng ta còn đang muốn thăng tiến một chút. Phen này em là không thăng tiến nổi rồi. Ở đây có một phong tục, con gái sau khi kết hôn không được dẫn con rể về nhà mẹ đẻ ngủ chung một phòng. Nói là sẽ làm hỏng phong thủy nhà mẹ đẻ gì đó, sẽ mang lại vận xui xẻo này nọ. Bao Yến nghe vậy của nhiên nổi đoá. Bố à, nhà chúng ta nhỏ như thế này, người như Tiểu Hoắc sao mà ở quen được chứ? Vốn dĩ anh ở đâu vậy? Hoàng Quế Hương ngay lập tức đập bàn. Đồ sói mắt trắng vô ơn. Bưng bát lên thì ăn thịt, đặt bát xuống là đuổi con rể tôi đi. Uổng công tặng đồ cho chúng nó rồi. Cúng tiền vàng cho tụi nó treo cổ, lấy ếch tiết ra nhảy đồng khóc mướn cho tụi nó luôn. Lăng Vãn nhìn Hoàng Quế Hương đang giận đùng đùng, liền vội vàng giữ chặt bà lại. Anh vốn gì cũng không định ở lại nhà họ Trương. Ngại lắm, tôi sẽ ra nhà khách của ban Vũ Trang ở. 2 ngày nữa tôi phải về đơn vị rồi. Đến lúc đó nếu Vãn Vãn bằng lòng, có thể xin đi theo quân. Nếu cô ấy không muốn đi theo quân, chuyện nhà cửa tôi sẽ nghĩ cách. Thời gian không còn sớm nữa, tôi về nhà khách trước đây. Lần này Hoàng Quế Hương lập tức đẩy Lăng Vãn. Vậy Vãn Vãn đi cùng con đến nhà khách ở đi. Mẹ, thế này không cần thiết đâu à? Mai con còn phải đi trình diện nhận việc nữa. Sao lại không cần? Hai đứa đã kết hôn rồi. Kết hôn rồi thì vợ chồng trẻ phải ở cùng nhau chứ. Làm vợ lính vốn dĩ đã không dễ dàng gì, lại còn gần ít xa nhiều. Huống hồ Tiểu Hoắc vài ngày nữa là đi rồi. Mai con cứ để Tiểu Hoắc đưa đi làm. Được ạ mẹ, mai con sẽ đưa Vãn Vãn đi làm. Sẽ không để cô ấy bị muộn đâu. Mẹ, con còn chưa lấy đồ. Con vệ sinh cá nhân xong rồi mới qua đó với anh ấy. Hoàng Quế Hương lúc này mới buông tay để Lăng Vãn vào phòng. Con nói đúng, nên tách hộ thôi. Lũ sói mắt trắng nuôi không tốn cơm, cho bao nhiêu đồ cũng chẳng đổi lấy được sự tử tế của tụi nó. Thế này là muốn đuổi con đi rồi đấy. Căn nhà này là nhà máy cơ khí phân cho chú Trương của con, có liên quan gì đến tụi nó đâu chứ. Mẹ, đừng giận mà.
Giận quá hại thân không ai chịu thay đâu. Con sẽ nỗ lực làm việc, phấn đấu để sớm được phân nhà. Hơn nữa Hoắc Tiêu cũng nói rồi, sẽ nghĩ cách giải quyết vấn đề nhà cửa ở thành phố Hóa. Đến lúc đó mẹ cứ dắt theo Hồng Cường đến ở với con. Chúng ta ngày nào cũng ăn thịt. Ha ha, Hoàng Quế Hương bị vài câu của con gái dỗ dành đến vui vẻ. Con ảo tưởng quá rồi. Con rể có tiền đến mấy cũng không thể tiêu xài kiểu đó. Con đòi ngày nào cũng ăn thịt nữa chứ. Không xem hiện giờ nhà nào được ăn no. Một tháng mà được ăn thịt 3-5 lần là sướng như tiên rồi. Nghe lời mẹ, hãy tiết kiệm thêm ít tiền. Phụ nữ nhất định phải kiếm thêm chút tiền dắt túi. Tiền mới là điểm tựa vững chắc của phụ nữ. Mấy thứ khác chẳng là gì cả. Vậy bố cũng không phải là điểm tựa của mẹ sao? Ông ấy là tổ ấm mới của mẹ, nhưng không phải là điểm tựa của mẹ. Nếu ông ấy là điểm tựa của mẹ, thì hai mẹ, con mình cũng không bị người nhà họ Lâm đuổi ra ngoài. Nghĩ lại chuyện xưa, trong lòng Hoàng Quế Hương không khỏi phiền muộn. Con gái à, đàn ông ấy mà. Có thể thích, có thể yêu, cũng có thể nương tựa. Nhưng con hãy nhớ kỹ, mãi mãi phải để lại cho mình một con đường lui. Đừng giống như mẹ. Con phải biết rằng, không phải bố con không tốt, mà là thế sự vô thường. Người sống trên đời, có quá nhiều chuyện lực bất tòng tâm. Lăng Vãn cảm thấy, trong lòng được sự yêu thương của Hoàng Quế Hương lấp đầy. Hoàng Quế Hương cũng nghiêng đầu mỉm cười nhìn cô, trong mắt rưng rưng lệ. Con gái bà nuôi nấng đã kết hôn rồi. Trong lòng bà có biết bao nhiêu luyến tiếc, nhưng nhiều hơn hết là mừng cho con gái tìm được một người chồng có mọi điều kiện đều tốt. Vãn Vãn à, hãy sống thật tốt với Tiểu Hoắc nhé. Hãy vun vén thật tốt cho cuộc hôn nhân của các con. Nhưng nếu sau này có một ngày con cảm thấy sống với Tiểu Hoắc chịu nhiều uất ức, mẹ sẽ không ngăn cản con ly hôn. Bất kể là lúc nào, mẹ cũng luôn đứng ở phía sau con. Tuy nói kết hôn phải xem điều kiện của đối phương, nhưng người này ấy mà, có tốt đến mấy thì cũng phải bản thân mình thích mới được. Hơn nữa vợ chồng sống với nhau là chuyện riêng biệt, sướng khổ chỉ tự mình hay. Nhiều người trong mắt người ngoài thì vô cùng hoàn mỹ, nhưng ở nhà lại chẳng phải là một người chồng tốt, hay là một người cha tốt. Vãn Vãn, con đừng học theo người khác làm vợ hiền mẹ đảm, cũng đừng học theo người ta mà hy sinh quên mình. Chúng ta chỉ là những người dân thấp cổ bé họng, không cần danh tiếng hão huyền. Con nhớ rõ chưa? Ông ấy chỉ mong con gái mình được hạnh phúc. Những thứ khác đều không quan trọng. Mẹ đừng khóc mà. Con có phải gả đi xa đâu. Khóc lóc cái gì chứ? Mẹ nói con nghe này, lần đầu của phụ nữ sẽ hơi đau, nhưng con đừng có căng thẳng, cố gắng thả lòng bản thân. Chuyện này giống như đóng đinh vào tường vậy. Lần đầu chắc chắn là sẽ khó khăn. Đàn ông với phụ nữ trước và sau khi ngủ với nhau là hai bộ dạng khác hẳn đấy. Lúc này khi bỏ thuốc, sao mẹ không dặn dò con mấy câu này đi? Đang lúc cảm động mà mẹ bẻ lái gắt thế này có hợp lý không? Thôi thôi mẹ ơi, không còn sớm nữa. Con dọn dẹp chút rồi đi với Hoắc Tiêu đây. Nhìn con cuống cuồng chưa kìa. Bình tĩnh lại, con gái lớn rồi phải giữ kẽ chút chứ. Là con không giữ kẽ sao? Rõ ràng là do chủ đề của mẹ quá mạnh bạo rồi. Đồng chí Hoàng Quế Hương à. Ngay khi Hoắc Tiêu và Lăng Vãn vừa rời đi, Hoàng Quế Hương liền lật bàn ngay lập tức. Châm môn của bà đây là có giận thì không bao giờ để qua đêm. Không cho bà đây thoải mái, thì bà đây cũng khiến cả nhà các người đều không thoải mái. Ngày lành tháng tốt thế này sao bỗng dưng lại phát điên vậy? Các người nhớ cho kỹ đây, Vãn Vãn nhà chúng tôi không có dẫn đối tượng về ngủ lại. Sau này nhà họ Trừng các người ai mà gặp xui xẻo thì đừng có mà đổ lên đầu Vãn Vãn nhà chúng tôi. Hoàng Quế Hương không thèm để tâm đến Trương Học Minh đang chạy theo sau Thanh Minh. Bà lấy nước rửa mặt xong liền vào phòng Lăng Vãn ngủ. Quế Hương à, chuyện này ầm ĩ lên cũng không thể trách tôi được mà. Quế Hương không trách ông thì chẳng lẽ trách tôi chắc? Ly hôn đi. Quế Hương à, có chuyện gì thì chúng ta từ từ nói. Đừng có hở ra là đòi ly hôn thế chứ. Quế Hương cái gì mà Quế Hương, cút ngay. Nếu không tôi đi ngay bây giờ đấy. Thấy hai vợ chồng đều đang đòi ly hôn, vợ chồng anh cả và anh hai dọn dẹp xong phòng khách liền vội nép vào phòng, không dám xen vào. Mẹ kế giờ đã có chỗ dựa rồi, mở miệng ra là đòi ly hôn, đúng là rất có khí thế. Nhìn cái vẻ mặt hèn nhát khủng núm này của bố mình xem, quả thực là bị bà ấy nắm thóp đến chết. Hồi trước thì mong bà ấy ly hôn với bố, nhưng bây giờ bà ấy có một chàng rể tốt như vậy,
Sau này chúng ta ít nhiều gì cũng được hưởng sái. Nhìn cách cậu Hoắc đó chi tiền kìa, ra thế nhà cậu ta thực sự rất giàu có. Chủ yếu là các mối quan hệ. Sau này mấy đứa nhỏ mà muốn đi lính, biết đâu có thể nhờ cậu ta giúp đỡ. Chỉ có bố tôi là tin mấy cái chiêu này thôi. Thôi buổi này có người đàn bà tử tế nào lại đi ly hôn. Nếu còn ly hôn nữa thì danh tiếng sẽ thối nát hết. Bà ta tuyệt đối không thể nào ly hôn đâu. Phía bên này thì đang thì thầm to nhỏ, nhưng bên phòng vợ chồng anh cả lại đang cãi nhau. Cô lên tiếng làm gì? Để thể hiện bản thân hay sao? Nhà họ Trương dù có nhỏ đi nữa thì cũng không đến mức không có chỗ ngủ cho cậu Hoắc. Cậu ấy không thể ngủ cùng Hồng Cương sao? Cậu ấy cũng có phải là ở rể đâu. Sao có thể mặt dày mà ngủ cùng Lăng Vãn ở nhà bố vợ được chứ? Đúng là cái đồ nhiều chuyện. Cái miệng thối không biết nói chuyện thì dùng kim chỉ mà khâu lại. Tôi cũng là vì tốt cho cái nhà này thôi. Tôi có lỗi gì chứ? Với lại tôi cũng đâu có nói gì. Hừ, đã đến ban vũ trang rồi. Nhà khách rồi kìa. Lăng Vãn không biết mẹ mình ở nhà đã hạ quyết tâm lớn. Thuê phòng sao? Chuyện kiếp trước chưa từng làm, kiếp này định làm sao? Có chút hoang mang, lại có chút hồi hộp. Đồng chí, làm ơn cho tôi thuê một phòng. Xin lỗi Hoắc Đoàn, tối nay không còn phòng trống nữa ạ. Hoắc Tiêu do dự một lát. Anh nhìn Lăng Vãn hỏi ý kiến. Giờ này mà đi tìm nhà khách khác thì không kịp nữa. Huống hồ Lăng Vãn không có giấy tờ, không thể thuê phòng một mình. Việc này vẫn cần hỏi ý kiến của đồng chí nữ. Lăng Vãn dưới ánh nhìn dò xét của nhân viên phục vụ, mặt đỏ bừng lên hết rồi. Khẽ gật đầu, vậy là lại gần thêm một bước đến chuyện ăn thịt rồi. Đồng chí, vậy phiền anh đăng ký cho vợ tôi luôn. Cô ấy tối nay ở cùng tôi. Hoắc Đoàn kết hôn rồi sao? Lại còn là mới kết hôn hôm nay nữa. Chúc mừng hai người nhé. Chúc hai người tân hôn vui vẻ, cùng nhau tiến bộ. Cảm ơn, mời đồng chí ăn kẹo mừng. Hoắc Đoàn, anh về thật đúng lúc. Tôi đã chuẩn bị nước nóng sẵn cho anh rồi. Quốc Cường nhìn thấy Lăng Vãn ló ra từ sau lưng Hoắc Tiêu, giật mình suýt chút nữa làm rơi cái phích nước trên tay. Ôi trời, là đồng chí nữ phụ ác độc Lăng Vãn. Vị này là đồng chí Đỗ Quốc Cường, vệ sĩ của tôi. Đồng chí Đỗ Quốc Cường, đồng chí Lăng Vãn là vợ của tôi. Chúng tôi hôm nay đã đi đăng ký kết hôn rồi. Cái gì cơ? Phải gọi là chị dâu. Chị dâu, trời sập rồi. Trời đất tối sầm lại. Ai đó cứu cô ấy với. Chào đồng chí, mời đồng chí ăn kẹo mừng. Cô đưa tay vào túi lấy kẹo, nhưng Hoắc Tiêu đã giữ tay cô lại. Không cần đưa cho cậu ta đâu. Cậu ta không thích ăn kẹo. Cậu xuống sân tập dưới lầu làm 5 bài tập tăng cường đi. Đỗ Quốc Cường muốn khóc quá. 5 bài tập đấy, tối nay cậu khỏi ngủ luôn rồi. Sao đến cả vị thiên tiên như đoàn trưởng Hoắc cũng không cưỡng lại được phúc lợi này chứ? Đúng là hồ ly tinh mà, đáng tội chết. Ai bảo anh dám hớt lèo trước mặt đoàn trưởng. Chẳng trách 2 lần trước đoàn trưởng Hoắc lại phạt mình. Hóa ra là đang trút giận thay cho vợ à? Anh đối với cấp dưới nghiêm khắc quá nhỉ? Binh lính dưới chúng tôi phải là những người xuất sắc nhất. Vẫn chưa đến giờ tắt nước nóng đâu. Em có tắm không? Có. Em có mang đồ dùng cá nhân không? Liệu có phải anh ấy cũng giống mình? Thực ra cũng muốn có một giấc ngủ hợp pháp, kiểu mặn nồng đó không nhỉ? Lăng Vãn còn chưa làm xong các bước dưỡng da, đã nghe thấy giọng nói có chút lo lắng của Hoắc Tiêu. Lăng Vãn, em không sao chứ? Nước nóng tắt rồi. Em xong ngay đây. Cô vốn định trang điểm một chút cho thật tinh tế, nhưng giờ thì không kịp nữa rồi. Vừa mới ra cửa, thôi xong đời rồi. Cú này mà ngã đập gáy thì có mà thành ngốc mất. Thế nhưng, cái đầu vẫn chưa kịp ngốc thì mũi đã va vào một lồng ngực cứng như đá. Em không sao chứ? Lăng Vãn ôm lấy chiếc mũi đau nhức, trơ trẽn dính sát vào cơ ngực của anh. Lúc này không tranh thủ kiếm chút lợi lộc thì đợi đến khi nào? Đau quá, em không đi nổi nữa rồi. Người bình thường ai lại đi bằng mũi bao giờ? Hoắc Tiêu bế thốc Lăng Vãn lên. Quay về phòng, Hoắc Tiêu tìm ra dầu hồng hoa, ngồi xổm trước mặt Lăng Vãn. Anh đưa tay nắm lấy chân cô, vén ống quần lên định kiểm tra. Chân em không sao. Mũi em mới đau. Em chỉ là bị dọa sợ thôi. Chân bị bủn rủn. Vậy em ngủ sớm đi. Anh không định giúp em kiểm tra mũi sao? Thật sự đau lắm luôn. Người anh cứng quá đi. Có khi làm mũi em gãy mất rồi cũng nên. Nói xong, cô cẩn thận đưa tay kéo áo anh. Hoắc Tiêu buộc phải cúi người xuống. Ánh mắt chạm phải cái nhìn thẹn thùng của Lăng Vãn. Đôi mắt của cô gái nhỏ long lanh như ngấn nước, ánh mắt lấp lánh như những mảnh vụn nhỏ. Sự rụt rè của cô lại mang theo chút nóng lòng muốn thử, giống như một chú mèo con tò mò, lén lút vươn móng vuốt khám phá những điều lạ lắm.
Cào bên trái một cái, cào bên phải một cái, khiến trái tim anh ngứa ngáy khó nhịn. Anh có thể thổi giúp em một chút được không? Thổi rồi sẽ không còn đau nữa. Ánh mắt của Hoắc Tiêu càng thêm sâu thẳm, điềm tĩnh đến đáng sợ. Các ngón chân của Lăng Vãn đều co quắp hết cả lại. Nếu thế này còn không lay chuyển được người đàn ông trước mặt, thì đợi 3 năm sau mình cứ ngoan ngoãn ly hôn vậy. Hay là trước khi ly hôn, cân nhắc việc ăn anh ta nhỉ? Dù sao cũng phải nếm thử một lần cho đỡ lỗi chứ. Đôi tay nhỏ của Lăng Vãn cứ níu lấy níu để. Cô đã cả gan muốn động tay động chân rồi. Nếu thế này mà vẫn không quyến rũ được người đàn ông trước mắt này, thì đợi 3 năm nữa mình cứ ngoan ngoãn ly hôn vậy. Hay là trước khi ly hôn nên cân nhắc chuyện sau này thế nào? Dù sao cũng phải nếm thử một miếng cho bỏ công chứ. Đêm nay đôi tay nhỏ cứ kéo qua kéo lại. Anh ấy dạn dĩ đến mức muốn động tay động chân luôn rồi. Đoàn trưởng Hoắc, bên trên có điện thoại khẩn, yêu cầu anh lập tức trở về đơn vị. Máy bay đã chuẩn bị sẵn sàng rồi. Hoắc Tiêu để lại địa chỉ và số điện thoại liên lạc của mình. Trước khi ra khỏi cửa, anh quay lại nhìn sâu vào cô một cái. Báo cáo tư tưởng mỗi tuần một lần. Lăng Vãn vốn định dặn anh một câu chú ý an toàn, nhưng lời đến cửa miệng lại đánh nước ngược vào trong. Nằm trên giường ôm chăn, cô trằn trọc xoay người như vặn thừng. Lúc này, nhà họ Quách cũng chẳng hề bình lặng. Quách Phú xoa xoa giữa lông mày. Đối với đứa con trai này, ông cảm thấy khá thất vọng. Rõ ràng đây là niềm tự hào của ông, đứa con trai có tiền đồ nhất. Chẳng ngờ lại vì một người phụ nữ mà lỗ mãng đến mức này. Mẹ muốn ăn gì không? Con đi làm cho mẹ. Không ăn được nhiều thì cũng phải ăn một ít. Nếu không thì sức khỏe của mẹ sao mà chịu đựng được. Hay là nấu chút mì nhé. Bố ăn một chút mì nhé. Quách Phú cũng không ăn nổi, nhưng vì con dâu đã hỏi nên ông liền gật đầu. Trương Cần vội nói, để em đi nấu cho. Dè dặt gì chứ, bọn chị ở nhà mẹ để làm việc quen tay rồi. Không thể so với người lá ngọc cành vàng như em được. Đúng đó em dâu, em cứ nghỉ đi. Lúc chị và chị dâu cả ở nhà mẹ đẻ, toàn phải giặt đồ cho cả nhà, nấu cơm trông em trông cháu trai cháu gái, đều làm quen tay hết rồi. Trương Cần không ngốc, cô làm sao mà không nghe ra được là hai người chị dâu đang mỉa mai mình. Chỉ thiếu nước nói thẳng rằng để cô làm việc thì sẽ bị bảo là bắt nạt cô. Quách Húc Dương đang đầy tâm sự, hoàn toàn không chú ý đến những chuyện này. Trương Cần cứ đứng đó lúng túng, cũng không dám ngồi xuống. Con nói cô gái đó rất hám tiền. Vậy thì đưa cho cô ta thêm chút tiền đi. Con làm thật đấy à? Ông Quách lên tiếng. Chỉ cần Lăng Vãn rút đơn bảo án, bên phía họ có thể coi như chưa từng nhận được đơn bảo án nào. Sẽ không gây ảnh hưởng gì đến hồ sơ của anh đâu. Ngày mai anh hãy đi tìm Lăng Vãn để xin lỗi. Tiện thể tìm gặp chồng cô ta, họ đều là quân nhân cả. Chuyện gì cũng sẽ dễ thương lượng hơn. Chỉ cần thái độ của anh chân thành, em tin rằng chuyện này có thể giải quyết được. Cũng nên đưa một khoản bồi thường kinh tế thích hợp. Dù sao thì cũng là anh đã ra tay thật. Em sẽ đi cùng anh. Thật sự là không yên tâm về con trai mà. Con trai rõ ràng là người trưởng thành vững chãi, thế mà hệ dính đến Trương Cần này là y như rằng để quên nào trong bụng mẹ vậy. Thật muốn tát cho nó vài phát. Mì nấu xong rồi, bát dành cho cô ta, cũng giống như bát đưa cho bố mẹ Quách, có thêm một quả trứng trần. Trương Cần làm gì có tâm trạng mà ăn, nhưng không ăn thì lại là không biết điều. Ăn vào thì lại thành kẻ vô tâm vô tính. Cuối cùng vẫn là ăn mà không thấy vị gì, nuốt cả một bụng uất ức. Ăn cơm xong xuôi, cô ta muốn giúp dọn dẹp, nhưng hai chị dâu đều không cho. Không chỉ có vậy, họ còn tặng cả quà cười. Mỗi người tặng một cặp khăn phủ gối, một cặp khăn mặt. Sắc mặt mẹ Quách không được tốt lắm. Bà đưa 1.000 tệ cho cô ta. Mặc dù tôi không thích cô, nhưng cô là người vợ mà Húc Dương đã chọn. Chúng tôi tôn trọng lựa chọn của Húc Dương, bất kể cô có gây ra rắc rối lớn thế nào cho nó. Hai người đã kết hôn rồi, thứ nên cho cô thì tôi vẫn sẽ cho. Đám cưới anh chị cả, anh chị hai, tôi đều cho ngần này tiền. Đây là tiền để bồi thường cho em kế của cô. Chỉ có thể để hai vợ chồng trẻ tự giải quyết. Tôi và ông Quách không thể can thiệp được. Dù sao nếu lo cho hai đứa thì sẽ không công bằng với đứa lớn và đứa thứ hai. Thật ra làm gì có chuyện công bằng được. Tai họa lần này cô gây ra khiến bố, anh cả và anh hai nó phải đi khắp nơi tươi cười lấy lòng, tặng quà, nhờ vả quan hệ. Nói xong liền đứng dậy đi về phòng. Quách Húc Dương nhìn theo bóng lưng của mẹ. Sự áy náy trong lòng anh vào khoảnh khắc này đã đạt đến đỉnh điểm. Còn Trương Cần đang cầm tiền thì cảm thấy rất khó chịu. Cô không biết tại sao mọi chuyện lại trở nên như thế này. Trong lòng cảm thấy vô cùng khó chịu, nhưng sự uất ức này lại chẳng có nơi nào để trút ra.
Trước kia khi còn ở nhà họ Trương, cô còn có thể đổ lỗi cho Lăng Vãn kiêu căng hống hách. Trương Cần không biết rằng đây đều là những con dao mềm, mà dao mềm cắt thịt thì lại càng đau hơn, càng khiến người ta có khổ mà không thể nói ra. Cần, mọi chuyện rồi sẽ tốt lên thôi. Em cũng thấy mẹ anh rồi đó. Hai chị dâu của anh đều là người rất tốt. Sau này các em cứ chung sống hòa thuận, họ sẽ không làm khó em đâu. Trương Cần nghẹn ngào gật đầu. Bác gái khác với mẹ kế, dẫu cho cô có làm liên lụy Quách Húc Dương đến mức này, bác gái cũng không hề nói nặng lời với cô một câu nào. Nếu đổi lại là mẹ kế, chắc chắn bà ta đã mắng trước cô rồi. Thế nhưng không hiểu tại sao cô thà rằng bị mắng, thậm chí thà rằng bị đánh, còn dễ chịu hơn là như bây giờ. Không, là do mình quá tham lam rồi. Anh Húc Dương đã vì mình mà hy sinh nhiều như vậy. Vậy mà mình còn chê bai người nhà của anh ấy. Thật sự là không đúng chút nào. Có trách thì chỉ có thể trách Lăng Vãn. Chỉ là mấy chuyện lông gà vỏ tỏi vụn vặt. Tại sao cô ta cứ nhất quyết phải làm dùm banh lên? Rõ ràng là cô ta đã xúi giục Kim Thúy Thúy chuyện bỏ thuốc anh Húc Dương. Anh Húc Dương còn chẳng thèm chấp nhất. Cho dù Lăng Vãn không nói thẳng ra thì chắc chắn cũng đã ám chỉ với Kim Thúy Thúy rồi. Cô ta đều đã kết hôn rồi, tại sao vẫn không chịu buông tha cho mình chứ? Chào buổi sáng ạ. Bác Cát ơi, Tiểu Lăng đến báo danh đây ạ. Bác ơi, đây là bánh bông lan mẹ cháu mua, lúc nào đói bác ăn cho lót dạ nhé. Tiểu Lăng à, cháu nên chuẩn bị tâm lý đi. Chuyện thực tế của nhà cháu đã đồn ầm đến khắp nơi rồi đấy. Cái này là có người cố tình chơi xấu rồi. Lăng Vãn nhét một bao thuốc đại tiền môn vào tay bác bảo vệ. Là ai làm vậy? Chú ba của Tứ Huệ là chủ nhiệm tư ở văn phòng. Thế là của nguyên tác lại cứng nhắc thế sao? Là nữ chính nhất định phải đối đầu với tôi mới được à? Đã không còn đường lui nữa rồi, vậy thì quyết luôn thôi. Tổng không thể ngồi chờ chất đúng không? Lăng Vãn đã hiểu rõ tình hình. Cô đi thẳng đến phòng nhân sự báo danh. Người ở phòng nhân sự nhìn cô với ánh mắt phức tạp, đầy vẻ khinh miệt và chán ghét. Ngoại trừ chị Cao, Tiểu Vãn, em qua chỗ chị này. Chị làm thủ tục giúp em. Lăng Vãn thần thục từ trong túi đeo quân dụng lấy ra một gói giấy nhỏ nhét vào tay chị ấy. Là cây táo nhà dì hai em tự trồng đấy ạ. Táo đỏ phơi không ngọt lắm. Thế thì ngại quá đi. Cái đó, dì hai em ở nông thôn à? Vâng, ở ngay, thôn Trình Vũ Hoài, mẹ em là người nông thôn. Nhờ chị kết nghĩa giới thiệu mà được gả vào thành phố. Bố em là sinh viên đại học, là kỹ thuật viên của nhà máy cơ khí Hồng Tinh. Cũng nhờ chị kết nghĩa của mẹ em bắc cầu. Nếu không, một cô gái nông thôn như mẹ em sao có thể gả vào thành phố nổi. Sau khi bố em hy sinh vì làm việc nghĩa rồi mất, mẹ dắt theo em đi bước nữa, cũng cả cho một công nhân ở nhà máy cơ khí Hồng Tinh. Công nhân bậc 7. Những lời này của Lăng Vãn thật giả lẫn lộn, nhưng lại khiến người ta rất dễ liên tưởng. Tôi đã nói rồi mà, nếu chống lưng không mạnh, sao có thể biết bưu cục đang tuyển người? Sao có thể vừa tới thi đã đứng nhất được? Đây không phải là chuyện đùa quốc tế sao? May mà mình không nghe lời phiến diện mà làm khó Lăng Vãn. Cùng lúc đó, Khoa trưởng Đồng đang nghe lén cũng có cùng suy nghĩ với chị Cao. Cơn tức giận ban đầu nghẹn ở lồng ngực vì bị Lăng Vãn trêu đùa đã tan biến sạch sành xanh. Ý định gây khó dễ cho Lăng Vãn và muốn dằn mặt cô cũng không còn nữa. Chẳng giấu gì chị, đối tượng của em cũng là do dì giới thiệu. Chút kẹo hỉ này mới chị An ạ. Cán bộ cấp phó đoàn 26 tuổi. Ôi trời đất ơi, mối quan hệ này đúng là đáng nể thật. Thế mới vớ được đối tượng cán bộ như này chứ. Chúng cháu cũng vừa mới đăng ký kết hôn thôi ạ. Lăng Vãn lấy giấy tờ chứng minh đưa cho Cao đại tỷ. Nếu là người thân quân nhân, đơn vị sẽ có trợ cấp hậu phương. Đó là một phúc lợi ngầm. Chính là cái thân phận này có thể giúp cô ấy thăng tiến hiệu quả trong đơn vị. Cao đại tỷ cười tươi như hoa, liền nhanh chóng làm thủ tục nhậm chức cho Lăng Vãn, lại vội vàng đem hồ sơ của cô đưa cho khoa trưởng Đồng xem. Đợi đến khi khoa trưởng Đồng xem hồ sơ của Lăng Vãn thì trong lòng đã đen từ Huệ và chủ nhiệm Từ ra mắng cho một trận xối xả. May mà bản thân mình xưa nay luôn thận trọng, nếu không thì Tiểu Lăng vừa đến đã định dằn mặt cô ấy. Thế thì đúng là đắc tội chết người ta rồi. Tôi nghi là chủ nhiệm Từ cố tình muốn hại tôi. Tiểu Lăng à, cháu vào đây với chú có chút chuyện muốn dặn dò cháu. Tiểu Lăng à, lần này các vị trí cho người mới đều ở đây cả. Cháu xem muốn vào vị trí nào. Phía văn phòng kia, chú khuyên cháu đừng chọn phòng nhân sự đi. Tuy hiện tại không còn chỗ trống, nhưng chú có thể điều một người sang văn phòng để dành chỗ trống đó cho cháu. Khoa trưởng Đồng, cháu phải làm từ cơ sở làm lên. Cháu muốn làm một nhân viên bưu tá vinh quang. Dì cháu đã nói rồi, làm người phải đi từng bước vững chãi mới có thể đi ra một con đường thuộc về chính mình. Muốn cầu tiến thì càng phải bắt đầu làm từ cơ sở.
Như vậy sau này nếu thực sự có thể thăng tiến, mới biết được công việc tuyến đầu rốt cuộc là như thế nào. Không đến mức không biết mà giả vờ biết rồi chỉ đạo lung tung, gây ra tổn thất cho nhà nước và nhân dân. Người gì bí ẩn đứng sau đồng chí Lăng Vãn, đúng là người có tầm nhìn lớn. Bà ấy thật sự muốn để đồng chí Lăng Vãn thăng tiến. Mục tiêu thăng tiến này không hề nhỏ đâu. Biết đâu chừng, bưu cục cũng chỉ là một điểm khởi đầu của đồng chí Lăng Vãn. Một hòn đá kê chân thôi, bà ấy cũng chưa biết chừng đã vạch ra cho cô ấy một lộ trình thăng tiến cực kỳ đáng nể tương lai. Vậy đồng chí Lăng Vãn, cháu muốn chọn vị trí nào? Lăng Vãn cầm tờ đơn lên xem xét kỹ lưỡng. Hệ thống đột ngột hiện ra, miễn phí đưa ra phân tích và kiến nghị cho Lăng Vãn. Kiến nghị ký chủ lựa chọn bưu cục Đoàn Kết. Phố Đoàn Kết nằm ở khu vực giáp ranh giữa thành thị và nông thôn, không chỉ phụ trách phố Đoàn Kết, mà còn cả việc thu phát thư từ của một vài con phố lân cận và phụ trách phân phát thư từ của công xã Đoàn Kết. Lượng công việc ở bưu cục Đoàn Kết rất lớn, chỉ là đi làm hơi xa một chút. Nhưng xa cũng không sợ, giáp ranh thành thị và nông thôn mới thuận tiện, để mình lén lút làm chút mua bán, kiếm thêm ít vật tư. Đồng khoa trưởng, tôi muốn đến bưu cục Đoàn Kết làm nhân viên bưu tá ạ. Bưu cục Đoàn Kết là nơi có điều kiện gian khổ nhất đấy. Lại còn cách xa trung tâm thành phố, đi làm hay về nhà đều không thuận tiện. Đồng chí Lăng Vãn, hay là cô chọn bưu cục Thành Quan đi. Bưu cục Thành Quan là nơi có điều kiện tốt nhất. Cảm ơn đồng khoa trưởng. Tôi cứ chọn bưu cục Đoàn Kết thôi ạ. Nhưng mà đồng khoa trưởng, ông xem có thể làm thế này được không? Thưa khoa trưởng Đồng, vị trí văn phòng chỉ có 2 suất. Cháu biết Ngô Tuyết là cháu gái của phó cục trưởng Tô. Chị ta chắc chắn sẽ chiếm một suất. Vậy suất còn lại, nếu cháu không nhận, có phải sẽ đến lượt Từ Huệ, cháu gái của chủ nhiệm Từ không à? Cô, vậy ông xem có thể làm thế này không? Ông bảo chị Cao đến tìm cháu, nói vài câu mập mờ nước đôi, để Từ Huệ hiểu lầm rằng vị trí văn phòng đã chốt cho cháu rồi. Cô ta mà cuống lên chắc chắn sẽ đi tìm chủ nhiệm Từ. Chủ nhiệm Từ sẽ đến tìm ông. Lúc đó ông đứng ra khuyên cháu tự nguyện từ bỏ vị trí văn phòng để chọn vị trí nhân viên bưu tá. Thật ra cháu chỉ muốn ngáng chân bọn họ một chút thôi. Ai bảo lúc thi cử Từ Huệ cứ như chó điên nhắm vào cháu mà cắn chứ. Cô ấy cố ý không nói toạc ra. Việc ngáng chân khiến Từ Huệ chịu thiệt là một chuyện. Nhưng nếu khoa trưởng Đồng phối hợp làm như vậy, chủ nhiệm Từ sẽ nợ khoa trưởng Đồng một ân tình lớn đấy ạ. Đến lúc đó, ông lại tìm cách đánh tiếng cho cục trưởng Triệu. Nếu ông ấy có thể đến xem thì càng tốt. Dưới sự khích lệ của ông, một người đứng đầu như cháu nhiệt huyết dâng trào, muốn xuống cơ sở để cống hiến tuổi thanh xuân. Những người khác đã nắm rõ vị trí công việc của mình rồi. Chỉ cần thông minh một chút là sẽ biết đường mà làm theo cháu. Vốn dĩ việc tranh giành vị trí sẽ rất căng thẳng, nhưng dưới sự chỉ dạy của ông, tinh thần cống hiến của các nhân viên mới đều được ông khơi dậy. Cách làm việc này của ông đúng là cục trưởng Triệu chắc chắn sẽ nhìn ông bằng con mắt khác cho mà xem. Cứ quyết định thế đi. Chú Ba, không xong rồi. Khoa trưởng Đồng định giao suất văn phòng cho Lăng Vãn kia. Lăng Vãn làm gì có chỗ dựa nào chứ? Đầu óc ông ta có vấn đề rồi sao? Lại đưa suất đó cho cô ta. Chú Ba, chú mau nghĩ cách đi. Mục tiêu của cháu là được ngồi văn phòng. Như vậy nói ra ngoài người ta mới tưởng cháu là cán bộ. Quan trọng là cháu muốn qua lại với Hoắc Tiêu, nên nhất định phải có một công việc ra trò. Hơn nữa anh trai đã hứa với cháu rồi, đợi công việc của cháu ổn định sẽ làm mai giới thiệu cháu cho Hoắc Tiêu. Cháu đừng cuống lên. Về phòng họp đợi đi đã. Tôi đi tìm Đồng khoa trưởng. Đứa cháu gái này thật biết gây chuyện cho tôi mà. Lão Đồng, ông làm vậy là không được đâu. Lại còn học cách báo cáo lên công đoàn. Chẳng phải chúng ta đã bàn kỹ rồi sao? Sao ông có thể lật lọng như vậy chứ? Còn nữa, cái cô Lăng Vãn đó là cái thá gì? Bên nhân sự các ông chắc không phải không rõ chứ? Công việc ở văn phòng này thà dành cho con em của các nhân viên khác trong bưu cục, cũng không thể để cô ta hưởng lợi được. Ê, lão Tử à, tối nay tôi sẽ bảo con trai tôi mang hết thuốc lá, rượu và trà ông đem tới trả lại cho ông. Tôi cũng không còn cách nào khác. Cấp trên đang để mắt tới tôi đấy. Ai bảo Lăng Vãn lại là người đứng đầu kỳ thi cơ chứ? Cấp trên rất coi trọng chuyện này, trừ khi cô ấy chủ động nói muốn xuống làm ở cấp cơ sở, thì thỏa thuận của chúng ta mới không đổi. Nếu không, tôi không thể báo cáo kết quả được. Cái gã này, mấy thứ quà cáp đưa cho mình toàn là loại tầm thường. Chỉ cậy mình là chủ nhiệm văn phòng, nên nghĩ rằng mình nhất định phải nể mặt lão ta. Vẫn là Tiểu Lăng thông minh, nghĩ ra chiêu này để chặn đường lão ta. Từ chủ nhiệm nghe ông ấy nói vậy, liền nhớ lại thái độ của cục trưởng Triệu vào ngày thi. Thế này đi, ông cứ đi tìm Lăng Vãn nói chuyện trước. Nếu ông thuyết phục được cô ấy, thì phía tôi chắc chắn không có vấn đề gì.
Từ chủ nhiệm nghe vậy, liền lập tức đi tìm Lăng Vãn để thương lượng. Từ chủ nhiệm, ông xem cháu có ngốc không? Có việc văn phòng không làm lại đi chọn cái khác. Cô cứ đưa ra điều kiện đi, chỉ cần tôi làm được, nhất định sẽ đáp ứng cô. Từ chủ nhiệm, vậy cháu đưa ra điều kiện nhé. Ông phải làm thế nào mới chịu? Nhường chức chủ nhiệm lại cho cháu. Ông đừng hòng có ý đồ tha hóa thanh niên cách mạng. Cũng đừng dùng viên đạn bọc đường với cháu. Cháu chỉ có một câu thôi. Cháu phục tùng sự sắp xếp của tổ chức. Nói xong cô ấy liền bỏ đi luôn. Đồng khoa trưởng nấp một bên quan sát tỏ ra rất hài lòng. Lão Từ lần này nợ mình một ân tình lớn rồi. Lần này không bóc lột của lão Từ một phen thì không được. Tôi chẳng thấy sót đâu. Hê hê hê. Chào đồng chí Lăng Vãn. Tôi tên là La Dài Tệ. Rất vui được làm quen và trở thành đồng chí với cô. Mấy đồng chí trẻ mới vào sau đó đều rất biết ơn Lăng Vãn. Lăng Vãn cũng đáp lại nhiệt tình. Rõ ràng mình đã đem thân thế thật của Lăng Vãn rêu rao ra ngoài hết rồi mà. Cái đuôi nhỏ theo mẹ quá, lại còn là gia đình công nhân viên chức tái hôn. Đầu óc mấy người này bị uống nước à? Còn chạy tới nịnh bợ cô ta. Tức nhất là Ngô Học Giá cũng chạy tới chào hỏi Lăng Vãn. Cả mấy tên đàn ông kia nữa. Ánh mắt nhìn Lăng Vãn ai nấy đều sáng rực lên. Cứ như là cứ hễ nghĩ đến chuyện trong con hẻm ngày hôm đó, trong lòng Từ Huệ lại thấy vô cùng khó chịu. Giống như có chuyện gì đó quan trọng đã bị Lăng Vãn phá hỏng vậy. Lăng Vãn, nghe nói cô cướp đối tượng của chị kế. Cướp không được thì xúi bố dượng đuổi người ta ra khỏi nhà. Chuyện này có thật không vậy hả? Từ Huệ, cô là người trưởng thành rồi, phải chịu trách nhiệm với những lời mình nói ra. Cô đây là vu khống. Tôi có thể báo cảnh sát đây. Tôi bảo là nghe nói, là đang muốn xác thực với cô thôi, chứ đâu phải vu khống. Cô cuồng cái gì chứ? Hay là bị tôi nói trúng tim đen rồi? Hừ, lần này Lăng Vãn cô hết đường chối cãi. Danh tiếng thối hoắc rồi để xem ai còn thèm quan tâm. Cứ diễn đi, xem cô còn diễn được đến bao giờ. Từ Huệ, nghe nói cô và tên lưu manh nổi tiếng La Vĩnh làm trò đồi bại ở ngõ Nham Thạch. Có thật không vậy? Nghe nói bố cô vụng trộm với em vợ. Có thật không vậy? Nghe nói cô không phải con ruột của bố cô. Có thật không? Lại nghe nói cô. Cầm miệng, cô đây là vu khống. Tôi bảo là nghe nói, là đang muốn xác thực với cô thôi, chứ đâu phải vu khống. Cô cuồng cái gì chứ? Chẳng lẽ tôi nói trúng tim đen rồi sao? Con ngươi của Từ Huệ lồi cả ra ngoài. Một ngụm máu cứ thế mà trực trào lên cổ họng. Phản ứng của cô sao mà gay gắt thế? Chẳng lẽ tôi thật sự nói trúng rồi à? Thẹn quá hóa giận rồi. Lăng Vãn, cô đúng là cái đồ đáng yêu hết sức. Đồng chí Từ Huệ, chuyện này là tôi phải phê bình cô rồi. Mới ngày đầu báo danh mà cô đã không đoàn kết với đồng chí cách mạng. Giác ngộ tư tưởng của cô kém quá đấy. Đồng chí Từ Huệ, cái dáng vẻ bây giờ của cô thật sự rất mất đẳng cấp. Rất khó coi, chẳng ra làm sao cả. Chẳng có chút phong thái nào của giai cấp công nhân. Chật chật chật, thống thống à. Nữ chính này không ổn rồi. Ha, vừa gà lại vừa ham hố. Chơi mà không chịu thua được. Ha ha ha, không phải cô ta không ổn, mà là do cô không đi theo con đường thông thường. Là do cô không đánh bài theo kịch bản. Người ta đưa ra vấn đề chờ cô thanh minh. Kết quả là cô chẳng cần thanh danh, trực tiếp rút rào ra rớt luôn. Mấy đời trước đều là kẻ lụy tình, đời này đột nhiên biến thành ký chủ tinh quái, mặt dày. Hệ thống nhất thời vẫn chưa kịp thích nghi. Đồng chí Lăng Vãn, cô cẩn thận với cô ta một chút. Cô ta chắc chắn sẽ ngáng chân cô đấy. Chú ba của cô ta là chủ nhiệm Từ ở văn phòng. Đồng chí Lăng Vãn ngầu quá đi. Sao cô ấy lại có thể lợi hại như vậy chứ? Tôi quen biết Từ Huệ từ nhỏ rồi. Tôi đã chịu thiệt dưới tay cô ta mấy lần rồi. Hôm nay đã được đồng chí Lăng Vãn xử lý cô ta rồi. Thật hào sảng, đặc biệt là hả giận. Không sợ, tôi cứ làm tốt công việc của mình. Cô ta chẳng làm gì được tôi đâu. Ngáng chân hay gây khó dễ cũng vô ích thôi. Chỉ cần không đổi việc tôi vẫn có thể tỏa sáng và cống hiến tại vị trí công tác. Khó khăn nào mà bằng nỗi khổ lúc xuống nông thôn chứ? La Gia Hối gật đầu lia lịa, càng thêm sùng bái đồng chí Lăng Vãn hơn rồi. Ngô Tuyết ở bên cạnh, ánh mắt nhìn Lăng Vãn cũng có sự thay đổi. Nữ đồng chí này thật sự rất khác biệt. Các đồng chí à, đáng lẽ theo lẽ thường thì sẽ để bộ phận nhân sự sắp xếp vị trí công việc cụ thể cho các bạn. Nhưng sau khi cân nhắc kỹ lưỡng, tôi thấy nên cho các bạn một phần quyền tự chủ lựa chọn. Có 10 vị trí, các bạn hãy giơ tay nói xem mình muốn đi đâu. Vị trí nào có nhiều người chọn, bộ phận nhân sự sẽ tiến hành phỏng vấn kiểm tra. Người ưu tú nhất sẽ đảm nhận, những đồng chí bị loại sẽ do bộ phận nhân sự sắp xếp. Thưa đồng khoa trưởng, tôi chọn nhân viên phân loại. Thưa đồng khoa trưởng, tôi chọn nhân viên trực tổng đài. Tôi chọn làm hậu cần đường dây.
Đồng khoa trưởng, tôi chọn làm cán sự công đoàn. Từ hồi tiểu học cho đến khi tốt nghiệp cấp 3 tôi đều là lớp trưởng. Có khả năng tổ chức rất tốt. Khoa trưởng bày ra trò này chẳng phải là để ưu ái Lăng Vãn sao? Mình nhất định không để họ tọa nguyện. Tam thúc đúng là vô dụng. Ngay cả đồng khoa trưởng cũng không xử lý được. May mà mình đã chuẩn bị trước. Nếu không chỉ dựa vào tam thúc thì mọi chuyện đã hỏng bét hết rồi. Đúng lúc này, Triệu cục trưởng đi tới. Từ Huệ lập tức thao thao bất tuyệt. Có năng lực thì phải thể hiện ra trước mặt ông ấy. Tôi còn biết trang trí bảng tin nữa. Bảng tin của lớp, bảng tin của trường. Rất nhiều cái là do chính tay tôi làm. Đồng khoa trưởng thấy Từ Huệ tự mình ứng cử, bèn bảo cô ta lên sân khấu viết vài chữ. Từ Huệ ngẩng cao đầu tự tin bước lên. Triệu cục trưởng nhìn qua, khẽ gật đầu. Đồng khoa trưởng cũng vỗ tay khen ngợi. Ha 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 ha. Đồng chí Lăng Vãn, nghe nói cô trang trí bảng tin cũng rất giỏi. Hay là cô cũng lên đây cho mọi người thấy thực lực của mình đi. Chẳng phải bảo hôm nay là để sắp xếp vị trí công tác sao? Bày ra mấy trò màu mè này làm gì cơ chứ? Trời đất ơi, nữ chính này là đồng đội của mình à? Lại còn chủ động nộp mạng thế này. Chỉ cần cô ta chậm 2 giây thôi khi đưa ra đề nghị này là mình đã định tự nhảy lên sân khấu để vẽ rồi. Đồng chí Lăng Vãn có thể thi đỗ hạng nhất. Ở trường chắc chắn cũng là một học sinh xuất sắc toàn diện. Chắc chắn cũng từng làm báo tường rồi. Nếu đồng chí Lăng Vãn viết vẽ đẹp hơn tôi sẽ rút khỏi công đoàn. Nhưng cơ hội cạnh tranh chức cán bộ lại cho đồng chí Lăng Vãn. Mọi người hãy cổ vũ cho đồng chí Lăng Vãn đi. Có thực lực thì phải thể hiện ra. Đừng để bị mai một. Mai một tài năng chính là tổn thất cho bưu cục chúng ta. Vậy được rồi, tôi xin phép được búa rìu qua mắt thợ. Viết không tốt, vẽ không đẹp. Mong mọi người đừng cười nhạo đồng chí Lăng Vãn này. Khiêm tốn quá mức chính là tự kiêu đấy. Cô đúng là hạng nhất mà. Tuyệt đối không được tự ti đâu. Nhóc con, dám chơi trò tâng bốc để hại với chị à? Ngại quá nhé. Chị đây đúng là từng học vẽ rồi. Tiếp theo hãy xem chị vào mặt cưng thế nào nhé. Ha ha. Lăng Vãn Xuyên không thành nữ phụ độc ác trong chuyện, lại bị nữ chính ép lên bảng đen quyết đấu. Nực cười, kiếp trước bà đây vốn là át chủ bài của công ty quảng cáo đấy. Hê hê. Đồng chí Lăng Vãn này thật sự rất tốt. Không hổ là tiểu đồng chí mà tôi đã kỳ vọng. Kiến thức chuyên môn vững vàng, các kỹ năng khác cũng rất giỏi. Anh, tại sao Từ Huệ lại tự ý quyết định như vậy chứ? Mọi chuyện mình đã bàn bạc kỹ với khoa trưởng Đồng rồi. Tại sao cô ta lại bày thiên trò thế này? Sao có thể như vậy được? Không phải nói Lăng Vãn viết chữ như gà bới sao? Vẽ tranh cũng chỉ ở trình độ vẽ ông lão Đinh thôi mà. Sao cô ta lại có thể vẽ đẹp đến thế? Phải làm sao đây? Phải làm sao đây? Đang đợi phản hồi gấp lắm đây. Khoa trưởng Đồng, tôi muốn hưởng ứng lời kêu gọi của ông, trở thành một nhân viên bưu tá vinh quang. Tôi là thanh niên, lẽ ra nên chiến đấu ở tuyến đầu phục vụ nhân dân, cống hiến tuổi trẻ và mồ hôi của mình cho cơ sở, góp sức xây dựng sự nghiệp của bưu điện. Nếu ngay cả thanh niên chúng ta cũng không có tinh thần chịu thương chịu khó, thì tương lai đất nước chúng ta sẽ ở đâu? Khoa trưởng Đồng, xin ông nhất định phải thành toàn cho tôi. Được, nói hay lắm. Tôi cũng muốn hưởng ứng lời kêu gọi của khoa trưởng Đồng, xin được xuống tuyến đầu cơ sở. Tôi cũng hưởng ứng lời kêu gọi của khoa trưởng Đồng. Xuống tuyến đầu, tôi cũng hưởng ứng. Tôi cũng đi, tôi cũng muốn xuống cơ sở. Trong phút chốc, mọi người dường như đều tràn đầy nhiệt huyết. Thực ra mà nói, bất kể là nhân viên trực tổng đài hay nhân viên phân loại, công việc sửa chữa cũng chẳng hề nhẹ nhàng. Nhưng hiện tại làm thế này, vô tình khiến mấy người được chọn trước đó đều trở thành những kẻ hề không muốn chịu thương chịu khó. Lăng Vãn không khỏi cảm thán trong lòng. Thời đại này, đa số mọi người đều có tinh thần cống hiến nhất định. Còn khoa trưởng Đồng thì cười không khép được miệng. Tiểu Lăng, tiểu đồng chí này thật đáng tin. Quá là đáng tin luôn ấy chứ. Lão Đồng, ông làm việc tốt lắm. Ha ha, nên làm mà. Tôi vẫn còn nhiều điều phải học hỏi từ cục trưởng Triệu. Tốt, nói hay lắm. Giác ngộ của đồng chí Lăng Vãn và mấy vị đồng chí đây đều rất cao. Cục chúng ta cần những người như các đồng chí, những đồng chí dũng cảm cống hiến. Cuối cùng Lăng Vãn đã lấy được chức vụ bưu tá tại bưu cục đoàn kết như mong muốn. Từ Huệ cũng vào được công đoàn như ý, nhưng cô ta lại chẳng thể vui nổi, bởi vì Lăng Vãn làm loạn như vậy, cô ta bỗng trở thành người không thể chịu thương chịu khó. Đợi đến lúc chủ nhiệm từ mắng cô ta làm chẳng nên hồn, mà phá hoại thì giỏi, cô ta mới biết khoa trưởng Đường bày ra màn đó là muốn tống cô ta sang công đoàn. Cả người không ổn chút nào, cho nên là chính mình gậy ông đập lưng ông.
Tự mình chủ động nằm xuống làm bàn đạp cho Lăng Vãn sao? Anh. Đồng chí Lăng Vãn, tôi muốn mời cô đi ăn cơm. Tôi và đồng chí Giai Huệ đã hẹn nhau đi ăn ở căng tin rồi. Hay là chúng ta đi cùng nhau đi? Được thôi. Cảnh này lọt vào mắt Từ Huệ khiến cô ta tức phát khóc. Mình đi rêu rao chuyện của Lăng Vãn khắp nơi, là để cô lập cô ta. Kết quả bây giờ bên cạnh mình chẳng có nổi 2 người, còn quanh Lăng Vãn lại đầy người vây quanh. Ngay cả Ngô Tuyết cũng bị cô ta dụ dỗ rồi. Đồ hồ ly tinh Lăng Vãn. Lăng Vãn nhìn theo hướng tiếng động thì thấy Quách Húc Dương đang đầy vẻ tiểu tụy và Trương Cần với vẻ mặt đầy uất ức. Vãn Vãn, chúc mừng em đã có việc làm. Lăng Vãn đã có công việc chính thức ở bưu điện rồi. Tại sao vẫn không muốn thấy mình sống tốt chứ? Chẳng lẽ muốn ép mình ly hôn với Húc Dương sao? Nhưng lúc này dù có bao nhiêu uất ức, cô ta cũng chỉ đành nuốt ngược nước mắt vào trong. Vãn Vãn, chúng ta cùng đi ăn ở tiệm cơm quốc doanh được không? Để chúc mừng cho em. Đồng chí Lăng Vãn, 2 người này là ai thế? Chị và anh rể hờ của tôi. Lăng Vãn thấy Tư Huệ đang chạy đến như chó đánh hơi được mùi, liền chỉ vào Tư Huệ rồi hỏi Trương Cần và Quách Húc Dương. 2 người đến đúng lúc lắm. Đồng chí Tư Huệ này nói tôi cướp người đàn ông của chị, còn xúi giục bố dượng đuổi chị ra khỏi nhà. Chị nói xem có đúng là chuyện như vậy không? Cô chắc là đồng chí Trương Cần nhỉ? Có chuyện gì cô cứ nói ra. Đừng sợ, tôi sẽ đòi lại công bằng cho cô. Không có chuyện đó đâu. Là chính cô ta đã đoạn tuyệt quan hệ với gia đình. Cô ta làm sao dám thừa nhận chứ? Ngay cả chuyện cướp đối tượng bây giờ cũng không thể thừa nhận. Từ Huệ thấy thất vọng. Cô ta thật là rèn sắt không thành thép mà. Đồng chí Trương Cần, nhưng mọi người trong khu tập thể đều nói vậy. Tôi đã đi nghe ngóng rồi, đều nói đồng chí Lăng Vãn vẫn luôn bắt nạt cô. Đồng chí này, chuyện nhà chúng tôi có liên quan gì đến cô? Từ Huệ thấy cảnh này, trong lòng bỗng thấy khó chịu lạ thường. Người đàn ông này cô ta có quen, chính là người đàn ông gặp chuyện không hay trong con hẻm ngày đó, bị Lăng Vãn đánh ngất rồi kéo ra ngoài. Đồng chí này, chắc chắn là cô hiểu lầm gì rồi. Vãn Vãn không có bắt nạt tôi, ngoại trừ việc lấy đồ của chị, bắt chị giặt quần áo cho cô ta thôi. Trương Cần, tôi hỏi chị, lúc trước khi mẹ tôi mang tôi gả vào nhà chị, có phải nhà chị đã định để chị nghỉ học rồi không? Có phải mẹ tôi đã khuyên bố chị để bố chị tiếp tục nuôi chị ăn học không? Lăng Vãn cũng chẳng thèm hỏi thêm gì nữa. Nói nhiều đến mấy cũng chẳng bằng việc giúp một cô gái được đi học thực tế hơn. Quách Húc Dương không muốn để Lăng Vãn nói tiếp nữa. Lăng Vãn, đi thôi, lát nữa tiệm cơm nhà nước sẽ hết chỗ đấy. Lăng Vãn đã hẹn trước thời gian với La Gia Hối và Ngô Học Cải, nên đã đi cùng với vợ chồng Quách Húc Dương đến tiệm cơm nhà nước gần nhất. Có người mời khách, cô sao có thể không ăn một bữa linh đình chứ? Không những phải ăn, mà còn phải gói mang về cho Hoàng Quế Hương nữa. Trái lại, 2 người Quách Húc Dương và Trương Cần thì lại chẳng có chút cảm giác thèm ăn nào. Cô ăn no rồi chứ? Ăn xong rồi thì nói đi. Tìm tôi có việc gì? Cô muốn bao nhiêu tiền mới chịu rút đơn kiện, cứ ra giá đi. Tôi không cần tiền, anh phải công khai xin lỗi tôi trên báo. Hừ, đồ giả tạo, gặp mặt mà ngay cả một lời xin lỗi cũng không có. Anh ta là ai chứ? Chị đây mà thiếu tiền sao? Tôi muốn 10 vạn, anh có trả nổi không? Lăng Vãn, cô đừng có rượu mời không uống ngại muốn uống. Tại sao tôi ra tay? Trong lòng cô tự hiểu rõ. Vãn Vãn, xin lỗi cậu. Hôm đó quả thực là Húc Dương đã nóng nảy, nhưng anh ấy không có ý xấu đâu. Hơn nữa, lúc anh ấy tưởng cậu cấu kết với Kim Thủy Thúy, vẫn lựa chọn chuyện lớn hóa nhỏ. Cậu nể tình này mà tha thứ cho anh ấy đi. Hừ, vậy nên sao? Đều là lỗi của tôi, nên tôi còn phải quay lại cảm kích các người sao? Hóa ra kết quả điều tra của các chú cảnh sát là vô giá trị sao? Hay là các người không tin kết quả điều tra của các chú cảnh sát nhân dân? Không tin thì cũng đừng tìm tôi chứ. Đi tìm các chú ấy mà nói, xin lỗi. Mình không có ý đó. Tại mình vụng miệng. Mình chỉ muốn nói tất cả đều là hiểu lầm thôi. Húc Dương có được ngày hôm nay không hề dễ dàng. Anh ấy đều là dùng mạng đổi lấy đấy. Vãn Vãn, cậu cũng không muốn thấy anh ấy vì chuyện này mà hủy hoại tiền đồ chứ? Xin lỗi, tôi cực kỳ muốn đấy. Với tư cách là một quân nhân, mà lại ra tay với người dân mà mình có nghĩa vụ bảo vệ. Một kẻ như vậy, năng lực cá nhân có mạnh đến đâu thì đã sao? Vô tổ chức, vô kỷ luật, không phân biệt được địch ta, cố chấp, độc đoán, tự cao tự đại, coi mình là thẩm phán, là phán quan, là người thực thi pháp luật. Trong mắt không có pháp luật, không có quốc gia. Hắn xứng đáng có tiền đồ gì chứ? Một con sâu làm dầu nồi canh như hắn chỉ làm hỏng cả quân đội thôi. Vãn Vãn, sao cậu có thể nói Húc Dương như vậy chứ?
Cậu không thể vì không có được anh ấy mà muốn hủy hoại anh ấy chứ. Tôi xin chị đó. Tôi quỳ xuống lại chị có được không? Trong sở nói đối tượng của Lăng Vãn là quân nhân, nhưng Hoắc Tiêu không cho người trong sở và trong cục tiết lộ tình hình cụ thể của anh ấy. Vì thế Quách Húc Dương cũng không hề biết người kết hôn với Lăng Vãn chính là Hoắc Tiêu. Anh ta cứ tưởng là viên sĩ quan cấp thấp nào đó, đã bị Lăng Vãn lừa gạt. Cần, em đừng cầu xin cô ta. Lăng Vãn, cô nói đi, rốt cuộc cô muốn bao nhiêu tiền mới chịu buông tha cho tôi? Trước tiên cô hãy lấy cái máy ghi âm trong túi ra đây cho tôi, rồi chúng ta mới bàn điều kiện. Lăng Vãn, cô nói đi, rốt cuộc cô muốn bao nhiêu tiền mới chịu buông tha cho tôi? Cô hãy lấy cái máy ghi âm trong túi ra đây cho tôi trước, rồi chúng ta mới bàn điều kiện. Trong nguyên tắc có viết Quách Húc Dương có một cái máy ghi âm. Lúc anh ta giúp Trương Cần trả thù, đã dùng chính cái máy ghi âm này để đối phó với hai người anh trai của Trương Cần. Lăng Vãn làm sao mà biết được chứ? Cái máy ghi âm này là của Dượng tôi có được từ đợt tịch thu tài sản của một nhà tư bản, sau đó đã tặng lại cho tôi. Muốn để lại bằng chứng ghi âm, rồi quay sang tố cáo tôi tội tống tiền sao? Nếu tôi lấy ít thì phải đi bóc lịch, còn nếu lấy nhiều thì trực tiếp bị rớt luôn. Trương Cần, hai vợ chồng các người đúng là độc ác. Hai vợ chồng các người đúng là phường sói mắt trắng. Tôi đúng là dư thừa lòng tốt mà. Còn cứu Quách Húc Dương, đáng lẽ nên để mặc anh ta và Từ Huệ lăn lộn với nhau, sau đó báo án tố cáo họ có quan hệ nam nữ bất chính. Không phải đâu Vãn Vãn, thật sự không phải vậy đâu. Chúng tôi không hề có ý định tố cáo chị, chỉ là muốn chị rút đơn kiện. Chúng tôi không đưa chứ gì. Vậy tôi đi đây. Cảm ơn bữa cơm của các người nhé. Đợi đã, đưa cho cô này. Bây giờ cô có thể đưa ra điều kiện được rồi chứ? Một công việc chính thức, phải là nhân viên bán hàng ngành thương nghiệp, công ty rau của, nhà máy chế biến thịt, xưởng nước tương, hay nhân viên bán hàng ở hợp tác xã mua bán, đơn vị nào cũng được. Đồng chí Hoàng Quế Hương không có học thức gì nhiều, những công việc khác cũng không đảm đương nổi. Cha của Quách Húc Dương là Quách Vĩnh Niên đang làm quan ở cục thương nghiệp. Đồng chí Hoàng Quế Hương không có học vấn cao, các công việc khác cũng không đảm đương nổi. Lăng Vãn, cô đừng có quá đáng. Anh vốn định đợi cha mẹ nguôi giận, sẽ nhờ cha sắp xếp cho Trương Cần vào hợp tác xã Cung Tiêu. Như vậy khi Trương Cần đi theo quân đội có thể làm thủ tục chuyển công tác, chuyển đến hợp tác xã Cung Tiêu nơi đóng quân. Nếu không phải đợi quân đội sắp xếp việc làm cho cô ấy, thì chẳng biết phải đợi đến bao giờ. Nhưng nếu chỉ tiêu công việc của cha đưa cho Lăng Vãn, trong thời gian ngắn chắc chắn sẽ không ổn. Để nhét thêm người vào hệ thống thương nghiệp, Lăng Vãn chỉ nhún vai, lười phí lời với anh ta, nhấc chân rời đi luôn. Trương Cần muốn đuổi theo cô, nhưng bị Quách Húc Dương cản lại. Anh Húc Dương, giờ chúng ta phải làm sao đây? Về nhà trước rồi tính tiếp. Thế nào rồi? Việc xong xuôi hết chưa? Tính cách khác đi ạ. Cô ta không chịu thỏa hiệp. Thỏa hiệp đồng nghĩa với việc thừa nhận mình đã sai. Con nói rõ cụ thể tình hình xem nào. Mẹ đừng hỏi nữa. Cái cô Lăng Vãn đó chẳng ra gì cả. Lần này mà con thỏa hiệp, lần sau chẳng biết cô ta còn bày ra chiêu trò gì để uy hiếp con đâu. Loại người này không thể để thói tham lam của cô ta lần tới được. Trương Cần định đuổi theo, nhưng bị Chu Hiền Cúc gọi giật lại. Húc Dương không nói thì cô nói đi. Tình cảnh này chắc cô cũng không muốn để tiền đồ của Húc Dương bị hủy hoại hoàn toàn chứ. Phải biết rằng Húc Dương rơi vào bước đường này là do cô hại đấy. Hãy kể đầu đuôi ngọn ngành, đừng có bỏ sót điều gì, cũng đừng có thêm mắm dặm muối. Trương Cần không còn cách nào khác, đành phải khai ra hết thảy. Nghe xong những lời cô ta nói, cả hai vợ chồng đều im bặt. Tôi thật sự nghi ngờ, không biết mình có phải sinh ra một cái nhau thai không nữa. Cái nhau thai còn không tệ bằng nó khi chiều chuộng cô ta. Đứa trẻ này trước đây rõ ràng rất thông minh, nếu không cũng chẳng thể ngồi vào vị trí phó trung đoàn trưởng khi còn trẻ như vậy. Nhưng sao bây giờ lại trở nên như vậy chứ? Bảo nó đi xin lỗi, bảo mang lễ vật thể hiện thành ý ra bù đắp. Vậy mà hay thật, lại đi đổ thêm dầu vào lửa. Đừng nói là Lăng Vãn, đến tôi còn muốn tát cho cái tên ngốc này hai cái. Thật là cái thứ gì không biết. Được rồi, con về phòng đi. Chuyện này không cần các con lo nữa. Con nói với Húc Dương, bảo nó nên về đơn vị thì cứ về đi. Chờ Trương Cần run rẩy đi về phòng, mẹ Quách mới mở lời hỏi Chu Hiền Cúc, vị trí nhân viên bán hàng ở hợp tác xã Cung Ưng có lấy được một suất không? Được chứ, nội bộ chúng con có quy định ngầm rồi. Vợ thằng hai chưa dùng đến suất đó. Có một suất, vốn dĩ là để dành cho vợ thằng ba. Ngày mai cứ để vợ thằng ba đi làm thủ tục nhậm chức trước, sau đó rồi chuyển lại cho Lăng Vãn. Vậy chiều nay sau khi tan làm, mẹ sẽ đích thân đi tìm Lăng Vãn để nói chuyện. Phải công nhận là đầu óc của đồng chí nhỏ Lăng Vãn đó thật sự rất nhạy bén. Từ lời của Húc Dương mà cô ấy có thể đoán ra được Húc Dương có mang theo máy ghi âm. Có lẽ cô ấy không chắc chắn, nói như vậy chỉ là để lừa bọn họ thôi. Tại sao lại không thể cắn răng không nhận chứ? Cứ chối phăng đi thì Lăng Vãn làm gì được nào? Chẳng lẽ cô ta còn dám đi cướp sao? Cướp không được thì sẽ thành lỗi của cô ta. Với giá trị của cái máy ghi âm đó, nếu báo án thì cũng đủ để cô ta khốn đốn rồi. Thôi bỏ đi, bỏ đi.
Đứa con vô dụng đó là do mình đẻ ra, nên đành phải đích thân đi dọn bãi chiến trường cho nó thôi. Chu Hiển Cúc chiều nay xin ta làm sớm, sau đó đi đến khu tập thể của nhà máy cơ khí, đợi bên ngoài gặp Lăng Vãn. Chào đồng chí Lăng Vãn, tôi là mẹ của Quách Húc Dương. Xin lỗi vì đã gây phiền phức cho cô. Không biết có thể mượn của cô vài phút không? Chúng ta đổi chỗ khác nói chuyện được chứ? Đến nhà hàng hồi danh thấy thế nào? Tôi mời cô dùng bữa. Được ạ, Hồng Cường. Nói với mẹ một tiếng là chị không về ăn cơm đâu nhé. Em với mẹ cứ ăn trước đi, lát nữa chị sẽ mang thịt về cho mọi người ăn. Nhớ giữ bí mật nhé. Chu Hiển Cúc, mẹ của Quách Húc Dương, trông hiền hậu hơn anh ta nhiều, ít nhất là có thể giao tiếp bình thường. Lăng Vãn đã xác định được rằng thái độ của nam nữ chính đối với cô và sự thù địch bẩm sinh đó là không thể đảo ngược. Vậy thì cô cũng chẳng thèm tranh giành nữa. Trong lúc ăn cơm, Chu Hiển Cúc đầu tiên đã hỏi thăm về tình hình công việc của Lăng Vãn. Lăng Vãn cũng chẳng có gì phải giấu giếm, nên đã nói thật rằng cháu là người của đơn vị ngoài, tình cờ biết được tin tuyển dụng nên đã đi ứng tuyển thôi. Không ngờ cả phần thi viết và phỏng vấn đều đứng hạng nhất. Thế là được nhận ạ. Cô bé Lăng Vãn này không giống như kẻ ngốc vô tích sự trong miệng con trai bà nói, trái lại còn rất thông minh và xinh đẹp. Việc gì cũng tự mình tìm cách giải quyết, chẳng hề dựa dẫm vào ai, không giống như Trương Cần chỉ biết khóc. Hơn nữa, dù xét về phương diện nào, Trương Cần cũng không bằng Lăng Vãn. Nghe con trai nói, Lăng Vãn từng ép Trương Cần phải nhường anh ta cho cô mà. Tại sao lại không nhường nhỉ, đồng chí Lăng Vãn? Nếu cháu đã có công việc rồi, vậy công việc nhân viên bán hàng ở cửa hàng Cung Tiêu đó, cháu lại đòi cho ai thế? Mẹ cháu à, mẹ cháu vẫn còn trẻ. Cháu nghĩ phụ nữ vẫn nên có một công việc. Có công việc rồi, mới có thể không bị phụ thuộc vào người khác về mặt kinh tế, mới có thể thực sự ngẩng cao đầu. Dù sao thì, sự hy sinh của phụ nữ trong gia đình thường không được người khác nhìn thấy. Mẹ cháu gả cho chú Trương, rõ ràng là bà ấy đã thu xếp ổn thỏa cuộc sống của cả gia đình, không để bất kỳ ai phải bận tâm, để họ có thể yên tâm công tác. Nhưng trong mắt mọi người, mẹ cháu lại là người dắt theo con riêng, một kẻ bám lấy chú Trương để hút máu. Cứ như thể những công việc mẹ cháu đã làm, thời gian mẹ cháu hy sinh cho gia đình đó, công sức và lao động đều coi như không tồn tại. Chu Hiển Cúc nghe xong tâm trạng cũng rất phức tạp. Mẹ cháu có một người con gái như cháu đúng là may mắn. Dì à, mẹ cháu đã hy sinh cho cháu quá nhiều rồi. Nếu không phải vì cháu, bà ấy cũng sẽ không tài giá. Những gì cháu làm được cho mẹ vẫn còn quá ít. Công việc không có vấn đề gì đâu, nếu thuận lợi thì ngày mai là có thể làm xong. Mê mâng, chiều mai nhé. 2 giờ chiều mai gặp nhau ở trước cửa hợp tác xã Cung Tiêu. Vâng à dì. Đợi mẹ cháu làm xong thủ tục nhận việc, cháu sẽ đến đồn công an rút đơn kiện. Nhưng mà dì ơi, cháu xin nói trước những lời mất lòng. Nếu như chuyện này ảnh hưởng đến tiền đồ của đồng chí Quách Húc Dương ở đơn vị, dì cũng không thể trách cháu được. Thực ra cháu không hề muốn làm lớn chuyện này, nhưng con trai dì cứ khăng khăng không buông tha. Bất kể cháu nói gì hay làm gì, anh ta đều không tin. Anh ta cứ nhất quyết xem cháu là kẻ xấu, để suy đoán mọi việc cháu làm. Cháu cũng là bị anh ta ép đến mức không còn cách nào. Cháu muốn đòi lại sự trong sạch cho mình, nên chỉ có thể nhờ đến sự can thiệp của công an. Đồng chí Hoàng Quế Hương sắp tới làm việc trong hệ thống thương nghiệp, thì quan hệ đôi bên không nên quá căng thẳng làm gì. Yên tâm, chỉ cần cháu rút đơn kiện, những chuyện khác gì sẽ không đổ lỗi lên đầu cháu đâu. Dì thay mặt con trai xin lỗi cháu. Dì đã không dạy bảo nó cho tốt. Dì à, không phải lỗi của dì đâu. Đồng chí Quách Húc Dương có thể làm đến phó trung đoàn trưởng. 2 người con trai khác của dì cũng rất ưu tú, đủ để chứng minh sự giáo dục của dì và chú là không có vấn đề gì cả. Dì đừng tự nhận hết mọi vấn đề của con cái về mình. Họ đều đã trưởng thành rồi. Người trưởng thành phải tự chịu trách nhiệm cho hành động của mình. Thực sự không thể trách lên đầu cha mẹ được. Ôi, nuôi con trăm tuổi lo lắng suốt đời, ai bảo chúng ta làm cha làm mẹ cơ chứ. Lúc sắp ra về, bà ấy còn đưa thêm một chiếc phong bì nữa. Đây là quà cảm ơn dành cho cháu. Cảm ơn cháu đã cứu Húc Dương. Lúc đó nếu cháu không đưa nó đến bệnh viện, hậu quả thật không dám tưởng tượng. Về đến nhà, Chu Hiển Cúc liền bàn luận với Quách Vĩnh Niên. Lăng Vãn là một đồng chí rất tốt. Húc Dương có thành kiến quá sâu sắc với con bé rồi, chắc là bị Trương Cần ảnh hưởng. Lão Quách à, không thể để Trương Cần đi theo quân đội được. Tôi thấy Húc Dương hệ cứ ở cùng cô ta là lại hồ đồ. Nếu ở trong quân ngũ mà nó vẫn còn hồ đồ, em là sẽ phạm sai lầm lớn mất. Không ngờ ông lại đánh giá đồng chí Lăng Vãn cao đến thế. Tôi còn tưởng ông sẽ trách cô ấy đã hãm hại con trai ông chứ. Thôi đi, tôi là hạng người không phân rõ trắng đen như vậy sao? Toàn bộ sự việc đều là do con trai ông cứ khư khư không chịu buông tha. Con bé người ta đã nói rõ ràng rồi, nó cứ như kẻ điên, nhất quyết xông tới làm tổn thương người ta. Cứ lấy chuyện công việc mà nói. Nếu nó chân thành đi xin lỗi,
Không bày ra mấy trò đó thì làm sao có chuyện về sau chứ. Chưa kể con bé đó còn cứu mạng nó nữa. Cưới vợ không hiền, hại ba đời. Con cháu đều là nợ cả. Bên này Hoàng Quế Hương và Trương Hồng Cường ăn riêng xong. Hoàng Quế Hương còn để dành một hộp nhỏ cho Trương Học Minh. Lăng Vãn liền nói với Hoàng Quế Hương chuyện công việc. Cái gì cơ? Con gái tìm cho bà một công. Việc nhân viên bán hàng ở cung tiêu xã sao? Trái tim sao xuyến, bàn tay run rẩy. Bà cũng sắp là người có công việc rồi. Ra ở riêng ngay. Lập tức ra ở riêng. Trương Ái Dân, ngày mai ông không cùng tôi đến cục dân chính làm thủ tục ly hôn thì tôi sẽ đến tận nhà máy của các người làm loạn đấy. Hoàng Quế Hương không trực tiếp đòi chia tài sản. Bà ấy chỉ hướng về phía Trương Ái Dân đang cười nịnh nọt mình mà nổi trận lôi đình. Quế Hương à, có chuyện gì thì từ từ nói. Chúng ta đừng có hở chút là đòi ly hôn có được không? Tôi không ly hôn đâu. Dẫu có chết tôi cũng không ly hôn. Quế Hương à, chúng ta đã ở bên nhau bao nhiêu năm nay rồi. Đến cả con cũng đã sinh rồi. Quế Hương à, bà có yêu cầu gì, điều kiện gì cứ việc nói ra. Tôi mà làm được thì nhất định sẽ dốc hết sức mình. Cầu xin bà đừng ly hôn với tôi có được không? Hừ. Tôi mà dám nói sao? Con rể tôi xách thuốc lá xịn rượu ngon đến, vừa mới ăn xong bữa cơm thì đứa con trai quý hóa và đứa con dâu tốt lành của ông đã đòi đuổi người rồi. Giờ thì chúng dám đuổi con gái tôi. Con rể tôi, sau này đợi tôi già rồi, vô dụng rồi, có phải chúng cũng sẽ đuổi luôn cả tôi không? Tôi cũng là người ngoài mà. Vừa nói bà ấy vừa lấy khăn tay lau mắt. Trên khăn tay có nhỏ dầu gió, là bà bôi ở trong phòng của Lăng Vãn. Sau đó che mặt quay đi khóc thút thít, ha ha ha. Không che mặt không được. Tôi sợ mình không nhịn được mà cười mất thôi rồi mẹ ơi. Sống trên đời 36 năm rồi, chưa bao giờ nghĩ mình sẽ có một công việc làm tạm thời. Vẫn là con gái đáng tin cậy nhất. Quế Hương, bà đừng khóc nữa. Tôi thả đuổi hết bọn chúng đi. Chứ nhất quyết không để bà phải đi đâu. Dì Hoàng, sao dì lại có thể nghĩ như vậy chứ? Chúng con không phải là loại người đó. Chúng con nhất định sẽ phụng dưỡng dì lúc tuổi già. Không đời nào đuổi dì đâu. Đúng vậy, chúng con lúc nào cũng tôn trọng dì, kính trọng dì như mẹ ruột vậy. Tiền lương mỗi tháng chúng con cũng nộp đầy đủ mà. Tiền lương của các người tôi chẳng hề đụng đến một xu. Tất cả đều đưa cho ông Trương rồi. Đến cuối cùng lại đổ vấy lên đầu tôi. Sao các người không nói xem tiền xính lễ cưới các người và tiền mua việc làm cho ông Trương đã tốn bao nhiêu? Giờ lại đến đây tính toán nợ nần với ông Trương sao? Được thôi. Ông Trương, ông đi mượn cái bản tính về đây đối chất với chúng nó. Tính toán cho rõ ràng đi rồi mới được kết hôn. Cha các anh nối các anh, đến 16 tuổi là coi như xong nhiệm vụ rồi. Sau 16 tuổi tiêu bao nhiêu thì tính cho rõ ràng. Lão Trương, ông thấy rồi đấy. Đây là con trai ngoan, con dâu ngoan của ông. Hiện giờ đã như thế này rồi. Đợi đến lúc già, ông chẳng trông mong gì được vào chúng đâu. Đến tôi là người ngoài còn chẳng dám mong chờ. Chi bằng chúng ta mau chóng ly hôn đi. Tôi đi tìm người nào không con không cái mà sống qua ngày, để khỏi bị người ta đuổi ra khỏi nhà. Trương Hồng Kỳ đứng bên cạnh không biết phải kết thúc chuyện này thế nào. Chỉ biết tức giận mắng Bao Yến. Chỉ có cô là lắm mồm thôi đúng không? Không biết nói chuyện thì ngậm cái miệng lại. Chị dâu cả, chị quá đáng quá rồi. Trương Hồng Bân cũng là người biết tính toán. Họ đã nộp lương suốt 9 năm qua. Tuy không phải nộp hết toàn bộ, nhưng 9 năm qua, hai gia đình đã nộp gần 4.000 tệ. Xem bao nhiêu là chuyện ăn, mặc, ở, đi lại. Mọi chi phí của bọn trẻ đều do gia đình chi trả. Còn cả quà cáp hai anh em biếu mỗi năm. Rất nhiều khoản nợ thực ra căn bản không thể tính hết được. Phải biết rằng Trương Học Minh hiện giờ mới hơn 40 tuổi. Thợ bậc 7 còn có thể làm thêm 10 năm nữa. Khoản này nên tính thế nào? Trương Hồng Bân hiểu rất rõ. Dì Hoàng, chúng con biết chuyện hôm qua khiến dì phiền lòng. Nhưng tính tình chị dâu cả thì dì biết rồi đấy. Chỉ là hơi lắm lời một chút. Nhưng chị ấy không có ý xấu đâu. Dì nói xem phải làm thế nào dì mới chịu không ly hôn. Đừng nói là điều kiện. Phận làm con cái, nếu làm được chúng con nhất định sẽ làm. Đúng, có điều kiện gì dì cứ việc nêu ra. Nêu à, tôi đã làm kẻ ác trong cái nhà này suốt 9 năm rồi. Bất kể gặp chuyện gì cũng là tôi đứng ra gánh vác. Đều là tôi mở miệng. Trương Học Minh, nếu ông là đàn ông thì không nên nói những lời đó. Cái gì mà bảo tôi cứ việc nêu. Sao ông không biết nghĩ trước làm trước đi? Cứ nhất thiết phải để tôi làm kẻ ác, rồi ông mới chịu đứng ra. Bất đắc dĩ, cực chẳng đã mới đồng ý. Để rồi tôi mang cái danh độc ác, còn ông thì mang cái danh hiền lành dễ bị bắt nạt. Bà đây bây giờ không nhịn nữa. Ly hôn, ngày mai đi cục dân chính luôn. Mẹ ly hôn với ba đi. Con sẽ theo mẹ. Cái đứa trẻ này, con xen vào làm gì? Chủ nhiệm hội phụ nữ khu phố, chủ nhiệm Tôn và bà Tần đã đến. Vừa đến đã nghe thấy Trương Hồng Cường nói bậy bạ. Chuyện này rốt cuộc là thế nào? Cái gia đình này toàn gây chuyện rắc rối. Bà Quế Hương à, không phải tôi nói đâu, nhưng chuyện ly hôn sao có thể tùy tiện nói ra được. Bà có một đứa con gái gả cho sĩ quan quân đội.
Một đứa con cái vào làm ở bưu điện. Ngày lành đến rồi. Sao bà không thể yên ổn mà sống đi chứ? Ha ha ha, không ly hôn để đợi bị đuổi ra ngoài à? Thế là bà ấy thêm mắm dặm muối kể lại chuyện hôm trước. Thử nhìn xem, có nhà ai con rể đến chơi mà hào phóng như vậy không? Chân trước vừa ăn thịt của con rể tôi xong, chân sau đã đuổi người ta đi rồi. Cái ngày tháng này tôi sống sao nổi. Hôm nay tôi nói thẳng ra luôn. Ly hôn cho rồi. Tôi dẫn con cái ra ngoài thuê phòng ở cùng con rể. Chẳng lẽ mỗi lần con rể tôi đến, lần nào cũng phải ở nhà khách sao? Gia cảnh có bao nhiêu chứ? Coi nhà khách như nhà mình để ở, không tốn tiền chắc. Bà làm như vậy là làm khó người ta rồi. Quy tắc của thế hệ trước. Con gái đã gả đi rồi, không được dẫn đàn ông của mình về ngủ ở nhà ngoại. Ở chung một phòng sẽ xui xẻo lắm, sẽ làm hỏng vận may của gia đình. Phá tứ cựu sao không phá luôn cả bà đi? Còn quy tắc thế hệ trước cái gì nữa? Bà đây là đang làm trò mê tín dị đoan, khôi phục tư tưởng phong kiến hủ bại. Vĩ nhân đã nói nam nữ đều như nhau. Phụ nữ nắm giữ một nửa bầu trời. Dựa vào cái gì con trai kết hôn được dẫn vợ về nhà ở, mà con gái kết hôn lại không được dẫn chồng về nhà? Sao hả? Bà còn giỏi hơn cả vĩ nhân chắc. Chủ nhiệm Tôn, tôi muốn tố cáo bà Tần khôi phục hủ tục phong kiến, làm chuyện mê tín dị đoan. Cái miệng này sao nhanh nhỏ thế? Hoàng Quế Hương, bà đừng có ngậm máu phun người. Tôi đâu có làm chuyện mê tín dị đoan. Mọi người ở đây đều nghe thấy cả rồi. Cô đừng hòng mà chối cãi. Chủ nhiệm Tôn, tôi tố cáo cô ta. Ông thấy thế nào? Tiểu Bao, chuyện này là cô sai rồi. Sao cô có thể làm như vậy chứ? Mau xin lỗi mẹ chồng cô đi. Bao Yến cảm thấy vô cùng uất ức. Cô ta không còn cách nào khác, chỉ đành phải xin lỗi. Xin lỗi cũng đâu có giải quyết được vấn đề. Chẳng lẽ lần sau con rể tôi đến vẫn phải ở nhà khách sao? Ở nhà, lần sau đến cứ để nó ở nhà. Nhà mình có phòng mà, làm gì có lý nào lại để nó ra nhà khách ở. Chưa ly hôn tôi cũng không dám để nó ở nhà đâu. Nếu không lỡ trong nhà có ai vấp ngã va chạm, hay gặp phải chuyện gì đó, đều sẽ đổ hết lỗi lên đầu vợ chồng Vãn Vãn. Mê mông, thằng cả thằng hai tự đi tìm nhà mà dọn ra ngoài đi. Bố đã nuôi các anh khôn lớn, giúp các anh tìm việc làm, cưới vợ cho các anh rồi. Trách nhiệm của một người làm bố như tôi đã hoàn thành rồi. Căn nhà này là của tôi là người quyết định. Tôi bảo ai ở thì người đó được ở, không ai có tư cách nói gì hết. Hay là phân ra đi. Phân ra rồi ai sống phần nấy. Đúng rồi đó. Phân ra còn tốt hơn là ly hôn. Làm gì có chuyện bố ruột lại đuổi con trai đi chứ. Em muốn anh rể dọn vào đây ở. Anh rể tốt lắm, ngày nào cũng mua thịt cho chúng em ăn. Trương Hồng Kỳ theo bản năng nhìn sang Trương Hồng Đinh. Đứa em lúc nào cũng hơn anh ta. Dì Hoàng, dì xem hay là chúng ta phân ra đi. Bố cháu bao nhiêu năm nay cũng không dễ dàng gì. Phận làm con cái như chúng cháu nhìn ông ấy thế này cũng thấy đau lòng. Dì Hoàng, chỉ cần dì có thể chung sống tốt với bố cháu, thì con cái như chúng cháu thế nào cũng được, đúng vậy. Phân ra đi, dì đừng ly hôn với bố cháu. Để bố ruột phải náo loạn đến mức ly hôn, thì danh tiếng của cháu sẽ bị hủy hoại mất. Sau này ở nhà máy xét danh hiệu tiên tiến sẽ không có phần của cháu đâu. Ly. Nhất định phải ly hôn. Mẹ, hay là cứ phân ra, ai sống phần nấy đi. Phân ra rồi thì chồng con về sẽ ở cùng con. Chỉ cần bố và Hồng Cường không có ý kiến gì, người khác sẽ không có tư cách nói ra nói vào. Mẹ, chú Trương rất tốt. Bố con mất rồi, con luôn xem chú Trương như bố ruột. Đừng ly hôn với chú Trương có được không mẹ? Con không muốn lại bị mất bố đâu. Đúng là con gái ngoan của mẹ. Con hiếu thảo hơn cả con ruột. Mẹ, mình phân ra đi được không? Được, không ly hôn, mẹ nghe còn hết. Vậy thì phân ra thôi. Nhưng tôi nói trước cho các người biết, sau này con rể đến ở, kẻ nào dám khua môi múa mép là tôi ly hôn ngay. Nhà các người tự đi mà thương lượng với nhau. Người ngoài như tôi sẽ không can thiệp nữa. Phiền mọi người đã phải cất công chạy qua đây. Vất vả cho chủ nhiệm Tôn rồi. Mẹ cháu vẫn còn đang buồn lắm. Mọi người cứ ngồi đi, cháu vào an ủi mẹ một chút. Hồng Cường, em là người nhà họ Trương. Em ở lại đây. Lát nữa tính toán phân ra, em còn phải ký tên đấy. Sau khi phân ra rồi thì không còn ăn chung một nồi nữa. Đã chia thì phải chia cho dứt khoát. Đừng để sau này sau lưng lại nói lời ra tiếng vào là thiệt hơn. Nếu nói là thiệt thòi, thì chính là các người nợ ông Trương đấy. Từ lúc các người đi làm đến nay, có mua cho ông Trương được chai rượu nào, hay được bộ quần áo nào đâu. Lăng Vãn thầm giơ ngón tay kẻ thán phục Hoàng Quế Hương. Mẹ cô đúng là lợi hại. Chẳng trách có thể nắm thóp chủ Trương chặt chẽ như vậy. Nhìn thì có vẻ như không hề tranh giành cho bản thân, nhưng câu nào cũng lại đang nói tốt cho chủ Trương.
Thực tế thì đồ của chú Trương chẳng phải cũng là của bà sao? Ha ha ha. Trương Học Minh xoa xoa tay chờ chia phần. Ông ấy bước nhanh về phía Hoàng Quế Hương. Quế Hương, đây là Vãn Vãn mang về cho bà đấy. Nó nói muốn bồi bổ cho bà. Trương Học Minh mở ra xem, thấy có thịt kho tàu và gà quay. Cảm giác trong lòng ông ấy thật khó tả. Vãn Vãn nói ngày đầu đi làm nên muốn mời bà ăn món ngon. Ha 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 ha. Con trai con cái ruột của tôi chưa bao giờ mua cho tôi lấy một miếng thịt. Đúng là nuôi một lũ vô ơn. Thật ra em không muốn làm ầm chuyện ly hôn với anh. Cái chính là em muốn ra riêng. Lão Trương, em thương anh mà. Hiện tại Vãn Vãn đã kết hôn, chồng nó lại chiều chuộng nó. Anh ta cho nó tiền, nó lại muốn đưa cho chúng ta. Nhưng nếu không ra riêng thì hộp thịt này liệu anh có thể ăn được mấy miếng? Em chính là hạng người ích kỷ như vậy đấy. Không giả vờ nữa, Lão Trương, nếu anh có ý kiến gì với em, không muốn sống tiếp nữa thì mai chúng ta đi làm thủ tục ngay. Ly với trả hôn cái gì? Quế Hương, anh chỉ quý trọng mỗi mình em thôi. Anh sẽ sống cả đời với em. Anh thích cái sự ích kỷ đầy toan tính này của em. Ha ha, còn Lăng Vãn sau khi trở về phòng đã viết thư cho Trương Tuấn. Trương Tuấn chính là cái tên nhóc thối tha dùng gậy chùi mông mà cô đã gặp lúc trước. Đợi đến ngày hôm sau, Trương Tuấn vừa đến đơn vị, mở thư ra xem, đã bị dọa cho giật mình. Thế này là có ý gì đây? Mình hiểu cái gì chứ? Mấy người làm ăn ở chợ đen đúng là thần thông quảng đại. Nghe nói tôi cần thịt để làm tiệc rượu, liền viết thư cho tôi. Trương Tuấn vốn đang đau đầu vì chuyện này. Theo bản năng, anh liền xin nghỉ chạy đến bưu điện, dựa theo giá chợ đen. Anh đã gửi tiền mua các vật tư cần thiết đi. Cứ như thể hành động này của anh là chuyện bình thường vậy. Tiện thể còn viết một bức thư gửi kèm. Trong thư ghi rõ danh sách những thứ anh cần. Cần nhiều thứ như vậy, Trương Tuấn đã gửi đi 78 đồng. Nhớ lại mà tim gan anh cứ run rẩy hết cả lên. Lúc quay về làm việc vẫn còn đang thẫn thờ. Ai ngờ mới buổi chiều đã được thông báo có bưu kiện bảo anh đến lấy. Ngay lúc Trương Tuấn đang đi nhận bưu kiện, Lăng Vãn chính thức đi làm. Lăng Vãn kiên trì muốn làm nhân viên bưu tá. Sở trưởng và tổ trưởng phụ trách chuyển phát Lý Thắng Lợi đều rất không hài lòng. Sở trưởng Dương, ông mau gọi điện cho cục đi. Sở chúng ta đang thiếu nhân viên bưu tá. Là người phải dầm mưa dãi nắng, phải là đàn ông chứ. Sao lại phân cho chúng ta hai cô gái nhỏ thế này? Cậu đối xử tốt với người ta chút đi. Đồng chí Lăng Vãn sau này sẽ theo cậu. Vị trí công tác của cô ấy khoa trưởng đã quyết định rồi, là làm nhân viên bưu tá ở sở chúng ta. Khoa trưởng Đồng đã dặn đi dặn lại, bảo chúng ta hãy quan tâm chăm sóc đồng chí nữ này. Việc đưa thư cũng chẳng khó khăn gì. Dù sao cũng là đạp xe, nếu gặp lúc mưa gió, các cậu không ra ngoài đưa thư là được. Tức chót đi được, lại thêm một kẻ dựa hơi quan hệ nữa. Buổi sáng đầu tiên đi làm, Lăng Vãn và La Gia Hội đều đang làm quen với quy trình. Lúc tan làm, La Gia Hội muốn mời cô ấy ăn cơm. Để cảm ơn cô ấy, tôi có việc tìm mẹ tôi, để hôm khác nha. Cô ấy đi xin nghỉ với Sở trưởng Dương. Sở trưởng Dương, chiều nay tôi có việc, muốn xin nghỉ 2 tiếng. Sở trưởng Dương càng thêm không hài lòng về cô. Vừa mới đến đã xin nghỉ. Lý Thắng Lợi ở bên cạnh tình cờ thấy cảnh này, hừ lạnh một tiếng rồi bỏ đi. Nể mặt khoa trưởng Đồng, Sở trưởng Dương cũng đành phải nể mặt Lăng Vãn, nhưng vẫn phải nhắc nhở đồng chí Tiểu Lăng một chút. Cháu vừa mới bắt đầu công việc, sau này cố gắng đừng xin nghỉ nữa. Vâng vâng, cháu nhớ rồi, vậy cháu đi đây ạ. Chào Sở trưởng Dương ạ. Cảm giác cô ấy chẳng nghe lọt tai lời nào cả. Ha ha ha. Lăng Vãn từ sở đoàn kết đi ra, thì thấy Hoàng Quế Hương đang tán gẫu với nhân viên vệ sinh. Chị Lưu, đây là con gái tôi. Hôm nay là ngày đầu tiên đi làm. Vãn Vãn à, mau chào thím Lưu đi. Thím Lưu là nhân viên vệ sinh phụ trách mấy con phố này. Sau này hai người thường xuyên chạm mặt nhau đấy. Ái cha, con gái chị trông xinh xắn quá. Bà có đối tượng chưa? Nếu chưa có thì để bà giới thiệu cho một người nhé. Cháu trai bên ngoại của bà điều kiện tốt lắm luôn. Đang làm thợ học việc ở nhà máy phân đạm. Ngoại hình sáng sủa, lại còn cao ráo nữa đấy. Cao tận 1m72 cơ. Chào bà Lưu à. Con kết hôn rồi. Đối tượng của con là quân nhân. Kết hôn rồi sao? Bắt đầu cuộc sống vợ lính rồi đó. Đi thôi con. Chúng ta đi thôi. Cái hạng người gì không biết, chẳng thèm soi gương lại xem mình ra sao. Vừa mở miệng đã đòi giới thiệu cháu trai bên ngoại cho con. Đàn ông điều kiện thế nào mà cũng dám mang ra khoe chứ. Mẹ, vậy mà mẹ còn nói chuyện với bà ấy hăng hái thế. Mẹ biết gì không? Mấy người quét rác như họ ấy, chuyện thị phi của mấy con phố đều nắm rõ như lòng bàn tay. Mẹ nói chuyện với bà ta một lúc là mấy chuyện của người trong bưu cục các con mẹ đều biết được 7-8 phần rồi.
Cái ông Trạm Trưởng Dương của các con không có con cái, mẹ chồng ông ấy đến tận trạm đòi thắt cổ, ép Trạm Trưởng Dương phải ly hôn với con trai bà ta. Sau đó bị con trai bà ta lôi kéo đưa đi rồi. Rồi sau đó, con cố tình đón chị dâu góa bụa về sống chung nữa. Đứa con trai của chị dâu sinh ra được ghi tên dưới danh nghĩa của ông ta. Chuyện này mới êm xuôi được. Còn nữa, cái ông phó trạm trưởng Tôn kia là một người sợ vợ, chồng của tổ trưởng Khúc. Bắt năm ngoái rồi, tổ trưởng Khúc bắt đứa con gái 16 tuổi đi xuống nông thôn thay cho đứa con trai 18 tuổi. Kết quả là đứa con trai 18 tuổi lén lút quen bạn gái, rồi theo bạn gái xuống nông thôn luôn, còn kết hôn luôn ở dưới đó nữa. Bây giờ con gái hận bà ta không thèm nhìn mặt. Con trai cũng theo người ta xuống nông thôn mất rồi. Con trai của tổ trưởng Trương thì hay đánh vợ. Bên nhà ngoại của người ta đến làm ầm lên mấy lần rồi. Lăng Vãn tỏ vẻ thực sự khâm phục. Thật hay giả vậy mẹ? Tin đồn thì cứ tam sao thất bản thôi. Con quan tâm thật giả làm gì? Đa phần là đều có căn cứ cả đấy. Mẹ bảo con này, những người có cuộc sống không suôn sẻ thì tính khí nóng nảy lắm. Con phải cẩn thận một chút. Đừng để chịu thiệt, nếu thực sự có người bắt nạt con cứ làm ầm ĩ lên cho mẹ. Con là thân nhân quân đội, lại còn là phu nhân đoàn trưởng. Con sợ cái quái gì chứ? Vâng, con nghe lời mẹ. Đợi đến khi tới nhà hàng quốc doanh, trong lòng Hoàng Quế Hương lại thấy em dè, con gái à, đừng có ăn ở nhà hàng quốc doanh nữa. Hay là chúng ta về nhà ăn đi. Con nói là hẹn lúc 2 giờ. Giờ chúng ta về nhà ăn vẫn còn kịp mà. Mẹ à, trước đây con vẫn còn nông cạn quá. Đã đánh giá thấp tiền lương của Hoắc Tiêu rồi. Sau khi kết hôn anh ấy bảo với con, mỗi tháng lương anh ấy là 200 cộng thêm 50 tệ trợ cấp bay. Tổng cộng tiền lương là 250 tệ. Sau đó mỗi tháng họ còn bao ăn bao ở, còn phát phiếu lương thực và thịt hộp nữa. Con rể mẹ đã để lại tiền cho con. Con nói sau này tiền phụ cấp đều sẽ gửi cho con hết. Anh ấy chỉ giữ lại tiền trợ cấp bay là đủ chi tiêu hàng ngày rồi. Trời đất ơi, tận 250 tệ sao? Hành chi con rể tiêu tiền rộng rãi thế. Nhưng cũng nên tiết kiệm. Sau này các con còn nhiều chỗ cần dùng đến tiền lắm. Mẹ ơi, nhà cửa không tốn tiền, sinh hoạt của anh ấy cũng không tốn tiền. Sau này chúng con dù có con cái, chuyện học hành bộ đội cũng lo hết, chẳng tốn xu nào. Và lại cho dù mỗi tháng con bỏ ra 50 tệ để ăn uống, thì phần còn lại để dành cũng đủ rồi mà. Hoắc Tiêu không hề bảo là đưa tiền cho cô. Lăng Vãn nói như thế này là để sau này, khi cô mang thịt về nhà sẽ có lý do chính đáng. Hoàng Quế Hương lập tức bị thuyết phục. Chúng ta ăn bao nhiêu thì gọi bấy nhiêu thôi, đừng mang về nữa. Tuy đã phân ra rồi, nhưng vẫn còn sống chung dưới một mái nhà. Chúng ta sống tốt quá. Khó tránh khỏi việc bọn họ sẽ nảy sinh những ý đồ không nên có. Ôi, nếu có thể dọn ra ở riêng hoàn toàn thì tốt biết mấy. Lăng Vãn cũng thấy vậy. Mẹ ơi, chúng ta cứ làm việc cho tốt đã, rồi nghe ngóng thêm chuyện nhà cửa. Cuối cùng cũng sẽ nghĩ ra cách thôi. Đợi con đi làm rồi thì ăn ở nhà ăn tập thể. Mẹ sẽ bù thêm tiền và phiếu cho con, lúc đó tính sau. Mẹ đừng đưa cho con tự mình kiếm được mà. Hi hi, hai người gọi một phần gà xào ớt gừng, một bát canh đậu hũ rau xanh và 2 bát cơm trắng. Nhưng lúc lên món lại có thêm một phần tiết canh lòng heo cay. Đồng chí, chúng tôi không có gọi món tiết canh lòng heo này. Đây là đồng chí Cảnh Hướng Dương ở dưới bếp tặng hai người đấy. Chẳng phải Cảnh Hướng Dương ở tiệm cơm quốc doanh phố Quế Hoa sao? Mình đã cố ý tránh mặt rồi mà. Ôi, ai bảo cô bắt cá nhiều tay làm gì? Lần này phiền phức rồi nhé. Xin lỗi, chồng tôi là quân nhân, họ có kỷ luật hết. Tôi là người nhà cũng không thể phá vỡ quy tắc. Ăn không lấy không của người ta được. Đồng chí, phần tiết canh lòng heo này bao nhiêu tiền và bao nhiêu phiếu, tôi xin trả đủ. Người ta là gái đã có chồng rồi, lại còn là vợ quân nhân nữa. Hóa ra là tên họ Cảnh kia đơn phương tình nguyện thôi à. Thật là tự chuốc lấy nhục nhã mà. Lăng Vãn lập tức lấy tiền ra trả. Cái hạng người gì thấy không biết, tặng món cũng không thèm hỏi lấy một tiếng, làm chúng ta lại phải tốn thêm tiền. Ăn không hết thì mang về là được. Có Trương Thúc và Hồng Cường ở nhà sẽ không lãng phí đâu. Con thật là, mẹ là đang thấy xót tiền thay cho con đấy. Hai cái người họ Trương ở nhà đó mà cũng xứng được ăn thịt hàng ngày sao? Cái đạo lý nuôi ơn sinh oán, con nhất định phải nhớ cho kỹ lấy. Ăn cơm xong vừa bước ra khỏi tiệm cơm quốc doanh, Lăng Vãn đã bị Cảnh Hướng Dương đuổi theo gọi lại. Chào đồng chí Đồng Hướng Dương. Tôi thấy mọi người bận rộn quá nên đã không qua chào anh một tiếng. Đón tiếp bằng nụ cười. Cá trong ao dù có chết cũng phải được chết nhẹ nhàng chứ. Đồng chí Lăng Vãn, tôi nghe mọi người nói cô kết hôn rồi. Đúng là tôi kết hôn rồi, mời anh ăn kẹo hỉ. Vốn dĩ định mấy ngày nữa bận xong, lúc rảnh rỗi sẽ đến phố Quế Hoa gửi kẹo hỉ cho anh. Nhưng không ngờ lại gặp anh ở đây. Cô được điều chuyển công tác rồi sao? Mê mơn, việc phải qua đây giúp đỡ 2 tháng thôi. Anh ta muốn hỏi tại sao cô ấy lại kết hôn. Tại sao kết hôn lại không nói với anh ta? Tại sao lại không chọn anh ta? Thế nhưng Lăng Vãn lại muốn giải quyết dứt điểm cho nhanh.
Anh biết đấy, tôi suýt chút nữa là phải về nông thôn rồi. Cuộc hôn nhân này là tôi kết ngay trước ngày đi nông thôn một hôm. Một câu nói giải thích tất cả. Đều tại bản thân tôi nhu nhược. Bố mẹ không đồng ý. Lẽ ra tôi nên trộm sổ hộ khẩu ra để trực tiếp đăng ký kết hôn với đồng chí Lăng Vãn rồi. Đồng chí Quách, anh mau vào làm việc đi. Tôi còn có việc. Tôi đi trước đây. Đợi khi hai chúng tôi được nghỉ phép thăm thân, tôi sẽ mời những người bạn cũ tụ tập một bữa. Hoàng Quế Hương nghĩ đến cảnh Hoắc Tiêu mời cả bàn thanh niên nam giới ăn cơm. Cái cảnh tượng đó nghĩ thôi đã thấy đau đầu rồi. Tạm biệt nhé, đồng chí Cảnh Hướng Dương. Hừ, rõ ràng biết con sắp phải về nông thôn rồi, mà cũng chẳng thấy cậu ta mời người làm mối đến nhà. Giờ lại ở đây giả bộ đau lòng muốn chết cái nỗi gì. Trước đây mẹ đã không ưa cậu ta rồi, giờ lại càng không ưa. Mắt nhìn của mẹ con cao thật đấy. Đi thôi, chúng ta đi mua kem que nào. Trời nóng quá. Ăn một que kem cho hạ hỏa. Nếu không nóng đến mức mồ hôi nhễ nhại, lát nữa còn phải gặp người ta nữa. Một câu nói đã khiến lời dặn đừng tiêu tiền bừa bãi của Hoàng Quế Hương nghẹn lại nơi cổ họng. Hai người đi mua kem. Hoàng Quế Hương không để Lăng Vãn bỏ tiền, nhưng không có nghĩa là bà không sót tiền. Mẹ ăn gì còn ăn nấy. Hay là mua 2 cái kem sữa đi, hoặc là mua 2 cái vị cam đi. Nhưng con muốn ăn vị kem cơ. Hoàng Quế Hương cũng hết cách với nó. Cái kem này ăn vào bộ thành tiên được chắc. Một cái kem mà cũng đòi tem phiếu công nghiệp. Chị à, con gái chị hiếu thảo thật đấy. Nếu là con bé nhà tôi, chị hận không thể mua cả đống kem cho nó ăn. Hoàng Quế Hương vốn tính tự nhiên, liền lấy ra 2 viên kẹo thỏ trắng. Mời chị ăn 2 viên kẹo hỉ. Con gái tôi vừa kết hôn mấy hôm trước. Nhân viên bán hàng vội vàng nhận lấy kẹo thỏ trắng, miệng không ngót lời chúc mừng. Hoàng Quế Hương thầm xót quả cho con gái. Sao không lấy cho tôi ít kẹo hoa quả? Lấy kẹo thỏ trắng làm gì chứ? Kẹo thỏ trắng để lại mình ăn không tốt hơn sao? Vẫn còn sớm. Hoàng Quế Hương vừa ăn kem vừa tán gẫu với người ta. Lăng Vãn cứ thế ngồi một bên. Trước khi Chu Hiển Cúc đến, Hoàng Quế Hương và nhân viên bán hàng đã nhận nhau là chị em luôn rồi. Đến cả chuyện tổ tông 18 đời của người ta cũng bị bà ấy hỏi cho rõ mười. Còn nghe ngóng được không ít chuyện ở hợp tác xã mua bán, như chuyện thị phi của những người khác. Đồng chí Hoàng Quế Hương mà ở thời hiện đại đi làm thợ săn ảnh, chắc chắn sẽ đạt đến đỉnh cao sự nghiệp, tạo nên huyền thoại trong giới. 2 giờ chiều, Chu Hiển Cúc dẫn Trương Cần đến đúng giờ. Dì Chu, đây là mẹ cháu, đồng chí Hoàng Quế Hương. Mẹ, đây là dì Chu, chào em gái nhé. Ái chà, tôi thường nghĩ có thể nuôi dạy được một chàng trai ưu tú như Húc Dương thì cha mẹ chắc hẳn cũng phải là người xuất chúng lắm. Hôm nay tôi được mở mang tầm mắt rồi. Con bé Trương Cần nhà chúng tôi thật có phúc mới được gả vào nhà chị. Thú thật với chị, vì chuyện này mà tôi đã ghen tị suốt bấy lâu đấy. Ha ha ha, bà thông gia này, tôi ít nhất cũng lớn hơn chị 10 tuổi. Tôi sắp 50 đến nơi rồi. Nói bậy nào, nhìn chị xem. Rõ ràng là trông trẻ hơn tôi mà. Tôi sinh năm 1926 đấy, không đời nào cái cha. Thật sự không giống chút nào, ha ha ha. Chỉ cần mẹ tôi muốn, ai cũng có thể bị bà ấy dỗ dành đến mức cười hớn hở. Trương Cần nhìn thấy cảnh này, trong lòng cảm thấy vô cùng buồn bã. Chờ sau khi làm xong các thủ tục, Trương Cần không thể nhịn thêm được nữa, lấy cớ đi vệ sinh rồi đi trước. Vậy em đi làm đây, lát nữa chị tự mình về nhà nhé. Về việc sắp xếp công việc cho Hoàng Quế Hương, sáng nay dì Chu Hiền Cúc đã nói chuyện xong với phòng nhân sự. Phân vào hợp tác xã Cung Tiêu phố Ngoại Khê. Nhà máy cơ khí Hồng Tinh nằm ngay trên phố Ngoại Khê. Cảm ơn dì nhé. Lăng Vãn không ngờ dì Chu Hiền Cúc lại chu đáo đến vậy. Gác chuyện Quách Húc Dương sang một bên. Người mẹ này thực sự có tầm nhìn. Xem ra cái tên hồ đồ Quách Húc Dương đó là giống cha mẹ rồi. Mẹ tự mình mang giấy tờ đến phố Ngoại Khê làm thủ tục nhé. Con và dì Chu đi một chuyến đến cục công an. Được rồi. Chuyện này đúng là nên làm nhanh chóng, không thể chậm trễ. Sau khi rút đơn từ cục công an ra, Chu Hiền Cúc liền xin lỗi Lăng Vãn. Dì Chu, đây là điều kiện chúng ta đã thỏa thuận rồi. Dì không cần cảm ơn con đâu, là con và mẹ con trước đây đã bắt Trương Cần nhường đồng chí Quách Húc Dương cho con. Cách làm đó là không đúng. Trương Cần và đồng chí Quách Húc Dương không đồng ý, nên con và mẹ con đã từ bỏ rồi. Hơn nữa bây giờ con cũng đã kết hôn rồi. Dì Chu, dì vẫn nên khuyên bảo đồng chí Quách Húc Dương, bảo anh ấy sau này khi nhìn nhận vấn đề nên xác minh kỹ hơn, nhìn vào sự thật khách quan nhiều hơn. Dù sao anh ấy cũng là một sĩ quan quân đội, nếu phạm phải sai lầm kiểu này trong công việc thì dì và chủ cũng không giúp được anh ấy đâu. Những điều Lăng Vãn nói, bà sao lại không hiểu chứ? Dì sẽ bảo bố nó nói chuyện hẳn hoi với nó. Lăng Vãn và Chu Hiền Cúc tạm biệt nhau. Cô thong thả đạp xe về trạm đoàn kết để làm việc. Khi sắp đến trạm đoàn kết, cô đi mua mấy quả quýt. Tiểu Long này,
Đồng chí Lăng Vãn có gia thể thế nào cậu biết không? Ngay ngày đầu tiên đi làm đã xin nghỉ. Mà Trạm trưởng Dương còn phê duyệt nữa. Đây là đãi ngộ mà những người cũ như chúng ta đều không có. Đồng chí Lăng Vãn chắc chắn là gia đình có việc gấp thôi. Cô ấy thi viết và phỏng vấn đều đứng thứ nhất. Là dựa vào thực lực của mình để thi vào đấy. Tôi thấy cũng chẳng có bối cảnh gì. Có bối cảnh, có quan hệ thì đã được phân. Đến khu vực giáp danh thành thị và nông thôn này của chúng ta rồi. Đã ngồi văn phòng ở trên cục từ lâu rồi. Chỉ là thái độ làm việc của cô gái này không ổn chút nào. Tiểu La, cậu tuyệt đối đừng có học theo cô ta đấy. Lời của ông ta vừa dứt, Lăng Vãn đã bước vào. Lăng Vãn coi như không nghe thấy. Thấy họ đang bàn tán xôn xao, cô liền nhiệt tình phát kem cho họ. Mẹ tôi hôm nay đã đến hợp tác xã Cung Tiêu báo danh rồi. Hiện tại bà ấy là nhân viên bán hàng ở hợp tác xã Cung Tiêu phố Đại Tây. Bà ấy vui quá nên đã đưa tiền cho tôi. Bảo tôi mời mọi người ăn kem. Thật sao? Thảo nào cô lại xin nghỉ. Đây là chuyện đại sự mà. Cô nên đi cùng bà ấy. Cảm ơn cô nhé Tiểu Lăng. Sau này cô có việc gì cần đi, cứ lên tiếng một tiếng là được. Chúng tôi giúp được gì thì sẽ giúp. À mà, sau này bên hợp tác xã Cung Tiêu có hàng lỗi hay hàng hiếm nào, cô nhờ báo tin cho chúng tôi một tiếng nhé. Yên tâm đi, lát về tôi sẽ dặn mẹ tôi ngay. Lúc này, Trạm trưởng Dương và Phó Trạm trưởng Tôn cũng từ trong văn phòng đi ra. Mê mơ, ngoài trời nóng lắm phải không? Cô mau ngồi xuống uống chút nước đi. Tiểu Lăng à, chuyện này là cô không đúng rồi. Lẽ ra cô phải nói với tôi chứ. Tôi cho cô nghỉ hẳn cả buổi chiều là xong rồi sao? Ha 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 ha. Vì Tiểu Lăng, cô về nhà nói với mẹ một tiếng. Nhờ bà ấy hỏi thăm giúp xem khi nào thì có quạt trần. Cả quạt điện để bàn nữa. Trạm của chúng ta còn thiếu 2 cái quạt trần. Tốc độ lật mặt nhanh thật đấy. Chắc là học được kỹ năng lật mặt ở Dung Thành rồi. Dạ để cháu về nói với mẹ. Đợi bà ấy quen việc rồi, cháu sẽ nhờ bà ấy sang Đại Bách Hóa hỏi thăm giúp chú. Tiểu Lăng à, cô giúp chú hỏi thăm xem có vài lỗi không. Cả le lỗi nữa. Nếu có phích nước vò sắt thì càng tốt. Dạ vâng, chú cứ yên tâm. Nhất định cháu sẽ hỏi thăm giúp chú. Tổ trưởng Trương đi đưa thư về, liền thấy không khí trong trạm có chút khác lạ. Vừa hỏi thăm mới biết mẹ cô ấy là nhân viên chính thức của hợp tác xã Cung Tiêu. Vậy còn gì để nói nữa đâu. Lập tức đi tìm Lăng Vãn để nịnh nọt. Sau khi tan làm, Lăng Vãn lén lấy một con gà từ trong không gian ra, treo lên xe đạp rồi hiên ngang đi về nhà. Ái cha, Lăng Vãn đấy à. Đi làm rồi có khác hẳn nha. Ngày nào cũng xách thịt về nhà. Cuộc sống của cháu đúng là tốt quá rồi đấy. Con gà này nhìn béo thật. Tốn không ít tiền và phiếu đâu nhỉ. Thím nói cho cháu nghe này, sống trên đời không được tiêu xài như cháu đâu. Làm gì có ai mới đi làm đã tiêu hết nửa tháng lương thế này. Cháu thế này mà để đối tượng biết được, chắc cháu bị ăn đòn quá. Mẹ chồng mà biết chắc ghét bỏ cháu đến chết mất thôi. Cảm ơn lời nhắc nhở của bà nhé. Bà Vưu, có phải vì bà bị đánh chửi nhiều quá rồi nên mới đúc kết được kinh nghiệm này không? Ha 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 ha. Cái con bé này thật không biết tốt xấu. Trương Cần đúng là hơn cháu. Nó hiền thục và biết nghe lời hơn cháu nhiều. Tôi có lòng tốt khuyên bảo mà cháu còn không biết ơn. Đồ không có giáo dục. Người như Hoàng Quế Hương thì không thể dạy ra người tốt được. Ái cha, mẹ cháu dù có thế nào thì bây giờ cũng là nhân viên bán hàng của hợp tác xã. Là nhân viên chính thức đấy. Hôm nay cháu mua gà là để chúc mừng mẹ cháu có công việc mới. Đúng rồi, mẹ cháu làm ở hợp tác xã phố Vạn Khê mình đấy. Sau này mọi người muốn mua gì cứ tìm mẹ cháu. Không cần mọi người phải xếp hàng chen chúc đâu. Mẹ cháu mang về cho, tiện lợi biết bao nhiêu. Ông trời ơi, cái loại đàn bà như bà ta sao lại có vận may tốt thế chứ. Lúc này Hoàng Quế Hương cũng tan làm về, trên tay còn xách một túi lưới đầy đồ. Quế Hương à, nghe nói cô đi làm ở hợp tác xã rồi hả? Thật hay đùa thế? Con gái cô nói cô là nhân viên chính thức. Sao cô tìm được công việc đó vậy? Ha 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 cái cha. Tôi quen được một người chị ấy sắp xếp cho tôi đó. Tôi cũng không ngờ tới luôn. Chị ấy biết chuyện tôi vừa ra ở riêng nên đã giúp con tìm công việc này. Nói là có công việc thì sẽ có chỗ dựa. Sau này không còn sợ bị người ta đuổi ra ngoài nữa. Trương Học Minh về nhà biết vợ đã có công việc, liền kích động ôm lấy cánh tay Hoàng Quế Hương. Quế Hương à, là thật hay là đùa vậy hả? Bà đây bây giờ chính là nhân viên bán hàng, cũng là nhờ phúc của con gái tôi cả đấy. Dì Hoàng, không phải dì nói đó là người chị dì quen biết sao? Hoàng Quế Hương cũng chẳng có gì phải che giấu. Dù sao thì với cái tính khí đó của Trương Cần, không khéo ngày nào đó lại về nhà kiện cáo. Thế là bà nói tọc móng heo ra luôn. Trương Cần à, đúng là lợi hại thật đấy.
Tôi đúng là đã nhìn lầm nó rồi. Cứ tưởng nó là con cừu non. Nhưng ai mà ngờ được, không những có thể khiến đàn ông thay mình ra mặt đoạn tuyệt quan hệ, mà còn có thể khiến người đàn ông đó bất chấp tiền đồ của bản thân để đi tìm rắc rối cho em kế. Hôm nay tìm rắc rối cho Vãn Vãn nhà chúng ta, liệu ngày mai có phải sẽ tìm rắc rối cho hai anh em các con không? Ôi chao, đừng nói nữa. Thật sự có khả năng đó đấy. Trương Hồng Kỳ, vợ chồng Trương Hồng Quân tâm trạng vô cùng phức tạp, nhất thời không nói rõ được. Là mong muốn bị em gái và em rể trả thù, hay là không mong muốn bị em gái và em rể trả thù nữa. Bao Yến và Trọng Hồng Mai ghen tị đến phát điên, nhưng lại không thể không nở nụ cười đón tiếp. Cục tức nghẹn ở lồng ngực sắp làm họ phát bệnh luôn rồi. Con đi chặt cá đi. Chuẩn bị sẵn hành, gừng, tỏi để mẹ hầm, phải tìm cái nồi đất ra mới được. Gà hầm nồi đất mới ngon. Lăng Vãn sau khi về phòng, lấy ra một gói nguyên liệu, đưa cho Hoàng Quế Hương. Mẹ, đây là dược liệu để hầm gà. Có đương quy, đẳng sâm, hoàng kỳ các thứ. Ăn vào rất bổ khí huyết. Anh cả, anh hai, hôm nay chúc mừng mẹ có công việc mới. Mọi người cùng nhau ăn một bữa cơm nhé. Khách hàng tiềm năng. Duy trì mối quan hệ hợp lý một chút cũng không có hại gì. Trương Hồng Bân phản ứng nhanh nhất. Dì Hoàng có công việc là chuyện tốt, để con đi nhà hàng quốc doanh mua thêm món ăn. Để chúc mừng cho dì Hoàng. Hồng Mai à, em nấu cơm đi. Anh cũng đi mua thêm thức ăn. Gọi cả Bao Yến nữa. Em vào bếp giúp dì Hoàng một tay đi. Thế là một bữa cơm đã làm cả nhà đều hài lòng. Ăn cơm xong, Hoàng Quế Hương đặt đũa xuống. Chuyện công việc này trong lòng các người tự hiểu là được rồi. Đừng có mang ra ngoài nói linh tinh. Đứa nào dám ở bên ngoài nói bậy nói bạ thì đừng có trách tôi không nể tình thân. May mà là mẹ. Mẹ đã có được công việc này. Sau này con muốn mua kem dưỡng da hay gì đó thì không cần phải đi chen lấn nữa rồi. Nhiều khi chen lấn được rồi cũng chưa chắc đã có hàng. Nếu người có được công việc này là Trương Cần, nó hận con như thế, chắc chắn sẽ chẳng thèm giúp con đâu. Đúng vậy, công việc nằm trong tay Lăng Vãn thì họ mới được hưởng lợi. Sau này đừng nhắc đến nó nữa, coi như không có người đó đi. Chuyện thăng lên thợ bậc 8 của tôi chắc là hỏng rồi. Cháu trai lớn của xưởng trưởng Đào bị bắt rồi. Xưởng trưởng Đào bị liên lụy, đã bị đình chỉ công tác để điều tra rồi. Trương thúc, rốt cuộc là có chuyện gì thế à? Chắc là mấy người đó đã hành động rồi. Hoặc có lẽ thư tố cáo của Lăng Vãn cũng có tác dụng. Xưởng chúng ta bị mất một số vật tư sản xuất vì là phế liệu, nên trong xưởng từ trước đến giờ vẫn không mấy coi trọng. Nhưng không ngờ lại là cháu trai của xưởng trưởng Đào cùng hai người bên đội bảo vệ và thủ kho đã cùng nhau làm chuyện này. Bằng chứng rành rành, bọn họ đều đã bị bắt rồi. Số lượng cực lớn, nghe nói không chừng còn bị xử bắn đấy. Mặc dù trên mặt chữ thì không liên quan đến xưởng trưởng Đào, nhưng ông ta vẫn bị đình chỉ để điều tra. Tôi đoán là chắc ông ta không quay lại được nữa đâu. Đến công việc có khi cũng chẳng giữ được. Bị bắt rồi sao? Vậy thì chuyện này coi như đã ván đóng thuyền rồi. Lát nữa về phòng, con sẽ gửi luôn thư tố cáo mấy tên cướp đó đi. Mấy tên này đã hại không ít đồng chí nữ rồi. Tài ông thất mã, họa phúc khôn lường. Trương thúc, chú cũng đừng nản lòng. Tay nghề của chú rất vững. Việc thăng lên thợ bậc 8 chỉ là chuyện sớm muộn thôi. Biết đâu việc chú bị kẹt lại ở bậc 7 mà chưa được thăng cấp. Đúng không nào? Chính là lão giám đốc xưởng họ Đào đó cố ý chèn ép chú. Con thấy, trong chuyện của Lương Tiền Tiến, lão ta chưa chắc đã trong sạch. Cho dù lão ta trong sạch trong chuyện này, thì có lẽ trong những chuyện khác cũng chẳng sạch sẽ gì. Chú cứ nghĩ mà xem, chẳng phải trong xưởng có rất nhiều người không đáng được thăng cấp lại được thăng cấp sao? Trong khi nhiều đồng chí già có tay nghề giỏi thì ngược lại bị kìm hãm. Trương Học Minh ngẫm lại thấy cũng đúng, tâm trạng liền tốt hơn hẳn. Không sao, thăng hay không thăng cũng chẳng ảnh hưởng gì mấy. Mẹ cháu hiện giờ cũng đã có công việc rồi, tiền lương hàng tháng của bà ấy còn nhiều hơn cả 10 mấy đồng tăng thêm nếu chú được thăng cấp. Chú thấy rất mãn nguyện rồi. Tiền em kiếm được cũng là để chi tiêu cho cái nhà này mà. Những năm qua, một mình anh kiếm tiền nuôi cả gia đình lớn thế này, vất vả cho anh rồi. Bây giờ em có thể gánh vác cùng anh. Anh không cần phải liều mạng và mệt mỏi như vậy nữa. Chúng ta cứ cố gắng đạt thợ bậc 8 trước khi nghỉ hưu là được. Để lúc nghỉ hưu được nhận lương hưu cao hơn một chút. Trong lúc nói chuyện, Hoàng Quế Hương nắm chặt lấy tay Lăng Vãn. Lăng Vãn tỏ ý khâm phục, Trương thúc thì cảm động đến sắp phát khóc. Trương thúc, con cũng đi làm rồi. Con cũng muốn giúp gia đình giảm bớt gánh nặng. Sau này, mỗi tháng con sẽ đóng cho nhà 5 đồng tiền sinh hoạt phí, cộng thêm 20 cân phiếu lương thực, 1 cân phiếu thịt, 1 cân phiếu đường, 2 thước phiếu vải. Trương Cần, không được làm như vậy đâu. Chưa phân ra thì họ nộp tiền nộp phiếu, Lăng Vãn được hưởng lây. Nhưng nếu phân ra rồi, Lăng Vãn nộp tiền nộp phiếu thì chẳng liên quan gì đến họ cả. Bố, dì Hương, bếp núc nhà mình cũng có hạn. Con nghĩ hay là thế này, chúng ta vẫn ăn chung một nồi, nhưng chúng con sẽ đóng tiền sinh hoạt phí, có được không? Không được, giờ gì cũng phải đi làm rồi, không có thời gian mà nấu cơm hầu hạ các người đâu.
Di Hương, lúc chúng con đi làm về đều có thể giúp một tay mà. Nếu thật sự không được, con và chị dâu cả sẽ luân phiên nấu cơm. Di chỉ việc ngồi vào bàn ăn thôi. Trương Hồng Kỳ không biết vì sao Trương Hồng Bính lại nhắc chuyện này. Anh ta vốn tính thật thà, nhưng lại có một ưu điểm, đó là cứ đi theo người thông minh thì chắc chắn sẽ không sai. Đúng, con tán thành. Cả nhà mà ăn chia thành mấy bàn, thật sự có chút không ra làm sao cả. Con không có ý kiến. Dù sao con cũng đã nộp tiền sinh hoạt rồi. Anh ta vừa nói xong câu đó, hai nhà kia liền mở miệng nói thôi bỏ đi. Đùa à, nếu lại dồn vào ăn chung một nồi. Mà anh ta còn bày ra mấy trò đó thì phân ra làm cái gì chứ? Trước khi đi ngủ, Lăng Vãn bỏ lá thư Trương Tuấn viết cho mình ra xem. Phải công nhận là hiệu suất của hệ thống thật sự rất đỉnh. Việc gửi và nhận đều rất kịp thời. Trong thư Trương Tuấn hỏi cô liệu có thể kiếm được một chiếc đồng hồ nữ hiệu Thượng Hải không? Giá cả là bao nhiêu? Có chứ. Cô đã đặc biệt chạy đến Nghi Ông để lấy xỉ mà. Chỉ có thứ bạn không nghĩ ra, chứ không có thứ gì mà họ không có. Cô lập tức hồi âm, một chiếc đồng hồ lãi dòng 100 tệ. Nếu ở chợ đen thì bán tầm 200-300 tệ, còn đắt hơn nữa. Thống thống, ngươi nói xem tại sao Trương Tuấn lại tin ta nhỉ? Nói đi cũng phải nói lại, nếu là ta cũng sẽ thấy giống lừa đảo. Rồi lập tức cầm thư đi báo công an ngay. Không phải là tin tưởng cô, mà là bổn hệ thống đã miễn phí bảo vệ cho việc mua sắm qua thư này. Bất kỳ khách hàng tiềm năng nào khi nhận được danh sách hàng hóa, trong tiềm thức đều sẽ cho rằng đó là điều bình thường và hợp lý. Đồng thời không thể cùng người ngoài kể lại tình hình cụ thể của việc mua bán này. À, tốt vậy sao? Thế còn điểm tích lũy thì sao? Mau cho ta xem điểm tích lũy nào. Trời đất, tăng thêm 80 điểm rồi. Hôm nay cô đã gửi 2 bức thư thông qua hệ thống, nên điểm tích lũy từ việc gửi thư chỉ có 2 điểm. Điều này có nghĩa là cô bán đồ lời được 78 tệ, nên hệ thống cho cô 78 điểm. Cái này nhanh hơn việc gửi thư nhiều. Vậy thì ta có thể gửi danh sách mua hàng cho tất cả những người ta quen. Thế thì điểm tích lũy chẳng phải sẽ dễ như trở bàn tay sao? Ký chủ hiện tại đẳng cấp quá thấp. Ký chủ cấp 0 chỉ xứng đáng có một khách hàng mua sắm qua thư thôi nha. Nâng cấp từ cấp 0 lên cấp 1 cần khấu trừ 500 điểm tích lũy. Thế là ngày hôm sau Lăng Vãn đi làm, tranh thủ lúc đi vệ sinh để làm việc riêng. Số điểm tích lũy cứ thế tăng vọt. Chỉ vì Trương Tuấn đã nếm được vị ngọt, nên đã dẫn cả nhà đi mua đồng hồ đeo tay. Tổng cộng tiêu hết 316 tệ. Vì vậy điểm tích lũy trực tiếp tăng thêm 317 điểm. Hiện tại có tổng cộng 622 điểm. Lăng Vãn dứt khoát chọn nâng cấp, khấu trừ 500 điểm tích lũy. Cô ấy đã nâng cấp từ cấp 0 lên cấp 1 rồi. Đáng ghét, tên từ bản vạn ác này bóc lột quá đáng thật. Keo kiệt đến chớp, lên một cấp mà chỉ tăng thêm một khách hàng đặt hàng qua bưu điện. Nhưng chỉ vỏn vẹn 2.000. Bán thêm vài món đồ lớn là đủ ngay ấy mà. Lăng Vãn tràn đầy động lực. Buổi chiều vừa mới đi làm, cô ấy đã trốn vào trong nhà vệ sinh, lén lút dùng hệ thống gọi điện đến bưu điện. Tốn 5 điểm tích lũy để đổi giọng. Xin chào, tôi là Hoàng Quế Hương ở hợp tác xã cung ứng tiêu thụ Phú Ngoại Khê. Tôi tìm Lăng Vãn. Trạm trưởng Dương vừa nghe là Hoàng Quế Hương thì liền nhiệt tình hàn huyên với bà ấy vài câu, sau đó đi giúp Hoàng Quế Hương gọi người. Lăng Vãn nghe điện thoại, che ống nghe lại, hạ thấp giọng lầm bầm vài câu rồi nói: Trạm trưởng Dương, mẹ tôi nói là cái gì giúp bà ấy vào hợp tác xã có mối, có thể lấy được quạt điện để bàn bị lỗi. Chính là loại mà trên thân máy có một chút vết xước ấy. Chỉ là loại hàng lỗi này không thể thanh toán công khai, mà là lưu thông nội bộ, chỉ nhận tiền mặt. Ông hiểu mà, đến ô. Tôi hiểu, đồng chí Tiểu Lăng, tôi quá hiểu luôn. Thật không giấu gì cô, chiếc quạt điện để bàn đó là nhà tôi đang cần. Ông tuyệt đối đừng nói là tôi giúp ông kiếm đấy nhé. Ngay cả những người trong hệ thống của mẹ tôi cũng chưa chắc đã kiếm được đâu. Tiểu Lăng, cô yên tâm, quạt để bàn không cần phiếu thì không phải ai cũng tranh được đâu. Xem ra năng lực của đồng chí Lăng Vãn còn lớn hơn tôi tưởng. May mà mình chưa kịp làm khó dễ Lăng Vãn. Vậy bây giờ tôi phải đi tìm người bạn đó của mẹ tôi ngay. Nếu không tôi sợ sẽ không giữ được hàng. Nhưng nếu xin nghỉ thì tôi cũng chỉ mới vừa đi làm thôi. Trạm trưởng Dương lập tức lấy ra một sấp tài liệu đưa cho cô. Xin nghỉ phép gì chứ? Cô chạy một chuyến đến khoa nhân sự ở cục đưa giúp tôi sấp tài liệu này. Giao xong thì ta làm luôn. Sáng mai hãy đến làm việc. Lăng Vãn cười híp mắt nhận lời, rồi đạp xe đạp đi ngay. Đầu tiên là mua một cây kem sữa ăn cái đã, sau đó xách theo một túi lưới đầy kem đá, thong dong đi đến bưu điện giao tài liệu. Vừa vào cửa đã đưa cho ông cắt một cây, dỗ cho ông cụ vui vẻ, cầm lấy khăn mặt và xô nước của mình, đi lau xe đạp cho Lăng Vãn. Ôi, đồng chí Lăng Vãn, cô đến rồi à? Tiểu Lăng, mau vào đây. Bên ngoài nóng lắm phải không? Chị Cao vừa mới mua kem cam này, cho mọi người giải nhiệt. Em đến đây để đưa tài liệu cho đồng khoa trưởng. Em đi tìm ông ấy trước đây. Lăng Vãn đóng cửa văn phòng lại. Sau khi đưa tài liệu xong thì đi thẳng vào vấn đề. Đồng khoa trưởng, mẹ em vào làm nhân viên bán hàng ở công xã rồi. Lúc trước bà ấy có gọi điện cho em, chính là nhờ mối quan hệ bên trong có thể kiếm được quạt điện bị lỗi nhẹ mà không cần phiếu.
chỉ là loại bị chảy xước một chút thôi, nhưng vết xước không rõ lắm. Vừa có tin tức là em tới tìm ông ngay. Chuyện này không được làm lớn chuyện đâu nhé. Ngay cả lãnh đạo nội bộ trong hệ thống của họ cũng khó mà kiếm được đấy. Tiểu Lăng, hãy để dành cho chú. Nhất định phải để dành cho chú đấy. Bao nhiêu tiền? 180 tệ, nhưng em không chắc là sẽ mua giúp ông được đâu. Dù sao thì người dòm ngó cũng nhiều quá. Bây giờ em phải đi tìm mẹ ngay đây. Đồng khoa trưởng không mang đủ tiền mặt, móc túi nửa ngày mới được mấy đồng bạc. Đồng khoa trưởng, cứ để mẹ em ứng trước cho. Chỉ cần biết ông muốn lấy là được. Em đi tìm mẹ em ngay đây. Đồng khoa trưởng vội vàng tiễn cô ra cửa. Tiểu Lăng, cô đi xe chú ý an toàn nhé. Cẩn thận xe cộ đi lại đấy. Lăng Vãn vừa đi đến lối lên cầu thang thì bị Từ Huệ chặn lại. Cô ta ôm một xấp tài liệu đứng trên cầu thang. Nhìn Lăng Vãn với vẻ oán hận và không cam tâm, Lăng Vãn đảo mắt một cái, tránh qua Từ Huệ định rời đi. Từ Huệ lại níu lấy ống tay áo của cô. Cái người này lại muốn gây chuyện rồi. À, Từ Huệ, sao cậu lại đánh tôi vậy? Lăng Vãn dựa vào kinh nghiệm xem hàng ngàn bộ phim ngắn, dự đoán trước được bước tiếp theo của Từ Huệ. Thế là cô ấy tự mình nằm lăn ra đất trước, rồi tự tát mình một cái. Từ Huệ, sao cô lại đánh tôi? Từ Huệ, cô đang làm cái gì thế? Cái quạt điện của tôi. Cái con Từ Huệ đáng chết này, không phải tôi. Tôi không có đẩy cô ta, cũng không có đánh cô ta. Là cô ta tự ngã đây, tự mình đánh mình đấy. Lão Tử, đây chính là cháu gái ông sao? Đúng là mở mắt nói điêu. Coi tất cả chúng tôi đều là người mù hết rồi sao? Chúng tôi tận mắt thấy cô bắt nạt Tiểu Vãn. Cô còn dám cãi chay cãi cối sao? Lão Tử, đây chính là người mà ông dạy dỗ sao? Đồng khoa trưởng cảm thấy cái quạt điện của mình sắp bay mất rồi, liền mở miệng mắng nhiếc. Từ Huệ, cô đang làm cái quái gì vậy? Đồ ngu ngốc, làm việc gì cũng không xong, chuyên gia ngáng chân người khác. Thật sự không phải tôi, thật sự là Lăng Vãn mà. Cô ta tự đánh chính mình đấy. Cô ta đang vu khống hãm hại Lăng Vãn. Cô đừng có mặt dày nữa, mau nói với họ đi, đính chính với mọi người đi. Lăng Vãn rụt rè liếc nhìn chủ nhiệm Từ một cái, vẻ mặt đầy sợ hãi trước cường quyền. Chủ nhiệm Từ, là do cháu không cẩn thận bị ngã ạ. Cũng là do cháu không cẩn thận tự tát mình ạ. Trời đất ơi, phen này cô ta đúng là tính ngay lý gian. Có nhảy xuống sông cũng không rửa sạch được. Tiểu Vãn cô đừng sợ, tôi tuyệt đối sẽ không bao che cho Từ Huệ. Từ Huệ, mau xin lỗi đồng chí Lăng Vãn đi. Trời ơi, thật sự không phải tôi. Tôi bảo cô xin lỗi, làm sai chuyện thì phải chịu. Từ Huệ bị chủ nhiệm Từ dọa sợ phát khiếp, theo bản năng liền cúi đầu xin lỗi Lăng Vãn. Xin lỗi, đồng chí Lăng Vãn, tôi không nên đẩy cô, không nên đánh cô. Không sao đâu, nói xong, cô ấy liền bịt miệng nôn ọe. Tiểu Vãn à, cô làm sao thế? Đầu hơi chóng mặt ạ. Cháu muốn nôn, ái chà. Liệu có phải bị chấn thương sọ não không? Chấn thương sọ não là chóng mặt, buồn nôn, nghiêm trọng hơn thì còn bị gì nữa không? Nhanh, mau đưa đồng chí Lăng Vãn đến bệnh viện. Tiểu Lăng à, cô cứ yên tâm. Tiền thuốc men, tiền bồi thường nghỉ việc, tiền dinh dưỡng, Từ Huệ đều sẽ bồi thường cho cô. Công việc của cô không cần lo lắng, tôi sẽ giúp cô xin nghỉ phép. Con không xin nghỉ đâu. Vết thương nhẹ không rời trận tuyến. Con dẫu có chết ngay tại vị trí công tác cũng không thể làm chậm trễ công việc. Chủ nhiệm Từ sắp phát điên luôn rồi. Cuối cùng Lăng Vãn vẫn được xe kíp của đơn vị đưa đến bệnh viện. Vấn đề chấn thương sọ não này, thời hiện đại còn khó kiểm tra, huống chi là bệnh viện ở những năm 60. Lăng Vãn vừa kêu gào một chút, bọn họ liền kết luận là bị chấn thương sọ não nghiêm trọng, cần phải nằm viện theo dõi. Không được, con không nằm viện đâu, xin nghỉ là sẽ mất chuyên cần. Không có chuyên cần thì không thể tham gia bình chọn nhân viên ưu tú cuối năm. Con đã hứa với ba là sẽ trở thành một người tiến bộ, ưu tú. Mặt của chủ nhiệm Từ xanh mét luôn rồi, trưởng phòng Đường ngoài mặt thì đau xót, nhưng thấy chủ nhiệm Từ bẽ mặt ông ta lại càng vui hơn. Tiểu đồng chí này không nói dối đâu, chủ động xông pha trận mạc. Đối đầu với chủ nhiệm Từ, ông ta rất sẵn lòng đứng xem kịch hay. Ông ta nhất định phải trở thành cánh tay đắc lực nhất của Lăng Vãn. Đồng chí Lăng Vãn à, tuy cái này của cô là tai nạn lao động, nhưng vắng mặt vẫn là vắng mặt. Cô đừng tạo áp lực cho chủ nhiệm Từ nữa. Chủ nhiệm Từ cũng không có cách nào giúp cô thiên vị đâu. Nhưng nỗ lực làm việc của đồng chí đây, Cục trưởng Triệu đã từng đặc biệt khen ngợi rồi. Gặp phải chuyện này, ôi, đồng chí Tiểu Lăng cô hãy tĩnh dưỡng cho tốt. Danh hiệu tiên tiến ấy mà, năm sau bình chọn cũng được. Thật là quá đáng tiếc. Nếu không thì với năng lực của Tiểu Lăng cô, hoàn toàn có thực lực để đạt danh hiệu tiên tiến. Trước đây tôi còn nói đến cuối năm sẽ bầu cho cô một phiếu đấy. Tháng 9 mới vào làm mà đã mơ mộng đạt danh hiệu tiên tiến. Lăng Vãn à, thôi được rồi lão Đường, để đồng chí Lăng nghỉ ngơi cho tốt. Chúng ta đi trước thôi. Chị Cao à, chị ở lại đây chăm sóc cho đồng chí Tiểu Lăng nhé. Chị Cao, chị ở lại đi. Mấy ngày tới chị không cần đến đơn vị nữa, cứ trực tiếp đến bệnh viện chăm sóc Tiểu Lăng.
Cao đại tỷ đương nhiên là đồng ý rồi. Tiểu Lăng à, em cho chị xin số điện thoại cơ quan mẹ em đi. Để chị gọi điện báo cho mẹ em một tiếng. Đừng mà, một lát nữa em đỡ hơn rồi. Em sẽ gọi cho mẹ nói là mình đi công tác. Nếu không, với tính cách của bà ấy sẽ đến đơn vị mà xé xác Từ Huệ ra mất. Đồng chí Từ Huệ cũng chỉ là không cẩn thận thôi. Em không muốn cô ấy bị tổn thương. Cũng không muốn từ chủ nhiệm bị mẹ em giận lây. Nhỡ đâu mẹ em nhất quyết đòi báo án, mà em lại là người nhà quân đội, thì kiểu gì đồng chí Từ Huệ cũng bị tạm giam. Việc đó sẽ hủy hoại cả đời cô ấy. Từ chủ nhiệm cũng sẽ mất mặt lắm. Người trong đơn vị và các lãnh đạo mà biết được, thì họ sẽ nhìn từ chủ nhiệm ra sao đây? Chật, từng câu từng chữ đều đang nhắm vào mình. Từ Huệ sao cứ thích đi gây sự với cái mầm họa này thế nhỉ? Lúc trước mình còn định đưa 100 đồng để xong chuyện. Đúng là mắt mù mà. Xem ra lòng tham của Lăng Vãn này lớn lắm đây. Nhà anh cả lần này chỉ còn nước chấp nhận mất một khoản lớn thôi. Nếu không thì không thể dàn xếp ổn thỏa chuyện này được. Đợi hai người họ vừa rời đi, Cao đại tỷ thực lòng xót xa cho Lăng Vãn liền mở lời hỏi. Tiểu Lăng, em thấy thế nào rồi? Chị ơi, em không sao đâu, chỉ là đầu óc của Thực có hơi choáng váng. Vậy em nghỉ ngơi một lát đi. Ở đây chẳng có đồ dùng gì cả. Để chị về nhà lấy ít đồ qua. Cao đại tỷ, thực ra em không bị nặng đến thế đâu. Em chỉ là không nuốt trôi cục tức này, nên muốn cho Từ Huệ một bài học, để tránh việc cô ta lúc nào cũng nhắm vào em. Đây đã là lần thứ 3 rồi. Nếu lần này em lại bỏ qua dễ dàng, cô ta chỉ cần xin lỗi hời hợt là xong chuyện, thì lần sau không biết còn định rớt em thế nào nữa. Cao đại tỷ thấy Lăng Vãn không hề khách sáo với mình như vậy, trong lòng cảm thấy rất dễ chịu. Chị ấy cũng không ngốc, chị ấy cũng có tâm tư riêng giống như Đồng khoa trưởng vậy. Không thể cứ thế mà bỏ qua dễ dàng được. Phải bắt hắn ta phải trả giá. Chỉ bị kỷ luật thôi thì tôi vẫn thấy chưa thỏa đáng. Hắn ta quá kiêu ngạo rồi, cậy vào chuyện của chủ nhiệm Từ mà ức hiếp đồng chí. Ha ha. Chị Cao này, chị đi tìm bác sĩ rồi nói là em thấy rất khó chịu. Cứ để bác sĩ kê hết các chỉ tiêu dinh dưỡng có thể kê được đi. Mấy cái chỉ tiêu này em không cần đâu. Sữa bột, đường đỏ các thứ, đối tượng của em mua cho em nhiều lắm. Nhưng nhà em lại là gia đình tái hôn, đông người, đồ mang ra ăn là phải chia. Nhưng mà nói thật lòng, hiếu kính bố dượng và chăm sóc em trai ruột thì em không có ý kiến gì. Người yêu em cũng sẽ không nói gì. Nhưng mà chị hiểu mà Tiểu Linh. Chị coi em như em gái ruột vậy. Chị nói cho em biết, tuyệt đối đừng mang ra chia. Giúp ít thì ơn, giúp nhiều thì oán. Sau này nếu bọn họ ăn uống, lấy đồ quen tay rồi sẽ coi đó là lẽ đương nhiên. Lúc sau nếu em không cho hoặc cho ít đi, bọn họ lại thầm oán trách em trong lòng đấy. Đúng. Mẹ em cũng nói vậy. Nhưng mà Vãn Vãn à, cho em có bao nhiêu sữa bột vậy? Dạ có 3 lon. Anh ấy mua sữa bột đóng túi, chẳng còn cách nào. Nhãn hiệu trên lon sữa bột là lại in full trực tiếp, đành phải tự mua lon về thay bao bì. Cái đó, Vãn Vãn à, chị nhờ em một việc. Em có thể nhường cho chị một lon không? Không giấu gì em. Em dâu chị vừa sinh xong, nhưng cô ấy không đủ sữa. Đứa bé ngày nào cũng đói khóc hoa. Tội nghiệp lắm. Là người khác thì em sẽ không nhường đâu, nhưng là chị thì em chắc chắn sẽ nhường. Đúng rồi chị, cháu trai bên ngoại của chị được mấy tháng rồi? Mới được 1 tháng thôi. Tối nay em về nhà, ngày mai sẽ mang sữa bột đó cho chị. Ngày mai mang cho chị nhé. Tốt quá rồi, thật sự cảm ơn em nhiều lắm, đồng chí Tiểu Linh. Em đúng là em gái ruột của chị. Sau này có việc gì cứ nói với chị. Chỉ cần chị có thể làm được thì cứ để chị lo. Chị à, chỗ em còn có đường đỏ, đường trắng, còn có cả mộc nhĩ trắng các thứ nữa, nhiều lắm. Nếu em cần, mai chị mang qua cho em luôn. Nhưng mà em đừng có nói cho ai khác biết nhé. Hi, lại chốt thêm được một khách hàng nữa rồi. Chị ơi, giờ chị cứ về nhà đi ạ. Em không sao đâu, em nằm nghỉ thêm chút rồi sẽ đi tìm mẹ. Mai chúng ta gặp nhau ở bệnh viện nhé. Vậy được, chị đi trước một bước đây. Chị Bao vừa đi không lâu, Từ chủ nhiệm đã quay trở lại, còn dắt theo cả mẹ Từ Huệ và vợ ông ấy nữa. Tiểu Lăng à, cháu thấy trong người thế nào rồi? Thật sự xin lỗi cháu, đã để cháu phải chịu khổ rồi. Dì thay mặt Huệ nhà dì xin lỗi cháu. Đây là ít thực phẩm bồi bổ dì mua cho cháu. Đồng chí Lăng Vãn à, đây là chị dâu tôi, mẹ của Từ Huệ. Đồng chí Vương Tố Phân, còn đây là vợ tôi, đồng chí Lý Ái Hoa. Làm gì có ai vừa mới nhập viện đã bàn chuyện bồi thường với họ chứ? Thì chắc chắn phải ở lại cho đến khi bọn họ không chịu nổi nữa mới bàn chứ. Dù sao thì người đang lo sốt vó cũng chẳng phải là mình. Bệnh nhân bị chấn động não nặng cần nghỉ ngơi, mọi người thăm xong thì đi đi. Đừng có nói chuyện với bệnh nhân, sẽ ảnh hưởng tới việc nghỉ ngơi. Chú Ba, chú coi mình là cái gì thế? Chỉ là một nhân viên mới mà chú cũng không áp chế nổi. Chú làm việc kiểu gì vậy? Chị dâu, bưu điện cũng đâu phải do lão từ nhà tôi mở. Chị nói nghe cứ như thời phong kiến ấy.
Bản thân chị sinh con gái ra mà không dạy bảo cho tốt. Xảy ra chuyện rồi không biết tự xem lại mình, mà lại quay sang trách lão từ nhà tôi. Tôi thấy Tư Huệ bị chiều hư chính là do người mẹ như chị đấy. Chị dâu, Ai Hoa nói cũng chẳng sai đâu. Huệ Huệ thật sự đã bị chị và anh cả chiều hư rồi. Nếu con bé còn không sửa đổi, tương lai sẽ còn gây ra họa lớn hơn nữa đấy. Chú ba, chú có ý gì hả? Chú thừa biết là nó đang vòi vĩnh mà chú cũng mặc kệ à? Chị dâu, chị bảo tôi quản thế nào đây? Người của phòng nhân sự đều nhìn thấy cả rồi. Với lại, tên họ Đường ở phòng nhân sự đó vốn dĩ không ưa gì tôi. Chuyện này lại bị hắn bắt thóp được rồi. Nếu hắn đem chuyện này đến chỗ cục trưởng Triệu để đâm chọc tôi, thì tôi sẽ bị Từ Huệ làm cho chết mất thôi. Bây giờ chỉ còn một con đường là cầu xin Lăng Vãn tha thứ. Chị dâu, Lăng Vãn này là người nhà quân nhân. Chuyện này nếu cô ấy thật sự không chịu bỏ qua, Từ Huệ sẽ bị tạm giam đấy. Nói xong, anh ta liền kéo giám đốc Từ nhanh chóng đi ra ngoài. Họ Từ kia, tôi cảnh báo cô giúp Từ Huệ cũng phải có giới hạn thôi. Cô còn cả một gia đình phải nuôi đấy. Đừng để bị cô ta liên lụy mà mất việc. Vương Phú Quý nghe thấy lời này thì tức giận đến nhảy dựng lên. Nhưng anh ta chẳng có cách nào, đành phải tự mình tiếp tục nghĩ cách. Hi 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 hi. Giám đốc Giang, ông tìm tôi có việc gì sao? Đây là đồng chí Vương Tổ Phấn. Là đồng chí ở khu đại viện. Bà ấy đến tìm chị để giải thích hiểu lầm. Tôi chẳng quen ai là đồng chí ở khu đại viện cả. Lấy đâu ra hiểu lầm chứ? Tôi kết hôn rồi nên không có thả thính linh tinh nữa đâu nhé. Người phụ nữ này cũng không thể vì một đồng chí nam nào đó mà đến tìm tôi được. Không phải, tôi không quen biết đồng chí này. Hiểu lầm từ đâu ra chứ? Đồng chí Hoàng Quế Hương, chuyện là thế này. Huệ Huệ nhà chúng tôi cũng không phải cố ý đâu. Cũng đã xin lỗi đồng chí Lăng Vãn rồi. Đồng chí Lăng Vãn vẫn không chịu bỏ qua, còn giả vờ bị chấn động não. Cô ta thật sự không có tinh thần đoàn kết đồng chí gì cả. Một người vừa mới bước chân vào vị trí công tác, còn chưa được vào biên chế mà đã bắt đầu kiêu ngạo. Chuyện này nếu ảnh hưởng đến việc vào chính thức, thậm chí là bị đuổi việc, thì đừng có trách tôi không nhắc nhở trước. Tôi khuyên bà. Trời ạ, Hoàng Quế Hương này dữ dằn thế sao? Hơn nữa hôm nay họ còn hành hạ bà ấy, bắt làm việc suốt cả một ngày. Bà ấy vẫn luôn cười hì hì không một lời oán thán. Họ còn tưởng bà ấy là người nhu nhược dễ bắt nạt cơ đấy. Đúng là không thể trông mặt mà bắt hình dong. Đánh chính là đánh bà đấy. Dám đánh con gái tôi à? Ba già này nói cho bà biết, chuyện này chưa xong đâu. Con gái tôi là sĩ quan. Các người dám hành hung người nhà quân nhân sao? Đợi mà bóc lịch đi. Dẹp đi, chủ nhiệm Giang. Ông muốn giúp bạn mình dùng quyền mưu lợi riêng, áp bức nhân viên bình thường. Tôi nói cho ông biết là không được đâu. Con gái bà ta hành hung người nhà quân nhân. Nếu ông dám giúp bà ta gây khó dễ cho tôi, ép tôi quá thì tôi tính sổ cả ông luôn. Kiện lên công an, kiện lên quân đội. Trời đất ơi, đồng chí Hoàng Quế Hương dũng cảm quá đi. Con dám mắng cả chủ nhiệm Giang. Thật là, đây đâu phải của hồng mềm dễ bắt nạt, rõ ràng là một của lựu đạn mà. Chủ nhiệm Giang đúng là bất lực, cháy thành vạ lây đến cả dưới ao. Ông ấy chính là con cá đó. Đồng chí Hoàng Quế Hương, bà không thể không giảng đạo lý như vậy. Đồng chí Vương Tổ Phấn này không phải bạn tôi. Bà ấy ở cục thương nghiệp, bà đây không thèm quan tâm nhiều như vậy. Bất kể ông vì ai, đều là do ông gọi bà ta đến để bắt nạt người khác. Bà đây bây giờ phải đi bệnh viện trước. Đợi về rồi sẽ tính sổ rõ ràng với các người. Không được tính bà đây nghỉ phép, cũng không được tính là nghỉ không phép đâu. Nếu không bà đây sẽ đến đơn vị vợ ông thắt cổ cho mà xem. Đợi khi Hoàng Quế Hương vội vã chạy đến bệnh viện, Lăng Vãn đang nằm trên giường bệnh. Hăng Say nghe bà cô ở giường bên cạnh kể chuyện bát quái. Mẹ, sao mẹ lại đến đây? Hoàng Quế Hương lao đến bên giường, chăm chú nhìn Lăng Vãn, nước mắt xót xa rơi lã chã. Còn đau không con? Con thấy khó chịu ở đâu? Nói với mẹ xem. Lăng Vãn liếc nhìn bệnh nhân ở các giường khác. Mẹ đến đúng lúc lắm, con muốn đi vệ sinh, mẹ dìu con đi với. Sau khi ra khỏi phòng bệnh, Lăng Vãn mới ghé sát tai Hoàng Quế Hương. Mẹ đừng hét lên, cũng đừng nói gì cả. Là con tự ngã, tự đánh mình đấy. Con đang ăn vạ người ta mà. Thế là cô đắc ý kể lể mọi chuyện với Hoàng Quế Hương. Kể xong còn đợi được khen. Hoàng Quế Hương khen cái gì mà khen, bà chỉ muốn đánh cô một trận. Cái con bé này, xích nữa thì làm mẹ sợ chết rồi. Dù thế nào đi nữa, con cũng không được tự đánh mình chứ. Mặt con không đau nhưng mẹ xót lắm. Mẹ, lần sau con không dám nữa. Mà mẹ vẫn chưa nói sao mẹ lại đến đây. Hai mẹ con tìm một nơi vắng người ngồi xuống để trao đổi tình hình. Họ chạy đến đơn vị con tìm lãnh đạo để gây áp lực cho con. Vậy thì báo án. Mẹ đi báo án đi. Mẹ đến đồn công an ở chỗ bưu cục của bọn con báo án.
Mẹ đi xe đạp của con đi. Sau đó thì đạp xe về luôn. Hoàng Quế Hương gật đầu, vội vàng đi về phía bưu cục. Vốn dĩ định giả vờ vài ngày, cho qua chuyện thì thôi. Nhưng vì đám người này đã muốn gây sự, thì đừng trách tôi độc ác đê tiện. Hơn nữa là Từ Huệ lẳng lơ gây hấn trước. Thế là cô dùng hệ thống để trang điểm cho mình trông thật tiều tụy. Đi ra ngoài, vừa đi vừa tựa vào từng tiến về mới đi được 2 bước đã bị y tá phát hiện, dìu cô về phòng bệnh. Lăng Vãn đầy vẻ biết ơn, đồng chí, mấy thứ này tôi ăn không nổi. Các cô cứ cầm lấy mà chia nhau đi. Không, chúng tôi không thể nhận đâu. Vậy chị giúp em vứt nó đi nhé. Cái đứa trẻ này, em nằm viện một mình, không có ai chăm sóc. Để đồ ở đây đúng là không an toàn thật. Chị giúp em để vào phòng y tá. Lúc nào em xuất viện thì qua lấy. Tôi thực sự không cần nữa. Tôi không muốn lấy đồ của bọn họ. Y tá nghe thấy vậy liền nhận ra có chuyện chẳng lành. Đồng chí nhỏ, có phải em gặp chuyện gì khó khăn rồi không? Em nói với chị nghe xem nào. 3 người trụm lại cũng bằng một Gia Cát Lượng mà. Để chị nghĩ cách giúp em xem sao. Những bệnh nhân ở các giường khác và người nhà đi cùng liền đồng loạt nhìn sang. Cháu gái của chủ nhiệm văn phòng đơn vị tôi cùng tham gia thi tuyển công việc với tôi. Tôi không biết cô ta là cháu gái của chủ nhiệm văn phòng, nên lúc thi tôi đã dốc hết sức mình, không hề nương tay. Kết quả là tôi thi đỗ hạng nhất. Cô ta đánh tôi tới mức phải nhập viện thì thôi đi. Tôi không ngờ mẹ cô ta lại dám đến tận đơn vị mẹ tôi gây chuyện, tìm lãnh đạo đơn vị mẹ tôi để ép bà ấy. Tôi đã bảo rồi mà, mấy người đó trông chẳng giống đi thăm bệnh chút nào. Mắt thì cứ vểnh ngược lên tận đỉnh đầu. Lúc bước vào phòng bệnh, mắt cứ đảo liên hồi như mắt chuột ấy. Bà ta còn bịt mũi tỏ vẻ chê bai nữa chứ. Chẳng mấy chốc, tin đồn như quả bom nổ tung, lan truyền khắp bệnh viện. Thậm chí càng truyền càng trở nên vô lý, đến khi các đồng chí công an tìm Lăng Vãn để nắm bắt tình hình. Thấy cô gái với khuôn mặt trắng bệch, lại nghe mọi người trong phòng bệnh phản ánh rằng mẹ của Từ Huệ hống hách ra sao. Về cơ bản họ đã xác định được hành xấu phạm tội. Từ Huệ lập tức bị tạm giữ, phía nhà máy cũng ra quyết định đuổi việc. Còn phía bưu cục thì tính cho Lăng Vãn là tai nạn lao động. Cha mẹ của Từ Huệ sau khi nhận được tin tức lập tức tìm đến nhờ vả. Vương Tố Phân và Chu Hiền Cúc có quan hệ khá tốt. Sau khi nghe rõ mục đích, Chu Hiền Cúc tỏ vẻ bất lực. Bà có biết tại sao tôi phải giúp nó tìm một công việc ở hợp tác xã Cung Tiêu không? Tại sao à? Dĩ nhiên là vì tôi đã đắc tội với nó rồi. Nếu không cho nó một công việc tử tế thì chuyện này không giải quyết êm xuôi được đâu. Từ Huệ cái đứa không biết điều này, rốt cuộc là đã làm ra cái chuyện ngu ngốc gì vậy không biết. Cùng lúc đó, Hoắc Tiêu đang gọi điện cho người đồng đội Đinh Cường. Đinh Cường là đồn trưởng đồn cảnh sát gần bưu điện. Lão Hoắc, hôm nay tôi vừa nhận một vụ án. Có một người vợ bị đồng nghiệp trong đơn vị đánh đến chấn thương sọ não rồi. Cô ấy thế nào rồi? Đã nhập viện rồi. Bác sĩ nói cần theo dõi thêm. Tôi thấy sắc mặt cô ấy không tốt lắm. Ai đã đánh cô ấy? Người đánh cô ấy là Từ Huệ, em gái ruột của Từ Hoài Minh. Nhà bọn họ đã nhờ vả rất nhiều mối quan hệ, còn đến cả đơn vị của mẹ vợ anh để gây áp lực cho bà ấy. Tôi cũng nghe ngóng được là tin chắc rằng Từ Hoài Minh sẽ sớm tìm đến anh thôi. Qua điều tra và thăm hỏi, Từ Huệ này đã là lần thứ 3 gây khó dễ cho vợ anh rồi. Giữa họ có thù oán gì sao? Hoắc Tiêu biết trước khi Lăng Vãn đến bưu điện, cô không hề có bất kỳ giao thiệp nào với Từ Huệ. Còn về anh và Từ Huệ, cũng chỉ là tình cờ gặp mặt một lần trước khi vào làm cùng một đơn vị. Họ vốn dĩ không hề có qua lại gì. Thậm chí sau khi vào bưu điện làm việc, đồng chí Lăng Vãn còn từng cứu cô ta. Đồng chí Lăng Vãn cứu người, tôi chính là nhân chứng. Hoắc Tiêu đem chuyện của La Vĩnh và việc Từ Huệ gây hấn với Lăng Vãn cùng chuyện La Vĩnh mượn tay Từ Huệ kể lại cho Đinh Cường nghe một lượt. Đinh Cường vừa nghe xong, ấn tượng về Từ Huệ lại càng tệ hơn. Lão Đinh, cho tôi số điện thoại bệnh viện. Còn nữa Lão Đinh, anh giúp tôi thêm một việc này nữa. Đến bệnh viện chuyển vợ tôi sang phòng bệnh cán bộ nhé. Được, tôi sẽ đi giúp anh ngay. Cúp điện thoại xong, Đinh Cường lập tức đạp xe đến bệnh viện. Chực chực, nghe phản ứng của Hoắc Tiêu, đúng là có chút cảm giác nhà cũ bốc cháy rồi đây. Đinh Cường càng thêm tò mò về Lăng Vãn. Phía bên này, sau khi Hoắc Tiêu cúp máy, anh liền gọi điện ngay cho bệnh viện. Chào bác sĩ, tôi là chồng của đồng chí Lăng Vãn ở giường số 36. Cho hỏi tình hình của cô ấy hiện giờ thế nào rồi? Cô ấy có thể nghe điện thoại không? Nếu cô ấy không tiện nghe máy, phiền cô chuyển máy cho người thân đang chăm sóc cô ấy giúp tôi. Đồng chí Lăng Vãn hiện tại không còn nôn thốc nôn tháo như lúc mới đến nữa, có lẽ có thể tự mình nghe điện thoại được rồi. Đồng chí, khoảng 2-3 phút nữa anh gọi lại nhé. Tôi đi gọi người cho anh. Lăng Vãn bên này vừa mới hút cháo loãng, chẳng qua là cô đang giả bệnh nên không thể ăn cá thịt thịnh soạn. Đồng chí Lăng Vãn, có người gọi điện thoại tìm cô này. Ôi da, con chóng mặt quá. Mẹ đi nghe đi, mẹ nghe hộ con, để mẹ đỡ con đi. Coi như là đi vệ sinh một chuyến thôi mà. Hello, sao anh lại gọi điện tới đây?
Sao anh biết tôi đang ở bệnh viện vậy? Còn đau không? Có khó chịu lắm không? Lăng Vãn sờ sờ mặt. Hết đau rồi, cũng không còn khó chịu lắm. Anh đừng lo, tôi sẽ nhanh chóng khỏe lại thôi. Bất chợt cô nghĩ đến mối quan hệ giữa Từ Huệ và anh đã nhắc trong sách. Từ Huệ sở dĩ thích anh, có thể quen biết anh, là vì anh trai cô ta là đồng đội của Hoắc Tiêu. Nói như vậy, Hoắc Tiêu biết mình nằm viện là do anh trai Từ Huệ tìm anh ấy sao? Để bảo anh ấy từ bỏ ư? Lòng Lăng Vãn bỗng thấy buồn man mác. Vở kịch khổ nhục kế mà cô dày công sắp đặt, thật sự phải vì một câu nói của Hoắc Tiêu mà từ bỏ sao? Chuyện này em muốn xử lý thế nào thì cứ xử lý như thế. Không cần phải sợ bất kỳ ai. Tất cả đã có anh sẽ chống lưng cho em. Lăng Vãn có chút không dám tin vào tai mình. Anh đang có nhiệm vụ không về được. Nếu em gặp khó khăn, hãy tìm Đinh Cường ở đồn cảnh sát gần bưu điện. Đồn trưởng Đinh là đồng đội cũ của anh, có tình nghĩa vào sinh ra chết. Anh sẽ bảo Đinh Cường chuyển em sang phòng bệnh cán bộ. Lát nữa anh sẽ tìm ông nội, nhờ ông cử một chuyên gia về não đến. Đừng mà, không cần chuyên gia đâu, tôi không sao. Qua 2 ngày nữa là có thể xuất viện rồi. Anh ngàn vạn lần đừng làm chuyện thừa thãi. Chuyện này hơi phức tạp, không tiện nói qua điện thoại. Đợi anh nghỉ phép về thăm nhà, tôi sẽ nói rõ với anh sau. Tốc độ nói chuyện lưu loát thế này, chẳng giống một người bị chấn động não chút nào. Không có gì nữa thì tôi cúp máy đây. Anh đi làm nhiệm vụ nhớ chú ý an toàn. Trước khi cúp máy còn bổ sung thêm một câu, ăn uống cho hẳn hoi đấy. Nhưng vừa mới cúp máy xong thì chuông lại reo lên lần nữa. Lăng Vãn theo bản năng bắt máy rồi vâng một tiếng. Anh không phiền ông nội mời chuyên gia nữa. Em cũng phải nhớ kỹ lời anh nói. Anh sẽ chống lưng cho em. Lăng Vãn, em cũng phải chú ý an toàn, đừng để bị thương. Nói xong thì điện thoại liền ngắt máy. Đầu óc Lăng Vãn bỗng chốc đình trệ. Thống, mày nói xem có phải Hoắc Tiêu đoán ra gì rồi không? Hệ thống đáp lại cô bằng sự im lặng. Ký chủ này quá bá đạo rồi. Không lụy tình, lại có chỉ tiến thủ rất mạnh. Ra tay cũng dứt khoát. Để một hệ thống như tôi phải đánh giá Vãn Vãn thế nào đây? Tiểu Hoắc nói sao? Anh ấy bảo con muốn làm gì thì làm. Anh ấy sẽ chống lưng cho con. Đồng chí Tiểu Hoắc này đúng là rất tốt. Con đấy à, ánh mắt chọn đàn ông đúng là tốt y như mẹ vậy. Còn tốt hơn cả mẹ nữa. Cái câu đó nói thế nào nhỉ? Cái gì mà Thanh với Lam ấy? Thanh xuất Lam nhì thẳng Lam. Đúng, chính là câu này. Hoàng Quế Hương vô cùng tự hào. Con gái xuất sắc, con rể cũng là hạng nhất luôn. Trở lại phòng bệnh, một bất ngờ lớn hơn còn đang đợi cô ở phía trước. Chào đồng chí Lăng Vãn, chiều nay chúng ta gặp nhau rồi đấy. Tôi tên Đinh Cường, là bạn chiến đấu của lão Hoắc. Đây là chị dâu của cô, Hoàng Xuân. Nếu cô không phiền, tôi gọi cô một tiếng em dâu nhé. Chào anh Đinh, chào chị dâu ạ. Vừa nãy Hoắc Tiêu cũng nhắc đến anh Đinh trong điện thoại. Đây là mẹ tôi, đồng chí Hoàng Quế Hương. Mẹ tôi làm việc ở cung tiêu xã. Sau này chị dâu muốn mua đồ gì khó kiếm, cứ tìm mẹ tôi, bà ấy sẽ để dành trước cho chị. Thế thì quý hóa quá. Thím à, sau này cháu phải làm phiền thím thường xuyên rồi. Không phiền gì đâu. Tôi đã bảo nhìn cô là thấy thân thiết rồi mà. Hóa ra chúng ta là người cùng họ Hoàng. Đợi Vãn Vãn xuất viện, mọi người nhớ qua nhà tôi chơi nhé. Thím em dâu. Lão Hoắc bảo tôi sắp xếp phòng bệnh cán bộ cho cô. Tất cả đã làm xong xuôi rồi, giờ chúng ta chuyển qua đó luôn. Sau khi xếp phòng xong, vợ chồng Đinh Cường để lại quà cáp, hỏi thăm vài câu rồi ra về. Lăng Vãn thấy trời không còn sớm, liền giục mẹ Hoàng Quế Hương. Mẹ mau về đi, không là chú Trương lại sốt ruột đấy. Ngày mai mẹ còn phải đi làm. Chị Cao ở phòng nhân sự đơn vị con sẽ đến chăm sóc con. Mẹ mới vào cung tiêu xã, không được để người ta nắm thóp đâu. Cô còn định mượn danh nghĩa đồng chí Hoàng Quế Hương để lén lút bán đồ kiếm lời, nên công việc bán hàng nhất định phải giữ lấy. Lúc mẹ đi mua cháo, đã gọi điện đến nhà máy của chú Trương rồi. Tối nay mẹ sẽ ở đây trông con. Sáng mai mẹ sẽ đi làm thẳng từ bệnh viện. Đạp xe của con đi, không lo bị trễ giờ đâu. Lăng Vãn nghe vậy cũng không từ chối nữa, mà kéo Hoàng Quế Hương lại nói ra ý định. Mẹ thấy lần này chúng ta có thể dựa vào chuyện này mà kiếm một căn nhà không? Ha ha ha, sao con không nghĩ mình bay lên trời luôn đi? Lên trời thì dễ thôi, sau này chị còn đưa em lên trời được. Chẳng phải là đi máy bay sao? Cùng lắm thì đợi 20 năm nữa. Đúng là sư tử ngoạm, đòi cả ngàn tệ. Họ chưa chắc đã đưa mà còn đòi cả nhà. Em muốn một cái sân vườn riêng biệt, có thể tự làm nhà tắm, còn có cả bếp, để khỏi phải hệ nấu món gì là bị người ta dòm ngó, làm như có tiền có phiếu mà không dám ăn thịt hàng bữa. Giờ trời tối rồi, đừng có mà nằm mơ giữa ban ngày. Nhưng mà cũng không phải là không thể. Dù gì cũng tống tiền được cả ngàn tệ. Cầm ngàn tệ đổi lấy cái sân nhỏ cũng hợp lý mà. Cùng lúc đó,
Trương Học Minh vừa về đến nhà, đã vội vàng thu dọn vài bộ quần áo của Hoàng Quế Hương, cầm theo đồ vệ sinh cá nhân lao đến bệnh viện. Bố, bố làm sao thế này? Quế Hương, Vãn Vãn bị người ta đánh chấn thương sọ não rồi. Mẹ các con đang trông ở đó. Bố đi xem con bé đây. Dạ bố đợi con với mẹ. Bọn con cũng đi xem Vãn Vãn thế nào. Đứa nào gan hùm dám đánh chị tôi, tôi xử lý nó luôn. Thế là cả nhà vội vã chạy đến bệnh viện. Bao Yến và Trọng Hồng Mai lần đầu thấy Lăng Vãn gặp Hạ, trong lòng thầm hả hê. Nhưng vừa tới nơi, biết Lăng Vãn chuyển sang phòng cán bộ thì không thể cười nổi nữa, chỉ còn lại sự ghen tị nồng nặc. Ông đến thì đến, dắt theo lắm người thế làm gì? Vãn Vãn cần nghỉ ngơi. Dì à, bọn con đến thăm Vãn Vãn. Tuyệt đối không làm phiền em ấy tĩnh dưỡng. Vãn Vãn à, còn khó chịu không con? Chị, ai đánh chị nói em nghe. Em sẽ gọi anh em đến quậy nát nhà chúng nó. Vãn Vãn, con thấy sao rồi? Ai đánh con thế hả? Người đánh con thân phận không vừa đâu nhỉ? Nếu không sao lại được ở phòng bệnh cán bộ thế này. Bị đánh một tí mà được ở phòng bệnh sang trọng thế này tôi cũng cam lòng. Dù sao cũng được hưởng thụ 2 ngày. Lăng Vãn không hề hé răng, duy trì thiết lập nhân vật yếu ớt, chóng mặt buồn nôn, hỏi cái khỉ gì không biết. Bảo là đến thăm một cái rồi đi. Giờ thấy người rồi đấy. Thấy rồi thì biến lẹ đi. Đi thăm người bệnh mà vác tay không đến, còn ra vẻ anh chị dâu nữa chứ. Anh hai, chẳng lẽ hợp tác xã đóng cửa hết rồi sao? Anh dám bảo trong phòng mình không có lấy một màu đường đỏ nào không? Thế bình thường vợ anh cứ lén la lén lút. Và nước đường đỏ ở đâu ra thế? Từ trên trời rơi xuống chắc. Còn chị dâu cả nữa. Chị lén lút cho mấy đứa nhỏ nhà chị pha bột sữa. Chú út vừa mới tới một cái là chị đóng sầm cửa lại ngay. Quay đi quay lại còn dạy con là không có uống. Mông còn chưa lau sạch đã bày đặt nói dối. Ai thèm mấy thứ đó chứ? Đi, đừng có đứng đây nữa. Giờ ông ấy cũng nhìn thấu rồi. Con cái đều chẳng nhờ vào được gì. Chỉ có Quế Hương và Vãn Vãn là đáng tin. Đuổi hết mọi người ra ngoài, Trương Học Minh lại bàn với Hoàng Quế Hương. Chuyện chăm sóc và đưa cơm không cần đến ông đâu. Ở chỗ làng của Vãn Vãn có người đến chăm rồi. Mai tôi cũng phải đi làm. Buổi trưa tôi sẽ mang cơm qua cho nó. Ông bảo Hồng Cường đi ăn căng tin đơn vị với ông đi. Nói xong bà rút ít tiền và phiếu đưa cho Trương Học Minh. Đồng chí Trương mỗi tháng đều không giữ riêng cho mình xu nào. Kiếm được bao nhiêu đều đưa hết cho Hoàng Quế Hương. Lúc nào cần dùng tiền mới hỏi xin bà ấy. Trương Học Minh gật đầu, lại nhìn Lăng Vãn trên giường. Con đừng sợ, cứ tiêu tiền đi, ra tiệm cơm nhà nước mua cho Vãn Vãn ít canh gà bồi bổ. Nếu không đủ tiền hay phiếu, để tôi lên đơn vị mượn người ta một ít. Biết rồi, không cần mượn đâu. Vãn Vãn cho tôi không ít rồi. Trương Ái Minh vừa đi xuống lầu, đang nghe thấy Bao Yến lẩm bẩm oán trách. Cái con nhỏ Lăng Vãn đó mạng sao mà lớn thế không biết. Đến cả phòng bệnh cán bộ cũng tới lượt nó ở. Ông trời thật là không có mắt mà. Cái loại người vừa nghèo vừa ác như nó, sao ai cũng nuông chiều nó vậy chứ? Đúng là tức chết đi được. Thôi mà chị dâu, Lăng Vãn số tốt, bố lại còn thiên vị nó nữa. Chúng ta thì làm được gì cơ chứ? Cái lão già lầm cầm đó, đến con ruột là ai cũng chẳng phân biệt nổi. Đúng là có mẹ kế là có luôn bố dượng mà. Tim gan thì thiên vị hết cho người ngoài rồi. Hừ, đợi đến lúc lão già đi không nổi nữa mới nhớ đến con ruột thì đã muộn rồi. Đừng hòng chúng tôi hầu hạ lão, cứ để cái đứa lão thiên vị đi mà hầu. Chị dâu than vãn vài câu là được rồi. Đầy dãy ra đây ra cứ đem tiền với nhà cho đứa mình cưng nhất. Cuối cùng thì sao? Lúc dưỡng già lại đổ hết lên đầu đứa con hiền lành. Anh cả với anh hai nhà mình tâm tính tốt, không đấu lại được đâu. Hừ, hóa ra thằng cả thằng hai lại oán hận đến thế. Trương Ái Minh cười trong sự tức giận. Giây phút này ông cảm thấy bản thân mình thực sự đã nhìn thấu tất cả rồi. Trong phòng bệnh, Lăng Vãn đưa cho Trương Hồng Cường đang lì lợm không chịu đi một túi đầy hạt hướng dương và kẹo. Ra ngoài đi dạo đi, mồm mép lanh lẹ vào, rồi vô tình để lộ tin bố mẹ đang sốt sắng muốn tìm nhà ra. Cứ bảo mẹ là mẹ kế, ở nhà sống khổ sở lắm. Các anh chị đều đã lập gia đình hết rồi, ai cũng đề phòng mẹ, bảo mẹ hay thở ngắn than dài. Nếu mà có được một cái sân nhỏ riêng biệt thì bảo mẹ làm gì mẹ cũng cam lòng. Em phải lanh lẹ lên đấy, đừng có tự nhiên nói ra, phải để người ta mớm lời, rồi mới giả vờ vô tình nói, biết chưa? Dù sao mấy anh chị cũng vừa mới đi, chắc chắn họ sẽ hỏi về quan hệ giữa chúng ta đấy. Đúng lúc em định nói, chị, em hiểu ý chị rồi. Chị cứ chờ mà xem, đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ. Đi lượn một vòng đi. Cái thằng này bình thường cứ ngửa mắt thật sự, thế nên nó mới làm đại ca hội con nít được chứ.
Mẹ, nếu thực sự lấy được rồi, căn nhà sẽ để tên của mẹ. Dù sao chuyện này từ đầu đến cuối đều do mẹ ra mặt. Con là người bệnh, chả biết gì hết. Được, mẹ nghe theo con. Đối với việc gánh tiếng xấu cho con gái, Hoàng Quế Hương không hề thấy khó khăn chút nào. Trương Hồng Cường lượn lờ mãi không thấy về. Hoàng Quế Hương thấy trời đã muộn, liền đi lôi cái ông con này về. Lúc tìm thấy nó đang tám chuyện với một nhóm các bà các cô. Ông cụ giường số 12 bị con dâu tác động vật lý đấy. Con trai ông ấy cả đời chẳng dám hò hé lời nào. Ông cụ giường 12 đúng là đáng thương. Thế này chẳng phải sinh ra một đứa vô dụng sao? Sau này cháu lấy vợ phải mở to mắt ra nhìn. Phải tìm người nào dịu dàng, biết làm việc nhà, biết hầu hạ mẹ và chị cháu. Điều kiện như cháu thì khó tìm đối tượng lắm. Thì bỏ thêm nhiều tiền sính lễ là được chứ gì. Như nhà ông Lưu ở khu tập thể chúng ta ấy, ông ấy nhận 200 tiền sính lễ, rồi gả con cái út cho một lão già 50 tuổi. Trương Hồng Cường, chào các bà các bác, cháu về nhé. Mai cháu lại ra đây tám chuyện tiếp. Cho mày ra ngoài nói linh tinh này. Bà đây lâu không xử mày nên mày nhớ đúng không? Con đòi sính lễ cao à? Mày có tiền không mà dám nổ to thế? Mẹ thấy mày ngứa đòn rồi đấy. À, đau. Mẹ ơi, mẹ nhẹ tay chút. Con sai rồi, con không dám nói bậy nữa đâu. Bảo mày đi làm việc chính. Mày làm nhảm cái gì thế, mẹ? Việc chính con làm nhảm xong xuôi rồi. Thật mà, các bà ấy đều biết mẹ làm mẹ kế chẳng dễ dàng gì. Muốn tìm một căn nhà để dọn ra ngoài. Hoàng Quế Hương bán tin bán nghi. Thằng danh con sao lại thích hóng hớt chuyện đàn bà thế nhỉ? Đợi đến ngày hôm sau khi chị Cao tới, Lăng Vãn đang tựa vào đầu giường xem tập ngữ lục. Chị Cao cũng không khỏi kinh ngạc. Đồng chí Lăng Vãn vậy mà lại được ở phòng bệnh cán bộ. Đến cả khoa trưởng đồng còn chẳng có cửa mà ở. Lăng Vãn à, em thấy trong người đỡ hơn chưa? Đỡ nhiều rồi à? Chị ngồi đi. Nghe y tá nói phòng này là do chồng em lo liệu cho đấy à? Vâng, đúng là thế à. Anh ấy lo em đi vệ sinh cứ phải đi lại nhiều sẽ bị chóng mặt. Ở phòng cán bộ thì không cần phải chạy ra ngoài đi vệ sinh. Đúng rồi, mẹ em mang cho chị một lon sữa bột 2 cân đây. Đây là sữa bột nội bộ, ở Bách Hóa không có bán đâu. Chị Cao vội vàng cầm lấy, rồi đưa thêm 2 tờ 10 tệ cùng với đường đỏ, đường trắng và ngân nhĩ. Có thể để lại cho chị một ít được không? Được ạ, tối nay em sẽ bảo với mẹ. Kêu bà về nhà lấy sang đây. Tiếng gõ cửa vang lên. Bên ngoài truyền đến tiếng của chủ nhiệm Hứa. Lăng Vãn vội vàng nằm xuống. Chị Cao, chị cứ bảo là em vừa mới ngủ nhé. Có chuyện gì thì cứ bảo họ đi mà tìm mẹ em. Nói là bây giờ đầu em đang vắng vất. Bác sĩ dặn là phải nghỉ ngơi thật nhiều, không được lao lực quá sức. Tiếng gõ cửa vang lên. Lăng Vãn vội vàng nằm xuống. Chị Cao, chị cứ nói là em vừa mới ngủ. Có chuyện gì thì bảo họ tìm mẹ em mà nói. Nói là giờ đầu em đang vắng vất. Bác sĩ dặn phải nghỉ ngơi nhiều, không được làm phiền đâu. Chị Cao đáp. Nể tình hộp sữa bột được giảm hẳn 20 đồng. Bà chị tự bồi thêm tình tiết, đẩy vấn đề lên tầm cao mới. Chủ nhiệm Từ, mọi người nhỏ tiếng thôi. Đồng chí Lăng Vãn đêm qua khó ở cả đêm, giờ mới vừa chợp mắt được một lúc. Lăng Vãn, con bị mẹ mắng cho một trận té tát. Trách con bé đến báo án còn không biết. Chủ nhiệm Từ à, Tiểu Lăng hôm qua đã dặn đi dặn lại. Chuyện này không được cho mẹ con bé biết. Các người hay thật đấy, cứ phải lon ton tìm đến tận nhà mẹ người ta mà ra ai. Đồng chí Cao, phiền chị đưa chúng tôi gặp. Đồng chí Lăng Vãn, chúng tôi đến đây là muốn xin lỗi. Mong cô ấy tha thứ. Phía đồng chí Lăng Vãn, chúng tôi sẽ dốc sức bồi thường. Nhưng còn con gái tôi, hy vọng cô ấy giơ cao đánh khẽ tha cho nó một con đường. Nếu không thì cả đời con bé coi như tiêu đời. Có phải ông định nói là đồng chí Lăng Vãn chẳng qua chỉ bị chấn động não nằm viện vài ngày, còn con gái ông thì phải vào nhà đá bóc lịch? Nhưng chuyện đó thì liên quan gì đến đồng chí Lăng Vãn? Đồng chí Lăng Vãn từ đầu đến cuối đều là người bị hại. Nếu Từ Huệ không làm chuyện sằng bậy thì con bé sao mà vào đó được? Qua miệng của các người, tất cả bỗng chốc trở thành lỗi của đồng chí Lăng Vãn. Bộ chưa tác động vật lý cho đồng chí Lăng Vãn bay màu là không cam lòng hả? Bố Từ bị mắng cho cứng họng, vì trong thâm tâm ông ta đúng là nghĩ như vậy thật. Liên quan gì đến bà? Bà là ai mà đến lượt bà lên tiếng hả? Bà là cái thá gì chứ mà quản chuyện bao đồng? Tôi chẳng là cái thá gì cả, nhưng nhà tôi không có hạng con gái phải đi bóc lịch. Đào Huệ Lam, bà quá đáng rồi đấy. Nói năng kiểu gì vậy hả? Cơ quan cử trị đến để chăm sóc đồng chí Lăng Vãn,
chứ không phải để chị đến làm mâu thuẫn thêm gay gắt. Được rồi, tôi không nói nữa. Nhưng chuyện này các người không tìm được đồng chí Lăng Vãn đâu. Đồng chí Lăng Vãn sao mà đấu lại được ông ta chứ? Các người đi mà tìm đồng chí Hoàng Quế Hương ấy. Anh cả, anh cũng thấy rồi đó. Chị dâu hoàn toàn không có thái độ muốn giải quyết vấn đề. Chuyện này tôi cũng đã bất lực rồi. Mọi người tự nghĩ cách đi vậy. Chị về đi. Chuyện này chị đừng xen vào nữa. Ông ta lo sợ Vương Tố Phân lại làm hỏng chuyện lần nữa. Thế là cha của Từ Huệ liền đi sang khu nội trú thường. Ông ta có người quen của bạn làm chủ nhiệm ở đây. Ông ta nghi Lăng Vãn chỉ đang diễn kịch, chưa biết rõ bệnh tình. Thì lại nghe được một tin đồn. Nghe nói cô ấy ở trong một gia đình rổ giá cặp lại. Mấy anh chị dâu đang muốn tống khứ hai mẹ con họ đi. Giờ mẹ cô ấy đang sốt xình xịch đi tìm nhà đấy. Sợ là ở tiếp sẽ bị lũ chuột nhắt đó cắn xé. Nhà đất ư? Ông ta đang làm việc ở cục quản lý nhà đất. Và lại trong tay ông ta còn đang nắm một căn hộ nhỏ. Trong tay đã có sẵn con át chủ bài. Lập tức trong lòng thấy tự tin hẳn lên. Ông ta vội vàng đến hợp tác xã tìm bà Hoàng Quế Hương. Ông đừng có phí công vô ích nữa. Tôi sẽ không rút đơn kiện đâu. Đồng chí Hoàng Quế Hương này, tôi cũng không vòng vo với bà làm gì nữa. Tôi dùng một căn nhà để đổi lấy việc bà rút đơn kiện. Ông ta thực sự không còn thời gian để dây dưa. Thời gian càng kéo dài thì ảnh hưởng của sự việc sẽ càng tệ hại. Chuyện này cũng sẽ gây ảnh hưởng cực xấu đến ông ta. Cái gì? Cho nhà á? Giấc mơ của Vãn Vãn đêm qua trở thành sự thật rồi sao? Tôi không cần nhà. Tôi cần sự công bằng. Vợ ông lấy công việc ra để chèn ép tôi. Con gái ông lại bắt nạt con gái tôi. Cả nhà ông đúng là lũ quan liều hách dịch. Bồi thường thêm cho mọi người 800 tệ nữa. Chuyện này là do bên chúng tôi làm sai. Tôi khẩn thiết xin bà hãy tha thứ. Ông định dùng đạn bọc đường để mua chuộc nhân dân lao động sao? Ha, cho thêm nữa đi nào. Đừng có liên lạc với tôi. Hãy dùng đạn bọc đường anh tạc tôi thật mạnh vào đi. Kiểu liên thanh tạch tạch ấy. Hoàng Quế Hương xin nghỉ để đi xem nhà với ông Từ. Vị trí của khu nhà nằm giữa xưởng cơ khí Hồng Tinh và đồn đoàn kết. Là một đại tạp viện 2 lớp sân. Hoàng Quế Hương hài lòng vô cùng. Liền về nhà lấy sổ hộ khẩu các thứ. Cùng ông Từ đến sở quản lý nhà đất làm thủ tục chuyển nhượng. Hoàng Quế Hương nhanh chóng đến đồn công an rút đơn. Đinh Cường vừa hay đang ở đồn. Anh ta không làm thủ tục ngay, mà gọi Hoàng Quế Hương ra một góc hỏi. Có phải họ ép bà không? Nếu có thì bà đừng sợ. Vì đã có tôi ở đây, sẽ không để bà phải chịu thiệt đâu. Hoàng Quế Hương muốn khóc. Bà đúng là bị ép thật. Bị đạn bọc đường ép cho tới tấp. Vãn Vãn nói Từ Huệ là đồng đội của Tiểu Hoắc. Đã là đồng đội của Tiểu Hoắc, họ lại thành khẩn xin lỗi rồi. Thì chuyện này cứ thế bỏ qua đi. Nếu không Tiểu Hoắc và đồng đội cũng khó nhìn mặt nhau. Mê mông, chắc là Từ Hoàn Minh đã đi cầu xin Hoắc Tiêu rồi. Thế là Đinh Cường dứt khoát làm thủ tục rút đơn kiện luôn. Đợi mọi người đi hết, liền gọi điện cho Hoắc Tiêu. Lão Hoắc à, Từ Hoàn Minh cầu xin cậu rồi à? Mẹ vợ cậu đến rút đơn rồi kìa. Vụ này vợ cậu chịu uất ức rồi đấy. Vì nể mặt cậu mà bỏ qua, đúng là hiền thục đại lượng. Hoắc Tiêu nhướng mày, trả lời qua loa vài câu rồi cúp máy. Thực tế thì Từ Hoài Dân đúng là có tìm anh, nhưng anh không đồng ý. Hoắc Tiêu cúp máy rồi đến sư bộ báo cáo. Tiểu Hoắc, vào đi, tôi vừa cúp máy của lão thủ trưởng xong. Lão thủ trưởng hỏi tôi đã gặp vợ cậu chưa? Khi nào cậu định cho vợ đi theo quân đội? Cô ấy vừa mới đi làm. Nhiệt huyết và tính tích cực với công việc vẫn còn cao lắm. Đợi cô ấy làm một thời gian rồi tính. Hơn nữa 2 năm tới nhiệm vụ của tôi cũng khá nặng. Cô ấy có theo quân đội cũng chẳng thấy bóng dáng tôi đâu. Chi bằng cứ đợi thêm. Hôm nay tôi đến là muốn đề xuất vài ý kiến về việc diễn tập. Tôi thấy lâu ngày không đánh trận, không đấu tranh. Ý thức cảnh giác của một số đồng chí đã giảm sút nghiêm trọng. Cứ kéo dài tình trạng này sẽ tạo nhiều sơ hở cho mật thám của kẻ địch. Tôi đề xuất cuộc diễn tập lần này nên bố trí thêm vai kẻ nằm vùng ở cả hai bên xanh và đỏ. Họ sẽ chịu trách nhiệm gây nhiễu thông tin của người chỉ huy. Diễn tập vừa phải kiểm tra năng lực chỉ huy tác chiến của các sĩ quan, vừa phải kiểm tra khả năng phân tích và phán đoán của họ. Được đấy, cậu đừng đi vội. Để tôi báo mọi người họp một lát. Cậu cùng tham gia nhé. Giải thích chi tiết cho anh em về ý tưởng của cậu đi Hoắc Tiêu. Cuộc diễn tập này, cả Quách Húc Dương và Từ Hoài Minh đều tham gia với tư cách chỉ huy. Thắng thua sẽ quyết định việc thăng chức hay chuyển ngành. Trở về trung đoàn, anh gọi điện cho Lăng Vãn. Hôm nay em thấy đỡ hơn chưa? Vâng, em đỡ nhiều rồi ạ. Mẹ rút đơn kiện rồi phải không? Vâng, rút rồi ạ. Ai bảo anh trai anh ấy là đồng đội của anh chứ? Mẹ em là nể mặt anh mới rút đơn đấy. Nếu không thì dù bọn họ có đưa ra điều kiện gì, mẹ em cũng không đời nào đồng ý đâu. Hoắc Tiêu im lặng một lúc,
Lăng Vãn cũng không biết anh có tin hay không, đang nghĩ xem nên lấp đến thế nào. Lúc đang định giải thích thêm, Hoắc Tiêu lên tiếng, nghe anh này, cảm ơn em nhé, cũng không còn sớm nữa, em nghỉ ngơi đi. Anh chàng này gọi điện là để quan tâm mình, hay là gọi để dò xét mình đây? Thôi kệ đi, chẳng quan tâm nữa, dù sao thì nhà cũng đã về tay mình rồi. He, quay lại phòng bệnh. Hoàng Quế Hương đang hớn hở gọt táo cho Lăng Vãn. Vỏ táo được gọt vừa mỏng vừa dài. Mẹ ơi, mẹ cũng phải để lại tí thịt chứ. Vỏ táo gọt ra chắc chắn là không vứt đi rồi. Trương Hồng Cường chịu trách nhiệm ăn chỗ đó. Giây phút này Lăng Vãn thấy cậu em trai hờ này giống như một cái thùng rác nhỏ vậy. Cô hào phóng đưa một quả táo cho Trương Hồng Cường. Đừng ăn vỏ nữa, ăn táo đi này. Cái đồng chí này mới sướng được vài ngày đã bắt đầu thấy bay bổng rồi. Vỏ táo mà nói bỏ là bỏ ngay được. Mẹ nói cho con biết, táo này là của mẹ, vỏ táo cũng là của em. Lăng Vãn bị nó chọc cười. Hoàng Quế Hương đá nó một cái. Trương Hồng Cường kêu la quá mức. Bà nhét tiền phiếu cho Hồng Cường, con đi đón bố ta làm đi. Rồi đưa bố con đến tiệm cơm quốc doanh mua đồ ăn. Mua một phần canh gà cho chị con, mua thêm một phần vịt kho khoai môn, mua thêm một con cá nấu cay nữa. Sau khi đổi Trương Hồng Cường đi, Hoàng Quế Hương liền hớn hở kể với Lăng Vãn về chuyện căn nhà. Căn nhà đó tốt thật sự luôn còn ạ. Hàng xóm láng giềng mẹ cũng đã hỏi thăm rồi, toàn là người có công việc đàng hoàng, nhà cửa rộng rãi, còn có sân, phòng khách rộng khoảng 7-8 mét vuông, nhà chính rộng 6-7 mét vuông, ngay cả nhà kho cũng rộng đến 5-6 mét vuông lận. Mẹ cứ tưởng phải tốn mất mấy ngày cơ. Ai dè ông ta vừa lên đã bảo cho nhà luôn. Sau này cứ bảo nhà là do con rể tương lai thuê giúp. Với chú Trương của con cũng nói như vậy nhé. Ông ta còn đưa thêm 800 tệ và một đống phiếu cho mẹ nữa. Chỗ tiền phiếu này con cứ cầm lấy hết đi. Trời ơi, đến giờ mẹ vẫn còn thấy choáng váng đây. Con bảo sao ông ta lại sảng khoái thế nhỉ? Lăng Vãn lấy một nửa, cặp mặt chia đôi. Mẹ đã đứng ra gánh tiếng xấu rồi, nên chia thêm một nửa nữa. Ông ta là cán bộ, vấn đề của Từ Huệ không giải quyết sẽ ảnh hưởng đến ông ta. Ông ta đến bệnh viện mà bị từ chối vào cửa, chắc chắn sẽ tìm cách nghe ngóng về con. Tối qua con bảo Hồng Cường đi làm tư tưởng, bắt đầu có tác dụng rồi đấy. Nhưng bố của Từ Huệ đúng là quá bộc trực, y hệt như mẹ của Quách Húc Dương vậy. Có điều, con vừa khởi đầu đã hốt được một công việc của nam chính và một căn nhà của nữ chính. He, cảm giác thành tựu vãi luôn. Quả nhiên muốn giàu nhanh vẫn phải dùng chiêu đen ăn đen. À nhầm, cái này gọi là thực thi công lý. Họ Từ kia, sao ông lại đem nhà cho người ta rồi? Lúc đó đã nói rõ là căn nhà đó để cho em trai tôi mà. Bà quậy đủ chưa? Lúc Huệ Nhi mới về, bà chẳng thèm hỏi han lấy một câu. Trong lòng trong mắt bà, có phải chỉ có việc bà gả đi thôi không? Bây giờ tình hình nhà thế nào bà không biết à? Bà còn định làm loạn thêm sao? Hơn nữa, ngôi nhà lúc đầu đã nói rõ không phải cho. Cuộc sống này bà muốn sống tiếp thì sống, không muốn thì ly hôn đi. Về cái nhà họ Vương của bà đi, nhưng công việc bà phải chuyển cho Từ Huệ. Đừng hòng mang về nhà ngoại. Vương Tố Phân bị dọa cho khiếp vía. Chồng bà chưa bao giờ nổi trận lôi đình như thế. Từ Huệ cúi gằm mặt ngồi trên ghế sofa. Lúc nãy trong nhà cãi nhau đến mức đó mà nó vẫn chơi trơ ra. Bà tưởng Tệ sao lại ra ngoài nhanh thế được. Là dùng căn nhà đó với tiền phiếu để đổi đấy. Vương Tố Phân, tôi cảnh cáo bà, trước đây bà lén lút giúp đỡ nhà ngoại, tôi đã nhắm mắt cho qua rồi. Nhưng bây giờ nhà mình mất trắng, một căn nhà và 800 tệ. Sau này Tệ mua việc làm cũng cần tiền. Bà còn dám lén giúp nhà ngoại nữa thì chúng ta ly hôn. Dựa vào cái gì nó đòi là ông đưa chứ? Ông không biết mặc cả à? Mất nhà rồi thì Kim Bảo biết làm sao? Đủ rồi, dựa vào cái gì á? Bà còn hỏi dựa vào cái gì? Dựa vào việc chồng của Lăng Vãn là lãnh đạo của Hoài Dân. Dựa vào việc nếu chồng nó làm khó Hoài Dân, chỗ nào cũng gây hấn với Hoài Dân, thì tương lai của con trai bà coi như bỏ. Lãnh đạo của anh trai à? Cái lão hóa vợ gần 50 tuổi đó hả? Lăng Vãn đi gả cho một lão hóa đã có cả cháu để làm vợ kế, làm mẹ kế, làm bà kế cho người ta. Quả nhiên mẹ như thế nào thì con gái cũng là cái loại đáng yêu đó. Đúng là mặt dày, tôi thì khác. Tôi sẽ gả cho đồng đội của anh trai, gả cho Hoắc Tiêu, đợi tôi thành phu nhân trung đoàn trưởng, sẽ quay lại xử lý Lăng Vãn. Ai chà, kể từ lúc Vãn Vãn nhà mình có người yêu, lại có cả công việc nữa, ông Trương cứ gọi là được hưởng sái con bé. Nửa tháng này lượng thịt ăn bằng cả năm trước cộng lại. Hoàng Quế Hương lườm ông một cái, rồi gắp cho ông một miếng cổ vịt.
Có phúc thì cứ hưởng đi. Vãn Vãn biết ông thích ăn vịt kho nưa, nên mới đặc biệt dặn Hồng Cường đi mua đấy. Chị con có dặn con gì đâu nhỉ? Thôi kệ đi, mẹ nói sao thì là vậy. Khẩn trương lên, ăn xong mẹ sẽ thông báo một tin vui. Nghe tin vui từ bà Hoàng Quế Hương khiến Trương Học Minh và Trương Hồng Cường ăn nhanh như gió. Ăn xong Trương Hồng Cường chủ động đi rửa cặp lồng. Mẹ, đợi con rửa xong xuôi rồi hãy thông báo nhé. Con cũng là thành viên quan trọng trong nhà, sao có thể vắng mặt được chứ? Lăng Vãn mỉm cười. Khung cảnh ấm áp thế này cô thực sự rất thích. Chuyện của Vãn Vãn ấy, nhà bên kia đã bồi thường 800 tệ và một ít phiếu. Mẹ, đây mà gọi là tin vui á? Chị con bị người ta đánh đến mức nhập viện. 800 tệ mà bù đắp nổi những gì chị con phải chịu sao? Mẹ, con cứ bày tỏ quan điểm trước. Con nhất quyết sẽ không tha thứ cho bọn họ đâu. Quay đầu con sẽ đi tháo van xe bọn nó. Con phải xử lý luôn cái yên xe đạp của chúng nó nữa. Chuyện của chị con mà cần con tha thứ chắc. Chuyện của chị cũng là chuyện của con. Sao con lại không có quyền không tha thứ chứ? Lăng Vãn vội nhét miếng táo vào miệng cậu. Em có quyền. Chị cũng đâu có tha thứ cho họ. Chỉ là tiền thì không thể không lấy. Nếu không thì quá hời cho họ rồi, đúng không? Không thể để họ hời như vậy được mẹ. Mẹ xem, giác ngộ của mẹ không cao bằng chị con rồi. Không ngoài dự đoán, Trương Hồng Cường cuối cùng vẫn bị đồng chí Hoàng Quế Hương tiện tay tét cho mấy phát. Nhưng mấy ngày nay ăn uống tầm bổ tốt, thằng bé đã có da có thịt hẳn. Đánh vào thế này hẳn ra. Tin vui là con rể đã giúp thuê một cái sân ở phía ngõ Quế Hoa, có thể trực tiếp dọn qua đó luôn. Lão Trương, chủ nhật này ông dẫn mấy đứa học trò sang phụ một tay. Chúng ta chuyển đồ đạc qua đó một chuyến là xong. Sao lại phí tiền thuê nhà thế hả? Nhà mình không phải vẫn còn chỗ ở sao? Tiền này phải để dành cho hai đứa nó chứ. Con phải sinh con đẻ cái nữa, nuôi con trẻ tốn kém lắm đấy. Không thuê nhà chẳng lẽ lại ở đó để thiên hạ đàm tiếu à? Chẳng phải đã chia gia sản rồi sao? Căn nhà đó có trả lại được không? Chú Trương à, không trả được đâu. Trả là lỗ nặng đấy. Anh ấy là sĩ quan quân đội, nếu không thuê nhà thì không nhận được phụ cấp nhà ở đâu. Giá thuê này so với thuê ngoài cục quản lý nhà đất thì rẻ được một nửa lận. Chú cứ yên tâm đi, thuê căn này chỉ có hời chứ không lỗ. Nhưng mà đừng có kể với ai, cứ bảo là do anh ấy sắp xếp hết. Mình không biết gì thêm là được. Trương Học Minh lập tức bị Lăng Vãn thuyết phục luôn. Vậy đó là tổ ấm của Vãn Vãn và Tiểu Hoắc rồi. Tôi dọn qua đó ở liệu có tiện không? Vãn Vãn ở một mình em không yên tâm. Em chắc chắn phải qua đó ở cùng con rồi. Nếu ông thấy ngại thì đừng đi. Trương Học Minh vội vàng lắc đầu. Ông ấy đời nào chịu xa vợ mình. Chúng ta cùng dọn qua đó. Căn nhà bên khu tập thể vẫn là của mình. Khi nào Tiểu Hoắc về thì mình lại về đó ở. Dĩ nhiên rồi, ông với Hồng Cường cũng phải thỉnh thoảng về đó ngủ. Chứ nếu lâu ngày không về, lỡ có người cậy khóa rồi chiếm luôn cái nhà thì sau này lại mệt mỏi ra. Lăng Vãn ở lại bệnh viện thêm 3 ngày. Dù sao cũng cần phải diễn cho xong kịch bản. Trong lúc đó, quan hệ giữa chị Cao với Lăng Vãn tiến triển thần tốc, cứ gọi là thăng cấp vèo vèo. Lúc Lăng Vãn cùng chị Cao đi làm thủ tục xuất viện thì bắt gặp Từ Huệ. Mặt mũi Từ Huệ đầy vết thương, đang được người ta đẩy đi kiểm tra bằng xe lăn. Cô ta bị làm sao thế nhỉ? Nghe đâu mấy hôm trước cãi nhau với người nhà. Đêm hôm chạy ra ngoài nên bị người ta tác động vật lý. Cô ta không phải nữ chính sao? Hào quang nữ chính đâu mất rồi? Lẽ nào cái thân nữ phụ độc ác này lại đánh bay luôn hào quang nữ chính của cô ta rồi? Con cái con lứa đêm hôm khuya khoắt chạy ra ngoài, rốt cuộc là bị đánh hay là... Ai mà biết được chứ? Cô ta chỉ cho kiểm tra tay chân thôi. Còn những chỗ khác thì nhất quyết không cho xem. Thôi đừng nói nữa, nhà cô ta có người làm quan đấy. Nhớ đâu truyền ra mấy chuyện không hay. Ba mẹ vô lý của cô ta chắc chắn sẽ tố cáo các chị tội vu khống Từ Huệ cho xem. Ba mẹ đó đúng là không phải dạng vừa đâu. Chị Cao à, chị nhất định đừng để bà ta bám lấy nhé. Không hiểu sao, Lăng Vãn luôn có một linh cảm không lành. Chị Cao, hôm nào em mời chị đi ăn nhé. Em về trước đây, chị nghỉ ngơi cho khỏe. Lãnh đạo phê duyệt cho em nghỉ ốm 3 ngày đấy. Mai là chủ nhật rồi. Chủ nhật không tính. Thứ năm em hãy đi làm lại. Yên tâm, không bị trừ lương chuyên cần đâu. Tuyệt quá chị Cao ơi. Chắc chắn là chị đã nói đỡ cho em rồi. Em cảm ơn chị nhé, chị em mình cả, khách sáo làm gì. Tiểu Lăng, em nghỉ ngơi cho tốt nhé.
Quay lại khu tập thể nhà máy cơ khí. Hàng xóm vừa thấy cô là hỏi ngay, ui chà, Tiểu Lăng về rồi đấy à? Nghe nói cháu bị đánh đến chấn thương sọ não hả? Gì thế? Bà cũng thèm bị chấn thương sọ não à? Hay là để cháu tác động cho thằng Đông nhà bà một phát thử xem. Cái con bé này, sao lại nói năng kiểu đó hả? Bà già, cháu đúng là bị chấn thương sọ não thật mà. Có phải bà muốn biết cảm giác đó như thế nào không? Phải đấy, nói cho bà nghe xem mùi vị nó ra sao. Nói không chừng cháu sẽ tác động bà một cái. Là một cái là bà biết ngay thôi mà. Lúc này, người bạn thân của Hoàng Quế Hương chen vào từ trong đám đông. Dắt Lăng Vãn vào nhà. Vãn Vãn à, cháu sao rồi? Đỡ hơn chút nào chưa? Dì bảo dì đến thăm cháu mà mẹ cháu không cho. Dì mà chẳng thèm nói cho dì biết cháu nằm ở đâu. Bực thật, cháu khỏi hẳn rồi mới xuất viện đấy à? Không sao là tốt rồi. À thì, mẹ cháu nhờ cô hầm canh gà cho cháu đấy. Hầm với hạt dẻ hẳn hoi. Cháu cứ về nhà nghỉ ngơi đi, lát cô bưng qua cho. Mẹ cháu tối muộn mới đi làm về. Bảo cháu không cần chờ bà ấy ăn cơm đâu. Ái cha, mẹ cháu giờ đúng là có phúc thật. Đã trở thành một nhân viên bán hàng vẻ vang rồi. Đúng là làm nở mày nở mặt hội chị em khu tập thể. Thím Năm và Hoàng Quế Hương tình cảm rất tốt. Hoàng Quế Hương có được công việc tốt như vậy, bà ấy cũng vui lây. Sau này cháu muốn gì hay thiếu gì cứ bảo với mẹ cháu, để mẹ cháu giữ lại cho mấy món hàng lỗi nhé. Lợi ích của việc chị em tốt có công việc xịn chẳng phải là đã thể hiện rõ rồi sao? Chờ đến ngày hôm sau, ba đồ đệ của Trương Học Minh đẩy 3 chiếc xe ba gác tới. Vợ chồng Trương Hồng Kỳ và Trương Hồng Binh đều ngây người. Không phải trừ bố vì bố là sao? Chuyển nhà chứ sao? Hai con mắt để làm cả nhà. Phụ một tay đi, hai cậu con trai bị coi như lao động khổ sai. Sau khi chuyển đến sân nhỏ, ai ngờ cổng viện lại bị chặn. Là Vương Kim Bảo, em trai của Vương Tố Phân, dẫn theo một đám người đứng chặn ngay cửa. Vương Kim Bảo thực sự không cam tâm nhường lại căn nhà. Nghĩ tới nghĩ lui liền dắt hội anh em đến cậy khóa. Nghĩ rằng chỉ cần mình dọn vào ở thì sẽ không ai dám đuổi hắn đi. Lúc nhà họ Trương đến nơi, bọn Vương Kim Bảo đã cậy tung ổ khóa cửa rồi. Đồng chí ơi, căn nhà này là phòng tân hôn của tôi. Nhìn cái trận thế này của cô, là định mang theo của hồi môn để gả cho tôi hả? Con bé này trông xinh đẹp phết. Dù sao tôi cũng chưa đăng ký, bên kia đến ít tiền là xong. Chị ta lương cao không sợ đâu, hi hi hi. Đồng chí à, em tên gì thế? Theo anh đi đăng ký kết hôn nhé. Đăng ký xong là căn nhà này có một nửa của em luôn. Lăng Vãn bước vào sân, nhếch môi cười với hắn một cái. Vương Kim Bảo lập tức nhũn cả người ra. Còn định giơ tay ra nắm lấy tay Lăng Vãn nữa chứ. Cứu mạng với. Sàm sỡ phụ nữ nè, cướp đây, đột nhập cướp bóc nè. Ngay sau đó, Lăng Vãn bắt đầu đập bình nước loảng xoảng. Cả cái ca trắng men nữa. Tao là Vương Kim Bảo, các người cứ đợi đấy mà xem. Biết anh rể tao là ai không? Anh rể tao là chủ nhiệm từ Quảng Đông ở cục nhà đất đấy. Mọi người ra mà xem, thói quan liêu đang đàn áp nhân dân lao động đây này. Bà con cô bác ơi, hôm nay chúng dám ngang nhiên xông vào cướp nhà tôi, thì ngày mai chúng cũng sẽ cướp nhà các vị thôi. Hôm nay, chúng dám giở trò đồi bại với tôi giữa ban ngày ban mặt, thì sau này người gặp họa rất có thể là chị em gái của các vị đấy. Tiếng động bên này quá lớn, nên các đồng chí ở khu phố đã nhanh chóng có mặt. Dừng tay, rốt cuộc là có chuyện gì? Chủ nhiệm Cố, ông phải làm chủ cho chúng tôi. Đây là nhà của tôi, là nhà tân hôn của tôi. Họ vừa xông vào là đánh người ngay. Các người xông vào nhà đánh người, ai là kẻ cầm đầu? Tiểu Dương, lôi kẻ cầm đầu ra đây. Pháp luật không trách đám đông, nhưng kẻ chủ mưu thì nhất định phải bắt. Chủ nhiệm Cố vốn quen biết với chủ nhiệm Từ. Vương Kim Bảo lại là em vợ của chủ nhiệm Từ. Ông Từ từng nhờ ông ấy chiếu cố dùm. Đúng là cái đồ sao chổi gây họa. Tất cả là tại nó, giờ thì hại chúng ta thê thảm rồi. Chuyến này mà bị bắt thì công việc chắc chắn không giữ nổi. Mất việc rồi thì cả nhà mấy miệng ăn biết sống sao. Đúng là xui xẻo 8 đời mà. Mới vớ phải lại em chồng như thế. Là tại nó gào thét nên chúng tôi mới ra tay. Đồng chí ơi, thực sự không liên quan đến chúng tôi, đều tại nó hết. Hoàng Quế Hương lao vút tới, tặng ngay một bạt tai, bắt sổ bậy đi. Trương Hồng Kỳ ở bên cạnh kéo hai người ra. Dì Hoàng, sao dì lại đánh người? Chắc một cái tát bất ngờ của Trương Học Minh khiến Trương Hồng Kỳ ngay người ra. Bố ra lầm cầm thật rồi. Bố thiên vị đến mức mù quáng luôn rồi đấy. Vì một đứa phá gia chi tử, một đứa sao chổi mà bố đánh cả con trai ruột sao?
Hành gì Trương cần muốn đoạn tuyệt với bố? Nó hại chúng ta ra nông nỗi này mà bố vẫn còn bênh. Hay bố muốn nó hại chúng con đang xuất hết thì mới vừa lòng? Thằng cả, mày cũng muốn đoạn tuyệt với tao sao? Trương Hồng Kỳ mấp máy môi nhưng không dám nói gì. Trái tim của Trương Ái Dân hoàn toàn nguội lạnh rồi. Chị dâu cả chỉ là tính tình nóng này thôi. Khẩu xà tâm Phật mà. Lời chị ấy nói ba đừng để bụng nhé. Ông cũng chẳng phải hạng tốt lành gì đâu. Quế Hương, sao bà có thể nói năng như thế chứ? Hồng binh nhà chúng tôi là có ý tốt. Với lại Lăng Vãn, bà thật sự nên quản giáo nó đi. Nếu không sau này, chẳng biết còn gây ra đại họa gì nữa đâu. Chúng tôi đều là muốn tốt cho Vãn Vãn thôi. Chiều quá là hại con đấy. Thấy gia đình này bắt đầu lục đục nội bộ. Vương Kim Bảo không chịu để yên, hắn gào khóc kêu đau, lần này không có dăm 700 hay 1.000 tệ. Hắn nhất quyết nằm vạ dưới đất không chịu dậy. Cố chủ nhiệm thiếu kiên nhẫn ngắt lời tranh cãi của nhà họ Trương. Im miệng, tôi hỏi mấy người, ai là kẻ khơi mào? Lăng Vãn ngăn Hoàng Quế Hương đang định lên tiếng. Cô nặn ra vài giọt nước mắt. Đã đến lúc trình diễn kỹ năng thực thụ rồi. Chào chủ nhiệm Cố, chuyện này là do tôi mà ra. Tôi muốn báo án, tôi tên là Lăng Vãn, đây là thẻ công tác của tôi, ngôi nhà này là của chúng tôi. Tôi có đầy đủ giấy tờ thủ tục hợp pháp và do chính đồng chí từ Quảng Đông tiếp nhận xử lý. Nhưng những người này dù biết rõ nhà là của chúng tôi mà vẫn xông vào nhà cướp bóc. Con định giở trò đồi bại với một người nhà quân nhân như nếu tôi mà có chuyện gì, chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến chồng tôi. Nếu anh ấy bị ảnh hưởng mà xảy ra sai sót trong công việc, thì tổn thất đối với quốc gia và nhân dân là không thể đong đếm. Thế nên tôi nghi ngờ, liệu có phải bọn họ đã bị các thế lực thù địch mua chuộc rồi không? Mau đi gọi điện cho chủ nhiệm Từ để giải thích tình hình. Lăng Vãn có chút thất vọng, sao tự dưng ai cũng có não hết vậy? Hesi, lại mất đi mấy đối tượng để tống tiền rồi, lại thiếu mất mấy cảnh vào mặt nữa chứ. Chủ nhiệm Từ nhận được điện thoại, liền vội vàng gọi Vương Tố Phân cùng chạy tới. Đợi đến lúc thấy bộ dạng thê thảm của Vương Tố Phân cả người như phát điên, Kim bảo, ai đánh con ra nông nỗi này? Ha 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 ha. Chị ơi, chính là cái đồ dễ thương kia kìa. Cái đồ dễ thương đó gọi người đánh con sau khi con kiện xong. Hắn lại hướng về phía Lăng Vãn mà gào thét, đồ dễ thương, bây giờ cô mau quỳ xuống dập đầu xin lỗi tôi. Tiểu ra đây sẽ cân nhắc tha cho một người trong các người. Hóa ra lúc này khi giải thích tình hình, hắn ta chẳng nghe lọt tai một câu nào. Con im miệng ngay đi. Cái miệng đó là để ăn cơm, chứ không phải để phun ra mấy lời đó. Chủ nhiệm Cố, tôi có thể chứng minh ngôi nhà này là của hai đồng chí này. Mấy ngày trước tôi cũng đã thông báo cho anh ta rồi. Nhà đã đổi chủ, anh ta không được dùng nữa. Đồng chí Hoàng Quế Hương, đồng chí Lăng Vãn, thật xin lỗi. Là do tôi chưa xử lý tốt các vấn đề tồn đọng của ngôi nhà. Tôi thành thật xin lỗi mọi người. Không sao đâu à, chuyện này không phải lỗi của bác. Xin lỗi nhé, đồng chí Hoàng Quế Hương, đồng chí Lăng Vãn. Lúc nãy là do tôi chưa nắm rõ tình hình. Phó chủ nhiệm chỉ là quá sốt ruột thôi, điều này tôi có thể hiểu được. Sau khi nghe những lời tôi nói, ngài đã không nghe tin từ một phía, mà tích cực xác minh làm rõ. Ngài quả là một vị lãnh đạo tốt, nhân dân lao động chúng tôi chính là cần những vị lãnh đạo tốt. Như ngài, Lăng Vãn đã giữ đủ thể diện cho đối phương. Cố chủ nhiệm cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm. Vương Kim Bảo ngay người thấy từ chủ nhiệm không giúp mình. Cả người hắn ta đờ đẫn luôn, đám du côn bên cạnh hắn cũng đứng hình. Vừa mở miệng đã gây sốc. Cái quái gì thế? Ba họ Hoàng kia không phải là bồ nhí của từ chủ nhiệm đấy chứ? Ồ, hay thật đấy. Anh rể, anh đem nhà tân hôn của tôi tặng cho bồ nhí à? Đồng chí Hoàng, xin lỗi, cô đừng chấp nhặt với nó. Nó vẫn còn là một đứa trẻ mà. Nó vẫn là một đứa trẻ cần bà chị này bế đi vệ sinh à? Để tôi nhắc nhở cho cô biết. Mẹ tôi cũng được tính là thân nhân quân đội đấy. Cộng dồn các tội danh, cô đoán xem là chung thân hay là bay màu. Lăng Vãn vốn định đòi tầm 700-800 tệ cho nhà họ Vương đau ví, nhưng giờ Vương Kim Bảo lại dám vu khống đồng chí Hoàng Quế Hương. Ở cái thời đại này, quan hệ nam nữ bất chính là đại kỵ trong các loại đại kỵ. Bản thân bẩn thỉu thì nhìn ai cũng thấy bẩn. Chẳng lẽ hắn với bà chị này cũng có gì mập mờ, nên mới nghĩ anh rể mình chắc chắn không trong sạch, lại còn nghĩ tất cả mọi người ở đây đều không sạch sẽ. Lúc cố chủ nhiệm giải quyết mâu thuẫn láng giềng, này thiên vị ai là có gian tình với người đó à? Giữa hàng xóm với nhau, hễ nam nữ giúp đỡ nhau là có quan hệ bất chính sao? Là có gian tình hết à? Còn cả anh rể từ chủ nhiệm của cô nữa. Số đồng chí nữ được ông ấy giúp thuê nhà không có 80 thì cũng 180 người. Chiếu theo logic của hắn, có phải từ chủ nhiệm đều có quan hệ mờ ám với họ? Sau một tràng của Lăng Vãn, sắc mặt của mọi người có mặt đều thay đổi. Ai cũng sợ mình bị vấy bẩn. Đồng chí Tiểu Lăng, cháu đừng nghe hắn nói bậy. Loại người như hắn là tự mình phạm lỗi không biết hối cải, nên muốn kéo theo vài người đăng xuất cùng đấy. Đừng có nghe hắn nói bậy. Lời của hạng lưu manh đó không tin được đâu. Cô định ngậm máu phun người à? Người ta đường đường chính chính thế kia, ngược lại là hai chị em các người ôm mô mấp ấp chẳng coi ai ra gì. Đi đi đi, đừng có nói nhảm. Chúng tôi hoàn toàn trong sạch. Vương Kim Bảo dù có ngốc, cũng biết đây là chuyện có thể khiến người ta đăng xuất. Hắn định mở miệng tranh cãi. Trương Hồng cường ánh mắt lé lên một cái, đấm cho hắn một trận. Cho mày bớt cái thói sổ bậy, cho mày chừa cái thói ngậm phân phun người. Chủ nhiệm Cố đợi hắn đánh vài đấm,
mới cho người kéo bọn họ ra, sau đó đưa nhóm Vương Kim Bảo đi. Chủ nhiệm Cố, vất vả cho các anh quá. Hôm nay, may mà có các anh làm chủ cho dân lao động chúng tôi. Không thì chúng tôi bị bắt nạt đến hẹo luôn rồi. Này đồng chí nữ, bọn họ đứa nào đứa nấy mặt sưng như đầu heo hết rồi. Rốt cuộc là ai bắt nạt ai đây? Bọn họ còn sức, là do mạng bọn họ lớn thôi, chứ không phải do các người nương tay à? Nên làm mà, phục vụ nhân dân cả thôi. Đúng rồi, các người phải về đồn phối hợp điều tra một chút, xem cụ thể muốn kiện bọn họ thế nào. Chủ nhiệm Cố, anh xem nhà tôi giờ loạn thành thế này rồi. Có thể cho tôi chút thời gian để dọn dẹp, sắp xếp lại đồ đạc một chút, rồi tôi sẽ qua phối hợp điều tra ngay được không? Có thể phiền các đồng chí thẩm vấn trước không? Đương nhiên là được, dù sao cũng phải nể mặt chủ nhiệm Từ mà. Sau khi mọi người được đưa đi, Hoàng Quế Hương phát cho mọi người ít kẹo hoa quả. Vốn dĩ chuyển nhà hôm nay là chuyện vui, không ngờ lại có kẻ tìm đến ám quẻ. Cảm ơn mọi người đã bảo vệ nhà chúng tôi. Đây là kẹo hỉ của con gái tôi. Mọi người lấy một ít cho thêm phần may mắn. Chút vận xui thôi mà. Lần này Hoàng Quế Hương rất hào phóng, mỗi người được bốc một nắm to. Ấn tượng của mọi người về bà ấy lập tức tốt lên hẳn. Tôi tên là Hoàng Quế Hương, làm nhân viên bán hàng tại hợp tác xã Phố Ngoại Khê. Đây là nhà tôi, Trương Ái Dân. Ông ấy là thợ kỹ thuật ở nhà máy cơ khí Hùng Tinh. Sau này nếu hợp tác, sẽ có hàng lỗi hay hàng hiếm, tôi chắc chắn sẽ báo tin cho mọi người đầu tiên. Đợi khi người ngoài đã đi hết, Trương Hồng Kỳ và Bao Yến lúc này trong lòng lo lắng không yên. Đặc biệt là Bao Yến, hận không thể quay ngược thời gian, quay về tự xử lý cái miệng hay nói bậy của mình. Họ quen biết chủ nhiệm từ bao giờ thế? Mối quan hệ thế này, không phải bảo đối tượng của Lăng Vãn là tài xế sao? Sao giờ lại thành quân nhân rồi? Đều tại hai mẹ con hồ ly tinh này. Con dâu mới như cái xăng, chẳng có lấy một câu nói thật. Dì Vương, con xin lỗi, lúc đó con cũng tại nóng lòng quá. Anh ta đã chuẩn bị sẵn tinh thần đón nhận cơn thịnh nộ. Thế nhưng Hoàng Quế Hương chẳng thèm đếm xỉa đến anh ta, sai người đi vào nhà. Các người về đi, trời đủ loạn rồi. Trương Hồng Kỳ há miệng định nói gì đó. Trương Hồng Binh biết rõ lúc này không phải lúc nói chuyện, liền kéo Trương Hồng Kỳ, anh cả, chúng ta về trước đi. Bố và dì Hoàng còn có việc, hôm khác lại tới thăm. Bây giờ nói gì cũng là đổ thêm dầu vào lửa. Đợi vài ngày nữa họ nguôi giận, rồi hãy sang bù đắp tình cảm. Mối quan hệ ở cục quản lý nhà đất nhất định phải giữ lấy. Sau khi họ đi rồi, chủ nhiệm Từ và Vương Tổ Phấn mới vào phòng chính tìm Hoàng Quế Hương và Lăng Vãn nói chuyện. Đồng chí Lăng Vãn, xin cô hãy coi em trai tôi như cái dám mà thả ra đi. Lúc này Vương Tổ Phấn trong lòng hận Lăng Vãn thấu xương, nhưng lại không thể không cầu xin cô ấy giơ cao đánh khẽ, tha cho Kim Bảo một con đường sống. Ái cha, làm gì thế này? Có chuyện gì thì từ từ nói không được sao? Hoàng Quế Hương đuổi Lăng Vãn ra ngoài kẻo ảnh hưởng bà chủ tài, còn dắt Hồng Cường ra tiệm Cường Quốc Doanh mua ít thức ăn về đây. Đừng có ở đây làm vướng mắt, đừng dập đầu nữa, nói chuyện thực tế đi. Nửa tiếng nữa, tôi sẽ lên đồn tố cáo từ Kim Bảo mấy tội danh. Xem thành ý của bà thế nào đã. Bà nên hiểu rõ là em trai bà đang định hủy hoại nhà tôi, đồng thời cũng tự hủy hoại luôn nhà bà đấy. Nếu không, hắn đã chẳng mở miệng ra là lôi danh tiếng Anh rể vào. Chủ nhiệm Từ vừa nghe thấy, sắc mặt liền vô cùng khó coi. Vương Tổ Phấn cũng biết mức độ nghiêm trọng của việc này. 800 tệ, cô đi nói rõ với phường và đồn cảnh sát rằng tất cả chỉ là hiểu lầm thôi. 800 tệ, bà định đuổi khéo ăn mày đấy à? 2.000 tệ, tôi chỉ lo được 2.000 tệ thôi, nhưng cô phải cho tôi chút thời gian. 2.000 tệ này nhất thời tôi không xoay sở ngay được. Không sao, 10 năm hay 8 năm tôi đều đợi được. Chỉ sợ em trai bà không đợi nổi thôi. Vương Tổ Phấn hết cách rồi, đành hậm hực về nhà lấy tiền. 2.000 tệ này là số tiền tiết kiệm cuối cùng của bà ta. Chủ nhiệm Từ một lần nữa lên tiếng xin lỗi Lăng Vãn và Hoàng Quế Hương. Lúc rời đi, ông ta đã nghĩ, cuộc hôn nhân này liệu có cần thiết phải duy trì nữa không? Cân nhắc không nên dồn người khác vào đường cùng. Chuyện này tạm gác lại, nhưng Vương Kim Bảo tuyệt đối không thể thả. Thế là ông ta quay người đi tìm chủ nhiệm Cố ở phường. Chẳng biết ông ta đã nói gì với chủ nhiệm Cố. Đợi đến khi Lăng Vãn nhận tiền cùng Vương Tổ Phấn lên phường và đồn giải thích tình hình, Vương Kim Bảo vẫn không được thả ra. Đồng chí, cô Lăng Vãn đã đến giải thích rồi. Chuyện hôm nay chỉ là hiểu lầm thôi. Sao vẫn chưa thả em trai tôi ra chứ? Hắn và đồng bọn đã khai ra thêm vài chuyện khác khi thẩm vấn rồi. Bọn chúng là một băng nhóm. Bà ta hối hận vì đã đưa cho Lăng Vãn 2.000 tệ. Nếu tôi kiên quyết kiện nhiều tội cùng lúc, hắn sẽ bị đưa ra bãi sông để tiễn năng suất. Ha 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 ha. Chia nhau mỗi người 1.000 tệ. Việc này kiếm được nhiều hơn hẳn so với đi buôn lậu lén lút. Lăng Vãn bắt đầu thấy nếu 3 bữa nửa tháng lại có một kẻ ngốc tự dẫn xác đánh cửa thì tốt biết mấy. Như vậy mình có thể nằm hưởng thụ, chẳng cần làm nhiệm vụ hệ thống nữa. Cái ý nghĩ nguy hiểm này của cô suýt chút nữa khiến tiểu hệ thống khiếp vía. Hệ thống vội vàng vẽ bánh. Khi hệ thống lên cấp 5, sẽ mở khóa đổi thưởng bằng tích điểm, bao gồm bất động sản, tiền mặt và 5 căn biệt thự. Tứ học viện ở Kinh Thành được không? Được chứ, ký chủ cố lên nhé. Nếu đã nói như vậy, thì mình không làm cá mặn nữa.
Cầm 1.000 tệ trên tay, Hoàng Quế Hương cũng sướng rơn. Á, ha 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 ha. Tôi đã mong chờ bao nhiêu năm rồi. Luôn muốn cả gia đình mình được sống riêng thật thanh tịnh. Giờ nhờ phúc của con cái mà cuối cùng cũng tọa nguyện. Sau này gia đình ta sẽ hòa thuận, suôn sẻ, khỏe mạnh, công việc và cuộc sống ngày càng tốt hơn. Con cái và con rể tiền đồ rộng mở. Hoàng Quế Hương thật sự vui mừng khôn xiết, không cần phải giả vờ. Là người vợ hiền mẹ đảm, bên cạnh đều là những người thân yêu nhất. Trương Học Minh thì đỏ hoe mắt, con ruột đều làm bà ấy đau lòng. Sau này bà ấy chỉ còn Hồng Cường và Vãn Vãn. Chúng ta đều sẽ ngày càng tốt hơn. Bữa cơm đầu tiên sau khi chuyển nhà, ai nấy đều ăn uống vô cùng thỏa mãn. Ăn xong, mấy người cùng đi dạo trong sân. Lăng Vãn chỉ tay 5 ngón, vung vẩy, đòi cải tạo chỗ này chỗ kia. Trương Học Minh nghiêm túc ghi lại ý kiến của Lăng Vãn. Nhất định phải đáp ứng. Hôm sau cô ngủ đến lúc tự tỉnh, lấy từ trong không gian ra một cái lò xào sóng, lấy thêm một phần gà xào ớt xanh, rồi bỏ vào lò quay một cái. Lăng Vãn ngớ người luôn. Cô vội lấy từ không gian ra một chiếc áo khoác quân đội, rồi trùng kín mít lên, rồi lại thu lò xào sóng vào không gian. Mẹ ơi, tìm còn suýt nữa thì ngừng đập mấy giây. Có chuyện gì thế nhỉ? Nổ máy biến áp rồi. Sao đang yên đang lành máy biến áp lại nổ được nhỉ? Tiếng xôn xao truyền lại từ bên ngoài. Lăng Vãn thấy chột dạ vô cùng, nhưng càng chột dạ, cô lại càng phải ra ngoài để ra vẻ tự nhiên. Hết cả hồn. Có phải máy biến áp khu mình hỏng rồi không ạ? Đúng rồi, chính là khu mình đấy. Ông nhị đi tìm thợ điện của phường rồi. Chỉ là không biết lần này phải mất điện mấy ngày đây. Thế chẳng phải càng tiết kiệm sao? Đám trẻ bây giờ chỉ biết bật đèn điện thôi. Từ tối đến là đèn đốt sáng trưng khắp nơi. Tôi nói thật, thà không lắp còn hơn. Cái thứ điện này cũng chẳng ra làm sao. Cháu trai tôi về là lại đòi bật radio. Cái thứ đó có gì mà nghe chứ? Chẳng phải loa phường ngày nào cũng phát thanh đó sao? Có cần thiết phải dùng điện nhà mình không? Lăng Vãn cảm thấy một người trẻ như mình đúng là không thể xen vào lời nào. Dù sao cũng biết là có thợ điện đến sửa rồi. Lăng Vãn lén lút lẻn về nhà. Đợi ăn cơm xong, Lăng Vãn lấy một đống đồ dùng hàng ngày từ trong không gian ra. Còn có mấy món đồ lớn nữa. Dù sao xe kéo chuyển đồ đều được phủ bạt kín mít. Hàng xóm cũng chẳng biết là đã chở những gì về. Lát nữa nói với mẹ và chú Trương rằng đống đồ này là của Hoắc Tiêu, nhờ bạn chiến đấu gửi đến là xong thôi. Hey hey, cái danh nghĩa anh chồng hờ này đúng là quá sức tiện lợi. Sau khi thu xếp xong mọi thứ, Lăng Vãn ra ngoài đến trạm thu mua đồng nát gần đó, kiếm được một xe gỗ vụn và mấy bộ bàn ghế cũ. Đến tối, Hoàng Quế Hương và Trương Học Minh đi làm về, thấy đồ đạc đầy sân mà giật cả mình. Vãn Vãn, sao con mua nhiều thế này? Làm sao mà mang về được hết vậy? Có mệt lắm không con? Vãn Vãn, đáng lẽ con phải báo chú một tiếng chứ, để chú dẫn mấy đứa học trò đi theo giúp. Con không mệt đâu ạ. Là ông cụ ở trạm thu mua giúp con trở về đấy ạ. Trương Hồng Cường lao vào trong nhà, nhìn thấy đồ đạc chất đầy nhà, nó liền hét toáng lên. Á, chị ơi, không định sống nữa hay sao? Khép cái mỏ lại. La hét cái gì hả? Trương Hồng Cường ôm gáy xin tha. Lăng Vãn nhìn mà thấy đau thay, bị đồng chí Hoàng Quế Hương đánh kiểu này, liệu có khiến cái đầu vốn đã không thông minh lại càng thảm hại hơn không? Vãn Vãn, sao con mua nhiều đồ thế? Hoắc Tiêu nhờ đồng đội gửi đến đấy ạ. Anh ấy nói chúng ta vừa chuyển nhà, chắc chắn là thiếu mấy thứ này. Bảo chúng ta đừng có cất kỹ, cứ đem ra dùng. Sau này cần gì anh ấy lại mua. Hai đứa đã kết hôn rồi, không thể cứ tiêu xài hoang phí như vậy. Để bố mẹ cậu ấy biết được sẽ không vui đâu. Lại tưởng con lấy đồ nhà chồng về bù đắp nhà đẻ. Đúng đúng, Vãn Vãn à, nhà mình chẳng thiếu gì cả. Con bảo Tiểu Hoắc đừng mua nữa. Anh ấy sợ con sống cực khổ thôi. Được rồi, lát nữa con sẽ gọi điện phê bình anh ấy. Người ta Tiểu Hoắc có ý tốt mà. Phê bình cái gì chứ? Con phải nói chuyện tử tế với người ta. Chị ơi, mẹ có con rể là quên luôn con gái rồi. Không ngoài dự đoán, lại là một trận đòn ra bã. Mẹ, máy khâu để ở phòng mẹ, sẵn có vải đây. Mẹ và chú Trương đã nhiều năm không may áo mới rồi. Mỗi người may lấy 2 bộ, cũng may cho Hồng Cường 2 bộ mới luôn. Dù sao nhà mình cũng là nhà có công ăn việc làm, cũng không thể để nó làm mất mặt gia đình mình đúng không? Quần áo giày tất con đều không thiếu. Giày này cũng đúng kích cỡ của mọi người rồi. Trương Học Minh muốn khóc. Con ruột còn chưa bao giờ mua cho ông một sợi chỉ. Chúng còn đoán trách ông thiên vị. Ông tội gì mà không thiên vị chứ? Hồi trước lúc Vãn Vãn chưa làm ra tiền, lúc nào cũng một điều chú Trương, ngày nào cũng hỏi han ông có vất vả không. Có viên kẹo không biết kiếm ở đâu cũng giấu kỹ, để dành phần cho ông có cho con gái ruột đồ tốt đến mấy, ngay cả một chút họ cũng chẳng nhận được. Thôi, để tôi đi sửa cái bàn trước đã. Chú Trương, hôm nay máy biến áp khu mình bị cháy rồi. Câu chỉ với dây điện nhà mình cũng cháy luôn. Con không dám hò hé gì, sợ người ta đổ trách nhiệm lên đầu nhà mình. Hôm nay con chỉ mới bật quạt thôi mà. Hoàng Quế Hương vội bê cái quạt lên, định mang vào phòng cho Lăng Vãn. Mẹ, tối ngủ con không dùng quạt đâu, sợ trúng gió lắm, cứ để ở phòng khách đi. Ai ở nhà muốn mát thì dùng cho tiện. Được rồi, vậy để ở phòng khách. Lát nữa mẹ dùng máy khâu may cái bọc che lại. Hai mẹ con cùng nhau dọn dẹp phòng khách. Đang chuẩn bị ăn cơm, Trương Hồng Cường đang dọn dẹp ngoài sân, vô tình dẫm phải một thanh gỗ bị vênh.
Mình gặp may đến vậy sao? Hào quang nhân vật chính lại rơi trúng đầu mình rồi. Kích hoạt được cả nhiệm vụ đi lượm ve chai, mà tìm thấy kho báu thế này. Trương Học Minh lẳng lặng cầm 3 thỏi vàng này, đem chôn ở trong sân. Hoàng Quế Hương dặn Trương Hồng Cường không được nói ra. Nói ra là nhà mình bị khám xét ngay. Cả nhà sẽ bị bắt đi diễu phố, rồi bị đưa đến nông trường để cải tạo lao động đấy. Hồng Cường không bao giờ được tơ hào đến mấy thỏi vàng này. Đây là đồ của chị con, là của Vãn Vãn. Con bé mua về thì đương nhiên là của nó rồi. Không ai được phép đụng vào, kể cả con trai ruột cũng không. Thấy vàng xong, Hoàng Quế Hương bứt rứt không yên, muốn chặt hết đống gỗ ra để kiểm tra một lượt. Thợ mộc thường khét giống ruột gỗ, sau đó nhét đồ vào bên trong, rồi dùng mạt cưa trộn với keo để lấp đầy lại. Không cần phải bổ hết ra đâu, chỉ cần kiểm tra kỹ 2 đầu là được. Mẹ, chú Trương, mau rửa tay vào ăn cơm thôi, hôm nay muộn rồi lại mất điện. Để mai con ở nhà kiểm tra từ từ. Hoàng Quế Hương vẫn còn luyến tiếc lắm. Cả nhà 4 người mải mê ăn uống, ai nấy đều mồ hôi nhễ nhại. Tiếc là chưa có điện, mong là sớm có điện đi, nếu không thì cái quạt này cũng vô dụng thôi. Mẹ đưa ít tiền vào phiếu cho chú Trương đi. Chú Trương, mai mốt chú xem thử, có thể tranh thủ mua mấy cái ổ cắm không? Bàn làm việc trong mỗi phòng của chúng ta nên lắp thêm một cái ổ cắm bên cạnh, sau này quạt điện hay mấy thứ khác, mỗi phòng chắc chắn sẽ có một cái. Hi hi, chị ơi, sang 5 phòng em có được một cái quạt không? Nếu em luôn ngoan ngoãn với chị, thì lúc em kết hôn chị sẽ mua cho em 2 cái. Một cái quạt trần lắp ở phòng khách, một cái quạt bàn để trong phòng ngủ. Ha ha, em phải mau tìm vợ thôi. Kết hôn sớm để sớm được hưởng thụ. Mê mơn. Mai đi hỏi bạn học Lý Nhị Minh xem, cậu ấy có chịu kết hôn với em không? Tốt nhất là mai kết hôn luôn. Khéo mồm nào có quạt ngay. Nhân lúc Trương Hồng Cường đang cười hơ hớ, Lăng Vãn lấy đồng hồ ra đưa cho vợ chồng Hoàng Quế Hương. Mẹ, chú Trương tặng 2 người này. Trong tay con không giữ được tiền mà, cứ có tiền là tiêu xài linh tinh. Hi hi hi. Tiêu cho mẹ và chú Trương thì không tính là linh tinh. Vãn Vãn, chú Trương có đồng hồ rồi. Cái đồng hồ này con giữ lại cho cậu Hoắc đi. Lại muốn khóc rồi. Đồng hồ của anh Hoắc là hàng đặc chế, là loại đồng hồ dành cho phi công. Cái này đẳng cấp thấp quá, anh ấy không dùng được đâu. Vãn Vãn đứa trẻ này vì muốn mình nhận đồng hồ nên mới cố ý nói ngược lại như vậy. Được rồi, đừng có thút thít nữa, mau tháo cái đồng hồ cũ ra đi. Ông nhìn cái đồng hồ cũ này xem, vỏ nứt hết cả rồi. Cái này phải giữ lại, sau này đợi Hồng Cường kết hôn thì đưa cho nó. Hạnh phúc đến quá bất ngờ, nó thấy hơi choáng váng. Mai, nhất định ngày mai nó phải kết hôn. Trương Học Minh đeo chiếc đồng hồ mới tinh, thích không để đâu cho hết. Lăng Vãn lại chỉ vào chiếc xe đạp mới xuất hiện trong sân. Mẹ, con mua cho mẹ đấy. Mẹ dùng hết số phiếu rồi, trong tay con không nên giữ nhiều tiền. Vậy con đưa tiền cho mẹ giữ nhé. Tránh ra, mẹ chẳng thèm lo cho con đâu. Con đã kết hôn rồi, phải để thằng Hoắc lo lắng cho con chứ. Quế Hương à, chúng ta có nên gửi chút đồ cho thằng Hoắc không? Cũng chẳng biết thằng bé thích ăn gì nữa. Không cần đâu mẹ, chuyện ăn uống sinh hoạt của anh ấy nhà nước lo hết rồi, không cần chúng ta phải gửi đâu. Nó có là việc của nó, còn mẹ gửi là tấm lòng. Thế này đi, con mau viết thư cho thằng Hoắc hỏi kích cỡ của nó. Mẹ sẽ may cho nó một bộ quần áo. Hôm sau Trương Học Minh đeo đồng hồ mới đi làm. Đi làm gì chứ? Đi khuê mẽ thì có, chẳng mấy chuyện con gái mua đồng hồ cho ông ấy đã nhanh chóng truyền khắp xưởng. Đến lúc công nhân tan làm, cả khu tập thể đều biết chuyện rồi. Thật là quá quát, không hề có các người là con trai. Lăng Vãn có thể mua đồng hồ cho ông ta sao? Lúc ông ta đăng xuất, con hồ ly tinh già đó còn chẳng thèm mang vòng hoa, mà mua cho ông ta được một cái, lại còn mua cả đồng hồ. Ông ta tự bỏ tiền túi ra để giữ thể diện cho Lăng Vãn đấy. Đang dẫm đạp con trai con dâu xuống bùn nhơ kìa. Chắc các người là do ông ta nhận được rồi. Bố cô mới đăng xuất đấy. Ngày tháng này cô muốn sống tiếp thì sống, không muốn sống nữa thì dẹp đi. Tôi thật sự chịu đủ người đàn bà này rồi. Trước đây sao tôi không nhận ra nhỉ? Vừa độc ác vừa ngu xuẩn. Anh cả chị dâu chỉ là khẩu xà tâm Phật thôi. Chị ấy đã sinh cho anh 3 đứa con rồi đấy. Không có công lao thì cũng có khổ lao. Có gì thì từ từ bảo nhau, đừng động tay động chân. Chị dâu tranh giành là vì ai chứ? Chẳng phải là vì anh và các con sao? Lẽ nào lại là vì nhà ngoại của chị ấy? Những lời này nhìn thì có vẻ đang khuyên, thực chất là đang đổ thêm dầu vào lửa. Bao Yến cảm thấy cô ta nói đúng. Bản thân đã sinh cho Trương Hồng Kỳ 3 đứa con, vậy mà anh ta chẳng chút nể tình xưa nghĩa cũ. Nói đánh là đánh cô ngay được. Trương Hồng Kỳ cũng được Trọng Hồng Mai nhắc nhở. Bao Yến vừa thích tranh giành lại vừa keo kiệt, có được chút lợi lộc nào là gửi hết về nhà ngoại. Trong lòng căn bản không hề có chồng con. Trương Hồng Kỳ, tôi liều mạng với anh. Chị dâu, chị đúng là quá đáng thật rồi.
Dù sao đi nữa cũng không được rồi bố tôi đăng xuất. Chị đừng quên căn nhà chị đang ở vẫn là của bố tôi đấy. Bao Yến tức đỏ cả mặt, thấy hai anh em đều coi mình như kẻ thù. Cô ta nhìn chằm chằm rồi lau nước mắt. Vào phòng thu dọn ít đồ đạc, dắt theo 3 đứa con về nhà ngoại. Tôi không tin là Trương Hồng Kỳ nỡ bỏ mặc lũ trẻ. Lần này Trương Hồng Kỳ không cầu xin thì tôi không thèm về. Ít nhất phải đưa cho nhà ngoại 20 tệ tôi mới đổi ý. Anh cả, anh đi đuổi theo đón chị dâu về đi. Nhưng chị ta nhất định phải xin lỗi. Không đón, có giỏi thì cả đời này đừng có vác mặt về. Cô nấu cơm thì nấu luôn phần của anh cả nhé. Tôi đi một chuyến. Cô ta đang lo không có cớ để tìm bố để làm hòa đây. Bao Yến quậy một trận như vậy, chẳng phải cơ hội đến rồi sao? Trương Hồng Bân mang theo một bình rượu công mông đi ra ngoài. Đầu tiên ghé tiệm cơm quốc doanh mua một cân đồ nguội, thịt đầu heo rồi mới vội vàng đến tiểu viện. Còn Lăng Vãn ở tiểu viện thì đang rất thất vọng. Đống gỗ là tung cả lên rồi mà chẳng thấy một xu nào, nhưng hệ thống lại thở phào nhẹ nhõm, đúng là lắm thiên tài. Nó sợ ký chủ này sẽ nằm phơi thây. Ký chủ à, chuyện vàng rơi trúng đầu không có mỗi ngày đâu. Muốn bạo phú thì làm nhiệm vụ đi. Bất chấp tất cả lao về phía trước, liều một phen giàu 3 đời. Có liều mạng mới không thất bại. Đây là đã xem phim được ăn cả ngã về không bao nhiêu lần rồi nhỉ. Cô chẳng thèm để ý đến hệ thống. Nhân lúc trời chưa tối hẳn, mấy người họ định sửa xong đống bàn ghế. Lúc Trương Hồng Bân chạy đến, Hoàng Quế Hương đang định gọi họ rửa tay ăn cơm. Thấy anh ta đến, bà liền vội vàng cắt đĩa thịt kho và đĩa gà, trộn vào trong tủ bát. Cũng không gọi ăn cơm nữa. Dì Hoàng, bố, Vãn Vãn, Hồng Cường, anh đi ngang qua tiệm cơm quốc doanh, mua ít thịt đầu heo cho bố nhắm rượu đây. Ôi thật là không khéo quá. Nhà dì vừa mới ăn xong. Hay là để dì đi nấu cho con bát mì nhé. Hồng Cường à, sang nhà cô giáo chịu mượn ít mì sợi đi. Không phiền đâu dì Hoàng, con ăn ở nhà rồi mới sang đây. Lăng Vãn nghe mà thấy ngại dùng luôn. Đi thôi, chúng ta vào bếp giúp mẹ rửa bát. Để anh hai nói chuyện với bố. Cửa bếp đóng lại. Hoàng Quế Hương bưng cơm canh ra bàn, lại lấy đĩa trống gắp riêng đồ ăn cho Trương Học Minh, chừa riêng ra một phần. Ba mẹ con lén lút ăn một cách ngon lành. Mà ngoài cửa, Trương Hồng Bân bụng đói cồn cào giúp Trương Học Minh làm việc. Anh ta lấy chuyện của Trương Hồng Kỳ ra làm cớ để nói cho ông nghe. Thế nhưng Trương Học Minh chẳng có phản ứng gì. Lăng Vãn ăn xong, thấy Trương Hồng Bân biết làm mộc, bèn nói với Trương Học Minh, chú Trương, mẹ con tìm chú có việc đấy. Đợi mẹ gọi chú Trương vào trong phòng rồi, cô ấy liền bảo Trương Hồng Cường cầm đèn pin giúp, rồi chỉ huy Trương Hồng Binh làm việc trong bóng tối. Anh hai, anh hiểu ý em chưa? Nhiều việc quá đi mất, em lo chú Trương mệt quá. Định thuê người về làm, nhưng chú Trương không chịu, bảo là dạo này gia đình chi tiêu nhiều, sắp cạn túi đến nơi rồi. Dạo này việc ở xưởng của chú Trương cũng nhiều, về đến nhà là chú lại than đau lưng. Chẳng phải vẫn còn có anh đây sao? Chút việc này làm vài ngày là xong ấy mà. Ngày nào ta làm anh qua đây là được, có sao đâu. Thế thì phiền anh quá, anh hai. Dù sao thì cũng đã chia nhà rồi. Chia nhà thì anh vẫn là con của bố anh. Còn cái giúp bố làm việc là chuyện đương nhiên thôi. Anh hai, anh tốt thật đấy. Anh đúng là người con quan tâm chú Trương nhất. Chú Trương cứ khen suốt là trong mấy đứa con, anh vừa thông minh lại vừa hiếu thảo. Trước đây em còn không tin lắm, đến hôm nay mới biết. Mắt nhìn của chú Trương quả là tinh tường. Sau một hồi được nịnh nọt lên tận mây xanh, Trương Hồng Binh mệt bờ cả hơi tai. Bỗng nhiên bên ngoài vang lên tiếng hét thất thanh. Trương Hồng Cường vắt chân lên cổ mà chạy. Trương Hồng Binh giáng một nhát búa xuống, đập trúng vào tay mình. Mẹ ơi, mau ra hỏng hớt kìa. Cả nhà họ Trương đều chạy ra xem náo nhiệt. Trương Hồng Binh ông tay cũng chạy theo xem. Là ở nhà nhị đại gia bên sân trước. Tại sao chứ? Công việc con khó khăn là mới thi đỗ. Sao bố mẹ lại lén lút nhờ vả để nhường cho anh cả? Bố mẹ sợ anh ấy xuống nông thôn chịu khổ. Vậy còn con thì sao? Anh ấy còn lớn hơn con 2 tuổi mà. Nếu đến lượt con phải đi thì con chẳng nói nửa lời. Nhưng sao bố mẹ lại tự ý quyết định thay con? Tại sao lại đem đồ của con cho người khác? Nam à, con gái à, bố mẹ cũng đâu có muốn thế. Tại anh ba con sức khỏe không tốt, để nó xuống nông thôn là muốn tiện nó đi đấy. Con không thể hiểu cho bố mẹ được sao? Con bỏ đồ chơi xuống đi, con tránh đường ra cho bố. Anh ba con chảy nhiều xi dâu thế này rồi, không đưa đến bệnh viện ngay là anh ấy. Bình thường anh ba đối xử với con tốt thế nào? Lúc nào cũng bảo vệ con. Sao con lại nhẫn tâm như vậy? Bà hướng ôm ngực than vãn, kích động quá rồi ngã ngửa ra sau. Mẹ ơi, mẹ bị làm sao vậy? Chẳng mấy chốc cả nhà họ Hướng vội vã đến bệnh viện. Cái cô Hướng Nam này thật là, đúng là quá ích kỷ mà.
Nhà họ Hướng chiều chuộng cô ta như thế, kết quả lại nuôi ra một kẻ vô ơn. Chẳng qua là bảo nhường công việc thời vụ cho anh trai thôi mà. Có chuyện gì to tát đâu chứ. Ông hai đã nói rồi, cứ để cô ta xuống nông thôn trước. Sau này sẽ tìm cách đưa cô ta về thành phố. Vậy mà cô ta vẫn không chịu, còn dùng cả đồ chơi nữa. Thật là không ra thể thống gì. Lăng Vãn nghe mà thấy ê răng. Đây không phải là bắt cóc đạo đức sao? Cô gái Hướng Nam này vẫn còn quá tử tế rồi. Mẹ cô ta vừa ngất là cô ta đã thỏa hiệp ngay. Nếu là tôi, kẻ nào định dùng đạo đức bắt ép tôi, thì tôi sẽ dùng đạo đức tiễn kẻ đó luôn. Người mất việc là Hướng Nam, người phải xuống nông thôn cũng là Hướng Nam. Vậy mà cuối cùng Hướng Nam lại trở thành tội nhân. Xem xong kịch hay rồi. Trương Hồng Binh nhân cơ hội đó xin phép ra về nhà thôi, tay đau không làm việc nổi nữa. Hoàng Quế Hương còn tiễn Hồng Binh một đoạn. Hồng Binh à, cả ngày đi làm cũng mệt rồi, mai đừng đến nữa nhé. Chút việc đó bố cháu cố vài ngày là xong thôi. Nếu không chịu được nữa thì đi nằm viện. Dù sao tiền thuốc men cũng có đơn vị lo. Dì à, chút việc này có là gì đâu. Thanh niên thì sợ gì chứ. Mai ta làm cháu lại qua. Ôi dạo này dì ta làm muộn lắm. Chú Trương của cháu cũng vậy. Bọn dì toàn ăn ở nhà ăn của đơn vị thôi. Hay là mai dì xem thử, có mua được ít mì sợi nào để sẵn cho cháu không? Cháu đến thì tự nấu mì mà ăn nhé. Ha ha ha. Dì Hoàng ơi, cháu ăn ở nhà rồi. Qua đây đã làm việc cả tối rồi còn gì. Sau này mà không đến thì công sức tối nay coi như đổ sông đổ bể. Đôi tay này cũng phí hoài luôn ha ha. Ngày hôm sau, khi Hoàng Quế Hương đi làm, bà dặn Lăng Vãn gọi điện cho Hoắc Tiêu hỏi kích cỡ. Lăng Vãn gật đầu đồng ý. Ăn sáng xong, cô ra bưu điện gọi cho Hoắc Tiêu. Đầu dây bên kia bảo anh ấy đang đi nhiệm vụ. Lăng Vãn thở phào nhẹ nhõm. Trên đường về nhà đi ngang qua cầu Thắng Lợi, cô bỗng thấy một bóng người đang chao đảo. Đó là Hướng Nam. Cô vội kéo cô ấy xuống. Này cô em, chuyện lớn đến mấy cũng không bằng chuyện sinh tử. Cả thế giới có thể không yêu em, nhưng chính em phải yêu lấy bản thân mình. Thừa nhận cha mẹ anh em đạo đức giả không thương mình. Thật ra cũng chẳng khó đến thế đâu. Cứ coi như em đã đăng xuất một lần rồi đi. Coi như trả mạng sống này lại cho họ rồi. Chị không thấy đó là lỗi của em sao? Không thấy em là người ích kỷ à? Em thì có lỗi gì chứ? Anh ba của em đâu phải do em đẻ ra, mà em phải chịu trách nhiệm cho cuộc đời anh ta. Anh ta từng giúp em, chẳng lẽ em chưa từng giúp lại anh ta sao? Cha mẹ cưng chiều em, chẳng lẽ em chưa từng báo đáp à? Em cứ ở nhà lười biếng ăn không ngồi rồi chắc. Kiểu như bình dầu đổ cũng chẳng thèm dựng lên ấy. Hướng Nam lắc đầu. Không có. Ngược lại, cô ấy ở nhà rất chăm chỉ. Cha mẹ anh em đều đối xử tốt với cô. Cô cũng luôn rất ngoan ngoãn. Cô nhờ mối quan hệ của bạn học trúng tuyển làm nhân viên thời vụ ở nhà máy dệt. Sau khi đi làm, tiền lương không giữ lại một xu, nộp hết cho gia đình. Từ nhỏ bố mẹ và các anh đều rất tốt với em. Có đồ ngon đều để dành cho em chứ không cho các anh. Sau này có cháu trai cháu gái, họ cũng không cho chúng mà chỉ cho mình em. Cho thì em cứ thế ăn một mình à? Không đâu, em nào nỡ ăn mảnh như thế. Em đều mang ra chia hết cho mọi người. Nhiều khi chia xong, chính em lại chẳng còn gì. Có lần nhà hàng xóm có đám cưới, mẹ tôi lấy được 2 viên kẹo sữa thỏ trắng. Bà đưa hết cho tôi trước mặt cả nhà. Đám tiểu quân cứ nhìn chằm chằm rồi nuốt nước miếng. Thế là tôi chia 2 viên kẹo đó cho tụi nó, để tụi nó tự chia nhau. Mẹ cậu đẳng cấp cao thật đấy. Những chuyện thế này chắc mang lại rất nhiều lợi lộc nhỉ. Công khai đưa cho cậu, nhưng ngay sau đó về đến nhà liền mắng mấy đứa cháu là đồ thèm ăn. Gan to bằng trời mới dám tranh ăn với cô. Sau đó cậu sẽ thấy cực kỳ tội lỗi, liền vội vàng đem đồ trong tay chia ra hết. Trong lòng còn thấy mắc nợ người nhà, phải nỗ lực đối xử tốt với họ hơn. Sao cậu biết chiêu này giống y hệt bà nội tôi thế? Bà nội tôi cũng dùng cách này để đối phó với bố tôi. Nhưng sau khi kết hôn bố tôi đã nhận ra vấn đề. Ông không còn mắc bẫy của bà nội tôi nữa. Bà nội không còn thao túng được ông ấy nữa, nên liền đổ hết lỗi lên đầu mẹ tôi. Ghét mẹ tôi cay đắng. Thế nên sau này khi bố tôi ra đi, bà nội liền đuổi 2 mẹ con tôi ra khỏi nhà. Hướng Nam bình tĩnh lại đi, lắc giấy dán cửa trong đầu bị lời của Lăng Vãn đâm thủng. Sương mù tan biến, lộ ra sự thật tàn khốc. Sự thật giống như dụng cụ sắc nhọn, từng nhát một gọt sạch phần da thịt đầy xi dâu trên người anh ta. Hồi nhỏ có năm cả nhà tôi về quê ăn Tết. Tôi bị cảm lạnh rồi sốt cao. Bà nội bảo chú hay đi đào hố, bảo là tôi sắp đăng xuất rồi. Chính bố tôi đã cõng tôi vượt qua gió tuyết, đi bộ suốt nửa ngày trời để đến bệnh viện huyện. Tôi mới giữ được cái mạng này. Mẹ tôi đã thức trắng đêm để trông tôi. Mỗi khi tôi bị bắt nạt,
Anh ba lại đi đánh nhau với người ta. Anh cả xuống sông bắt qua cho tôi chơi. Suýt chút nữa là bị nước cuốn trôi. Anh hai thì chảy đầu cho tôi, đưa đón tôi đi học mỗi ngày. Những điều đó đều là thật chứ không phải giả dối mà. Vậy nên gia đình Cốc không hề dễ dàng thoát khỏi như vậy. Cậu có thể nói bố mẹ Hướng Nam không có tình cảm với anh ta sao? Không yêu anh ta sao? Chỉ là yêu ít hơn so với con trai thôi. Chỉ là khi đứng trước lựa chọn, họ sẽ ưu tiên con trai. Tình cảm anh em thì vẫn có. Chỉ là lớn lên ai cũng có gia đình riêng, đều phải tính toán cho tổ ấm nhỏ của mình. Sau đó mới đến anh chị em và cha mẹ. Lăng Vãn không nói thêm gì nữa. Cuộc đời của Hướng Nam là của chính cậu ấy. Cậu ấy phải tự mình thông suốt mới được. Cô có muốn đi bệnh viện không? Không cần đâu, cảm ơn cô nhé. Tôi sẽ không nghĩ quẩn nữa đâu. Giờ tôi sẽ đến văn phòng giải quyết ngay. Đợi sau khi ăn cơm tối xong, Trương Hồng Bân đến làm việc đúng giờ. Bà Hướng cầm theo 2 quả trứng đến tận nhà. Đồng chí Hoàng à, chị đúng là có phúc thật đấy. Con gái vừa xinh đẹp lại lấy chồng tốt, công việc cũng ổn định, chẳng bù cho con bé nhà tôi. Không biết thông cảm cho nỗi lòng cha mẹ gì cả. Nhưng mà trẻ con vẫn là trẻ con thôi. Làm cha mẹ thì ai chẳng mong điều tốt cho con mình. Mấy đứa nhà chị cũng khá lắm, như thằng Hướng Nam nhà chị đấy. Dù có chút dỗi hơn, nhưng chẳng phải vẫn nhường việc cho anh trai đó sao? Cũng chịu về nông thôn rồi. Nếu là tôi á, anh trai mà dám đòi đồ của tôi đánh cho gãy chân. Bố mẹ tôi cũng chẳng tha cho đâu. Làm gì có đạo lý đàn ông đi tranh đồ của em gái. Sắc mặt bà bác họ Hướng tái mét lại. Tất nhiên là cậu ba nhà chị sức khỏe yếu, chắc chắn không so được với đàn ông bình thường. Cho dù cậu ta có to con hơn cả thằng hai nhà tôi, nhưng yếu vẫn là yếu, suy nhược vẫn là suy nhược. Cô em gái khỏe mạnh nhường nhịn tí cũng là lẽ đương nhiên. Thằng Hướng Nam nhà chị đúng là hiểu chuyện. Mặt bà bác họ Hướng từ xanh chuyển sang đen kịt. Bà ta vội vàng đánh trống lảng. Tôi đến tìm chị là muốn nhờ chị giúp một tay. Xem thử có mua giúp tôi được mấy món hàng lỗi không. Con gái tôi xuống nông thôn cần mang theo nhiều thứ lắm. Nhà tôi lại thiếu phiếu, thực sự là không sắm đủ được. Lăng Vãn vội vàng đi lấy sổ và bút, hỏi chen vào trước khi bà Hoàng Quế Hương kịp mở lời. Bác Hướng này, bác muốn mua gì à? Chậu tráng men, hũ gốm, phích nước, đèn pin. Với mỗi thứ một cái túi sưởi. Toàn là hàng khan hiếm. Biết tìm hàng lỗi ở đâu ra cho bà ta chứ? Hashi, tôi biết là việc này hơi khó xử, nhưng thực sự là tôi hết cách rồi. Nhưng mà đồng chí Hoàng này, không mua được cũng không sao. Chị cứ hỏi giúp tôi một tiếng nhé. Đúng vậy, mấy thứ này khó tìm lắm. Mẹ cháu dù có làm việc ở hợp tác xã, muốn tìm cũng phải tốn bao nhiêu ơn nghĩa. Phải đến tận cục thương nghiệp nhờ lãnh đạo giúp đỡ mới được. Bởi vì những món cô cần hơi nhiều, nên phải đến trung tâm bách hóa hỏi thăm mới được. Phiền anh hỏi giúp tôi là được rồi. Không mua được cũng không sao đâu. Anh ta đặt 2 quả trứng gà xuống rồi rời đi. Lăng Vãn tiễn anh ta ra ngoài. Đến cửa liền lớn tiếng đọc to những thứ đã được ghi chú trong quyển sổ nhỏ. Cô ấy vừa đọc lên như vậy, đã lập tức thu hút hàng xóm kéo đến. Có chuyện gì thế? Chẳng phải là lo Hướng Nam xuống nông thôn cực khổ sao, nên mới định chuẩn bị thêm ít đồ cho con bé. Làm cha mẹ cũng chỉ có thể làm đến thế thôi. Anh chị làm cha mẹ đúng là tốt quá. Hướng Nam mà còn không biết ơn thì thật quá đáng. Mọi người đừng nói Hướng Nam như vậy. Hướng Nam nhà tôi là đứa trẻ ngoan. Lúc trước nó chỉ là hơi không cam tâm thôi, giờ thì nghĩ thông suốt rồi. Hướng đại nương, ba nhờ mẹ cháu tìm mấy món hàng lỗi này. Thật sự là rất khó tìm đấy. Phải tiêu tốn không ít ơn nghĩa đâu. Nếu tìm được rồi bà không được đổi ý đâu nhé. Nếu bà không lấy, mẹ cháu biết ăn nói làm sao đây. Nhà cháu không có tiền bù vào cho bà đâu. Và lại nhà cháu cũng không cần mấy thứ này. Cái hạng người gì thế này? Hướng đại nương làm vậy không phải làm khó người ta sao? Mấy món này mà cũng đòi tìm hàng lỗi. Chưa bàn đến chuyện có tìm được hay không. Nhưng nếu tìm được thì nợ ơn nghĩa hơi bị lớn đấy. Tôi cứ tưởng bà Hướng bỏ tem phiếu ra mua chứ. Ai biết thì bảo bà ấy sắm đồ cho con. Ai không biết lại tưởng bà ấy không muốn cho con có cái ăn nữa. Bà Hướng chỉ muốn khâu cái miệng của Lăng Vãn lại. Ha ha ha, cháu cứ yên tâm, bà chắc chắn sẽ lấy mà. Tiểu Lăng, cháu cứ yên tâm đi. Nếu mẹ cháu kiếm được hàng lỗi thật, nhà nhị đại gia không lấy thì tụi này lấy. Mỗi nhà chia 1-2 món là hết sạch ngay. Lăng Vãn cười híp mắt cảm ơn mọi người, rồi quay đầu đi vào trong. He he, mối làm ăn tới cửa rồi. Bà gia họ Hướng rõ là không muốn chuẩn bị đồ cho Hướng Nam.
Lão ta đang làm màu đấy. Mẹ phối hợp với lão làm gì? Nếu không phải sợ làm mất mặt con gái với con rể. Chứ là bà già này của ngày xưa. Tôi đã chửi cho lão cút thẳng cổ từ 8 đời rồi. Cái thói hư tật xấu ấy mà mẹ. Mấy thứ này nhà mình đều có mà. Tới lúc đó cứ làm chảy xước hay móc méo một chút, rồi bán cho bà cô hướng là được. Dù sao đơn vị của Hoắc Tiêu cũng phát nhiều, chúng ta dùng cũng không hết. Cơ hội tự tìm đến cửa thì phải nắm lấy chứ. Mình không đi chợ đen được, kiếm ít hơn một chút, nhưng mà nó an toàn. Vẫn là con gái mẹ thông minh nhất. Đúng là giống cha con. Đúng là con do mẹ đẻ ra. Con định kéo dài đến ngày hướng Nam xuất phát, rồi đưa thẳng cho hướng Nam luôn, để bà già họ Hướng phải ngậm bồ hòn làm ngọt. Nếu đưa sớm, bà ta chắc chắn sẽ tìm cách giữ lại hơn phân nửa, thậm chí là giữ sạch sành xanh. Nhưng liệu hướng Nam có hợp tác không? Đừng để hắn giống như Trương Cần, giúp xong lại rước thêm thù. Mình giúp hắn một lần, hắn không biết ơn, thì coi như hắn tự chịu thiệt thôi. Dù sao mình cũng không lỗ là được. Cái mình cần là tiền, chứ chẳng mong hắn cảm kích. Mê mơ. Đợi đến tối, trước khi ngủ Lăng Vãn mở thư của Trương Tuấn ra xem. Trong thư hỏi cô có còn kiếm được đồng hồ không. Lăng Vãn viết thư hồi đáp, bảo là tháng sau có thể kiếm được một chiếc đồng hồ nam, còn kèm theo một bản danh sách vật tư. Hệ thống thấy Lăng Vãn rốt cuộc cũng bắt đầu làm việc, mừng rỡ đến phát khóc. Nhưng nó không hiểu tại sao Lăng Vãn rõ ràng có rất nhiều vật tư mà còn phải đặt ra rào cản với Trương Tuấn. Không biết thì phải hỏi, học được kinh nghiệm rồi nó mới dạy được ký chủ khóa sau. Muốn biết hả? Giải đáp một câu 500 điểm tích lũy. Nó đến một các cũng không có. Thế là nó đăng xuất ngay lập tức. Đúng là công cốc, đi ngủ thôi. Trương Quân vừa đi làm ngày thứ 2 đã nhận được thư. Số 88 hạnh hương này đúng là đỉnh thật sự. Hàng hiếm cỡ nào cũng kiếm được hết. Đến lúc bắt tay vào làm việc, Trương Quân thấy sư phụ mặt mày ủ rũ, bèn vội kéo sư phụ sang một bên hỏi thăm. Hỏi ra mới biết, con trai thứ hai của sư phụ là Khán Toàn đã kết hôn ở dưới quê. Nhà gái đòi 200 đồng tiền lễ kèm bộ xính lễ hàng hiếm. Tôi biết đi đâu kiếm xính lễ đầy đủ cho nó bây giờ. Thằng cả mới cưới được 2 năm, giờ trong tay chẳng còn cái phiếu mua hàng nào. Sư phụ đừng lo, để con giúp thầy nghĩ cách. Con có ông bạn này có thể kiếm được hàng. Dù không kiếm được thì đồng hồ với máy may cứ dùng của con trước. Cứ gửi đồ của con cho anh Toàn đi. Quân à, sư phụ không biết nói gì hơn nữa. Con quá nghĩa khí, chuyện này dù kết quả thế nào, sư phụ mà còn giấu nghề thì không phải là người. Sư phụ sẽ truyền hết những tuyệt kỹ cho con. Trương Quân xúc động quá, vội vàng tháo chiếc đồng hồ trên tay xuống, nhét vào tay sư phụ. Đưa tiền cho con, giờ con đi tìm ông bạn kia luôn đây. Nói trước là giá chợ đen nha. Con sẽ cố mặc cả giúp thầy. Sau khi lấy được tiền, Trương Quân ra thẳng bưu điện viết thư gửi tiền cho Lăng Vãn. Gửi đủ tiền luôn, tin tưởng tuyệt đối số 88 hạnh hương. Lăng Vãn vừa mở thư ra, chơi à, đập vào mắt là 2 chữ cứu mạng to đùng. Sau khi hiểu rõ ngọn ngành, Lăng Vãn đã gửi hàng cho anh ta, nhưng vẫn làm giá một chút. Kèm theo bức thư bảo là đồ để dành dùng riêng. Thấy ông còn nên đưa cho ông trước đó, nhưng không có lần sau đâu nhé. Lần tới muốn hàng hiếm thì nhớ đặt trước. Chuyến này Lăng Vãn kiếm được 950 điểm. Hiện tại mình có tổng cộng 1072 điểm. Còn thiếu 928 điểm nữa là lên cấp 2. Thêm một đơn hàng lớn nữa là đủ điểm rồi. Anh ha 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 ha. Lăng Vãn nhanh chóng suy nghĩ, làm sao để mở rộng con đường làm ăn, thì có người tìm đến tận cửa luôn rồi. Tiểu Lăng, đây là vợ chú, Tiêu Lệ. Cô ấy cứ nhắc chuyện đến thăm cháu mãi, hôm nay mới rủ được đến nhà. Chào Khoa trưởng Tăng, chào chị Tiêu. Chị Tiêu khách sáo quá à. Chú không biết là cháu đã chuyển nhà, nên mới ghé qua khu tập thể nhà máy cơ khí trước. Hàng xóm nhà họ Lý bảo với chú là các cháu rời đi rồi. Chắc là thím Ngô rồi. Mẹ cháu có nói cho bà ấy địa chỉ nhà mình hiện tại. Đồng chí Tiểu Lăng này, nhà cháu nhiều thùng gỗ cũ thế này, định để làm củi đốt sao? Dạ không, cháu định làm ít đồ nội thất. Làm đồ nội thất à?
Anh trai chị làm ở xưởng gỗ đấy. Em muốn món gì cứ nói với chị một tiếng. Chị giúp em lấy mấy món hàng lỗi ở xưởng của anh ấy. Không cần tem phiếu mà giá lại rẻ nữa. Thật sao à? Thế thì tốt quá. Nhà em còn thiếu 2 cái tủ quần áo, 2 cái tủ ngăn kéo. Em cũng muốn một cái bàn tròn nhỏ với 4 cái ghế đầu để trong bếp làm bàn ăn. Như vậy mùa đông có thể ăn cơm ngay trong bếp cho ấm. Chị Tiêu để ý giúp em với nhé. Chị Tiêu rất vui, liền gật đầu đồng ý ngay. Lăng Vãn trò chuyện với họ một lúc, thấy ánh mắt Khoa Trưởng Tang cứ thỉnh thoảng lại nhìn cái quạt bên cạnh. Cô liền lên tiếng, Khoa Trưởng Tang, chuyện cái quạt mẹ cháu đã sắp xếp xong rồi. Nhưng bà không tiện cầm về, nhiều người đang dòm ngó lắm. Chú cứ chuyển tiền trực tiếp vào địa chỉ này. Tiền đến nơi thì họ sẽ gửi đồ cho chú ngay. Cách này sẽ kín đáo hơn, để tránh rước thêm phiền phức. Mẹ cháu bảo có quá nhiều người đang nhắm vào lô quạt lỗ này. Hey, vậy là có phần rồi sao? Khoa Trưởng Tăng lập tức cười rạng rỡ. Ái cha, ông ấy còn tưởng vụ cái quạt hỏng ăn rồi chứ. Ông ấy có thể thề với trời, lần này đến là để thăm bệnh thật, chứ không phải đến vì cái quạt đâu. Được, chú đi gửi tiền ngay đây. Thấy hai vợ chồng định ra về, Lăng Vãn vội đứng dậy giữ Khoa Trưởng Tăng lại. Chị Tiêu, ăn xong cơm trưa rồi hãy đi. Cũng chưa chật rồi mà. Không cần vội đâu ạ. Thôi, để lần sau bọn chú lại đến. Chị Tiêu nắm tay Lăng Vãn, rất quý mến cô bé. Con bé này xinh đẹp quá mức, lại còn ngoan ngoãn dịu dàng nữa. Cái cô Từ Huệ kia chắc chắn là đố kỵ rồi. Sự đố kỵ đúng là khiến con người ta trở nên xấu, cũng khiến người ta mất lý trí. Tôi xin phép nghỉ mới ra được đây, phải nhanh chóng quay lại đơn vị thôi. Khi nào rảnh mời cô và mẹ qua nhà tôi chơi nhé. Tay nghề nấu nướng của tôi cũng khá lắm đấy. Sau này cô Lăng cần gì thì cứ như bây giờ, cứ dùng cách chuyển tiền gửi bưu kiện này. Muốn gì cứ nói trước với tôi một tiếng. Dù là đồ của cả một cửa hàng, mẹ tôi cũng có thể tìm người lo liệu được. Trời đất, thực lực gì thế này? Máy ảnh có kiếm được không? Không chắc lắm. Phải hỏi đã, với lại không phải ngày 1 ngày 2 là được. Máy ảnh thì cô ấy có mà, nhưng không thể đưa cho Đồng khoa trưởng dễ dàng thế được. Cô ấy vừa muốn bán đồ kiếm tiền, lại còn muốn kiếm thêm ân tình. Đồng khoa trưởng hớn hở đưa vợ đi về. Chẳng mấy chốc Lăng Vãn đã nhận được tiền chuyển đến. Lúc gửi hàng, Lăng Vãn hỏi hệ thống xem có thể không đến ngay lập tức được không. Dựa theo hiệu suất bưu chính thời này, thế nào cũng phải đợi từ 3 đến 5 ngày. Ký chủ có thể chọn gửi hàng từ địa điểm thực tế, ví dụ như bưu điện phố Bắc. Hệ thống sẽ tự động chuyển bưu kiện đến bưu điện phố Bắc, và do bưu điện phố Bắc chịu trách nhiệm gửi đi. Như vậy, nguồn gốc bưu kiện có thể tra cứu được, lại còn lưu thông theo tốc độ bình thường. Chỉ cần 10 điểm tích lũy thôi nhé. Thế tôi để mấy ngày nữa mới gửi không được sao? Tôi không lo thiếu điểm tích lũy đâu. Dù sao tôi cũng có việc làm, có đối tượng tốt, còn có mẹ tốt, bố dưỡng tốt và em trai ngoan. Tôi có thể nằm hưởng thụ, còn ngươi được không? Sụp đổ, đúng là sụp đổ thật mà. Nhớ 3 cái đứa lụy tình trước đây quá. Đầu óc tụi nó chỉ toàn yêu với đương. Không giống như cái người hiện tại này, bao nhiêu chất xám đều dùng để tính kế tôi hết rồi. Nhắc nhở thân thiện đây, gửi hàng từ địa điểm thực tế, cần phải nâng cấp tốc độ lên cấp 2. Xin ký chủ hãy cố gắng lên, như vậy mới có thể mở khóa tính năng mới. Chuyện kiếm điểm tích lũy đúng là phải đưa vào kế hoạch thôi. Cô phải nhanh chóng thăng lên cấp 2. Đột nhiên cô nghĩ ra, trong không gian có 3 vạn viên gạch men lỗi. Thế là cô lập tức thông qua hệ thống tính toán, gửi 10 sọt gạch men vỡ, 2 sọt gạch men lỗi, gạch máy tối. Cát thì cô không có, nhưng cát thì dễ kiếm thôi. Chuyện này cứ giao cho Trương Học Minh. Lăng Vãn cầm tờ vận đơn hớn hở, chạy đến xưởng cơ khí tìm Trương Học Minh. Vãn, sao con lại tới đây? Có chuyện gì vậy chú Trương? Hoắc Tiêu đã nhờ vào quan hệ tìm được ít gạch men vỡ và gạch lỗi, còn có cả 11 măng ở bưu cục nữa. Chiều nay tan làm, chú tìm 2 chiếc xe ba gác đi trở về nhé. Chú Trương, còn cát thì mình phải tự tìm thôi. Cát hả? Chú có thể lo được. Chỉ là đồ nặng như thế, cước phí bưu điện hết bao nhiêu vậy? Chú ấy thấy tiếc tiền thay cho Hoắc Tiêu. Chú Trương, chú quên thân phận của anh ấy rồi à? Ưu đãi của họ mình không tưởng tượng nổi đâu. Gửi đồ thì con không rõ, nhưng gửi thư thì họ không tốn tiền đâu. Ái cha, quên mất vụ trọng lượng rồi. Thời buổi này đúng là có dở hơi. Mới ra bưu điện gửi 11 măng với gạch đá. Xem ra sau này đồ nặng quá, vẫn phải nghĩ cách khác thôi. Ha. Cậu thanh niên này tốt thật đấy, rất đáng tin, nhưng vẫn là Vãn Vãn nhà mình có mắt nhìn người. Bên này Trương Hồng Quân ta làm ăn cơm ở đơn vị xong, liền chạy thẳng tới tiểu viện,
Trên đường đi, anh ta tính tối nay sẽ làm xong hết việc. Mấy ngày qua đúng là làm anh ta mệt dã rời. Kết quả là vừa tới tiểu viện, đã thấy gạch men và 11 măng chất đống dưới đất. Vẫn chưa xong hả anh hai? Mấy mảnh gạch vỡ này lát hết xuống sàn nhà tắm. Còn gạch nguyên tấm thì ốc trên bàn bếp nhé. Đám đệ tử của Trương Ái Minh thấy Trương Hồng Binh im lặng, liền nhao nhao nói, Hồng Binh không biết làm đâu. Không sao, lát nữa để chúng tôi làm cho. Mấy việc khác chúng tôi cũng lo được hết. Chuyện nhỏ ấy mà. Thế thì tốt quá. Tục ngữ có câu sư đồ như cha con. Đúng là lúc khó khăn mới thấy chân tình. Chút việc này cứ để tôi làm là được. Không dám làm phiền mấy anh em đâu. Ban ngày mọi người làm ở xưởng mệt rồi. Về nghỉ đi, việc nhà tôi cứ để tôi lo. Trương Hồng Binh nói xong thì hì hục làm việc. Đến khi Trương Hồng Binh làm xong rời đi, trời đã tối mịt. Việc này tốn công lắm đúng không? Đúng là tốn công thật. Hai người làm, thế nào cũng phải mất cả tuần trời. Lăng Vãn đảo mắt một cái. Cô ấy đã có cách rồi. Đánh hồ phải có anh em, ra trận phải có cha con. Không thể để Trương Hồng Binh một mình thể hiện trước mặt chú Trương được. Hi hi, ngày hôm sau cô ấy phải đi làm rồi. Vừa ra khỏi cửa, vợ của thầy Triệu chặn ba Hoàng lại. Này đồng chí Hoàng, bà xem có thể lúc ta làm tiện đường mua hộ tôi ít kim chỉ không? Cả xà phòng nữa. Được chứ, chuyện nhỏ ấy mà. Giúp người ta đi, giờ bà là người nhà quân nhân rồi, phải giữ hình tượng cho tốt. Hàng xóm thấy Hoàng Quế Hương dễ tính như vậy, cũng nhao nhao lên tiếng nhờ vả. Lăng Vãn lấy sổ nhỏ ra ghi chép, rồi bảo Hoàng Quế Hương thu tiền vào phiếu. Đồng chí Hoàng Quế Hương giúp mọi người mua đồ. Đối với bà ấy là chuyện tốt, vì có thể che đậy việc lén lút bán hàng. Hàng xóm đều đưa tiền phiếu sòng phẳng, nhưng lúc nào cũng có ngoại lệ. Ái cha, lúc này tôi chưa có sẵn. Tiểu Hoàng, bà ứng trước giúp tôi nhé, mua đồ về rồi tôi trả tiền cho bà. Đều là hàng xóm cùng một viện cả, giúp nhau tí thôi mà. Bà xem bà mua đồ cho nhà nhị đại gia, cũng đều là bà ứng trước đó thôi. Chỗ của tôi có đáng bao nhiêu đâu. Một bánh xà phòng với 2 cuộn giấy vệ sinh chứ mấy. Hoàng Quế Hương đảo mắt trắng dã. Trước nay toàn bà đi chiếm hời của người khác, giờ chuyển nhà không ai biết tiếng tăm, mà lại có kẻ muốn chiếm hời của nhà bà. Sao mà giống nhau được. Mấy thứ bà Chu cần chưa chắc cháu đã mua được, đa phần là không có đâu. Bà Chu à, nhà cháu đang nợ nần túng quẫn đây. Hay là bà cho nhà cháu mượn ít tiền, 100-200 không chê ít, 1-2 nghìn chẳng chê nhiều. Đều là hàng xóm cùng viện, giúp đỡ nhau chút thôi mà. Bà Chu chắc không từ chối đâu nhỉ. Làm gì có. Tôi giúp mọi người mua đồ là cái tình, không mua hộ là cái lý. Đừng nói hàng xóm, đến anh chị em ruột cũng chẳng có nghĩa vụ đó. Hôm nay chúng ta cứ nói thẳng với nhau. Nhờ tôi mua đồ thì được, cứ chuẩn bị sẵn tiền phiếu đi. Thân thiết mấy tôi cũng không ứng tiền trước đâu. Cái bài này bà dành quá rồi. Trước đây bà toàn làm thế mà, mượn nhà này củ hành, nhà kia thìa muối, lâu dần là thành một đống nợ nhầy nhụa. Hiểu mà, hiểu mà. Bà giúp mua hộ là đã giúp chúng tôi nhiều lắm rồi. Quy tắc nói rõ từ đầu là đúng, để sau này khỏi phải cãi vã. Lăng Vãn vừa bước vào bưu cục, mọi người đã nhiệt tình vây quanh lấy cô, tiếp tục mượn danh nghĩa đồng chí Hoàng Quế Hương, dùng chiêu trò để chốt đơn với mọi người, thu hoạch được cả rổ đơn hàng đầy ắp. Đợi đến khi Lăng Vãn dùng bộ văn vở của khoa trưởng Đường thuyết phục xong Sở trưởng Dương rồi bước ra khỏi phòng, thì thấy Trương Cần đang gọi điện thoại. Húc Dương, chẳng phải anh nói sẽ đưa em đi theo quân sao? Khi nào em mới được đi theo quân vậy? Những ngày này cô ấy sống mà như ngồi trên đống lửa, cực kỳ không thoải mái. Nhà họ Quách không để cô ấy làm việc, nhưng chị dâu cả và dâu thứ cứ mỉa mai, nói bóng gió cô ấy. Cô ấy lại vừa cắt đứt quan hệ với nhà đẻ. Nếu bước ra khỏi cửa nhà họ Quách, cô ấy không biết mình nên đi đâu. Có thể đi đâu được chứ Cần. Em ở nhà cứ lo tầm bổ thân thể cho tốt. Dạo này anh đang chuẩn bị cho cuộc diễn tập. Lần này anh là người chỉ huy. Thắng bại của cuộc diễn tập liên quan đến tiền đồ của anh. Nếu anh giành được chức vô địch thì sẽ tiến thêm được một bước nữa. Đợi anh bỏ được chữ phó đi là sẽ được phân một sân riêng. Đến lúc đó em sang theo quân. Sau này sinh con có cái sân cũng rộng rãi, lũ trẻ cũng có chỗ mà chạy nhảy. Hi hi hi. Chúng ta còn chưa làm chuyện đó, lấy đâu ra con cái chứ. Lại còn mấy đứa nữa. Em cúp máy đây. Anh nhớ giữ gìn sức khỏe, thi đấu cho tốt nhé. Lăng Vãn bị nhồi cho một họng cơm chó. Diễn tập hả? Chú cho hắn thua. Diễn tập sao? Chú cho hắn cả đời không được thăng chức. Không biết Hoắc Tiêu có tham gia diễn tập không nhỉ? Nếu anh ấy tham gia, thắng rồi có được thăng chức không?
Cũng bỏ luôn cái chữ phó kia đi, cầu nguyện cho Hoắc Tiêu nhất định phải thắng. Anh ấy thăng chức dù sao cũng tốt hơn Quách Húc Dương. Đợi Trương Cần đi khỏi, mới lăn ton đi tìm tổ trưởng Trương, cùng ông ấy xuống đại đội ngoại ông đưa thư. Cả ngày hôm đó thu hoạch được hơn 200 điểm tích lũy. Vui vẻ sau khi tan làm, Lăng Vãn không về nhà mà xách theo đồ đạc đi đến khu tập thể xưởng cơ khí. Anh cả, chị dâu hai về chưa à? Vẫn chưa đâu. Dạo này thằng hai tăng ca, vợ nó ngày nào cũng dẫn con về nhà ngoại. Ăn cơm xong mới quay lại. Lăng Vãn đặt túi rau đang xách trên tay xuống. Anh cả, em không nấu cơm đâu. Dạo này trong nhà nhiều việc lặt vặt cần sửa sang quá. Anh hai ngày nào tan làm cũng qua đây giúp một tay. Đây là lúc tôi đi đưa thư dưới quê hôm nay. Bà con tặng tôi ít rau củ, tôi mang qua cho chị dâu hai một ít. Anh hai suốt ngày bảo tăng ca, không ngờ là lừa tôi. Lén chạy đến sân nhỏ để lấy lòng người ta. Chỗ rau này, lần này cảm ơn anh trước. Anh hai, lần sau có dư em lại mang cho anh cả. Chào anh cả nha. Lăng Vãn đi rồi, Trương Hồng Kỳ theo bản năng đuổi theo. Thấy Lăng Vãn vào tiệm cơm quốc doanh, khi trở ra, trên tay có thêm chiếc túi lưới đựng 2 hộp cơm. Theo chân Lăng Vãn đến tận sân nhỏ, nghe thấy Lăng Vãn gọi lớn, anh hai mau rửa tay đi. Hôm nay em mua món gan xào anh thích đây. Còn có thịt kho tàu nữa. Lát nữa anh uống với chú Trương một ly nhé. Chú Trương có con trai uống cùng, chắc chắn sẽ ăn thêm được cả bát cơm đấy. Nỗ lực của mình cuối cùng cũng có kết quả rồi. Thái độ của Lăng Vãn chẳng khác gì con đẻ đối với bố dượng. Để anh làm nốt chỗ này rồi vào ngay. Anh cả, sao anh lại tới đây? Anh cả nghe nói bên chỗ bố có món mặn. Tan làm đã anh qua ngay. Lăng Vãn như không thấy hai anh em họ, sự báo bùng trong ánh mắt. Anh cả, mau vào đi. Hồng Cường, anh cả đến rồi. Em lấy thêm một đôi đũa với một cái bát nhé. Anh hai, anh dẫn anh cả đi rửa tay đi. Đúng là một chiêu ly gián tuyệt vời. Trương Hồng Kỳ vẫn chẳng hay biết gì, cảm thấy như bị anh em ruột đâm sau lưng. Ăn xong, anh ta cũng sắn tay áo lên làm việc, còn chăm chỉ hơn cả Trương Hồng Bân. Hai anh em thi đua với nhau. Công việc vốn dĩ mất 1 tuần mới xong, thế mà chỉ trong 3 ngày đã xong rồi. Tuyệt vời. Sáng sớm, Lăng Vãn đã bị Hoàng Quế Hương gọi dậy. Họ định về nhà ngoại của Hoàng Quế Hương. Bà ngoại kia, Hồng Cường, có nhớ bà ngoại không? Nhớ chứ, ha ha ha. Vãn Vãn mệt rồi phải không? Mau theo bà về nhà nào. Bà nấu trứng gà đường đỏ cho cháu ăn. Bà rất muốn ôm lấy cháu ngoại, nhưng cháu ngoại vốn ưa sạch sẽ, mà bà làm lụng nên đầy bụi bặm. Dáng vẻ cẩn trọng từng chút của bà lão khiến Lăng Vãn cảm thấy hơi chạnh lòng. Trong đầu cô hiện lên cảnh tượng nguyên chủ mỗi lần về nhà ngoại đều chê bai đủ thứ. Ba ơi, bà làm món gì ngon cho cháu thế? Bà bảo bác dâu cả làm thịt một con gà mái già rồi, hầm với nấm khô đấy. Cháu ngoại không còn chê mình nữa rồi. Bà là tốt nhất à? Ừ. Bà cụ bị Lăng Vãn dỗ dành vài câu mà cười không thấy mặt trời. Những người quen bên cạnh thấy thế bắt đầu buôn chuyện. Con gái thứ hai nhà họ Hoàng này đúng là gà được chỗ tốt, nhưng khổ cái là toàn sinh con gái. Sao nhà họ Hoàng lại khéo đẻ thế nhỉ? Hứ, cái đồ hồ ly tinh. Nếu là trước giải phóng chắc đã bị đem đi dìm lồng heo rồi. Cả nhà họ Hoàng chỉ có mỗi con hồ ly đó, là có số hưởng thôi. Mọi người nhìn chị cả nhà họ Hoàng mà xem. Với cả con bà nữa, một đứa bị đánh không ra hình người, một đứa cứ sinh con trai là lại bay màu đứa đó. Cứ chờ xem, con bà bệnh tật giặt rượu đó, trông nó cũng chẳng trụ được bao lâu đâu. Tôi thấy điều tại con hồ ly thứ hai kia cả. Nó hút hết vận may của chị em nhà họ Hoàng rồi. Nó đúng là cái thứ tai họa. Mụ đầu kia, mụ dám tuyên truyền mê tín dị đoan à? Bà đây sẽ báo cáo mụ. Mụ cứ đợi đấy cho bà. Đại đội trưởng chạy đến rồi. Đại đội trưởng, ông phải làm chủ cho bà già này. Phải đền cho tôi 50 tệ. Nếu không chuyện này không xong đâu. Không đền tiền bà đây sẽ đâm cho con bà đằng xuất luôn. Lần này bà thực sự quá đáng rồi. Mụ Đào tuy có lỗi, nhưng mụ ta chỉ được cái mồm 5 mét dài, tâm không ác, bà cũng đã làm mụ bị thương rồi. Bồi thường 5 tệ đi. Lăng Vãn thấy Hoàng Quế Hương sắn tay áo định lao vào khu máu, liền kéo bà lại, sau đó rút ra 5 tờ đại đoàn kết. Lăng Vãn đưa tiền cho nhà họ Đào trước mặt bao nhiêu người. Làm hỏng chuyện chưa đủ sao? Mẹ tôi bị tạt cả đống thứ bẩn thỉu kia kìa. Nhân viên y tế đã nói rồi, nước bẩn đó vừa dơ vừa độc,
Rất dễ bị nhiễm trùng, nhiễm vào là dễ đằng xuất luôn đó. Khó chữa lắm, mấy người phải bồi thường thêm 50 tệ nữa. Đúng là thừa cơ hết giá. Sư tử ngoạm vừa thôi chứ. Lăng Vãn lại móc thêm 50 tệ đưa ra. Vương Chiêu đệ sót của đến mức rơi nước mắt. Hận không thể liều mạng với nhà họ Đào. Ai muốn cô tới đây làm loạn? Cô nhiều tiền quá hả? Đem tiền đi dâng cho cái lũ súc vật không bằng heo chó này. Cô tưởng cô là ai chứ? Bà đây nói cho cô biết. Bà đây sẽ không mang ơn cô đâu. Di nhỏ Hoàng Quế Phân. Sự chán ghét trong ánh mắt chẳng thèm che giấu chút nào. Lăng Vãn nhớ lại chuyện nguyên chủ từng hố Di Quế Phân. Trong lòng thầm thở dài. Chú Trương, chú mau lên xã báo án đi. Báo là làng Thập Niên Tử có người tống tiền 100 tệ. Mẹ đi với chú ấy đi. Chú ấy đi báo án, mẹ thì đi tố cáo. Cái bà già này dám tuyên truyền tư tưởng phong kiến. Có rất nhiều người nghe thấy rồi đó. Ai đúng ai sai cứ để tổ chức đứng ra phân xử. Tin rằng tổ chức sẽ không làm oan người tốt, nhưng cũng chẳng bỏ sót kẻ xấu đâu. Cái con bé này trông mặt mũi thì ngây thơ, mà sao toàn làm mấy chuyện thất đức thế không biết. Chuyện này cuối cùng kết thúc bằng việc nhà họ Đào phải đền cho Hoàng Quế Phân 50 tệ. Bà già họ Đào phải tự kiểm điểm trước toàn thể xã viên và công khai xin lỗi. 50 tệ này tôi không lấy đâu. Dì vốn tính bướng bỉnh. Dì không lấy thì anh Tuyết Phong nhà dì không cần tầm bổ hay chữa bệnh nữa à? Thu hằn lớn đến đâu cũng đừng dại mà chê tiền. Nếu dì còn hận tôi thì đợi đến khi Dượng khỏi bệnh, hai vợ chồng dì cứ việc đến tìm tôi mà tính sổ. Cái con bé bướng bỉnh này, Vãn Vãn nó đâu có cố ý. Mọi chuyện đã lỡ rồi. Dì cứ cố chấp thế thì anh Tuyết Phong có khỏe lại được không? Chuyện bao nhiêu năm rồi mà còn để bụng mãi. Sao tôi lại đẻ ra cái đứa đầu óc bá đậu như chị chứ? Lại còn là đứa con gái hẹp hòi nữa chứ. Bà ngoại làm thế này đúng là đổ thêm dầu vào lửa mà. Là anh ấy không cố ý, nên tôi đáng đời. Nên tất cả đều là lỗi của tôi. Chúng ta về nhà đổi họ đi, để nó đổi lại thành họ Hoàng. Lăng Vãn đề nghị muốn ra ngoài đi dạo một chút. Vương Chiêu đệ liền bảo Hoàng Đại Đản dẫn Lăng Vãn đi. Mục tiêu của Lăng Vãn rất rõ ràng, đi thẳng tới chuồng bò. Vãn Vãn, em tới chuồng bò làm gì thế? Chỗ đó toàn nhốt mấy phân tử xấu thôi, không được dây dưa với bọn họ đâu. Anh Đại Đản, cứ gọi anh là Đông Thăng đi, không thì gọi là anh họ. Anh 20 rồi, sắp lấy vợ đến nơi rồi đây này. Anh họ, em nghe ngóng rồi. Trong chuồng bò có một đôi vợ chồng, là chuyên gia từ bệnh viện lớn ở Hải Thị tới, là những bác sĩ cực kỳ giỏi. Họ có thể chữa khỏi bệnh cho dì và chú. Đôi vợ chồng trong chuồng bò cũng được nhắc đến. Từ Huệ từng vô tình cứu được giáo sư Chu trong chuồng bò. Sau khi giáo sư Chu được minh oan, ông ấy vốn đơn độc nên đã nhận Từ Huệ làm con. Gái nuôi, trở thành trợ thủ đắc lực nhất của Từ Huệ và Quách Húc Dương. Còn nhà họ Trương và họ Hoàng đều trở thành bàn đạp cho bọn họ. Vào thời điểm này, vợ con của giáo sư Chu chắc là vẫn còn sống, nhưng cũng sắp mất vì bệnh rồi. Phải nhanh lên mới được. Hoàng Đông Thăng không hề nghi ngờ lời của Lăng Vãn. Chả trách hồi nhỏ nguyên chủ bị người ta xúi giục, đòi anh Đại Đản dẫn vào rừng săn bắn. Anh ấy không nói hai lời liền đồng ý ngay. Tôi nhớ lần đó cũng vậy. Cô ta và Đại Đản bị lạc trong rừng. Cả nhà đều đi tìm cô ta. Chú vì cứu cô ta mà bị ngã gãy chân. Dì đang mang thai vì quá lo lắng mà bị hỏng thai. Sau đó thì mắc chứng sảy thai liên tục. Đến tận bây giờ vẫn chưa có mụn con nào. Hoàng Quế Phân oán hận Lăng Vãn. Lăng Vãn thực sự rất thấu hiểu. Đồng chí Trần có đó không? Tôi có thuốc kháng viêm và các loại thuốc khác có lẽ mọi người sẽ cần. Tôi còn có lương thực, chăn nệm, sữa bột và các nhu yếu phẩm khác. Tất cả những thứ này tôi đều có thể cung cấp cho mọi người. Nhưng tôi muốn nhờ mọi người giúp một tay. Cô muốn chúng tôi giúp chuyện gì? Dì tôi, đồng chí Hoàng Quế Phân, bị sảy thai liên tục. Mỗi lần giữ thai xong sinh ra cũng sớm đăng xuất. Dượng tôi sức khỏe cũng không tốt. Tôi muốn nhờ bà và chồng bà, đồng chí Chu, giúp họ chữa bệnh. Cần thuốc gì tôi sẽ đi tìm. Được, nhưng tôi nói trước, chúng tôi đồng ý khám bệnh cho họ. Nhưng nếu họ không muốn để chúng tôi xem, thì chúng tôi cũng chẳng có cách nào đâu. Mọi người cứ đồng ý đi, tôi sẽ đưa đồ. Còn nếu gì tôi không chịu, thì đó là số mạng của dì ấy. Con người mắc bệnh thì chữa được, chứ cái số thì không cứu được. Không ngờ một cô gái nhỏ lại nhìn thấu mọi chuyện đến vậy. Chẳng phải cảnh ngộ của chúng ta bây giờ cũng thế sao? Đợi cả nhà ngồi xuống ăn cơm, thức ăn đều đã dọn ra bàn, thịnh soạn vô cùng. Ăn xong xuôi, Hoàng Quế Hương liền thông báo khi mọi người đã no nê. Tôi nói mấy chuyện, Vãn Vãn đã thi đậu vào bưu cục rồi.
hiện tại là một nhân viên bưu tá. Vãn Vãn còn tìm được một đối tượng rất tốt, là một cán bộ quân đội. Chuyện của Vãn Vãn sau khi đã ổn thỏa, tôi cũng đã vào làm ở hợp tác xã Cung Tiêu, trở thành một nhân viên bán hàng. Chính thức luôn đấy. Đống đồ mang về nhà hôm nay đều do tôi mua. Hàng cung ứng nội bộ. Bà nói thật sao? Là thật đó mẹ, con đã đi làm gần nửa tháng rồi. Để sau này con kiếm ít bông và vài lỗi, làm cho mẹ và bố mỗi người một chiếc áo bông mới. Ôi trời ơi, đúng là tam hỷ lâm môn. Tốt quá, thật sự quá tốt rồi. Bà vội vội vàng vàng kéo ông nhà vào phòng, lôi bài vị tổ tiên ra, cao hai đứa con trai vào rồi đóng cửa lại. Tất cả dập đầu tạ ơn tổ tiên, cha mẹ cô dì bà nội. Các vị tổ tiên ơi, lần này các vị thực sự hiển linh rồi. Có phải các vị ở dưới đó làm quan to rồi không? Trong tay không thiếu ngân khố chứ? Lát nữa con vẽ cái vòng tròn cho các vị, đốt cả sọt tiền giấy luôn. Tha hồ mà tiêu xài, cố gắng làm quan lớn nhé. Rồi phù hộ cho Quế Hương và Vãn Vãn nhà mình. Cả đối tượng của Vãn Vãn cũng làm quan lớn luôn. Bà ngoại định để tổ tiên đánh chiếm địa phủ hay gì? Con thấy mệt thay cho mấy vị tổ tiên dưới đó luôn. Nằm trong quan tài giữa nát rồi mà còn bị bà ngoại ép KP à? Không phải tổ tiên hiển linh thì cũng phải hộ mệnh cho cháu trai chứ. Tổ tiên ngủ rồi sao? Đã ra đi rồi mà mắt mũi vẫn kèm nhèm. Ăn cơm xong Lăng Vãn đi đến chuồng bò. Thái độ của hai vợ chồng khác hẳn lúc ban ngày. Đồng chí Lăng đến rồi, thật là ngại quá. Ở đây không có chỗ ngồi cũng không có nước uống. Chúng ta là quan hệ lợi dụng lẫn nhau thôi. Không cần khách sáo. Thuốc tôi đưa có tác dụng không? Có tác dụng, Viễn Châu đã đỡ hơn nhiều rồi. Cảm ơn cô, không có gì. Vậy giờ mọi người có thể đi cùng tôi chưa? Nhà Hoàng Quế Phân ở nơi hẻo lánh. Đoạn Tiết Phong bị gãy chân, hai vợ chồng bị nhà họ Đoạn hắt hủi nên dọn ra ở riêng. Lăng Vãn sao mày dám vác mặt đến đây, còn dắt theo hai thành phần xấu nữa. Mày thật là hại chúng ta còn chưa đủ sao? Muốn hại chúng ta đăng xuất luôn à? Cứ hét to lên chút nữa đi, để cả đại đội đều nghe thấy, rồi chúng ta cùng gặp họa. Quế Phân ai đến thế? Đêm hôm khuya khoắt ai tới vậy? Có phải Vãn Vãn đến không? Là cháu đây Dượng ạ. Đúng là Vãn Vãn rồi. Vợ mau đi Vãn Vãn. Mấy năm không gặp cháu đã thành thiếu nữ rồi. Sao ông lại ra đây? Mau vào phòng nghỉ ngơi đi. Khó khăn lắm mới đỡ hơn một chút. Đừng để bị nhiễm lạnh nữa. Mọi người mau đưa ông ấy vào đi, bằng không tôi sẽ đi tố cáo cô cấu kết với phần tử xấu. Quế Phấn. Đoạn Học Phong cảm thấy vô cùng bất lực. Tai nạn năm đó sao có thể đổ lỗi lên đầu một đứa trẻ chứ? Tiếc là bao nhiêu năm qua, người vợ vẫn cứ cố chấp không chịu thoát ra. Còn Lăng Vãn không muốn lằng nhằng với ông ta. Hai vị này đều là chuyên gia của bệnh viện lớn Hải Thị, trước đây chuyên khám cho khách quốc tế và lãnh đạo lớn. Dì à, thời buổi này những người bị điều về đây đều là nhân tài đấy. Dì chắc chắn muốn tôi đưa họ đi chứ? Trước đây ở Hải Thị tôi đã từng khám cho đại sứ của mấy đại sứ quán quốc gia. Vợ tôi từng phẫu thuật tim cho đại sứ Anh. Hoàng Quế Phấn sau phút kinh ngạc vẫn không chịu tin hoàn toàn vào Lăng Vãn. Giáo sư Chu bảo bà ngồi xuống để bắt mạch. Bình thường có phải bà hay bị lạnh tay chân không? Buổi tối ngủ không ngon, lại còn hay gặp ác mộng. Đầu có thường xuyên bị đau không? Kinh nguyệt không đều. Bác sĩ, vậy tôi còn có thể sinh con không? Đều là bệnh vặt thôi, có thể điều trị được. Cứ điều trị thử 3 tháng xem tình hình thế nào. Trong 3 tháng này, mỗi tuần tôi sẽ điều chỉnh đơn thuốc cho bà một lần. Giáo sư Chu đưa 2 đơn thuốc cho Lăng Vãn. Đơn thuốc này là dùng để sắc lấy nước uống. Đơn thuốc này mua thuốc xong thì phải đưa lại cho tôi. Tôi sẽ bào chế thành cao thuốc, dùng để đắp rốn. Lăng Vãn cất đơn thuốc đi. Mua thuốc xong con sẽ gửi qua cho dì. Sau này nếu dì không biết dùng thế nào thì lén đi hỏi giáo sư Chu nhé. Hoàng Quế Phấn gật đầu với vẻ mặt phức tạp. Nếu là chuyện khác, bà chắc chắn sẽ từ chối. Nhưng đứng trước cơ hội được làm mẹ một lần nữa, bà không thể nào khước từ. Vậy nhờ ông xem giúp cho chồng tôi với. Giáo sư Chu bắt mạch cho Đoạn Học Phong. Cơ thể của ông bị suy nhược nghiêm trọng, phải bồi bổ cơ thể trước đã. Tôi mới dám kê thuốc liều mạnh cho ông. Sau khi giáo sư Chu kê xong đơn thuốc cho Đoạn Học Phong, Trần Phương Bình liền kiểm tra chân cho ông ấy. Khi nào Dượng tầm bổ cho khỏe lại, là một cuộc phẫu thuật, chân có thể hồi phục được. Hồi xưa lúc mới bị, tôi từng đưa ông ấy lên bệnh viện huyện. Bác sĩ trên đó nói chân này vô phương cứu chữa. Những người như giáo sư Chu đều bị điều chuyển khỏi bệnh viện rồi, lấy đâu ra bác sĩ giỏi nữa.
Mà không đúng, ông là bác sĩ ngoại khoa mới, mà cũng biết cả khoa xương sao. Lúc tôi đi du học, ban đầu là học ngoại khoa xương khớp, thạc sĩ học ngoại khoa tim mạch, tiến sĩ học ngoại khoa não bộ. Tôi có thể mổ tim, mổ não, cũng cắt được ruột thừa luôn. Nghĩa là chỉ cần đưa người cho ông ấy, chỗ nào ông ấy cũng xử lý được. Nhưng với thân phận của ông ấy thì không được lên bàn mổ. Cái chân không quan trọng, chỉ cần sức khỏe tôi ổn định đã là vạn hạnh lắm rồi. Cứ chữa khỏi bệnh cho Dượng trước đã, rồi mới tính đến chuyện cái chân. Chân chữa được thì chữa, không chữa được thì cũng chịu thôi. Để sau này nghĩ cách khác, cố gắng hết sức là được. Hai vợ chồng trêu đùa nhau. Lăng Vãn và Đại Đản tiễn họ về chuồng bò. Hoàng Quế Phân gọi Lăng Vãn lại. Sao con lại biết thân phận của hai người này? Giờ con lấy chồng quân nhân rồi, nên nhờ đồng đội của anh ấy tra giúp. Vì sao phải giúp chúng ta? Hồi đó Dượng đi cứu viện, cũng đâu có nề hà gì đâu. Làm gì có nhiều tại sao thế? Đương nhiên là sợ Dượng đăng xuất rồi gì lại ăn vạ nhà con chứ. Thân phận con bây giờ khác rồi. Lương thực và thực phẩm bổ dưỡng con sẽ gửi cho dì. Dì muốn kiếm tiền con cũng có thể cho. Tóm lại mọi người cứ lo tầm bổ chữa bệnh cho tốt, không được làm gánh nặng cho con. Còn nữa khi bệnh khỏi rồi, con sẽ không gửi lương thực với đồ bổ nữa đâu. Lúc đó đừng có mà tham lam vô độ, bám lấy không buông. Ai thèm bám lấy bà chứ? Tôi không thèm đồ của bà đâu. Nói không thèm mà tôi thấy bà cứ muốn bám lấy tôi ấy. Tôi nói cho bà biết, đừng có mơ, đồ thì tôi chắc chắn vẫn sẽ gửi. Còn bà tự ăn hay đem cho lợn ăn, tôi không quan tâm, dù sao tôi cũng đã đưa rồi. Sau này Dượng mà có mệnh hệ gì thì chính là do bà hại đấy. Lúc đó chẳng liên quan gì đến tôi đâu. Sau này gặp mặt bà không còn tư cách gì để trách tôi nữa. Hừ, tôi bị con nhỏ đó chọc tức đến thế này mà ông vẫn còn cười được à? Sao tôi lại không cười được chứ? Vãn Vãn đúng là khẩu xà tâm Phật y hệt như bà vậy. Tôi biết bà không thực sự trách Vãn Vãn. Thực ra phần lớn thời gian bà đang tự trách mình thôi. Nếu người tìm thấy Vãn Vãn là bà, thì người bị thương vì từ chối Vãn Vãn chính là bà rồi. Lý do bà trở mặt với nhà ngoại là vì bà không muốn làm liên lụy đến họ. Vãn Vãn ấy à, thực ra rất giống người dì như bà. Con bé bao nhiêu năm không về làng, chắc chắn là vì trong lòng quá hổ thẹn, sợ phải đối mặt với chúng ta, nên mới cố tình tỏ vẻ vô ơn bạc nghĩa như vậy. Bà nói bậy, ha ha ha. Khi quay về chuồng bò, Lăng Vãn liền hỏi thăm, bệnh tình của hai vợ chồng dì Quế Phân đều chữa được, chỉ là vấn đề thời gian thôi. Quan trọng nhất vẫn là vấn đề dinh dưỡng. Dinh dưỡng mà theo kịp thì thời gian hồi phục sẽ được rút ngắn lại. Đồng chí Đoạn Tuyết Phong nặng nhất là viêm phổi. Nếu dùng loại thuốc cháu đưa cho chúng ta, hiệu quả sẽ tốt hơn nhiều. Lăng Vãn đã hiểu rõ. Được ạ, để cháu đi lấy thuốc về đã, rồi sẽ gửi hết cho dì của cháu. Bác xem rồi bốc thuốc cho chú ấy, có thể chữa khỏi là được rồi. Về đến nhà, Lăng Vãn liền tuyên bố, bà nội, ngày mai mọi người theo con lên thành phố, lên đó ở vài ngày. Tất cả mọi người đều đi, dù sao cũng có người đền bù ngày công rồi, trễ vài ngày cũng chẳng sao đâu. Bà ngoại, mai mọi người theo con lên thành phố đi, lên đó ở vài ngày. Cả nhà mình cùng đi luôn, dù sao cũng có người đền bù điểm công rồi, nghỉ vài ngày cũng chẳng sao đâu. Để bà tính đã, sáng mai rồi tính. Bà ngoại, lên thành phố ở vài ngày đi mà. Nhà con tách hộ ra ở riêng rồi, có cái sân nhỏ, phòng ốc cũng rộng rãi lắm. Phòng ở khu tập thể cũng còn chỗ trống, chịu khó chen chúc tí là ở được hết. Được, bà nghe con, có đủ chỗ ở thì đi thôi. Sẵn tiện cho đám hàng xóm mới thấy, gia đình này cũng có người chống lưng đấy. Nếu không phải vì ý định này, bà cụ còn lâu mới nỡ bỏ điểm công. Cùng lắm là một mình bà đi thôi. Ha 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 ha. Bà ngoại, con nói bà nghe chuyện này. Lăng Vãn kể chuyện vợ chồng giáo sư Chu ở chuồng bò, chuyện họ khám bệnh cho vợ chồng dì Út. Hai người đó thực ra chẳng có vấn đề gì đâu, chỉ là vì trước đây từng học y ở nước ngoài nên mới bị đưa về đây thôi. Nhưng con thấy là chuyện của họ chắc sớm được làm sáng tỏ thôi. Dù sao thì lãnh đạo cũng cần khám bệnh mà. Bà xem, người có năng lực thì chỉ cần ngay thẳng, sẽ không bị vùi lấp mãi đâu. Chắc chắn rồi, bệnh của vợ chồng Quý Phương thật sự chữa được chứ? Chữa được chứ, hai người họ trước đây từng chữa bệnh cho đại sứ nước ngoài đấy, khám cho bao nhiêu lãnh đạo lớn rồi. Chỉ cần họ chữa khỏi cho vợ chồng Quý Phương, bà đây sẽ bảo đảm cho họ yên ổn ở thôn Thạch Miễn Tử. Bà ngoại, mình phải lo cho mình trước đã. Giúp được họ thì giúp, không được thì thôi vậy. Yên tâm, bà tự có tính toán. Mau ngủ đi, hôm sau ăn cơm xong, bà cụ thông báo mọi người thu dọn đồ đạc.
Chúng ta đi theo Vãn Vãn lên Hoa Thành ở vài ngày. Triệu Nghênh Xuân đứng bên cạnh vội về phòng xếp quần áo. Bà cụ gọi giật lại, vợ thằng cả. Con ở lại trong nhà đi. Đàn gà ở nhà phải có người cho ăn chứ. Và lại nhà bác cả có tới tận 5 miệng ăn. Nhà bác hai có 4 người. Nhà bác cả đi ít thôi. Thằng lớn phải ở lại giúp mang vác đồ. Mấy đứa nhỏ thì muốn lên thành phố mở mang tầm mắt. Chị đã làm mẹ rồi thì đừng có tranh với lũ trẻ nữa. Vâng mẹ, mọi người cứ yên tâm đi ạ. Con nhất định sẽ trông nhà cẩn thận. Thật là quá đáng mà. Trong lòng bà ta không phục, nhưng vì lời mẹ chồng nói quá chí lý nên chẳng thể cãi lại. Hừ, cái bộ dạng đó của chị ai mà không nhìn ra chứ. Từ lúc Vãn Vãn vào cửa đã chẳng có lấy một sắc mặt tốt. Con gái thứ hai tài xách nách mang bao nhiêu đồ về nhà, mà chị ta vẫn còn trưng ra cái bộ mặt đó, định lên trời chắc. Tên lửa quốc gia cũng chẳng phải chế tạo cho chị đâu. Giờ con bé đã là nhân viên bán hàng rồi, sau này còn được nhờ và biết bao nhiêu. Chẳng biết tính toán gì cả. Đúng là hạng tầm nhìn hạn hẹp. Rất nhanh sau đó cả đoàn người rầm rộ trở về đại viện. Bà Hướng nhìn thấy mấy anh em nhà họ Hoàng, bỗng nảy ra ý định, cắn răng lấy ra một đĩa lạc. Bảo Hướng Nam mang sang nhà Lăng Vãn, mẹ nhờ cô Hoàng Quế Hương giúp sắm đồ. Người nhà dưới quê cô ấy lên chơi, chúng ta cũng phải có chút lòng thành. Dù sao cũng là có việc cầu người, tất cả cũng là vì con thôi. Cái miệng phải ngọt vào một chút. Chào hỏi mọi người cho xôm. Mẹ thấy mấy cậu thanh niên nhà họ Hoàng, cậu nào cũng được đấy. Cái đó, mẹ em bảo em mang đĩa lạc sang à? Để cảm ơn dì Hoàng đã giúp mua đồ. Mẹ mình nhắm trúng mấy anh họ của cậu rồi, nên bảo mình sang đây nịnh nọt đấy. Thật ra anh họ 2 và anh họ 3 của mình đều rất tốt. Nếu mà thành đôi được, cậu cũng không cần phải xuống nông thôn nữa. Cũng không hẳn là vậy. Gả cho anh họ mình thì cũng là làm dâu nhà nông thôi. Chỉ là gần Hoa Thành, lúc nào cũng có thể về nhà mẹ đẻ. Mình đã đăng ký đi Bắc Đại Hoang rồi. Đời này chắc sẽ không quay về nữa. Sau này cậu cho mình địa chỉ cơ quan nhé. Nếu mình có tìm cậu thì sẽ gửi thư đến cơ quan cậu. Để anh ở lại gần nhà đẻ. Mấy cái tính toán của bà ta sao anh lại không rõ chứ? Chẳng qua là muốn tiếp tục kiểm soát và bóc lột anh thôi. Kể từ khoảnh khắc Lăng Vãn cứu anh đã quyết định sau này sẽ sống thật tốt cho bản thân mình. Lát nữa tôi sẽ viết cho cô. Cô cũng đưa địa chỉ nơi xuống nông thôn của cô cho tôi nhé. Đã định ngày xuống nông thôn chưa? Mê mơ, sáng mốt tôi đi. Sáng hôm qua mới có thông báo. Chỉ là hôm qua cô không có nhà nên mới không biết giờ xuất phát. Nếu cô đã đi Bắc Đại Hoang, vậy tôi sẽ chuẩn bị thêm vài món đồ cho cô. Cảm ơn anh mau vào ăn cơm đi. Tôi về đây, về đến nhà. Bà đại nương họ Hướng trông thấy túi lạc giang trên tay Hướng Nam vẫn chưa tặng đi được. Trong lòng bà vừa nhẹ nhõm lại vừa lo âu. Nhận thì thấy sót tiền, mà không nhận thì bà lại thấy bứt rứt. Sao lại không tặng được thế? Lăng Vãn nói chuyện mẹ nhờ bà ấy giúp chưa chắc đã thành. Con bảo nhà cô ấy không thiếu lạc giang đâu. Ông bà ngoại cô ấy còn chở cả bao tải lạc tới kia. Thế còn cậu thanh niên ở nhà họ Hoàng thì sao? Con có thấy không? Họ có nhìn thấy con không? Con đã nói với mẹ rồi. Lăng Vãn không cho con vào cửa. Con xem con vô dụng chưa kìa. Chắc lại phải để bà già này ra tay thôi. Mẹ thật sự là lo bạc cả đầu vì con rồi. Bản thân con cũng phải nỗ lực lên chứ. Gia cảnh nhà họ Hoàng rất tốt. Nếu con gả được vào nhà họ Hoàng thì tốt hơn nhiều so với việc đi thanh niên xung phong ở mấy xó xỉnh kia. Lại còn ở gần nhà mẹ đẻ. Có chuyện gì chúng ta còn chống lưng cho con được. Vẫn phải dựa vào mẹ thôi. Hướng Nam quay người đi ra ngoài luôn. Nơi cô sắp đi là Bắc Đại Hoang. Bản thân cô cũng cần phải chuẩn bị thật kỹ lưỡng. Không thể chỉ đặt hết hy vọng vào người lạ được. Nếu có bị trùng đồ thì đem bán đi là được. Phía bên này, Lăng Vãn vừa định quay lại bàn ăn, lại có người gọi giật cô lại. Đồng chí Lăng Vãn. Hả? Đồng chí Triệu Vệ Quốc. Chẳng phải anh đang làm việc trên cục sao? Sao giờ lại đi làm nhân viên bưu tá thế này? Là vì anh ta và nhóm nhân viên mới vào cùng đợt bị điều chuyển công tác. Một đồng chí cũ ở phân cục bị gãy chân, nên điều tôi qua đó thay thế. Nói xong, anh ta đưa một phiếu chuyển tiền và một bức thư cho Lăng Vãn. Đây là phiếu chuyển tiền của chị. Thư thì tôi đã mang đến khu tập thể nhà máy cơ khí. Bác bảo vệ ở khu tập thể nói nhà chị đã chuyển đến đây rồi. Tôi thấy cũng không xa lắm, nên tiện đường mang qua cho chị luôn. Thư đã giao xong. Vậy đồng chí Lăng Vãn, tôi đi đây. Chào chị. Vãn Vãn ai gửi thư cho con thế? Lăng Vãn nhìn nét chữ cứng cáp trên phong bì và con tem chuyên dụng ở góc trên bên phải. Là Hoắc Tiêu, cháu rể tương lai của bà đấy. Nói xong ánh mắt cô dừng lại ở tờ phiếu chuyển tiền. Tròn 2.000 tệ. Hoắc Tiêu trước khi đi đã đưa một khoản sính lễ lớn.
giờ lại gửi thêm 2.000 tệ nữa. Là ý gì đây? Anh ta nhiều tiền quá không có chỗ tiêu à? Mọi người đều bị con số này làm cho kinh ngạc đến mức hít một ngụm khí lạnh. Nụ cười trên mặt Hoàng Quế Hương chưa bao giờ tắt. Thì trước khi cưới chúng con đã bàn kỹ rồi. Anh ấy bảo sẽ giao hết tài sản cho con. Trước khi cưới đã đưa một phần. Giờ anh ấy về đơn vị rồi mà, nên gửi nốt phần tiền để ở ký túc xá. Qua đây cho con luôn. Nào nào, ăn cơm thôi, ăn cơm đi. Cô cũng chẳng biết Hoắc Tiêu đang lên cơn gì nữa. Mặt Lăng Vãn thì bình tĩnh như không, nhưng trong lòng thì gào thét như một đàn sóc chuột. Hệ thống nhỏ tự kỷ luôn rồi. Nam phụ, thế này đúng là đang làm khó tôi mà. Hắn cứ gửi tiền mãi thế này. Ký chủ mà không làm nhiệm vụ nữa thì tính sao? Đau đầu quá đi. Một cái hệ thống như tôi muốn sống cũng khó khăn vậy sao? Gợi ý ký chủ nên viết thư hồi âm, gửi qua cảm ơn. Dù sao cũng được thêm chút điểm tích lũy. Là một cái hệ thống sắp bị đào thải. Nó chẳng muốn rảnh rỗi đâu. Lăng Vãn không thèm để ý đến nó. Ăn xong bữa, nhanh chóng về phòng xem Hoắc Tiêu viết gì trong thư. Đồng chí Lăng Vãn, khoản tiền gửi kèm thư này là tiền anh tiết kiệm được. Bắt đầu từ tháng sau, toàn bộ phụ cấp của anh sẽ gửi hết cho em. Anh chỉ giữ lại khoản trợ cấp bay cho mình. Trước đây, phụ cấp của anh phần lớn là gửi cho góa phụ và con cái của đồng đội. Sau này khoản chi này sẽ trích từ trợ cấp bay ra. Chúng ta là bạn đời cách mạng cùng tiến bước, nên anh cần thành thật về tình hình kinh tế với em. Em không cần phải lo lắng việc anh hỗ trợ cho gia đình đồng đội sau này. Có ít đi thì em cũng đừng áp lực tâm lý. Nhiều người trong số họ đã lập gia đình mới. Nhiều đứa trẻ cũng đã có thể lao động để đổi lấy nhu yếu phẩm rồi. Hơn nữa tổ chức cũng không bỏ rơi họ. Nhắc nhở đồng chí Lăng Vãn, đã hơn 1 tháng kể từ ngày anh về đơn vị, nhưng vẫn chưa nhận được thư của em. Hy vọng em nghiêm túc thực hiện giao ước của chúng ta. Mong nhận được thư để cùng tiến bộ. Chúc công việc thuận lợi, sức khỏe dồi dào. Chỉ là một bản khế ước thôi mà. Kết hôn là phải giao hết gia sản luôn sao? Là thư này mình cứ cảm thấy trọng tâm là đang trách mình không viết thư cho anh ta. Cô vội vàng viết thư hồi âm cho Hoắc Tiêu, ghi lùi thời gian lại nửa tháng. Dù sao cô cũng có hệ thống để gian lận. Viết luyên thuyên hết mấy trang giấy, kể lể rằng mình bị bắt nạt, phải nhập viện vì chấn động não, để xem lương tâm anh ta có thấy cắn rứt không. Hi hi hi. Lăng Vãn lại lục lọi không gian, chuẩn bị một đống đồ ăn cho anh ta, gửi hết cho Hoắc Tiêu. Mặc kệ anh ta có ăn được hay không, hay có biết ăn hay không, có tấm lòng là được rồi. Còn lá thư này, vài ngày nữa cô sẽ hồi đáp. Sau khi Lăng Vãn gửi thư cho Hoắc Tiêu xong, lại gửi quạt điện cho Đồng khoa trưởng và Dương sở trưởng. Gửi đi hết rồi, ha ha. Ngay khi Lăng Vãn đang cùng nhà họ Hoàng chơi đùa vui vẻ bên nhau, thì cuộc diễn tập của một đơn vị không quân đã kết thúc. Quách Húc Dương thua sạch sành xanh. Tình hình bên phía Từ Hoài Minh cũng tương tự. Có điều, anh ta không thảm hại như Quách Húc Dương thôi. Qua chỗ tôi làm một ly đi. Đều là những kẻ bại trận, đều thua dưới tay vị cố vấn từ trên trời rơi xuống. Từ Hoài Minh rất thấu hiểu tâm trạng của Quách Húc Dương. Cậu có muốn biết cuộc diễn tập lần này tại sao cấp trên lại đột nhiên thêm cố vấn cho chúng ta không? Anh Húc Dương, hai người về rồi ạ. Chị dâu hôm nay tăng ca. Hai anh cứ ngồi đi, em đi nấu cơm. Sau khi Từ Huệ xuất viện, cô ta liền đến chỗ anh trai mình, muốn anh trai tìm cho mình một đối tượng trong quân ngũ. Thế nhưng những người anh giới thiệu đều là hạng tôm tép. So với Hoắc Tiêu, Quách Húc Dương vẫn còn kém một bậc. Nhưng mình vẫn phải thử xem có tán đổ được không. Với lại không hiểu tại sao, mỗi khi nhìn thấy Quách Húc Dương, tim mình lại đập không yên. Cứ như thể đã quen biết anh ấy từ rất lâu rồi vậy. Vào đi, đây là em gái tôi. Từ Huệ qua đây chơi vài ngày. Tay nghề của em gái tôi cừ lắm. Lát nữa cậu nhớ nếm thử đấy. Cậu vẫn chưa nói người đó là ai. Lát nữa cậu sẽ biết thôi. Tôi cũng đã mời cậu ta rồi. Chúng ta đã thua rồi. Đây là sự thật không thể chối cãi. Phải chấp nhận thôi. Đã thua thì phải tìm cách đối mặt. Cảm ơn Từ Hoài Minh đã sẵn lòng chỉ điểm cho anh ta vào lúc này. Bây giờ bình tĩnh lại, ngẫm nghĩ kỹ lại, từng bước đi anh ta đều sai quá sai. Hàm danh hám lợi, cố chấp bảo thủ. Lăng Vãn nói đúng. Loại người như anh ta mà cầm quân chỉ có nước hại người. Anh ta vốn định thông qua cuộc diễn tập lần này để chứng minh Lăng Vãn đã sai. Thế nhưng thực tế đã tát cho anh ta một vố đau điếng. Giữa chúng ta không cần khách sáo thế đâu. Ngay lúc này, Hoắc Tiêu gõ cửa đi vào. Hoắc Đoàn, anh khách sáo quá, đến mà còn mang theo quà. Nên mà, Từ Huệ nghe thấy tiếng, liền vội vàng từ trong bếp chạy ra. Chào Hoắc Đoàn, tôi là Từ Huệ. Hoắc Tiêu không thèm đáp lại cô ta. Anh đã nhận được thư của Lăng Vãn, xem xong mới đến dự hẹn của Từ Hoài Dân.
Từ Huệ tát một cú khiến Lăng Vãn bị chấn động nào. Rồi lại chạy đến đây trốn chỗ từ Hoài Dân. Trong đầu anh hiện lên gương mặt bướng bỉnh không chịu khuất phục đó, cùng với sự uất ức trong từng con chữ. Bầu không khí bỗng chốc trở nên gượng gạo. Từ Hoài Dân vội đẩy Từ Huệ vào bếp. Tôi có việc đột xuất, hai người có gì thắc mắc cứ hỏi. Hoắc Đoàn, việc cử cố vấn là do anh đề xuất đúng không? Tại sao lại khiến trung đoàn chúng tôi bị quét sạch như vậy? Danh dự tập thể đối với anh thì có ý nghĩa gì chứ? Mạng sống của chiến sĩ quan trọng hơn danh dự. Quách Húc Dương, diễn tập không phải là thủ đoạn để các anh giành lấy danh dự, cũng chẳng phải công cụ để các anh đổi lấy tiền đồ. Trong mắt tôi, diễn tập chính là thực chiến, còn các anh đang ở trên chiến trường. Mỗi một quyết định, mỗi một mệnh lệnh đều ảnh hưởng đến mạng sống của đồng đội xung quanh và sự an nguy của nhân dân phía sau. Vài câu nói đanh thép khiến hai người họ hổ thẹn không thôi. Còn câu hỏi nào nữa không? Hoắc Đoàn, tôi chỉ định mời anh dùng bữa cơm, tiện thể thỉnh giáo một chút. Ăn cơm thì không cần đâu, muốn hỏi gì thì cứ liệt kê danh sách cho tôi. Sau đó hai người họ bắt đầu lầm lũi uống rượu giải sầu. Đợi khi họ say khướt, Từ Huệ liền dìu Quách Húc Dương vào phòng của anh ta, đặt lên trên giường. Anh trai thật vô dụng, ngay cả Hoắc Tiêu cũng không giữ lại được. Nếu có thể giữ được Hoắc Tiêu, em đã chẳng chọn Quách Húc Dương. Diễn tập thua rồi, tiền đồ chắc chắn sẽ bị hạn chế. Nhưng cô ta xoa xoa bụng mình. Không kịp nữa rồi, Quách Húc Dương là lựa chọn tốt nhất của cô ta hiện giờ. Từ Huệ liếc nhìn người anh trai đang nằm bệt dưới đất. Thôi kệ đi, đợi chị dâu về rồi tính. Cô ta quay người đi thẳng vào phòng chờ Giang Nhạc về. Thấy Từ Hoài Dân đang nằm dưới đất, Giang Nhạc vừa lo lắng vừa phát điên. Nếu cô ấy về muộn chút nữa, chồng cô ấy đã bị đống nôn mửa làm cho hẹo rồi. Từ Huệ, con danh này, anh trai say rượu không lo, lại dám trốn trong phòng vụng trộm với đàn ông, lao vào hai người bọn họ. Quách Húc Dương giật mình tỉnh táo lại, nhưng trời sập xuống rồi. Nhưng điều tồi tệ hơn là Hoắc Tiêu đã quay trở lại. Đi sau anh ta là các cán bộ kỷ luật, còn có cả một đám đông hỏng hớt. Giang Nhạc vội vàng đóng cửa lại. Vãi thật, Từ Huệ nhân lúc chị dâu vắng nhà mà vụng trộm. Cái gì cơ? Từ Huệ nhân lúc chị dâu không có ở đây mà vụng trộm với anh trai. Không phải, là vụng trộm với người ngoài. Vãi thật, Từ Huệ nhân lúc chị dâu chưa đi làm về, cùng với anh ruột làm chuyện xấu. Không phải như mọi người nghĩ đâu. Thật sự không phải như mọi người nghĩ đâu. Em thấy anh say rồi, nên mới tốt bụng dìu anh vào phòng nghỉ ngơi. Nhưng anh lại, miệng anh cứ gọi cần cần. Em biết anh nhận nhầm người, nhưng em chẳng còn mặt mũi nào để sống nữa. Xin lỗi, là lỗi của anh. Em yên tâm, anh sẽ cho em một lời giải thích thỏa đáng. Ha ha ha, tôi chỉ muốn quyến rũ ai đó thôi mà. Sao Hoắc Tiêu lại đến chứ? Lại còn có bao nhiêu hàng xóm nhìn thấy nữa. Anh định giải thích với tôi thế nào đây? Chúng ta sẽ bị cạo đầu bôi vôi, sẽ phải đi tù đấy. Dù anh đã kết hôn rồi, nhưng anh và vợ vẫn chưa có quan hệ xác thịt thực sự. Anh sẽ ly hôn với Trương Cần để cưới em. Cần, xin lỗi em, anh sai rồi, nhưng anh không còn cách nào khác. Anh chỉ là quá nhớ em. Anh say rượu nên mất kiểm soát, đã coi người khác thành em. Em yên tâm, anh sẽ khiến em không sao đâu. Anh uống say quá nên ngã đập đầu, làm đổ cái chậu rửa mặt thôi. Anh chỉ là vì muốn chăm sóc em thôi. Chúng ta chẳng có chuyện gì cả, không có gì hết. Anh còn có công nữa, dẫu không thể lấy công bù tội, nhưng anh tin cấp trên sẽ xem xét tình hình. Từ Huệ nước mắt giàn giụa gật đầu. Đây tự nhiên là lựa chọn tốt nhất rồi. Quách Húc Dương hít sâu một hơi, rồi lao đầu vào góc tủ thật mạnh. Phải công nhận rằng hắn ra tay với chính mình cũng ác thật. Đồng chí Từ Hoài Minh 6 phạm quy định uống rượu. Nay tổ chức đã nghiên cứu và quyết định cho xuất ngũ bắt buộc. Đồng chí Quách Húc Dương, anh và Từ Huệ có quan hệ nam nữ bất chính. Nhân chứng vật chứng đều đủ cả. Dù đồng chí Từ Huệ nhất quyết không hé môi, nhưng lời khai của quần chúng đã chứng minh anh và cô ta đã phạm tội lưu manh. Chính ủy Triệu, tôi uống quá chén rồi. Tôi bị ngã nên không biết chuyện gì đã xảy ra nữa. Tất cả mọi chuyện đều là hiểu lầm thôi. Nói xong, ánh mắt hắn hướng về phía Hoắc Tiêu đang đứng cạnh đó. Lúc này khi đối mặt với Hoắc Tiêu, trong lòng hắn chỉ còn lại sự sợ hãi. Tại sao Hoắc Tiêu lại làm vậy? Sao anh ta biết mình sẽ gặp chuyện chứ? Chẳng lẽ tất cả đều do anh ta thiết kế sao? Nhưng tại sao chứ? Chúng ta không oán không thù mà. Hoắc Tiêu đúng là cố ý thật. Thấy trên bàn nhà hắn có 2 chai rượu thuốc, Hoắc Tiêu liền gần giọng trách mắng. Hoắc Tiêu quay lại dẫn người tới, chỉ là để việc hai người bọn họ phải giải ngũ trở nên chắc như đinh đóng cột. Hoắc Tiêu từ đầu đến cuối đều dùng dương mưu.
nhưng cũng không thể nói là không có tư tâm. Tất nhiên nếu hai người họ luôn khắc ghi quân quy, thì anh cũng đã tốn công vô ích rồi. Ai dè bọn họ lại gây ra chuyện lớn như vậy. Cuối cùng Quách Húc Dương bị cách chức toàn bộ, bị khai trừ khỏi quân tịch, bị điều đi trồng cây ở vùng Tây Bắc cùng Từ Huệ. Kết quả này làm Hoắc Tiêu rất hài lòng. Trở về ký túc xá, Hoắc Tiêu liền lấy giấy viết thư cho Lăng Vãn. Nghĩ đến Lăng Vãn, trên gương mặt Hoắc Tiêu bất giác hiện lên một nụ cười mỉm. Hoắc Tiêu vừa rời đi, Lăng Vãn liền dùng hệ thống để gian lận. Thông báo được gửi đến ngay lập tức, thế nhưng Lăng Vãn không có thời gian để xem, vì đã đến ngày phải xuống nông thôn rồi. Nam Nam à, mẹ không nỡ xa con chút nào. Sao lại bị phân công đến tận vùng Bắc Đại Hoang chứ? Lúc đó mẹ đã bảo tìm người giúp chạy vọt để được ở gần đây rồi. Nhưng con cứ nhất quyết nói không cần. Biết thế mẹ đã chẳng nghe lời con. Nam Nam à, mấy món đồ mẹ nhờ dì Hoàng mua. Bên dì Hoàng vẫn chưa thấy tin tức gì. Con mang theo có bấy nhiêu đồ mà đi. Mẹ thấy xót xa quá. Nhưng con cứ yên tâm, chờ dì Hoàng giúp mẹ mua được mấy món hàng lỗi về, mẹ sẽ gửi ngay cho con. Chắc chắn không để con thiếu thốn đâu. Con đi ngàn dặm mẹ lo chăm bề. Lòng mẹ đau như cắt đây này. Nhưng thứ mẹ nhờ dì Hoàng mua, mẹ thật sự bằng lòng gửi hết cho con sao? Trong nhà không giữ lại món nào thật à? Đó là điều đương nhiên. Cái con bé này hỏi lạ chưa? Con không tin mẹ à? Đồ mẹ mua cho con, mẹ sẽ không giữ lại dù chỉ là một sợi chỉ. Hàng lỗi đâu có dễ mua đến thế. Cho dù Hoàng Quế Hương có giúp thật, tỷ chắc cũng chỉ mua được 1-2 món thôi. Đằng nào chẳng không mua được. Nói vậy cho ra vẻ thôi, được cả tiếng lẫn miếng mà. Khoan đã, để chuẩn bị cho mấy thứ này. Tối qua tôi về muộn quá nên không qua gõ cửa nhà bà được. Vốn dĩ tôi cũng không mua được nhiều đồ thế này đâu. Nhưng nghe nói con bé hướng Nam phải đi Bắc Đại Hoang. Tôi thầm nghĩ là một đứa con gái chân yếu tay mềm đi Bắc Đại Hoang thì sống sao nổi. Nên tôi đã tự quyết luôn. Hàng lỗi không mua được, nên tôi đã mượn phiếu của đồng nghiệp và lãnh đạo. Việc mượn phiếu này tôi chưa kịp hỏi qua ý mọi người. Nếu bác hai có trách mà không đưa phiếu cho tôi cũng không sao. Tôi hoàn toàn hiểu được. Hàng xóm láng giềng chắc cũng hiểu cho thôi. Mấy vị bác cả ở sân bên cạnh, hay các bác hai cũng đều sẽ hiểu cả thôi. Mặt cả nhà họ Hướng xanh mét hết cả lại. Làm phiền bà quá. Đồng chí Hoàng Quế Hương, yên tâm đi, phiếu nợ bà tôi sẽ trả đủ, được chưa? Đưa tiền cho tôi trước đã. Còn phiếu thì lúc nào đưa cũng được hết. Lăng Vãn lôi cuốn sổ nhỏ ra, đối chiếu từng món một với bà Hướng. Bà ta hận không thể tự vả mình 2 cái. Sao lúc đó mình lại sĩ diện mà đòi nhiều đồ thế chứ? Đến cả đèn pin cũng đòi hẳn 2 cái. Con nhỏ này, từ nhỏ đến lớn đều bị mình nắm thóp. Lần này sao mà không thế không biết. Hừ, Hướng Nam thế này chắc chắn là do bà Hoàng Quế Hương kia mớm lời rồi. Sau này tôi không để yên cho bà ta đâu. Bà Hướng tiếc đất ruột khi đưa tiền. Bà Hướng đảo mắt một vòng. Nam Nam à, nhiều đồ thế này còn khó mang đi lắm. Để mẹ gửi bưu điện cho. Khi con đến nơi thì đồ cũng tới thôi. Đỡ cho con phải mang vác vất vả. Gửi cái gì chẳng phải là do họ quyết định sao? Cứ vơ đại 2 cái bọc lớn. Ai mà biết được bên trong chứa cái gì. Bà Hướng ơi, để con gửi đồ cho Hướng Nam cho. Đơn vị con có giá ưu đãi cho nhân viên. Rẻ hơn nhiều so với việc mọi người tự đi gửi đấy. Đều là người trong cùng khu tập thể cả. Chút việc nhỏ này, mọi người không cần phải đưa trứng gà hay mấy nắm hành để cảm ơn con đâu. Sau này ai trong khu mình muốn gửi bưu phẩm, cứ tìm con nhé. Thôi, con đi làm đây. Sắp muộn rồi, chào nhị đại gia, chào bà Hướng con đi ạ. Đừng cảm ơn con nhé. Tôi cảm ơn cái tổ tông 18 đời nhà cô. Thống thống phấn khích run rẩy. Kevin và điểm tích lũy tới rồi đây. Thừa thắng xông lên. Tiếp tục cố gắng nào. Ký chủ, cô nhận được thư của Hoắc Tiêu này. Mau viết thư trả lời đi. Thì cũng phải để tôi đọc xong mới trả lời được chứ. Dục tốc bất đạt đâu anh Thanh. Hoắc Tiêu là cha ông à? Lúc nào cũng nhắc đến anh ta. Cô là mẹ tôi. Ui mẹ ơi, ha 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 ha. Đồng chí Lăng Vãn, cảm ơn chị đã giúp tôi rời khỏi khu tập thể. Hướng Nam cúi đầu chào Lăng Vãn một cách trịnh trọng. Cô ấy biết có một vài món trong danh sách vốn dĩ không phải do mẹ cô ấy nhờ mua. Nếu em tin tưởng thì cứ để chị gửi đồ đi cho. Nếu anh không yên tâm, tôi sẽ bảo anh Đông Thăng đưa anh ra ga tàu, giúp anh làm thủ tục ký gửi. Tôi đương nhiên là tin đồng chí Lăng Vãn rồi. Chỉ là tiền trên người tôi không còn nhiều. Không biết 5 tệ có đủ tiền bưu phí không?
Nhân viên nội bộ chúng tôi có cách cả thôi. Thời buổi này phí gửi đồ vẫn còn đắt lắm. Nhưng mình có thỏa thuận với hệ thống. Mỗi món chỉ thu tiền tượng trưng. Mình thu 5 tệ vẫn còn lãi dòng 45 tệ. Nhưng Hướng Nam đâu có biết. Cậu ta nghĩ phí gửi bưu điện ít nhất cũng phải 15 tệ. Hướng Nam cảm động rưng rưng. Đồng chí Lăng Vãn thật sự quá tốt bụng. Đợi sau khi tôi đến Bắc Đại Hoàng, sẽ tìm cách kiếm tiền đổi đồ. Tìm vài món đồ tốt cho đồng chí Lăng Vãn. Có sự so sánh, cậu ta mới nhận ra tình yêu của người thân dành cho mình giả tạo đến nhường nào. Sau khi Hướng Nam đi rồi, Lăng Vãn bảo đại đàn đẩy xe đến. Một khu rừng nhỏ đã chọn từ trước. Anh đàn anh ra ngoài canh chừng giúp em. Em gặp người ta để giao đồ đi. Giá bưu kiện này gửi bình thường không đi được. Sư phụ em sẽ lèn đến lấy đống đồ này đi, rồi trà trộn vào các bưu kiện bình thường để phát đi. Được rồi, cô cứ yên tâm. Tôi đảm bảo đến một con muỗi cũng không lọt qua được. Nhớ kỹ là anh Đông Thăng. Vâng thưa anh Đông Thăng đại đản. Thôi bỏ đi là em họ mà. Họ hàng xa thì đánh được, họ hàng gần thì không được đánh. Đại đản nhanh nhỏ chạy đi canh chừng. Lăng Vãn nhanh chóng thu hết đồ trên xe vào hệ thống. Đợi Hướng Nam đến Bắc Đại Hoang rồi hãy gửi. Thông thống thế này cũng không ổn. Nếu lần nào gửi bưu kiện cũng phải ra rừng nhỏ, mà không có đại đản canh chừng thì em tính sao? Rủi ro cao lắm đấy. Em nghĩ anh cũng không muốn mất đi một người làm thuê tốt như em đâu nhỉ? Có phải là trừ 150 điểm tích lũy không? Ký chủ chỉ cần dán nhãn của hệ thống lên bưu kiện, thì dù có vào kho bưu cục như bình thường, vẫn có thể thực hiện gửi qua hệ thống. Và cũng chẳng có ai nghi ngờ cả. Sau một thời gian ở chung với Lăng Vãn, hệ thống cũng đã nắm thóp được tính khí của cô. Lúc nãy nó vừa định hét giá trên trời, nhưng dưới ánh mắt lạnh lùng của Lăng Vãn, nó đành nuốt lời vào trong. Đành phải đổi từ 1.000 điểm xuống còn 50. Tất nhiên nó không nói cho Lăng Vãn biết. Chức năng này vốn dĩ đã có sẵn, lại còn miễn phí nữa chứ. Đúng là đồ keo. Lăng Vãn lần này khá dứt khoát. Cách này có độ an toàn cao, nên cô cam tâm tình nguyện chi điểm. Đến khi Lăng Vãn tới đơn vị thì đã muộn, nhưng chẳng ai chấm công cô đi trễ cả. Sếp Dương mặt mày hớn hở gọi cô vào văn phòng, tự tay rót trà cho cô. Đồng chí Lăng Vãn, canh thuốc tôi nhận được rồi, đã nhờ thợ điện lắp xong rồi nhé. Thật lòng cảm ơn mẹ cô, đồng chí Hoàng Quế Hương rất nhiều. Hôm nào sắp xếp thời gian đi. Tôi muốn mời cô và đồng chí Hoàng Quế Hương đi ăn cơm. Dạ được, về nhà con sẽ nói với mẹ ngay. Cô thường xuyên giúp các đồng chí trong trạm mang đồ. Đúng là khá tốn thời gian. Cô cứ yên tâm, chỗ tôi sẽ không tính cô đi muộn hay vắng mặt đâu. Công việc đưa thừa ấy mà, sớm hay muộn một chút cũng không sao. Trễ vài ngày cũng chả vấn đề gì. Lăng Vãn cười híp mắt cảm ơn. Thấy chưa, giữ quan hệ tốt với sếp thì đặc quyền chẳng phải sẽ tới sao? Lăng Vãn bước ra khỏi văn phòng của sếp Dương. Nhờ công của Lăng Vãn, tổ trưởng Lý, người cuối cùng cũng mua được món hàng lỗi, đang cười híp mắt gọi cô lại. Tiểu Lăng à, hay là uống miếng nước nghỉ ngơi chút rồi hãy đi. Được ạ, vậy thì nghỉ một lát. Quạt điện đều đã bán hết rồi, mà vẫn chưa nghe thấy tiếng cộng điểm vào tài khoản. Phải đôi co với hệ thống một trận mới được. Thông thống, sao điểm tích lũy bán quạt vẫn chưa đưa cho chị? Phục vụ kiểu gì vậy hả? Điểm tích lũy bán sản phẩm mới phải thông qua kênh bán hàng trực tuyến mới có nhé. Nghĩa là sao? Chỉ khi khách hàng liên kết tiêu dùng thì mới được tính điểm. Cô bán những thứ khác ra ngoài chỉ có thể kiếm được tiền thôi. Dù sao thì cũng kiếm được tiền mà. Lăng Vãn tự an ủi bản thân như vậy, nhưng mà động lực cũng tăng lên rồi. Cô phải nhanh chóng kiếm đủ điểm tích lũy. Ứng cử viên tiếp theo chính là Hướng Nam. Cô nàng Hướng Nam này cực kỳ có đầu óc kinh doanh. Lăng Vãn muốn kiếm điểm tích lũy, nên lại gửi cho Trương Quân một bản danh sách giá cả hàng hóa. Trên đó có thêm vài món đồ mới. Ai dè đúng lúc đó, cô nhận được 708 tệ Trương Quân gửi đến, cùng với một bản danh sách hàng hóa. Trương Quân tên này được đấy chứ. Gửi luôn toàn bộ tiền hàng. Về nhà là cô gửi ngay cái quạt kiếm lợi ít kia cho hắn. Nỗi bực dọc vì chưa kiếm được điểm tích lũy lúc nãy lập tức tan biến. Cô cùng tổ trưởng Lý ra ngoài đưa thư. Kết quả lúc đi ngang qua rạp chiếu phim, Lăng Vãn nhìn thấy đại đản. Đại đản đang đỏ mặt, xung xê trước một cô gái trẻ, nhưng cô gái đó không phải Tưởng Lạp Mai. Bà nội đã nói rồi, Tưởng Lạp Mai đang đợi anh đại đản. Anh đại đản, còn đánh đuổi mấy người đến nhà họ Tưởng cầu hôn nữa. Vãi trưởng, anh đại đản định làm cái gì thế? Anh ấy có biết mình đang làm gì không? Lăng Vãn hít sâu 2 hơi, tình cảm đúng là thứ kỳ diệu. Cô chỉ là một người em họ, chẳng dám xen vào chuyện tình cảm của anh họ đâu. Ai ngờ một lúc sau, Lăng Vãn đưa thư xong cùng tổ trưởng Trương đi đường tắt xuyên qua công viên, lại thấy cô gái kia và một thanh niên khác đang ngồi trên ghế dài dưới gốc cây nói cười vui vẻ. Sư phụ, con muốn đi vệ sinh một chút. Đi mau đi, ta đợi con ở phía trước.
Hợi Quyên, em phải chú ý khoảng cách với Hoàng Đông Thăng. Đừng để hắn lợi dụng em. Anh sẽ ghen đấy. Hắn ta làm gì có gan đó. Cứ cho là hắn dám đi nữa, em sẽ bắt nhà hắn đền tiền. Cơ mà cái tên Hoàng Đông Thăng này nói gì cũng nghe. Nhưng cứ hễ nhắc đến tiền là lại kêu không có. Nếu không phải thấy hắn giúp được việc cho chúng ta thì em còn chẳng thèm đoái hoài đến hắn. Hợi Quyên, vất vả cho em quá. Là anh vô dụng, không làm nổi việc đồng áng. Nếu không em cũng chẳng cần đi cùng một tên nhà quê chân lấm tay bùn. Nơi hẹn hò kín đáo này, Triệu Phong, anh đúng là thanh niên trí thức thực thụ. Chứ cái hạng chân lấm tay bùn như Hoàng Đại Đán thì làm sao mà so được với anh. Em phải nghĩ cách moi tiền từ chỗ hắn mới được. Như thế anh sẽ không phải lo tiền mua việc làm nữa. Hợi Quyên, em tốt với anh quá. Yên tâm đi, bố anh bảo công việc đó chắc như đinh đóng cột rồi. Chỉ cần tiền trao tay là công việc sẽ chuyển cho anh ngay. Đợi lúc anh được về thành phố, anh sẽ đi đăng ký kết hôn với em luôn. Như vậy em cũng có thể về thành phố rồi. Có điều bố anh nói còn thiếu tận 800 tệ nữa. Cái đồ đần như Hoàng Đại Đán chắc chắn không đào đâu ra. Thế nên đợi lúc về, em sẽ tìm cơ hội hẹn hắn ra cái kho bò hoang sau phòng bảo quản. Anh cứ canh đúng giờ mà tới nha. Nếu nhà hắn không chịu nôn tiền, em sẽ vu cho hắn tội giở trò bậy bạ. Cô ruột hắn là nhân viên bán hàng ở hợp tác xã đó. Em họ hắn là bưu tá. Chồng con là sĩ quan quân đội nữa. Có đám người thân xịn sò như thế, nhà bọn họ chắc chắn sẽ xoay được tiền thôi. Phải về báo cho bà ngoại ngay, kẻo chúng nó định tác động vật lý lên chân anh. Thế là Lăng Vãn muốn ta làm sớm. Buổi chiều đi đưa thư, năng suất đúng là đỉnh của chóp. Bánh xe đạp suýt chút nữa là bị Lăng Vãn đạp cho té cả lửa ra luôn. Về đến nhà, Vương Chiêu Đệ thấy vẫn chưa tới giờ tan làm, liền vội hỏi, Vãn Vãn, sao hôm nay con về sớm thế? Vãn Vãn, hôm nay sao tan làm sớm thế? Đưa thư xong rồi ạ. Sư phụ bảo con về trước. Bà ngoại, con nói bà nghe chuyện này. Bà hứa với con trước đi, đừng giận nhé. Vương Chiêu Đệ vừa nghe thấy thế, trong lòng bỗng thót một cái. Nghe Lăng Vãn nói xong, bà lão vậy mà không nổi giận, ngược lại còn có chút phấn chấn. Không biết cái cô nàng La Tuệ Quyên đó có tiền không? Cô ta không có tiền cũng không sao. Bà đi tìm một gã độc thân giàu có. Bà ngoại đỉnh quá đi. Bà ngoại bà định làm thế nào? Nếu bà ngoại đã muốn phản công tự vệ thì cô nhất định phải hỗ trợ rồi. Nói xong cô lấy máy ghi âm ra để nghe lén. Cô chỉ nghe thôi sao? Không đời nào. Lăng Vãn mở nội dung đã ghi âm cho bà lão nghe. Ôi chao, cục cưng của bà giỏi quá đi mất. Cái sự thông minh này giống y như bà. Món đồ hiếm lạ này hay thật đấy. Là Hoắc Tiêu tặng con à? Không phải, là Quách Húc Dương đền cho con đấy. Lăng Vãn đắc ý cùng bà lão chia sẻ một phần chiến tích của mình. Nhưng hắn còn muốn bậy con, định ghi âm để tố con tống tiền, mà không xem con là cháu ngoại ai, con gái ai. Bà lão tự hào lắm. Vương Chiêu Đệ bà đã có người kế nghiệp rồi. Bà ơi, đây còn là hàng của mấy tay Nhật lùn đấy. Mấy tay Nhật đó bà còn tiễn đi được thì đồ của chúng bà cũng dùng được tuốt. Bà ơi, con còn có máy ảnh nữa. Cháu dạy bà cách dùng đi. Chuyện này con đừng xen vào, thủ đoạn của bà hơi hắc ám. Đừng để bẩn mắt cục cưng của bà. Lăng Vãn thấy tiếc nuối. Cô thực sự rất muốn xem náo nhiệt, nhưng nghĩ lại công việc của mình, cô lại không thể theo bà về đại đội. Cái náo nhiệt này dù muốn xem cũng không xem được. Được rồi, con đi lấy máy ảnh dạy bà dùng. Đợi bà lão học xong, Lăng Vãn về phòng xem thư Hoắc Tiêu viết cho mình. Cái quái gì thế? Quách Húc Dương rốt cuộc vẫn dính lấy Từ Huệ. Ý chí của thế giới này mạnh đến mức ép buộc vậy luôn hả? Ép dữ vậy nhưng mà cả hai đều bị điều xuống sa mạc Đại Tây Bắc để trồng cây. Tốt lắm, Lăng Vãn không khỏi nghĩ đến việc Hoắc Tiêu từng hỏi mình. Anh ấy muốn Quách Húc Dương giải ngũ chuyển ngành. Kết quả là Quách Húc Dương giải ngũ thật. Bị khai trừ quân tịch và giải ngũ chuyển ngành là hai chuyện khác nhau. Việc này liệu có bàn tay của Hoắc Tiêu nhúng vào không nhỉ? Nhưng tại sao anh ấy lại làm vậy? Chắc là trùng hợp thôi. Lăng Vãn thở phào nhẹ nhõm. Giờ cô không còn sợ sức mạnh kéo cốt truyện về như cũ nữa. Rõ ràng sức mạnh của cốt truyện cũng có giới hạn. Lăng Vãn đã nắm chắc tình hình nên thấy an tâm hơn nhiều. Ngày hôm sau, bà ngoại dẫn cả nhà đi rầm rộ. Buổi sáng Lăng Vãn đã cày đủ điểm tích lũy, nâng cấp thành công lên cấp 2. Lăng Vãn không lập tức liên kết ngay, đợi hướng Nam đến nơi ổn định rồi tính. Bây giờ mỗi ngày đi làm có thể kiếm được khoảng 300 điểm. Đợi sau khi mình có thể làm việc độc lập, có thể giúp tổ trưởng Trương giao thêm một phần, thì sẽ có thêm điểm, tính là 400 đi. Trong điều kiện không có chi tiêu nào khác, tầm 10 ngày nữa là lên được cấp 3. Mọi người đừng có cày cuốc quá, tự đặt mục tiêu cho mình. Một ngày kiếm 300 điểm, chưa đầy 1 tháng là thăng cấp rồi. Hi hi, thật là tuyệt vời. Nhắc nhở thân thiện, hãy nhanh chóng nâng cấp lên cấp 3. Có thể dùng điểm tích lũy để mở khóa tính năng live stream. Ký chủ có thể chọn địa điểm live stream chỉ định. Nội dung live stream là địa điểm ký chủ đã chọn. Những việc đang diễn ra trong thời gian thực, số điểm bị trừ sẽ tính theo khoảng cách và thời lượng. Mở khóa tính năng live stream cần bao nhiêu điểm?
Đang định nói là 100.000, nhưng sợ ký chủ thấy nhiều quá rồi buông xuôi, nên cố nhịn. 10.000, tính năng live stream của ký chủ rất tốn năng lượng. Cái này không mặc cả được đâu. Chỉ cần ký chủ tích cực làm việc, 10.000 điểm chỉ là chuyện nhỏ thôi. Biết rồi, nôn nao quá. Người đã quen cày cuốc rồi. Đúng là không cưỡng lại được cám dỗ mà. Hệ thống chắc chắn vẫn còn chiêu sau. Việc mở tính năng live stream chỉ là khởi đầu thôi. Sau này chắc chắn sẽ có thêm mấy mục thu phí nữa. Không vội, phải bình tĩnh. Mình mới là bên nắm đằng chui mà. Chị Đại Lăng Vãn cứ thế mà làm theo kế hoạch. Còn phía Chương Cần thì như trời sập đến nơi. Cô đúng là cái đồ sao chổi. Húc Dương vì cô mà đắc tội với người ta. Phạm phải sai lầm, suy chút nữa là đăng xuất luôn rồi. Anh ấy bị điều đi vùng Tây Bắc, sợ liên lụy đến cô. Nên bảo tôi giúp cô làm thủ tục ly hôn đi. Chu Hiền Cúc hận không thể xé xác Chương Cần ra. Con trai bà còn dặn đi dặn lại, bảo bà tìm việc cho Chương Cần, tìm chỗ ở cho cô ta, còn đưa cho cô ta một khoản tiền. Vì anh ấy cảm thấy mình có lỗi với Chương Cần. Cô ta xứng sao? Với lại việc làm đâu phải mớ rau. Muốn là tìm được ngay chắc. Thế là Chu Hiền Cúc ném 100 tệ vào mặt Chương Cần. Cứ vậy, Chương Cần bị đuổi khỏi nhà họ Quách. Chương Cần biết đi đâu về đâu bây giờ. Suy nghĩ một hồi, cô ta đến bưu cuộc gọi điện cho đơn vị Quách Húc Dương, muốn hỏi xem Quách Húc Dương đã phạm lỗi gì. Nhưng bên đó không tiết lộ, chỉ đành hỏi địa chỉ nơi anh bị điều chuyển đến. Chương Cần ghi nhớ địa chỉ đó, đành mối mặt quay về khu tập thể. Chẳng phải là người thích trèo cao, đòi đoạn tuyệt quan hệ với gia đình để làm phượng hoàng sao? Có chuyện gì thế này? Không trèo cao được nữa à? Lại biến thành chim sẻ rồi sao? Bao Yến về nhà ngoại, muốn Trương Hồng Kỳ xuống nước đến đón mình. Nhưng Trương Hồng Kỳ coi như cô ta đã đăng xuất, chẳng thèm quan tâm. Ở nhà ngoại lâu ngày cũng bị người ta hắt hủi. Cuối cùng đành lủi thủi dắt con quay về. Xin lỗi Trương Hồng Kỳ, trong lòng đang bừng bừng lửa giận, và trong mà nói. Lại thích thể hiện rồi, hai anh em đã trở mặt với nhau. Bao Yến chẳng thèm nể mặt Trọng Hồng Mai. Chương Cần, mẹ chồng làm em ấm ức à? Em làm dâu nhà người ta, phải biết nhẫn nhịn chứ. Sau này đi theo quân đội là ổn thôi. Chương Cần cúi đầu khóc nức nở. Mẹ chồng đối với em rất tốt. Bà ấy chẳng bắt em làm việc gì cả. Nếu em mà nói mẹ chồng không tốt, chắc chắn sẽ bị mọi người mắng. Vậy thì con càng không được dở tính dở nết nữa. Chương Cần càng khóc dữ dội hơn. Chúng ta đã đoạn tuyệt quan hệ rồi, cô còn đến đây làm gì? Đã đoạn tuyệt rồi thì nhà đẻ không thể chống lưng cho cô được nữa. Nếu không nhà chồng cô lại chẳng biết sẽ điều tiếng gì về chúng tôi đâu. Anh cả nói đúng đấy. Lúc cô đòi đoạn tuyệt với nhà đẻ thì nên nghĩ đến việc sau khi lấy chồng mà chịu uất ức, sẽ chẳng còn ai chống lưng cho cô nữa đâu. Chương Cần, là chính cô muốn đoạn tuyệt mà. Húc Dương, anh ấy ly hôn với em rồi. Cái gì cơ? Cô thật sự không trèo cao được nên ngã xuống rồi à? Thật là nực cười. Ly hôn rồi. Chương Cần, rốt cuộc là có chuyện gì? Chương Cần chỉ khóc chứ không nói lời nào. Trong nhà đã chia tài sản xong xuôi rồi, giờ phòng trống trong nhà chỉ còn đúng 2 phòng. Một phòng là của bố và Di Hoàng, một phòng là của Lăng Vãn. Cả 2 phòng đó đều đang khóa cửa. Đại Hà và mọi người đều đã dọn ra ngoài rồi. Chúng tôi không dám tự ý quyết định thay họ đâu. Hay là cô cứ đi hỏi ý họ trước xem sao. Cô em chồng mà trèo cao thì dù có đoạn tuyệt, về nhà đẻ ở vài ngày thì họ còn nể mặt mà chịu đựng. Nhưng cô em chồng đã sa sút thế này thì miễn đi. Chương Cần chỉ biết cúi đầu xách hành lý, lếch thếch quay trở lại sân nhỏ. Lăng Vãn thấy Chương Cần thì chẳng có gì ngạc nhiên. Nhìn dáng vẻ khóc đến sưng cả mắt của Chương Cần, trong lòng Lăng Vãn cũng chẳng biết nên nói gì. Cô ta đúng là một đóa hoa tơ hồng, chẳng bao giờ có chủ kiến của riêng mình, lúc nào cũng phải bám víu vào người khác mới sống nổi. Nghe Chương Cần kể lể xong, Trương Học Minh im lặng. Hoàng Quế Hương chẳng thèm bận tâm chuyện của hai cha con họ. Dù sao thì Trương Học Minh cũng không dám để Chương Cần ở lại đây. Đi thôi, bố đưa con về khu tập thể để ổn định chỗ ở. Trên bàn đang bày sẵn cơm canh, có đủ cả thịt, rau và canh. Nhưng chẳng có ai thèm hỏi cô lấy một câu là đã ăn chưa, hay là có đói không. Trương Học Minh đưa cô quay trở lại khu tập thể. Mặc dù đã chia nhà rồi, nhưng căn nhà này là của tôi. Các anh hãy cho con bé một chỗ để ngủ. Chỉ nói là cho một chỗ để ngủ, chứ không bảo là dọn hẳn một phòng ra. Hai người anh trong lòng không cam lòng, nhưng vẫn không nói gì, để Trương Cần ngủ ở phòng khách. Cái nhà này không còn chỗ cho cô ta nữa rồi. Trên đời này chỉ có Húc Dương là tốt với mình nhất. Anh ấy là người tốt nhất thế gian, là người quan tâm đến mình nhất. Người tốt như vậy sao có thể đắc tội ai, hay phạm sai lầm được. Trương Cần quyết định ngày mai đi tìm Lăng Vãn hỏi cho rõ. Hỏi đi, đừng lôi thôi nữa. Nhanh lên, tôi sắp muộn làm rồi. Là chị làm đúng không? Mẹ chồng bảo em đã đắc tội người ta, hại anh Húc Dương phạm lỗi bị điều chuyển. Em nghĩ đi nghĩ lại, chỉ có thể là đắc tội chị thôi. Vì em không nhường anh Húc Dương cho chị, nên chị muốn hủy hoại anh ấy. Hủy hoại em? Lăng Vãn thật sự cạn lời. Thứ nhất, Quách Húc Dương bị điều chuyển là vì hắn và Từ Huệ, em gái của Từ Hoài Minh, quan hệ bất chính bị bắt của tang tại nhà Từ Hoài Minh. Nhân chứng có Từ Hoài Minh, em gái của Từ Hoài Minh, vợ của Từ Hoài Minh, và rồi cày cấu say rượu, lẻn vào chăn làm chuyện mờ ám với Từ Huệ. Việc của Quách Húc Dương cô cứ đến đơn vị mà hỏi, chắc chắn sẽ rõ thôi. Không thể nào, chắc chắn là chị lừa em. Tôi có lừa cô hay không?
Cô viết thư hỏi thẳng Quách Húc Dương là xong chứ gì. Hắn mà không chịu nói thật, thì cô cứ lấy tư cách là vợ, gọi điện cho lãnh đạo của hắn mà hỏi. Trương Cần này, Quách Húc Dương có người khác rồi đá cô. Mẹ chồng lại lừa gạt, đuổi cô ra khỏi nhà. Nếu tôi là cô, tôi sẽ về đòi bọn họ một công việc, đòi một căn nhà, đòi một khoản tiền và phiếu lương. Cái tính này của cô em là không làm được. Hay là thế này, tiền đòi được cô chia tôi một nửa. Tôi ra mặt giúp cô, thấy sao? Đàn ông mất rồi, cô từ gái tân thành một đời chồng. Trong tay cũng phải nắm cái gì đó chứ. Phụ nữ dù thế nào cũng phải dựa vào chính mình. Dựa vào đàn ông chỉ có nước đắng xuất sớm. Chị gạt em, chắc chắn là chị gạt em. Trương Cần bỏ chạy. Lăng Vãn tò mò đạp xe đi theo, phát hiện cô ta lao thẳng vào văn phòng thanh niên trí thức. Đợi cô ta ra ngoài, Lăng Vãn liền vào trong hỏi thăm đồng chí ở văn phòng thanh niên trí thức. Đó là một nữ đồng chí vừa mới ly hôn. Cũng thật là đáng thương. Cô ấy nộp đơn xin đi xuống nông thôn ở vùng Đại Tây Bắc. Nơi đó khổ cực lắm, nằm ở ven rìa sa mạc, cực kỳ thiếu nước. Đúng là tình sâu hơn vàng. Quanh đi quẩn lại, quỹ đạo của số phận vẫn lao nhanh về phía hướng đi đã định sẵn. Em là đã rẽ một vòng lớn rồi. Người nên ở bên nhau thì vẫn ở bên nhau, người phải đi xuống nông thôn thì vẫn cứ phải đi. Suy nghĩ một lát, Lăng Vãn lại đạp xe đuổi theo hướng của Trương Cần. Trương Cần mua một món dụng cụ mang theo phòng thân. Lăng Vãn mà lại quan tâm mình sao? Chắc là ảo giác rồi. Nếu cô đổi ý, muốn đòi tiền, đòi việc, đòi nhà từ nhà họ Quách, thì tìm tôi nhé, phí vất vả cứ việc thương lượng. Quả nhiên không thể mơ mộng gì ở Lăng Vãn được. Nhưng thật kỳ lạ, lúc cầm tiền trợ cấp đi mua sắm nhu yếu phẩm, việc đầu tiên cô ta làm là mua kéo và bút. Không vặt lông được Trương Cần. Lăng Vãn có chút thất vọng. Buổi sáng sau khi ăn xong và nghỉ ngơi, Lăng Vãn nghĩ xem nên tặng món quà gì cho Hoắc Tiêu. Dù sao người ta cũng vừa đưa cho mình tận 5.000 tệ mà. Muốn ngựa chạy thì phải cho ngựa ăn cỏ chứ. Hoắc Tiêu là người quá nhạy cảm và thông minh. Lăng Vãn không dám chọn đồ từ trong không gian tặng anh. Lăng Vãn đành phải nhắm đến cửa hàng bách hóa. Cuối cùng cô chọn một cây bút máy anh hùng. Đồng chí, lấy cây bút máy anh hùng này ra cho tôi xem với. Không mua nổi thì đừng xem, làm hỏng thì ai chịu trách nhiệm. Nhịn nào. Đồng chí Hoàng Quế Hương vẫn đang làm việc trong hệ thống này, không thể gây thêm kẻ thù cho mẹ được. Tôi mua, bao nhiêu tiền? 15 tệ cộng với 10 phiếu công nghiệp. Lăng Vãn lập tức lấy tiền và phiếu ra. Cô hào phóng như vậy, khiến nhân viên bán hàng đang hờ hững cũng phải giật mình. Cô gái, cây bút này cô mua để dùng hay là đem tặng? Tặng chồng tôi ạ. Tặng chồng mà chơi lớn dữ vậy. Bút máy chẳng phải dùng để viết chữ sao? Loại 1-2 đồng viết ra cũng là chữ mà. Chồng cô chắc là người có học thức nhỉ. Trong nụ cười của Lăng Vãn có thêm vài phần tự hào mà chính cô cũng không nhận ra. Anh ấy là tài xế lái máy bay. Lái máy bay mà gọi là tài xế à? Người ta gọi đó là phi công. Lăng Vãn tìm chỗ viết một tờ giấy nhỏ, nhét vào trong hộp bút máy, sau đó thông qua hệ thống gửi đồ cho Hoắc Tiêu. Ngày gửi được tính toán lùi lại sau vài ngày. Nguyên chủ là cao thủ thả thính, còn cô là cao thủ câu cá. Lăng Vãn sau khi làm xong việc, vui vẻ đi đón mẹ Hoàng Quế Hương tan làm. Mẹ, chủ nhật này mình về nhà ngoại được không? Con bảo anh đại đàn bắt ốc cho con. Con muốn ăn ốc xào lá tía tô. Ăn ốc chỉ là phụ thôi. Chủ yếu là cô muốn xem náo nhiệt. Hoàng Quế Hương không cần nghĩ ngợi liền đồng ý. Còn lúc này tại nhà bà cụ, cả nhà đang vây chặt Triệu Phong lại. Các người, sao các người lại có máy ảnh và đài radio? Lấy từ chỗ phe phản động nào thế? Dù hơi cũ một chút, nhưng dùng được là tốt rồi. Cái đồ lặt vặt này mà cũng đòi chen hàng à? 1 năm rồi, không biết mẹ tao từng xử lý bọn phản động thế nào sao? Cái hạng như mày mà cũng dám nhảy nhót trước mặt mẹ tao. Thịt mày đem nhúng lâu còn chê bở không bỏ dính răng. Con cả, chúng ta là người văn minh, không được đánh người. Đánh người ta hỏng ra, nhà nước lại tốn tiền chữa trị. Kẻ sắp bị tiễn đi mà còn chữa trị chẳng phải phí tiền sao? Và lại, mẹ đây là thân phận gì chứ? Nữ anh hùng diệt địch, Hồng Nương Tử được chính phủ cấp bằng hẳn hoi. Hắn mà xử lý tôi thì chắc chắn là gián điệp rồi. Thế thì phải giữ lại mạng mà thẩm vấn cho kỹ. Bà Vương, tôi sai rồi. Tôi chỉ là bị mỡ lợn làm mờ mắt thôi. Tôi không dám nữa đâu. Xin bà đại xá coi tôi như cái dám mà thả đi cho. Ôi trời, suýt thì quên mất gia đình của con súc sinh này rồi. Thành phần xấu như mày thì nên bị xử lý đi.
Ta phải báo công xã cấp cho cái giấy chứng nhận mới được. Rồi khua chiêng gõ trống suốt dọc đường, tuyên truyền chiến tích của mày về tận quê nhà, để xem nhà họ Triệu Hồng Diệu Phong này là hạng người gì. Con sai rồi, con thật sự biết lỗi rồi. Tất cả đều là ý của La Huệ Quyên. Con bị La Huệ Quyên lừa thôi. Thật đấy bà Vương, bà hãy tin con. Con đi tìm La Huệ Quyên ngay đây. Không để cô ta tính kế anh Đông Thăng nữa. Bắt cô ta phải xin lỗi anh Đông Thăng. Anh Đông Thăng chẳng phải thích cô ta sao? Con nhất định sẽ khuyên cô ta gả cho anh ấy. Này nhóc con, cậu thanh niên à, lời cầu xin của cậu không lọt tai chút nào. Lũ giặc nói còn nhiều hơn cả cậu đấy. Đám phản động còn biết học tao dùng bàng thỏi để lo lót. Nhưng tao là ai chứ? Đám phản động đó đâu chỉ muốn nhắm vào mỗi tao. Chúng còn đe dọa đến cả quốc gia. Giá mà nó cũng như cậu, chỉ nhắm vào mỗi gia đình tao, thì biết đâu tao cũng đã đồng ý rồi. Gợi ý này xem ra hơi bị lộ liễu quá rồi. Hiểu không, làm rầm rộ như thế này chẳng qua là muốn lấy tiền rồi đi thôi. Chạy trời không khỏi nắng đâu. Không có giấy giới thiệu, nó có chạy ra ngoài cũng không sống nổi. Tối nay cứ ngủ một giấc thật ngon đi. Sáng mai chúng ta lên huyện báo án. Bà lão vẫy tay. Ba người đàn ông nhanh chóng đi theo. Triệu Phong ngồi bệt xuống đất, sợ đến xanh cả mặt. Mụ già họ Tiền nói không sai, không có giấy giới thiệu, hắn sẽ không thể đi đâu được. Hắn vẫn còn thời gian, hắn vẫn còn một đêm để nghĩ cách thoát thân.